Cặp đôi này đang bị bố mẹ của mình bắt kết hôn với nhau. Nhưng họ đâu biết rằng hai người chỉ đang giả vờ hẹn hò thôi, làm sao mà dễ dàng kết hôn được. Không còn cách nào, Tae Kyung liền bịa ra là mình quên không mang con dấu cá nhân. Hai người mẹ đứng bên cạnh đang định thở dài, chuyện đã đến mức này rồi chẳng nhẽ lại phải về nhà lấy dấu hay sao. Tae Kyung chuẩn bị cười tươi thì anh nhân viên lại nói giờ đăng ký rất đơn giản nên không cần dấu. Trong lúc ngàn cân treo sợi lông chân, cô bất ngờ nghĩ ra một kế hoãn binh. Cô nhõng nhẽo tức giận nói rằng có phải anh cố tình làm thế để không phải cưới tôi không? Tae Kyung nhạy bén biết được mưu mô của Jeondu nên cũng hùa theo. Cả hai cãi nhau om lên, thành công đi ra khỏi cánh cửa của ủy ban xã trước sự ngỡ ngàng và bật ngửa của mọi người. Jeondu là một giảng viên trẻ đảm nhiệm môn tiếng Anh của một trung tâm danh giá. Với vẻ ngoài xinh đẹp cộng thêm năng lực đỉnh của Chop, cô đã thành công thu hút sự chú ý của các học sinh tại đây. Cũng chính vì thế mà Jeondu bị một đàn anh trong nghề dằn mặt sau khi tiết học kết thúc. Cứ tưởng rằng Jeondu vì non trẻ mà nhún nhường anh ta. Trái ngược lại với điều đó, Jeondu thẳng thừng chê bai là do giáo trình của anh ta sơ sài nên mới không thu hút được học sinh. Những lời này đã bị thầy hiệu trưởng đứng bên ngoài nghe thấy. Vẻ ngoài thì dọa nạt Jeondu nhưng khi vào phòng lại khen ngợi cô hết lời. Anh ta tin rằng cô sẽ sớm trở thành ngôi sao giảng viên mà thôi. Jeondu đột nhiên nhận được điện thoại của bạn trai Junha rủ mình đi ăn trưa tại nhà riêng. Bên này tại một phòng khám, một em bé đang khóc nấc lên, hình như nó đang khó chịu gì đó. Vừa hay bác sĩ sản phụ Tae Kyung bước vào, đứa bé liền nín khóc ngay. Tae Kyung thật sự rất ấm áp, ở bên cạnh anh ai cũng cảm thấy được chữa lành, kể cả là đứa bé sơ sinh cũng cảm nhận được. Khám xong cho đứa bé, Tae Kyung liền lên đồ đi gặp bạn gái xinh đẹp của mình. Chuyện tình của họ sẽ mãi đẹp nếu như cô bạn gái không đòi kết hôn. Tae Kyung là người theo chủ nghĩa độc thân nên anh không chấp nhận điều đó. Tae Kyung đeo chiếc nhẫn vào tay cô bạn gái rồi nói nếu em còn nhắc đến hai từ kết hôn một lần nữa chúng mình sẽ chia tay. Thấy bạn gái tức giận rời đi, Tae Kyung cũng không có ý định đuổi theo. Bên này Jeondu cầm chiếc thẻ khách sạn bước vào một căn phòng đầy cánh hoa hồng. Cô và bạn trai đã yêu nhau nhiều năm, cũng đến lúc Jeondu muốn được lên xe hoa. Nhìn toàn bộ căn phòng có thể thấy bạn trai cô cực kỳ đầu tư cho ngày hôm nay. Cô bước vào phòng ngủ nhìn thấy bộ nội y trên giường thì cảm thán sao bạn trai hôm nay lại xến như vậy chứ. Dưới sức ép của Jeondu, anh bạn trai cũng phải miễn cưỡng đeo nhẫn cho cô. Nhưng kỳ cục áo thì quá rộng còn nhẫn thì quá chật, có gì đó sai sai ở đây thì phải. Đúng lúc này có tiếng chuông cửa vang lên. Junha giật mình tưởng là nhân tình đến nên đã cản Jeondu lại không cho cô ra ngoài. Jeondu nhất quyết giật tay anh ra thì thấy người đứng ngoài là Lễ Tân mang bánh kem tới. Nhìn chiếc bánh kem, Jeondu mới biết bản thân đã bị phản bội rồi. Junha thấy bạn gái hét lớn nên đã kéo cô vào trong. Lúc này anh ta cũng không diễn thêm nữa mà nói thẳng: chẳng qua ban nãy là mình nhắn nhầm thôi, rõ ràng đã thu hồi rồi mà. Hơn nữa chẳng phải từ đầu hai người đã nói chỉ hẹn hò thử thôi sao? Thời hạn 1 năm cũng đã hết rồi, buông tay nhau là được rồi. Jeondu chán ngán gương mặt của một tên cặn bã. Cô đập thẳng chiếc bánh kem vào mặt anh cho bỏ tức. Xuống dưới tầng hầm, Jeondu nhìn vào chiếc xe hơi của bạn trai. Cô tức giận vì anh ta dám tháo ảnh của mình xuống. Nhưng ai mà ngờ rằng cô đã nhận nhầm chiếc xe của Tae Kyung thành xe của Junha. Jeondu lục túi lấy ra chiếc bút lông bắt đầu vẽ vời lên chiếc xe trắng tinh. Tae Kyung xong việc đi xuống thì vô cùng bất ngờ về diện mạo mới của chiếc xe. Nào là đồ cặn bã tên lừa đảo thích rú to. Trùng hợp thay lúc này bạn gái của Tae Kyung đi đến đọc được hết những dòng chữ này. Cô ta cứ tưởng Tae Kyung là vì chuyện này nên mới chia tay với mình, nên đã tức giận đánh cho anh một trận bầm dập rồi bỏ đi. Tae Kyung mang tâm trạng không mấy vui vẻ về nhà. Trên đường đi còn không may gặp đụng xe. Người gây chuyện ấy vậy mà lại là mẹ và em trai của cô. Đã mất tiền đền cho người ta rồi về nhà lại thấy ông cậu làm hỏng chiếc áo đắt nhất của mình. Vì tâm trạng không được ổn nên cô cũng không buồn đôi co với người nhà. Tae Kyung gọi điện cho ban quản lý tòa nhà tìm kiếm người đã phá xe của mình. Bên này mẹ của Sujin đến tận chùa tìm nhà Tae Kyung làm ẩm ĩ hết cả lên. Bà trách vì Tae Kyung mà con gái đã khóc đến mức phải nhập viện. Bà ta còn tố cáo cháu trai nhà này là một tên cha nam lăng nhăng yêu xong rồi bỏ. Tae Kyung đang đi làm thì bị gọi về nhà. Vì là con riêng của vợ nên anh bị cái gia đình này khinh rẻ. Không những anh không rụt rè một tí nào mà còn thể hiện cá tính riêng của mình. Chính anh cũng không biết người đã viết vào xe của mình là ai và động cơ mà cô ta làm như vậy là gì, nhưng một điều mọi người cần nhớ là anh không muốn kết hôn. Ở nhà này chỉ có cha dượng dù khác máu tanh lòng, nhưng vì vợ mình nên ông vẫn rất yêu thương Tae Kyung như con ruột của mình. Ông bảo vợ hãy thuyết phục con trai đi xem mắt. Mình sẽ tìm cho anh một người để sau này Tae Kyung có thể yên tâm làm việc. Bà nội nghe thấy thế thì chặn lại nói mình sẽ đảm đương việc này nên cả nhà cứ yên tâm. Hôm nay là ngày kỷ niệm 1 năm yêu nhau của Jeondu và bạn trai cũ. Miệng thì nói không nhớ nhưng trong lòng cô cảm thấy nhớ anh rất nhiều. Ngồi ở quán ăn xem lại từng chút kỷ niệm của hai người, Jeondu không kiềm được lấy lý do đến trả chiếc nhẫn để gặp lại người yêu cũ. Tae Kyung đang say giấc nồng thì bị tiếng chuông điện thoại đánh thức. Bà nội hẹn anh đến quán cà phê nói chuyện, nhưng khi đến nơi thì chỉ thấy Sejin, thư ký riêng của bà nội. Thì ra người mà bà anh muốn anh kết hôn là cô ấy. Chuyện chẳng có gì đáng nói nếu như Sejin ngày xưa không đá Tae Kyung chỉ vì anh nghèo. Sejin ra ngoài thì gặp Junha ở bãi đỗ xe. Miệng anh ta thì nói nhớ Jeondu nhưng môi anh ta lại hôn Sejin. Jeondu đứng phía sau nhìn thấy cảnh này thì không dám tin vào mắt mình. Cô đứng nhìn mãi đến khi chiếc xe khuất bóng mới thôi.
Tae Kyung nhận được tin người đã vẽ bậy lên xe mình đang ở bãi đỗ xe thì tìm đến. Ánh mắt Jeondu vẫn chỉ nhìn về một điểm. Anh vẫn cứ nghĩ là cô diễn mãi cho đến khi Jeondu ngất xỉu mới thôi. Tae Kyung đưa Jeondu vào viện. Cũng may cô chỉ bị kiệt sức và mất nước mà thôi. Nhưng còn có tin vui nào ngờ Jeondu đã mang thai, cô mang thai song sinh bây giờ đã được 6 tuần. Jeondu chợt thấy như sấm sét giữa trời quang. Nhiều người mơ ước có thai song sinh còn mình lại dễ dàng có được. Đương nhiên cô không muốn đứa bé này dù gì tên bạn trai đều cáng lăng nhăng như thế. Anh ta cũng không thể vì con mà trở thành người đàn ông tốt được. Jeondu lập tức đến khoa sản định bỏ đứa bé, tình cờ lại gặp Tae Kyung mà mình phá nhầm xe. Lúc này cô mới biết anh là bác sĩ khoa sản, chỉ có anh biết chuyện cô mang thai. Jeondu chỉ đành xin anh giúp mình bỏ đứa bé này. Nhưng Tae Kyung lại vô tình từ chối, anh vốn đã có ý kiến với cô. Cộng thêm mình là chuyên gia điều trị chứng khó sinh chứ không chịu trách nhiệm thực hiện bỏ đứa bé. Tae Kyung lấy luôn hóa đơn sửa chữa xe ra, miệng không ngừng oán trách đều tại Jeondu, nên mình mới bị người khác xem là dân chơi. Anh còn bảo Jeondu thanh toán rồi nhanh chóng cuốn gói. Cô vốn định tìm anh kể khổ, bây giờ lại ôm một bụng tức cho nên lập tức chuyển khoản rồi quay người bỏ đi. Tiếp theo cô tới quầy lễ tân hẹn viện trưởng giúp phẫu thuật bỏ đứa bé, thời gian hẹn là chiều ngày mai. Lúc này cô nhận được một cuộc gọi mới nhớ hôm nay còn tiếc phải lên lớp. Jeondu là giảng viên của trường đại học chuyên dạy kèm sinh viên. Vì năng lực xuất sắc cô còn được rất nhiều học viện muốn mời thỉnh giảng. Lần này học viện cạnh tranh muốn tuyển cô làm giảng viên cao cấp nhất, họ còn trả lương gấp đôi công ty cũ. Jeondu vô cùng kích động nhưng đột nhiên lúc này cô lại có phản ứng nôn nghén. Cô không kiểm soát được cơn buồn nôn khiến đối phương hơi lo sợ. Dù sao học viện cần nhân viên có năng lực xuất chúng chứ không phải bà nội trợ dẫn theo cả người nhà. Lần đầu tiên Jeondu có phản ứng nôn nghén, do vậy cô đã bỏ lỡ cơ hội nhảy việc lương cao. Điều này khiến cô càng quyết tâm muốn bỏ đứa nhỏ. Hôm nay là tiệc thọ 80 tuổi của Eun Ji-eum, cho dù Tae Kyung không muốn tới cũng không được lựa chọn. Bà Eun Ji-eum giả bộ tỏ ra yêu thích đứa cháu trai ở trước mặt mọi người. Còn Tae Kyung cực kỳ chán ghét, nghi ngờ bà ấy có ý đồ khác. Quả nhiên bà Eun Ji-eum tuyên bố ngay trước mặt mọi người. Hôm nay anh sẽ đính hôn cô dâu là thư ký xinh đẹp của bà ấy. Sejin xuất hiện trong bộ hanbok long trọng được chuẩn bị từ trước. Chuyện này chỉ có bà Eun Ji-eum và cô ta biết. Mọi người đều vô cùng ngạc nhiên, còn Tae Kyung thì cạn lời. Nhìn sợi dây chuyền đeo trên cổ của Sejin, anh chợt nhớ đến lúc học cấp 3. Hai người từng là một đôi ân ái nhưng tình đầu này đầy tham vọng. Yêu thích vinh hoa mà dùng bỏ mình lúc nghèo khó. Giờ biết được anh là cháu trai nhà tài phiệt lại muốn xin quay lại. Bây giờ cô ta còn bắt tay với bà Eun Ji-eum muốn thao túng mình. Tae Kyung tức tối lôi thẳng cô ta ra ngoài. Sau đó anh nói với Sejin rằng chuyện này không thể nào, bảo cô ta nên từ bỏ dã tâm này đi. Nhưng rõ ràng Sejin không muốn từ bỏ miếng thịt béo bở này. Cô ta còn nói cho dù lúc trước xảy ra chuyện gì hy vọng Tae Kyung có thể suy nghĩ kỹ càng lần nữa. Nhưng lúc này anh cảm thấy cô ta đúng là mặt dày vô sỉ. Nói xong Tae Kyung quay người bỏ đi. Sejin quấn lấy không buông, đòi gả qua đó bằng được. Vì cô ta có một người mẹ phá của những khoản nợ khủng đều do bà Eun Ji-eum trả hộ, cho nên cô ta phải nghe theo lệnh của hội trưởng. Tuy Tae Kyung không phải cháu ruột nhưng chỉ cần nịnh bợ bà Eun Ji-eum chắc chắn có thể vượt được rất nhiều lợi ích. Chỉ có bố Giang Ho không mong con gái kết hôn, vì nhân duyên bắt nguồn từ lòng tham chắc chắn sẽ không có kết quả tốt. Sejin bị tiền tài làm mờ mắt, không lo nhiều như thế, cô ta cố chấp muốn kết hôn với Tae Kyung, còn bảo ông Giang Ho chuẩn bị tinh thần làm bố vợ. Bên này đường đường là bác sĩ khoa sản nhưng không xử lý nổi một đứa bé mới sinh. Bé con không chịu bú cũng không chịu chơi, cứ gào khóc mãi. Tae Kyung thật sự đã hết cách, anh đành đưa bé ra ngoài dạo phố. Lúc anh đang dỗ thì đứa bé lại đi nặng khiến anh thoáng chốc thấy không ổn. Tae Kyung mau chóng đưa bé vào toilet nhưng toilet nam không có chỗ để con nít. Anh tỏ ra bực bội, Tae Kyung chỉ giúp bệnh nhân chăm sóc đứa bé một chút mà thôi. Anh muốn xông qua toilet nữ nhưng đối mặt với ánh mắt kỳ lạ của người phụ nữ anh lại không dám đi vào. Lúc này không ngờ anh lại đụng mặt Jeondu tại cửa. Tae Kyung định nhờ cô giúp nhưng lại bị từ chối ngay. Vì hôm qua tại văn phòng anh đã bị ghét bỏ một cách vô tình. Cô vừa đi chưa bao lâu thì nghe tiếng khóc của đứa nhỏ. Có thể do mang thai song sinh nên Jeondu vẫn là mềm lòng với trẻ con. Cô dịu dàng thay tã cho bé vì em trai chưa kết hôn đã sinh con. Cho nên Jeondu đã thay tã cho cháu mình rất nhiều lần. Chút chuyện nhỏ này không phải vấn đề to tát. Nhìn bé con dễ thương này quyết tâm bỏ đứa bé của cô bỗng lung lay. Cô thật sự nhẫn tâm bỏ hai đứa nhỏ trong bụng mình sao? Tae Kyung vô cùng cảm kích còn bảo cô đến bệnh viện bỏ đứa bé sẽ giảm giá cho. Jeondu còn chưa nghe xong thì đã nôn thốc nôn tháo. Hôm nay là lần đầu tiên cô nôn nghén, đúng là vừa hoảng sợ vừa khó chịu. Tae Kyung hơi đau lòng, anh còn nhắc cô những điều cần lưu ý trong quá trình phẫu thuật. Hơn nữa cần phải có người giám hộ đồng hành mới được. Tae Kyung thấy vẻ mặt lo lắng của Jeondu còn hy vọng. Nếu cô không muốn hối hận thì hãy nói chuyện tử tế với bạn trai cũ. Nếu bây giờ không nói sau này sẽ không còn cơ hội nữa. Lúc này có ông cụ thấy đứa nhỏ đáng yêu nên bước tới trêu chọc. Bà cụ lại nói đứa nhỏ giống bố mẹ thật. Hai người vội phủ nhận Jeondu không có tâm trạng đùa tiếp, đứng dậy rời đi. Ngay Tae Kyung về nhà mới cảm thấy bất đắc dĩ, gia tộc của mình rối như tơ vò. Bây giờ anh còn bị bà Eun Ji-eum ép kết hôn với Sejin mình như vậy mà còn dám đi khuyên người khác để từ chối cuộc hôn nhân do bà nội sắp xếp. Tae Kyung ngồi trong phòng khách đợi bà ấy ngủ. Bà Eun Ji-eum hết hồn hét toáng lên cho rằng sứ giả địa ngục đến tìm mình.
Tae Kyung dứt khoát từ chối cuộc hôn nhân lần này, hy vọng bà ấy có thể thu hồi mệnh lệnh. Anh nói thẳng có đăng xuất mình cũng sẽ không cầm một xu của cái nhà này. Anh chỉ mong bà Eun Jeong đừng hòng kiểm soát được mình. Nhưng bà ấy gần như không tin tưởng anh. Tae Kyung nổi cáu nói trắng ra muốn cắt đứt quan hệ với cái nhà này. Anh cũng không rảnh lo cho người mẹ đáng thương sống một mình trong này. Ông Siêu không chịu dừng tay, không ngờ bà ấy còn bảo Sejin cho dù phải dùng cách nào cũng phải nắm được trái tim của cháu trai mình. Nếu không bà ấy sẽ đòi lại tiền đã cho. Sejin đành phải nghe theo, nhưng cho dù cô ta có gọi thế nào cũng không gọi được cho Tae Kyung. Jeondu bên kia chần chừ một lúc thật sự đã gọi bạn trai cũ ra gặp cô. Muốn biết nếu hai người có con thì có cơ hội quay lại hay không. Nào ngờ Junha không chút do dự nói thẳng rằng muốn bỏ đứa nhỏ. Lần này Jeondu đã hoàn toàn lạnh lòng. Cô không do dự nữa, dứt khoát đến khoa sản bỏ đứa bé. Cô muốn bỏ đứa bé ngay lập tức. Tae Kyung thấy cô manh động, để xoa dịu tâm trạng của Jeondu nói rằng muốn xem thử đứa nhỏ trong bụng cô. Chưa biết chừng cô sẽ hối hận thì sao. Jeondu không muốn quay đầu, cô không muốn mềm lòng. Dù sao cô không muốn để đứa bé đi theo vết xe đổ của mình, sống trong gia đình đơn thân không có bố. Nhưng không ngờ lại không thấy đứa bé đâu, không thấy đứa nhỏ gì cơ. Người mẹ đơn thân mang thai song sinh định tới bệnh viện bỏ đứa bé lại. Được bác sĩ thông báo rằng một thai trong đó đã mất, bây giờ trong bụng cô chỉ có một em bé. Tae Kyung nói cho cô nghe đây là hội chứng song sinh biến mất, cũng chính là một trong hai thai ngừng phát triển. Nhưng Jeondu không suy nghĩ nhiều đến vậy, bây giờ cô chỉ muốn mau chóng bỏ đứa nhỏ. Bất chấp lời khuyên can của Tae Kyung, cô vội chạy ra ngoài. Jeondu vốn định bỏ đứa bé nhưng thật sự mất đi một đứa khiến cô lại cảm thấy sợ hãi. Mình đúng là không có tư cách tước đoạt quyền ra đời của con ư. Jeondu cực kỳ khó chịu nhưng vẫn phải tới học viện lên lớp. Cô thường xuyên xuất hiện phản ứng nôn nghén. Không ngờ ảnh siêu âm còn được dán lên bảng tin của trường. Jeondu hốt hoảng thì ra đây là do những đồng nghiệp vô lương tâm cố tình giở trò. Anh ta phát hiện cô có thai trước khi kết hôn bèn lấy đó làm cớ đe dọa cô rời khỏi trường. Làm vậy anh ta có thể thuận lợi thăng chức tăng lương. Jeondu vô cùng ấm ức, cô cảm thấy sự tồn tại của đứa nhỏ mang đến phiền phức quá lớn. Cô định uống rượu giải sầu, không ngờ lại gặp In Ok bỏ nhà ra đi. Mẹ chồng tương lai không có tiền mặt đành đưa tấm chi phiếu 100.000 cho ông chủ. Hai người vì chuyện này mà tranh chấp không ngừng. Bây giờ cả người của Jeondu kiệt sức, cảm thấy quá ổn nên cô thanh toán giúp mẹ chồng tương lai. Lần đầu tiên In Ok gặp mặt con dâu tương lai đã có ấn tượng tốt. Đúng lúc nhặt được ảnh siêu âm Jeondu đánh rơi. In Ok cố ý đưa tấm chi phiếu 500.000 cho ông chủ gọi một bàn ăn thịnh soạn. Bà chủ động mời Jeondu ăn cơm để cảm ơn khiến cô rất buồn bực. Thấy vali của đối phương cô lập tức hiểu bà ấy có điều khó nói. In Ok rất thích lải nhải còn oán trách mẹ chồng đuổi con trai ra khỏi nhà. Vì thế chính bà cũng tức giận nên mới bỏ nhà ra đi. Jeondu không có tâm trạng ngó ngàng đến định cầm ly rượu uống thì bị In Ok ngăn lại. Dù sao mang thai thì cũng không thể uống rượu. Jeondu không nghe khuyên can mà nốc hẳn một cốc. Nhưng cô không làm được chuyện gây hại cho đứa bé nên lập tức nôn ra. Nghe nói cô mang thai song sinh nhưng chỉ còn một đứa sống sót. In Ok cảm thấy vô cùng thương xót, cho dù là vậy bà vẫn khuyên cô đừng uống rượu. Jeondu cũng buồn bã nói ra chuyện mình vừa gặp phải, đe dọa buộc thôi việc. Cộng thêm cô vốn có hai đứa nhỏ, giờ chỉ còn một cô, khó chịu nói ra chi bằng không có thì hơn. In Ok thật vậy nhanh chóng khuyên nhủ bà và con dâu tương lai mới gặp mà như người quen. Không quen biết nhau là cách tốt nhất để trút nỗi ấm ức. In Ok hào hứng lấy ảnh lúc nhỏ của con trai ra khoe. Bà khó chịu khi con trai lớn lên không còn dính lấy mình nữa. Thấy tấm ảnh thuở bé của Tae Kyung, Jeondu lại dao động về việc bỏ đứa bé. In Ok không biết uống rượu, mới uống một ly đã không chịu nổi. Bà định ra ngoài hóng gió, kết quả suýt nữa ngất xỉu. Lúc này Tae Kyung đi tới, anh định tới cầm vali cho mẹ mình thì đụng trúng Jeondu. Anh mới phát hiện không ngờ In Ok uống rượu với cô. Tae Kyung không phân biệt đúng sai của trách Jeondu một trận. Cô ngạc nhiên không ngờ người phụ nữ này là mẹ của Tae Kyung. Anh còn chưa kịp hỏi kỹ lại phát hiện cô uống rượu. Do bệnh nghề nghiệp nên Tae Kyung lại phê bình cô một trận. Anh càng nói càng tức, thế nhưng biến thành vấn đề nhân phẩm. Anh nói Jeondu không nên uống rượu chung với người lạ. Cô giận đến mức giáng cho anh một cú nặng nề, sau đó thoải mái quay người bỏ đi. Cũng may có In Ok nên tâm trạng của Jeondu mới đỡ hơn một chút. Cô quyết định nhảy sang học việc khác, làm giảng viên tạm gác chuyện đứa nhỏ sang một bên. Nhưng khi cô mở diễn đàn bình luận ra thế nhưng phát hiện đồng nghiệp bất lương kia cố tình lan tin đồn cô chưa chồng đã chửa, khiến các sinh viên nhao nhao kháng nghị. Họ cho rằng giảng viên như vậy không có tư cách ở lại học viện. Jeondu sắp suy sụp, bây giờ học viện nào cũng không dám nhận cô. Jeondu run rẩy hỏi em trai Jongkook hay là mình thôi việc nghỉ ngơi một khoảng thời gian rồi tính. Cậu ấy lập tức bác bỏ, đây là ước mơ của chị, sao có thể từ bỏ. Thậm chí sinh hoạt phí của cả nhà đều do Jeondu phụ trách. Bà mẹ nội trợ Jongkook bất tài còn thêm đứa con gái 5 tuổi. Jeondu áp lực cực kỳ nhìn chỗ ngồi trên xe buýt dành cho thai phụ. Cô lại chần chừ nếu muốn tiếp tục làm giảng viên thì phải bỏ đứa trẻ. Nhưng nhớ lại lời In Ok nói vào đêm qua, cô lại muốn sinh nó ra. Nhưng bây giờ không phải là lúc để cô lựa chọn. Vì cấp trên không hề cho cô bất kỳ cơ hội giải thích hay xin lỗi nào. Ông ta lập tức bảo Jeondu cuốn gói. Lúc này không ngờ đồng nghiệp bất lương còn nói lời châm chọc, cho rằng Jeondu nên quỳ xuống mới phải. Điều này làm cô bực mình, chĩa mũi nhọn về hướng anh ta. Nếu không phải do anh ta giở trò, mọi chuyện đã có thể giải quyết trong âm thầm.
cũng có thể làm giảm tổn thất của học viện xuống mức thấp nhất. Chẳng lẽ chưa chồng đã chửa là có tội sao? Cô còn chỉ trích đồng nghiệp bất lương khua môi múa mép. Không phải do anh mang đến sao, lần này không phải mấy người sa thải tôi mà bà đây không muốn ở lại nữa. Jeondu quay đầu bỏ đi nhưng lại bị người nhà chặn ở ngoài cửa. Thì ra lúc nãy cháu gái đang chơi máy tính của Jeondu vô tình bị Jongkook phát hiện. Cô đang tra thông tin liên quan việc có thai khi chưa kết hôn. Sau khi biết được chị của mình thật sự mang thai, Jongkook là ông bố đơn thân lập tức bảo Jeondu bỏ đứa bé. Cậu ấy biết nỗi vất vả khi nuôi con một mình, cho rằng nếu đã chia tay thì đừng sinh ra. Chắc chắn không thể để mẹ biết chuyện này. Jongkook tổng hợp rất nhiều số điện thoại của khoa sản cần phải bỏ đứa bé ngay hôm nay. Trong lòng của Jeondu vô cùng rối rắm, cô cho rằng người nhà sẽ ủng hộ mình, nhưng cuối cùng vẫn không được. Cô bất chợt đi tới phòng thuyết trình trong khoa sản, không ngờ lại gặp tên bạn trai cũ cặn bã. Jeondu giật thót, nếu như Junha biết chắc chắn sẽ ép cô bỏ đứa bé. Ngay trong tình huống cấp bách, Tae Kyung xuất hiện kịp thời, mới giúp Jeondu trốn được một kiếp. Để cảm ơn, cô kéo anh đến sân trượt băng chơi, nhưng Tae Kyung không biết chơi, thậm chí anh cũng không dám mang giày trượt xuống lầu. Tae Kyung bao gồm cả tôi cũng không nghĩ ra tại sao phải đi chơi trượt băng. Jeondu cho rằng từ nhỏ đến lớn cô rất giỏi trượt băng cho nên không lo sẽ làm tổn thương đến đứa bé. Tae Kyung đành loạng choạng đi theo còn liên tục vấp ngã. Cô bất đắc dĩ đành cầm tay chỉ anh cách trượt. Tae Kyung không muốn học trong lúc nóng vội. Anh ôm lấy Jeondu, bầu không khí mờ ám chợt tăng lên, hai người đỏ mặt tía tai. Nhưng ngay sau đó họ đã che giấu cảm giác rung động. Tae Kyung cảm thấy xấu hổ, lúc này hai sinh viên lại lao thẳng về phía Jeondu. May anh kịp thời bảo vệ, nếu không có lẽ đã không giữ được đứa bé trong bụng. Tae Kyung té đầu đau đến mức kêu gào thảm thiết, anh còn tưởng rằng đã chảy tương cả nhưng không có. Jeondu không khỏi mỉa mai anh yếu đuối, hai người xóa tan hiềm khích lúc trước và trở thành bạn. Cô không muốn bỏ đứa bé, Jeondu chỉ có thể tìm Tae Kyung chút nỗi bực dọc. Anh không đưa ra bất kỳ lời đề nghị nào cho cô, chỉ hy vọng cô đừng làm chuyện khiến mình phải hối hận là được. Một khi đã quyết định thì dũng cảm tiến về phía trước. Jeondu được an ủi thật sự quyết định sinh đứa nhỏ ra. Thấy đối phương mặt mày dầu dĩ, cô tò mò về chuyện khiến anh phiền não. Tae Kyung không nói ra chuyện anh cắt đứt quan hệ để chống lại cuộc hôn nhân do bà nội mình sắp xếp. Nhưng mẹ anh lại vì chuyện này mà bỏ nhà ra đi, thậm chí bà còn dọn ra ngoài ở với mình. In-ok đã chịu đủ mẹ chồng gây khó dễ, lần đầu tiên phản đòn trước mặt người nhà. Bà không cho phép bà Eun tùy tiện sắp xếp hôn nhân của con trai, cho nên muốn ly hôn với chồng, hai mẹ con rời khỏi căn nhà đó. Bố Dượng vô cùng ngạc nhiên, còn bà Eun dẫn đến ngất đi. Tae Kyung rất khó chịu, anh không hy vọng mẹ vì mình mà ly hôn với bố Dượng. Nhưng In-ok rất thương con trai mình, Tae Kyung là người thân nhất trên đời này của bà ấy. Làm sao bà có thể vì bản thân mà hủy đi hạnh phúc và tiền đồ của con trai? Bà hy vọng Tae Kyung mãi mãi vui vẻ. In-ok chưa bao giờ cảm thấy việc chưa chồng đã đẻ ở tuổi 20 là lựa chọn sai lầm. Bà không cần tình yêu, chỉ cần con trai là được. Tae Kyung vừa thấy vui mừng vừa đau khổ, mình đã nhẫn nhịn nhiều năm như vậy là để mẹ dũng cảm theo đuổi hạnh phúc. Chan Sik uống say bí tỉ ấm ức chạy đến khóc lóc kể lể. Ông ấy thật sự rất yêu vợ mình, cũng muốn là người bố tốt của Tae Kyung. Nhưng ông ấy thật sự không giải quyết được bà Eun. Dù sao bà ấy cũng là người mẹ đã mang thai 10 tháng sinh mình ra. Chan Sik và In-ok yêu nhau như thế khiến Tae Kyung càng thêm buồn bã. Anh đến bệnh viện xin lỗi bà Eun, thậm chí còn quỳ xuống chỉ hy vọng bà ấy đừng vì chuyện này mà trút giận lên mẹ mình. Bà Eun vốn không thèm đếm xỉa đến anh. Bà ấy coi thường hai mẹ con họ, còn thề rằng sau khi xuất viện sẽ bảo con trai mình ly hôn. Tae Kyung hỏi bà ấy làm thế nào mới chịu dừng tay. Bà Eun chẳng hề khách sáo mà nói cho dù ra sao cũng phải làm theo ý của bà ấy là được. Giọng điệu không chấp nhận thương lượng khiến Tae Kyung hiểu rõ. Bây giờ anh chỉ có làm theo mệnh lệnh của bà Eun. Kết hôn với Sejin thì mới có thể giải quyết được vấn đề, vì mẹ mình anh đành chọn cách thỏa hiệp. Tae Kyung tuyệt vọng đi tìm Sejin sau khi kết hôn. Hai người chỉ là vợ chồng trên danh nghĩa, lời ước hẹn này còn hiệu quả không? Nếu có thể làm được vậy thì kết hôn đi. Sejin rất bất ngờ, cô ta nằm mơ cũng không ngờ mình thật sự đã chờ được cơ hội gả vào hào môn. Jeondu bên kia cũng chuẩn bị sẵn sàng trở thành mẹ đơn thân. Cô dốc hết can đảm về nhà ngả bài với mẹ của mình. Biết được cô muốn sinh đứa nhỏ, mẹ Bong Nim cực kỳ tức giận tát cô. Con gái mang thai bị tên bạn trai đều cáng dùng bỏ, nhưng lại quyết sinh đứa nhỏ trong bụng ra, Bong Nim suýt nữa tức điên lên. Đương nhiên bà ấy không cho phép con gái còn trẻ chưa kết hôn mà đã làm mẹ. Cho dù mẹ cô phản đối thế nào, Jeondu cũng vẫn muốn lén sinh ra. Cô có thể không cần chồng nhưng không thể bỏ đứa nhỏ. Cuối cùng Bong Nim không nuốt trôi cục tức này, vứt luôn vali của con gái ra ngoài. Khi làm mẹ rồi mới hiểu một mình nuôi con vất vả đến mức nào. Bà ấy bảo Jeondu chọn một trong hai đứa nhỏ hoặc là mẹ ruột. Trước khi cô bỏ đứa bé thì đừng hòng bước vào căn nhà này. Jeondu cứ thế trở thành người có nhà mà không về được, nhưng cô rất kiên định về việc sinh con. Không còn nơi nào để đi, Jeondu đành tá túc trong xe một đêm. Hôm sau Bong Nim càng nghĩ càng thấy giận, lập tức lật tung phòng của Jeondu lên. Nhất định phải tìm cho được cách liên lạc với Junha, dạy dỗ anh ta một trận ra trò mới được. Chẳng mấy chốc Jongkook phát hiện tấm ảnh và địa chỉ dưới gầm giường. Không ngờ đối phương lại ở khách sạn trong khu resort xa hoa, xem ra anh ta là người giàu có. Bong Nim lập tức ghi lại rồi xông thẳng đến khách sạn. DAE Sang không dám làm lớn chuyện nên nhanh chóng báo cho cháu gái biết.
Jeondu định qua đó nhưng xe đã bị kéo đi, cô đành nhờ Tae Kyung giúp đỡ. Dù sao đúng lúc anh cũng đang ở khách sạn này, nhưng đối phương còn chưa kịp xem tin nhắn mẹ cô đã phi đến tận cửa. Jeondu cũng hết cách, đúng lúc Tae Kyung đi ra ngoài, chất vấn Bong Nim và Jongkook tại sao lại la lối om sòm trước cửa phòng mình. Điều này làm cho bà ấy hiểu lầm anh chính là tên cặn bã kia nên muốn lý luận một phen. Thì Tae Kyung lập tức lấy chứng minh thư ra nói cho mẹ vợ tương lai biết mình là Tae Kyung. Biết được mình đã nhầm lẫn, Bong Nim đành thất bại mà bỏ đi. Cuối cùng nỗi thấp thỏm của Jeondu cũng lắng xuống. Cô định tới cảm ơn anh thì Tae Kyung đã ngất xỉu. Jeondu vội đưa anh vào phòng thì ra anh bị cảm, cô vừa cảm kích và thấy đau lòng nên ở bên cạnh chăm sóc anh cả đêm. Hôm sau thấy anh đã hạ sốt nhưng Jeondu mới yên tâm. Cô định để lại tờ giấy rồi rời đi, không ngờ Sejin lại đi vào. Hôm qua Tae Kyung vì In Ok không muốn ly hôn với Chan Sik nên chọn cách chấp nhận mệnh lệnh của bà Eun Ji thỏa hiệp kết hôn với Sejin. Bây giờ hai người là vợ chồng chưa cưới. Thấy tờ giấy nhỏ này, Sejin chợt cảnh giác, chẳng lẽ anh đã có người mình thích rồi ư? Việc gả vào hào môn còn tính không đây? Nghe trong toilet có người, Sejin định mở cửa thì Tae Kyung đã tỉnh. Cô ta lập tức nói dối rằng đêm qua mình đã vất vả chăm sóc anh cả đêm. Jeondu trốn trong toilet nghe được toàn bộ cuộc đối thoại. Cô hết hồn đành chờ hai người ra ngoài rồi mới lén rời đi. Cô không quan tâm ai giành công lao vất vả của mình, dù sao họ mới là một cặp. Nhưng sau khi Tae Kyung tỉnh lại thì chợt nhớ ra đêm qua, hình như người ngồi trước mặt là Jeondu. Anh cho rằng mình nằm mơ nhưng phát hiện cúc áo dưới gầm giường. Tae Kyung nghĩ là của Sejin, định mua áo khoác mới để báo đáp sự chăm sóc của cô ta. Thấy Jeondu đến cửa hàng thời trang để sửa cúc áo. Lúc này Tae Kyung mới phát hiện người chăm sóc mình cả đêm qua không phải là vợ chưa cưới mà là Jeondu. Cô cũng nói đầu đuôi vụ việc đêm qua cho anh nghe. Tae Kyung cạn lời, rõ ràng Sejin nói từng chăm sóc mình suốt cả đêm qua. Hóa ra cô ta vẫn là kẻ hay nói dối như trước đây. Chẳng lẽ lúc trước lừa mình nói rằng không cách nào sinh con được cũng là giả ư? Sở dĩ Tae Kyung đồng ý kết hôn cũng có một nửa nguyên nhân là vì Sejin từng nói cô ta không thể sinh con được. Cô ta vốn không biết lời nói dối đã bị phát hiện còn tạo quan hệ tốt với mẹ chồng tương lai. In Ok định phản đối cuộc hôn nhân này nhưng không ngăn được quyết định của con trai. Bà càng hy vọng Tae Kyung có thể kết hôn với người mình thích. In Ok nói thẳng với Sejin nếu con trai có người mình thương, bà chắc chắn sẽ thề chớt mà phản đối cuộc hôn nhân này. Sejin lập tức cảnh giác, nhớ đến tờ giấy đêm qua, cô ta càng tò mò rốt cuộc đối phương là ai. Sejin định rời khỏi đây thì bắt gặp Tae Kyung và Jeondu đang ăn cơm. Cô ta định qua xem thử bộ mặt thật của đối phương thì Hoa Gia lại gọi điện tới nói con gái sắp gả vào nhà giàu. Bà ấy nhận được chung cư do bà Eun Ji tặng còn chưa thấy thỏa mãn. Không ngờ Hoa Gia còn muốn bảo Sejin tìm bà Eun Ji đòi căn biệt thự to hơn. Sợ con gái gả vào đó chưa bao lâu thì bị dùng bỏ, điều này khiến cho Sejin tức giận. Mẹ cô ta cứ như thế rất có thể sẽ làm rối kế hoạch của mình. Cô ta bất lực nói sự thật với Hoa Gia mình nói dối không thể sinh con để lừa Tae Kyung kết hôn. Sau khi kết hôn thì nghĩ cách để sinh con, đến khi đó anh muốn che đậy ra sao thì cô ta cũng là vợ chính. Nào ngờ kế hoạch hoàn hảo này bị Jeondu ở phía sau nghe thấy. Cô vô cùng hoảng hốt, ngạc nhiên phát hiện không biết Tae Kyung đã đứng sau lưng mình từ khi nào. Trông dáng vẻ chắc là anh cũng đã nghe được. Rõ ràng hai người từng nói chỉ là vợ chồng trên danh nghĩa, nhưng không ngờ Sejin còn nghĩ ra cả chuyện nói dối mình bị hiếm muộn. Tae Kyung muốn bước tới nói lý, Jeondu sợ chuyện ầm ĩ lên thì không cách nào dàn xếp ổn thỏa. Cô vội kéo anh nhanh chóng rời khỏi đây. Bên này Bong Nim vì hạnh phúc sau này của con gái mà cố chấp đưa cô đến bệnh viện để bỏ đứa bé. Nhưng Jeondu có bay màu cũng không chịu. Cô còn đe dọa mẹ mình nếu bỏ đứa nhỏ đi vậy mình cũng sẽ đi theo con. Cô cầu xin mẹ đừng bắt mình đi bỏ đứa bé sống thì cô mới có thể sống. Cô nhờ mẹ cùng nuôi đứa nhỏ với mình. Bong Nim sắp tức điên lên, không ngờ Jeondu lại lấy tính mạng của mình ra đe dọa. Bà ấy biết mình không nói lại con gái thành đưa cô về nhà. Nửa đêm thấy Jeondu có hơi sốt, bà ấy càng đau lòng, còn bảo cô ngày mai đi chung với mình tới khoa sản. Jeondu lập tức bị dọa tỉnh giấc, cứ tưởng mẹ còn muốn bỏ đứa nhỏ. Nhưng bà mẹ chỉ lo lắng đứa bé trong bụng, dù sao cũng là thai song sinh, nhưng lại mất đi một đứa e rằng sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của cô. Jeondu vì mẹ mà thỏa hiệp định đi chung với bà ấy tới khoa sản. Bong Nim nhận được cuộc gọi của Jongkook. Thì ra anh ấy tìm được chỗ ẩn náu của tên bạn trai cặn bã kia. Không ngờ đối phương luôn chia sẻ đầu tư chứng khoán trên YouTube. Biết được công ty của Junha, Bong Nim gạt Jeondu vào bệnh viện trước, còn mình dẫn theo Jongkook lao qua chỗ Junha. Dù sao có con cũng là trách nhiệm của hai người, nhất định không thể để tên cặn bã kia ung dung tự tại. Junha còn cho rằng người phụ nữ trước mặt mình là khách hàng của công ty. Sau khi xác nhận thân phận của anh ta, Bong Nim không nói hai lời mà tát một cái. Junha vội xin người qua đường giúp báo cảnh sát, nhưng không ngờ đối phương lại là em trai của Jeondu. Jongkook đã muốn đập anh ta một trận từ lâu, đẩy thẳng anh ta vào đánh một trận. Hai mẹ con tấn công hai bên để trút giận. Junha còn không biết mình đã mắc lỗi gì. Lúc này Bong Nim mới ngả bài về chuyện anh ta làm con gái mình to bụng. Biết được Jeondu mang thai, phản ứng đầu tiên của anh ta là phủ nhận. Không ngờ anh ta còn hùng hồn nói rằng đó không phải là con của mình, còn thề với trời là có thể cược cả đời của mình. Rồi cược thêm cả người mẹ đã khuất, nói với Bong Nim rằng đứa nhỏ trong bụng của Jeondu chắc chắn không phải của mình.
Tên trai đều ăn nói hùng hồn khiến Bong Nim tưởng anh ta thật sự không phải bố của đứa bé. Nhưng thật ra Junha không dám chắc nịch như thế, ai cũng không thể nào bảo đảm 100% không có sơ suất. Nghe được Jeondu đang ở khoa sản, anh ta lập tức đến xác nhận có phải sự thật hay không. Lúc này Jeondu đang ở trong văn phòng của Tae Kyung. Cô hy vọng Tae Kyung làm bác sĩ điều trị cho con mình, muốn anh đỡ đẻ giúp cô. Dù sao cũng không ai hiểu trẻ con hơn anh. Tae Kyung vì muốn cảm ơn Jeondu nên vui vẻ đồng ý. Hôm qua hai mẹ con Sejin ôm hoài bão lớn mà thề thốt phải tóm chặt mối hôn nhân hảo môn này. Nhưng Tae Kyung không định để họ tọa nguyện, nói thẳng là mình muốn hủy hôn. Cho dù là chuyện chăm sóc cả đêm hay việc bị vô sinh anh đều biết cả rồi. Tae Kyung bảo Sejin đừng hòng mặc chiếc váy cưới đắt đỏ. Vì cho rằng có thể kiểm soát được mình, anh không muốn làm thằng ngốc tiêu xài phung phí. Người phá hoại quy tắc là bản thân cô, vậy thì phải tự chịu trách nhiệm. Kế hoạch gả vào nhà giàu tan tành bởi lời nói dối của mình. Sejin hoàn toàn nổi điên, cô ta đã đi đến bước này 2 tuần sau là sẽ kết hôn. Sao có thể dễ dàng từ bỏ cơ hội trở nên giàu có, dù sao cô ta cũng có bà Eun Ji chống lưng. Biết được Tae Kyung không kết hôn với cô vợ chưa cưới nói dối, Jeondu cũng rất yên tâm. Dù sao thì cuộc hôn nhân không có tình yêu sẽ không hạnh phúc. Hai người cổ vũ cho đối phương dũng cảm đối mặt khó khăn. Lúc này Junha xông thẳng vào anh ta, muốn biết có phải Jeondu mang thai con của mình hay không. Cô lập tức phủ nhận, nhưng Junha biết rõ lúc cô quen mình thì rất trung thủy, nên đứa bé chắc chắn là con của mình. Anh ta lập tức bảo Tae Kyung chuẩn bị phẫu thuật bỏ đứa bé. Điều này khiến cô rất khó chịu, đã nói không phải con của anh còn mặt mũi yêu cầu phá bỏ đứa nhỏ à? Lúc vụ việc trở nên bế tắc, đột nhiên Tae Kyung nói đứa bé là con của mình. Điều này làm Jeondu ngơ ngác. Cô nghĩ thầm, anh muốn cứu tôi cũng đâu cần liều như thế chứ. Ai ngờ câu nói này lại bị Bong Nim đi tới nghe được. Bà ấy không nói hai lời đẩy Junha ra rồi tóm cổ áo của Tae Kyung nện từng cú lên người anh. Hiện trường chợt trở nên hỗn loạn, bà ấy đập anh một trận tơi bời, còn bắt anh phải chịu trách nhiệm với con gái mình. Jeondu ngăn cản thì bị Bong Nim vô tình đẩy ra, không dễ gì mới thuyết phục được bà ấy đi khỏi đây. Nào ngờ Junha không đồng ý, lý lẽ hùng hồn bảo rằng cho dù anh ta phản bội trước cũng không cho phép cô cắm sừng mình. Anh ta nổi đoá, làm sao hai người nhanh như vậy đã có con rồi. Jeondu thấy Junha tức tối lựa toàn lời hay để nói. Cô nói mình yêu Tae Kyung ngay từ cái nhìn đầu tiên, đêm đó cô nóng lòng triền miên với anh. Thì ra cách trả thù tốt nhất đối với tên cặn bã là để anh ta cảm nhận được việc bị phản bội. Không dễ gì mới gạt được mọi người đi. Tae Kyung vô cùng bức xúc, anh vốn chỉ muốn làm anh hùng cứu mỹ nhân, nhưng không ngờ lại bị hiểu lầm là bố của đứa trẻ. Tae Kyung vội bảo Jeondu về nhà giải thích rõ ràng với Bong Nim, nhưng cô không dám nói ra, trong tình thế cấp bách cô nói dối là trúng chiêu bất ngờ. Lần đó chỉ là sơ suất mà thôi. Bong Nim lập tức bảo cả hai kết hôn, dù sao gia thế của Tae Kyung cũng tốt, con gái gả qua đó chắc chắn sẽ không bị thiệt thòi. Đương nhiên Jeondu không chịu, cô còn chưa ngồi xuống, Junha đã gọi điện tới, anh ta càng nghĩ càng không cam lòng. Anh ta uống say bí tỉ rồi chất vấn Jeondu đã phản bội mình khi nào. Tính toán thời gian là trong giai đoạn hẹn hò, nói không chừng đứa bé là của anh ta mới đúng. Jeondu chẳng thèm đếm xỉa tới anh ta, đúng lúc tranh thủ cơ hội báo thù anh ta. Junha không cam tâm, hôm sau lại chạy đến tìm Tae Kyung tính sổ. Tuy mình phản bội trước nhưng chắc chắn không cho phép Jeondu mang thai con của người khác. Mới sáng sớm Tae Kyung gặp anh ta thì đã thấy khó chịu. Hai người ẩu đả một trận không ai chịu buông tay, cảnh sát đến họ mới dừng lại. Hai người đều không chịu hòa giải, cứ muốn kiện đối phương cố tình làm bị thương mình. Thấy Jeondu chạy đến, Junha định tố cáo là do anh ra tay trước. Kết quả trong mắt cô chỉ có Tae Kyung. Lần đầu tiên anh ta cảm thấy ghen tuông, cảm giác bạn gái bị cướp mất khiến Junha không cam lòng. Anh ta muốn chính cô nói ra rốt cuộc bố của đứa trẻ là ai. Cô không thèm ngó ngàng đến anh ta, nhưng Junha cứ truy đuổi đến cùng. Cô tức tối nói đứa nhỏ là của anh có bằng lòng chịu trách nhiệm không? Junha bực bội đồng ý, nhưng Jeondu hỏi anh ta tại sao hôm qua còn nói muốn bỏ đứa nhỏ, còn vạch trần anh ta giận dỗi trước mặt đám đông. Bây giờ anh ta bực bội chẳng qua do thấy mình và người đàn ông khác bên nhau nên cảm thấy mất mặt mà thôi. Junha không còn gì để nói, hy vọng Jeondu nuôi dạy đứa nhỏ tử tế, nhưng sau này đừng tác động sau lưng nữa. Bộ mặt xấu xí của Junha bị vạch trần. Jeondu tát anh ta trước đám đông, lần này cô đã hoàn toàn lạnh lòng. Cô thề rằng đến trước cũng sẽ không nói cho anh ta biết chân tướng về bố của đứa nhỏ. Tên Tae Kyung vừa về đến nhà thì bị bà Eun Ji gọi qua. Thì ra Sejin lại đang giở trò gì đó, cô ta không cam lòng để Tae Kyung hủy hôn. Không ngờ lại lấy ra tờ giấy ngày trước Jeondu để lại khách sạn lúc chăm sóc anh. Cô ta ấm ức khóc lóc kể rằng anh qua đêm với phụ nữ. Nói xong lại giả vờ thảo mai bảo rằng đều là lỗi của mình không thể duy trì cảm giác tươi mới cho anh. Sejin độc ác tố cáo trước, cố tình nói Tae Kyung hủy hôn là vì vậy. Anh vô cùng tức giận, bây giờ càng không có cách nào đề nghị hủy hôn. Thật ra anh không hiểu tại sao cô ta cứ nhất quyết đòi gả cho mình. Sejin đi thẳng vào vấn đề, không hề giấu giếm, đây là cơ hội trở thành nhà giàu hiếm có trong đời cô ta. Làm sao cô ta có thể bỏ qua, đành phải nắm bắt thật chặt. Cô ta nói với Tae Kyung cho dù anh hẹn hò với ai cô ta cũng không quan tâm, chỉ cần đừng hủy cuộc hôn nhân của họ. Nghe Sejin nói xong anh tỏ ra ngỡ ngàng, sao một người phụ nữ lại có thể vô sỉ đến vậy. Anh định hỏi mẹ giúp xem nên làm thế nào, nhưng nếu không kết hôn theo lệnh của bà Eun Ji, bà ấy chắc chắn sẽ lại chút giận qua In Ok lại bắt bà phải ly hôn với Chan Sik.
Anh không cách nào nói ra nỗi bực dọc, không ngờ lại xông thẳng qua tìm Jeondu. Anh muốn làm bố của đứa nhỏ, hy vọng cô kết hôn với mình. Lần này đổi lại là Jeondu ngạc nhiên. Tae Kyung đưa ra lý do khiến tôi bị thuyết phục để tôi làm bố của đứa trẻ, cô cũng tiện ăn nói với người nhà. Còn tôi bây giờ cần gấp một người phá hoại hôn ước kia, tránh xa người phụ nữ xấu xa vô liêm sỉ kia. Nào ngờ Jeondu không hề cảm động chút nào, cô chỉ cảm thấy hoang đường, lập tức từ chối ngay. Cô không muốn đứa bé bị lợi dụng như một con bài để mặc cả. Tae Kyung cầu hôn thất bại, anh đành trở về nhà tiếp tục kết hôn với ả trà xanh kia. Nhưng Bong Nim thật sự không cách nào ngoảnh mặt làm ngơ. Bà ấy không muốn con gái chưa chồng đã đẻ. Để Jeondu và Tae Kyung kết hôn, Bong Nim quyết định tìm người nhà của anh để bàn bạc. Bên Tae Kyung đã thỏa hiệp, anh bị ép phải tiếp nhận hôn sự với Sejin. Hôm nay là ngày hai bên chính thức gặp mặt, đám cưới được định tháng sau, hội trường kết hôn cũng đã đặt xong. Chính vào lúc này Bong Nim tốn một chút công sức, cuối cùng cũng tìm được nhà của Tae Kyung, lòng nóng như lửa đốt. Bà ấy đánh liều nhấn chuông cửa, điều này thu hút người trong nhà nhìn qua. Tae Kyung thấy mẹ của Jeondu, mặt mày trở nên hốt hoảng. Anh vội ra cửa chặn mẹ vợ tương lai xông vào đây. Còn nói năng hùng hồn ngoài cửa, Bong Nim muốn nói chuyện tử tế với thông gia đã dùng bỏ con gái mình. Tae Kyung sắp không ngăn cản được nên đành nói. Hôm qua đã cầu hôn với Jeondu nhưng bị cô từ chối. Lúc này bà ấy mới bình tĩnh lại, thì ra vấn đề nằm ở bên gia đình mình. Jeondu biết được Bong Nim đến tìm Tae Kyung nói lý nên cô cũng nhanh chóng lái xe qua đây. Nhưng đến nơi chẳng thấy bóng dáng Tae Kyung đâu nữa. Không ngờ Tae Kyung đang ở đây và ngẫu nhiên trở thành khách. Để Jeondu gả cho mình, Tae Kyung mặt dày lấy lòng mẹ vợ tương lai. Anh còn ấm ức khóc lóc kể lể Jeondu không chịu chấp nhận lời cầu hôn của mình. Nào ngờ Bong Nim đã ngắm trúng chàng rể này từ lâu. Cho dù cô không muốn kết hôn, mẹ cô cũng đã nhìn nhận chàng rể này thiên vị người ngoài cũng quá rõ ràng. Jeondu quả thật bị sốc, không ngờ Bong Nim khó thuyết phục, cũng sắp bị Tae Kyung đánh gục. Biết được con rể tương lai là gia tộc tài phiệt, tập đoàn thuộc top 30 toàn quốc. Chính anh còn đang kinh doanh bệnh viện tư nhân. Bong Nim cười toe toét không khép được mồm, con gái gả vào nhà giàu chính là kiếm được bộ tiền. Jongkook tỏ ra ngưỡng mộ, có thể vào công ty đó là ước mơ của anh ấy để làm màu. Jongkook lập tức rót rượu cho Tae Kyung, anh rất biết nịnh bợ, uống một hơi sạch ly rượu soju. Sau khi say thì nói thật rằng anh rất thích người nhà bên này. Điều này khiến mẹ của Jeondu càng hài lòng về anh, trái gọi con rể phải gọi con rể. Còn đưa anh tới phòng con gái nghỉ ngơi. Jeondu quá bất lực định chen chúc với anh đêm nay nhưng nửa đêm không thấy anh đâu. Tae Kyung đang chơi với cháu gái mình, có thể nhìn ra anh thật sự rất thích nhà mình. Cô chợt thấy đau lòng, dễ thấy dù người sinh ra trong gia tộc tài phiệt cũng không hạnh phúc bao nhiêu. Tae Kyung vẫn không bỏ cuộc, anh không quan tâm Jeondu mang thai con của bạn trai cũ, chỉ hy vọng cô có thể kết hôn với mình. Tae Kyung thật sự không muốn sống cả đời với ả trà xanh mưu mô đáng sợ kia. Anh bảo Jeondu nghiêm túc cân nhắc chuyện này, đôi bên cùng có lợi, chẳng có gì không tốt. Nhưng cô cảm thấy anh giống như tên điên đối mặt với lời khẩn cầu của Tae Kyung. Jeondu không muốn đếm xỉa đến anh nữa, hai người cãi nhau làm kinh động đến Bong Nim. Đương nhiên bà ấy vẫn đứng về phía con rể tương lai, cả hai nhất định phải kết hôn. Jeondu cũng hết cách, cô đành nói ra Tae Kyung còn liên hôn gia tộc, tuần sau sắp cử hành đám cưới. Bong Nim chợt cảm thấy như sét đánh giữa trời quang, Jongkook tống cổ anh ra ngoài ngay, cho rằng anh đang đùa giỡn tình cảm của người nhà. Tae Kyung rất bất đắc dĩ, lúc này Sejin gửi tin nhắn đến ngày mai phải chụp ảnh cưới, nhất định không được vắng mặt. Anh tuyệt vọng, chẳng lẽ mình thật sự phải sống cả đời với người phụ nữ đáng sợ này ư? Jeondu thề có bay màu cũng muốn làm mẹ khi chưa kết hôn. Bong Nim cũng không chịu thỏa hiệp, nếu không kết hôn thì cắt đứt quan hệ mẹ con. Jeondu không biết phải làm sao. Không ngờ hôm sau cô còn nhận được món quà lớn do In-ok gửi đến. Để cảm ơn lần trước cô đã uống rượu với mình, In-ok cố ý mời Jeondu đến nhà ăn một bữa thịnh soạn. Chính tay bà ấy nấu những món trong nhà Jeondu đang thai nghén không có khẩu vị. Cô cảm thấy ngạc nhiên khi món ăn rất vừa miệng, thấy cô muốn làm mẹ đơn thân giống mình ngày xưa. In-ok rất thích cô. Đúng lúc Tae Kyung và Sejin chụp ảnh cưới xong trở về, thấy Jeondu ở đây, anh có hơi tức giận nhưng không nói thẳng hai người có quen biết nhau. Sejin thấy Jeondu ngay từ ánh mắt đầu tiên đã tỏ ra cảnh giác, cứ cảm thấy cô không phải dạng hiền lành. Cô ta còn cố ý đưa thiệp cưới, hy vọng ngày mai cô có thể tới tham dự hôn lễ. Nhớ lại Tae Kyung gấp rút muốn kết hôn với mình, cô có vẻ không đành lòng, cảm giác chỉ có mình mới có thể cứu được anh, nhưng chính mình còn khó chu toàn, làm gì có thời gian lo cho người khác. Vừa về đến nhà, Bong Nim đã vội vàng muốn tới nhà của Tae Kyung. Bà ấy không thể để anh kết hôn như ý nguyện vào ngày mai. Jeondu cũng hết cách đành nói ra sự thật. Tae Kyung không phải bố của con mình. Bong Nim lại cảm giác như sét đánh giữa trời quang. Bà ấy giận đến mức cả đêm không ngủ, hôm sau lập tức bỏ nhà đi. Bong Nim để lại một tờ giấy cho rằng con gái vì không muốn phá hoại mối liên hôn gia tộc nên mới nói dối. Nay Jeondu không kết hôn, vậy mình chớt đi cho xong. Cô nhanh chóng chạy ra ngoài tìm. Hôm nay đám cưới của Tae Kyung diễn ra như dự kiến. Sejin hài lòng sâu ân ái trước mặt đám đông, thể là ai cũng không cách nào ngăn được mình gả vào nhà giàu. Tae Kyung không thiết sống nữa, hy vọng có người đến phá đám cưới này. Anh tưởng mẹ của Jeondu sẽ đến ngăn cản, không ngờ bạn trai cũ Jeondu lại xông qua. Vài phút trước anh ta biết đối tượng mà Sejin muốn lấy và dùng bỏ mình chính là Tae Kyung. Anh ta lập tức thẹn quá hóa giận. Sejin là bạn gái cũ của anh ta cũng không cho phép hai cô bạn gái đều bị Tae Kyung cướp đi. Nhưng không có thiệp mời nên anh ta không thể vào được.
Trùng hợp gặp được ông Jang Ho Jun Ha vội đòi thiệp mời của ông ấy, nói rằng Tae Kyung đã có con rồi, con gái của ông ấy không biết gì cả. Ông Jang Ho không biết anh ta là ai, Jun Ha sốt ruột muốn vào trong phá đám cưới này, một tay giật lấy tấm thiệp mời từ tay bố Sejin. Ông ấy không chịu, hai người giằng co khiến ông Jang Ho đập trúng đầu rồi ngất lịm. Jun Ha bị dọa sợ cho rằng mình đã hại người trong tình huống khẩn cấp. Anh ta bỏ chạy, cũng may ông Jang Ho kịp thời được họ hàng phát hiện và đưa vào bệnh viện. Biết được bố mình hôn mê bất tỉnh, phản ứng đầu tiên của Sejin không phải lo cho ông ấy, mà là sợ kế hoạch gả vào nhà giàu của mình bị phá hỏng. Để hôn lễ tiến hành như dự định, cô ta bỏ lại bố rồi một mình đi vào lễ đường. Bà con nhao nhao bàn tán không phải ông bố nên đưa con gái xuất giá mới đúng sao. Cô ta nhẫn nhịn khi bị cười chê vẫn muốn hoàn thành hôn lễ. Tae Kyung cũng cạn lời, xem ra thật sự không có ai ngăn cản cô ta gả vào nhà giàu. Ai cho hai người tùy tiện kết hôn chứ? Jeondu xuất hiện khiến các quan khách lại bàn tán xôn xao lần nữa. Sau đó tin tức thú vị hơn đã được tiết lộ. Jeondu vác cái bụng to tướng bắt Tae Kyung chịu trách nhiệm với đứa bé. Anh không hiểu, đầu cua tai nhao, ngay cả gia đình anh cũng đứng ngồi không yên. Jeondu vác cái bụng to đến quầy hội trưởng hôn lễ để tìm bố giàu có cho con của mình, không ngờ cô hét lên nói là mang thai cốt nhục của Tae Kyung có giá trị hàng trăm tỷ. Cô nhất định không cho phép anh kết hôn với người phụ nữ khác. Điều này làm mọi người đều ngỡ ngàng, cô dâu chú rể cũng trợn mắt há mồm. Jeondu bất chấp những ánh mắt khác thường của đám đông dẫn Tae Kyung đào hôn ngay. Sejin còn muốn ngăn cản anh cũng không quay đầu mà bỏ chạy theo Jeondu. Tae Kyung thà làm bố cũng không chịu kết hôn với Sejin. Thì ra sở dĩ Jeondu làm vậy là vì Bong Nim nghĩ rằng đứa nhỏ là con của anh, thậm chí lấy cái chất buộc cô phải kết hôn. Để xoa dịu mẹ của mình, Jeondu đành nói là Tae Kyung đã từ chối vụ liên hôn gia tộc. Anh đứng bên cạnh cũng vội hùa theo nói là mình sẽ chịu trách nhiệm với cô và con. Còn nói bố mẹ của mình đã hiểu và chấp nhận chuyện này, đang sắp xếp việc đính hôn. Nghe nói con gái có thể kết hôn, Bong Nim chợt tỏ ra vui mừng, bà ấy cười ha ha đòi về nhà. Tuy nhiên gia đình của Tae Kyung đã loạn cào cào từ lâu. Anh đào hôn khiến người trong nhà vô cùng tức giận. Bà Eun Jeong lập tức cử người điều tra cháu dâu rốt cuộc chuyện này là sao. In Ok đành tự mình đến nhà thăm hỏi để không bị lộ tẩy trước mặt Bong Nim. Tae Kyung vội đưa mẹ của mình đi. In Ok không phản đối con trai có người mình thích, nhưng bà ấy tò mò rốt cuộc Jeondu mang thai con của con trai mình từ khi nào. Cô không suy nghĩ mà nói là tình một đêm, điều này làm cho bà ấy vô cùng ngạc nhiên. In Ok chất vấn con trai đã trở nên thoáng như vậy từ lúc nào. Hai người đều không nói ăn khớp với nhau. Tae Kyung vội kéo Jeondu qua bàn bạc đối sách. Giờ đám cưới đã bị phá hỏng, mình cần phải làm bố của đứa bé trong bụng cô. Chắc chắn không thể để người nhà hai bên tức giận, vì vậy cả hai cần phải diễn vở cặp đôi ân ái cho khéo. Kết hôn cũng là chuyện cần thiết. Soạn lời thoại xong, hai người lập tức chạy về chỗ ngồi. Dáng vẻ ân ái tình nồng cật lực chứng minh cả hai bên nhau là vì tình yêu. Điều này khiến In Ok quả thật không nhìn nổi nữa, bà nói thẳng bảo họ đừng diễn nữa. Bà không phản đối họ bên nhau, chỉ thấy phiền nên thuyết phục bà Eun Jeong như thế. Nào dù sao vợ chưa cưới là thư ký mà bà nội thích nhất. Có được sự đồng ý của mẹ, Tae Kyung vui mừng vô cùng. Để không bị lộ tẩy, anh còn cố tình sâu ân ái trước mặt In Ok. Bà vừa chán ghét vừa thấy an ủi, sau khi con trai yêu đương thì trở nên sáng suốt. Xem ra anh đã tìm đúng người rồi. Nhưng In Ok lại đau đầu là làm sao để cả hai kết hôn. Quả nhiên bà Eun Jeong không chịu thỏa hiệp, bà ấy muốn kiểm soát cháu trai giả thật chặt. Còn gọi điện cho Sejin thề là chỉ nhận cô ta làm cháu dâu, còn bảo cô ta đi giải quyết gây Jeondu. Sejin cố kìm nước mắt thề rằng chắc chắn sẽ thuận lợi gả vào nhà giàu. Cô ta điều chỉnh cảm xúc ổn thỏa rồi đến nhà của Jeondu đe dọa cô phá bỏ đứa bé. Nếu không được thì sinh ra rồi mình sẽ nuôi, cũng sẽ đưa cho cô khoản bồi thường tương ứng. Jeondu chẳng thèm đếm xỉa, cô biết Sejin vì muốn gả vào nhà giàu còn nói dối mình bị vô sinh. Rõ ràng cô ta không yêu Tae Kyung mà chỉ muốn gả vào đó thôi. Cô chẳng thấy áy náy gì với cô ta cả. Để giải quyết bà Eun Jeong, cô đến thẳng biệt thự để gặp bà ấy. Quả nhiên miệng bà ấy không buông tha, câu đầu tiên đã bắt cô bỏ đứa nhỏ. Sỉ nhục Jeondu không biết liêm sỉ này nọ đủ kiểu. Còn chế nhạo Tae Kyung không phải ruột thịt của cái nhà này, tương lai cũng không thể kiếm được tiền. In Ok cũng không nghe tiếp được nữa, bà ấy còn định đưa Jeondu đi. Nhưng cô không hề lùi bước để bà Eun Jeong tiếp nhận mình, cô quỳ thẳng ở ngoài cửa biệt thự. Điều này khiến con dâu cả và cô út ngỡ ngàng, họ khâm phục nghị lực của cô. Bà Eun Jeong cũng không đau lòng muốn xem Jeondu có thể quỳ bao lâu. 1 tiếng đồng hồ trôi qua, chân cô hơi nhũn ra. Jeondu có vẻ hối hận vì đã làm quá khoa trương, nhưng bây giờ đứng dậy thì xấu hổ quá chừng. Đúng lúc này mẹ của Sejin xông qua đây. Bà ta không cam lòng vì con gái mình không thể gả vào nhà giàu. Bà ấy nổi điên vào đầu, bứt tóc của Jeondu, đủ kiểu tiếng ồn ào bỗng thu hút nhiều người đến. Đột nhiên Tae Kyung không biết từ đâu xuất hiện, lớn tiếng quát người gây rối, còn tiện thể bế Jeondu vào lòng và an ủi anh vốn muốn tìm bà Eun Jeong nói lý. Bỗng nhiên Jeondu ngất xỉu, hoa ra quậy ầm lên một trận. Sejin vô cùng tức tối, dù có làm vậy cũng chẳng có ích lợi gì với mình. Đúng là Jeondu giả bộ ngất, hy vọng như thế có thể khiến bà Eun Jeong nhìn ra tấm lòng của cô. In Ok thấy thương cho đứa nhỏ trong bụng còn định bảo bà Eun Jeong đích thân đến gặp thông gia, làm quen đối phương rồi hãng phán xét sẽ tốt hơn, dù sao đứa bé cũng là vô tội. Bà Eun Jeong hơi chần chừ, sở dĩ bà ấy muốn Sejin và cháu trai mình kết hôn chỉ là không muốn để anh trèo cao độc chiếm tài sản.
Nếu kết hôn với gia đình nghèo như Jeondu bà ấy thấy cũng ổn. Bà Eun Jeong đồng ý hai gia đình gặp mặt. Biết được bà nội đồng ý, Tae Kyung và Jeondu thấy vui mừng. Xem ra chuyện cũng không khó giải quyết đến vậy. Bong Nim kích động chảy nước mắt, bà ấy không dám tin con gái mình thật sự sắp kết hôn. Cũng sợ Thông Gia vì con gái đã phá hỏng buổi hôn lễ sẽ chán ghét cô. Không dễ gì mới đến ngày gặp mặt, Bong Nim thấp thỏm bất an, ngay cả uống nước cũng suýt bị sặc. Nhưng không ngờ lúc đang gặp mặt, bà Eun Jeong lại đưa Se Jin qua đây. Bà ấy tính tới tính lui cũng không đồng ý vụ hôn nhân này, chỉ khẳng định Se Jin là cháu dâu của mình. Bong Nim càng thêm đau lòng. Ban đầu còn phản đối con gái gả qua đó, nhưng In Ok cực kỳ hiền lành, thế thốt đủ kiểu chắc chắn sẽ không để con dâu bảo bối chịu thiệt thòi. Bà còn thừa nhận mình tái giá Tae Kyung không phải cháu trai ruột của bà Eun Jeong. Bà ấy không có tư cách ngăn cuộc hôn nhân này, chỉ hy vọng Thông Gia đừng chê con trai mình. Bong Min cũng cảm thấy như vậy, chấp nhận thân phận của In Ok. Nào có khác gì so với làm mẹ đơn thân. Nghĩ rằng Tae Kyung từ nhỏ đến lớn chắc chắn đã chịu không ít vất vả. Một câu nói ra chạm vào tim của In Ok. Bong Nim vỗ ngực bảo đảm nhất định sẽ tác thành cuộc hôn nhân này. In Ok không hề tỏ ra trịnh thượng chút nào. Thấy mẹ của Jeondu chính trực lại là người hiền lành như thế, bà ấy chợt thấy yên tâm, xem ra sau này quan hệ mẹ chồng nàng dâu chắc chắn không có vấn đề gì. Thấy Thông Gia đã chấp nhận con trai, In Ok vô cùng kích động. Mau chóng bảo Tae Kyung đặt hội trường làm đám cưới, tuần sau sẽ tổ chức hôn lễ. Jeondu và Tae Kyung bị dọa hết hồn, cả hai chỉ muốn kết hôn theo hợp đồng, tranh thủ lừa mọi người khi sinh con xong thì hãng tổ chức đám cưới. Không muốn vác bụng bầu mặc váy cưới, Bong Nim và In Ok miễn cưỡng đồng ý. Để kỷ niệm ngày tốt như hôm nay, họ vội kéo Jeondu và Tae Kyung đi đăng ký kết hôn trước. Hai người bị đưa thẳng đến cục dân chính, hai bà mẹ đứng phía sau theo dõi làm họ không biết nên gạt tiếp thế nào. Lấy lý do không có người chứng hôn định nhanh chóng rời khỏi đây. Kết quả lại được nhân viên hỗ trợ anh ta nhờ hai người mẹ làm người chứng hôn cho họ. Lúc này Tae Kyung hận không có cái hố nào chui xuống. Cả hai lại bị đẩy qua trong tình huống cấp bách. Tae Kyung lại nói gạt là không mang theo con dấu. Dù sao không có đóng dấu thì không thể đăng ký kết hôn được. Hai người mẹ cảm thấy đáng tiếc, vốn định về nhà lấy, không cần con dấu, chỉ ký tên là được. Hai người không biết bây giờ tiến bộ theo thời đại rồi sao. Nếu ánh mắt có thể rớt người, anh nhân viên đã bị diệt khẩu từ lâu. Hai người đành bất chấp mà ký tên. Jeondu thật không cách nào xuống tay. Có thể dùng con át chủ bài của mình, cô bắt đầu giả bộ nổi cáu, cho rằng Tae Kyung không mang con dấu là không coi trọng mình và đứa bé. Hai người cãi nhau ầm ĩ tại cục dân chính còn nghênh ngang giải tán. Hai người mẹ vô cùng ngạc nhiên, sao tự dưng lại cãi nhau rồi. Jeondu và Tae Kyung ở bên ngoài chúc mừng vì đã diễn ăn ý. Dù sao làm vậy cũng tạm thời, không cần đăng ký, sau này gạt tiếp là xong. Nhưng người lớn vẫn không dừng lại. Bong Nim tìm con rể nói chuyện, khuyên anh đủ đường là đừng giận Jeondu, tính của cô hay cáu gắt như vậy. In Ok tìm con dâu còn xin lỗi thay Tae Kyung ngọt ngào khuyên nhủ, chỉ cần mình có ở đây sẽ không để con trai ức hiếp cô. Dưới sự mong chờ của In Ok và Bong Nim, cả hai chỉ đành làm lành. Họ tạm thời không nhắc chuyện đăng ký kết hôn. In Ok và Bong Nim vừa quyết định xong bảo Jeondu tới biệt thự ở một khoảng thời gian. Như vậy In Ok có thể chăm sóc tốt cho đứa bé. Cũng muốn bà Eun Jeong từ từ tiếp nhận sự thật. Hai người lại hết hồn lần nữa và từ chối ngay. Điều này khiến hai người mẹ nảy sinh nghi ngờ. Không đi đăng ký cũng không chuyển sang biệt thự, chẳng lẽ có ẩn tình khác. Mắt thấy vụ việc sắp bại lộ, cả hai lại thỏa hiệp lần nữa. Cô đồng ý sẽ chuyển vào sinh sống trong biệt thự ngay. Lúc này In Ok mới cảm thấy hài lòng, cười tủm tỉm bảo Thông Gia chuẩn bị cuối tuần dọn nhà. Cảm giác đàn áp này quá ngột ngạt khiến Jeondu và Tae Kyung đều rất sốc. Không ngờ hai người mẹ lại thân nhau đến vậy. Bây giờ đành tạm thời giấu qua 3 tháng. Đợi khi đứa bé không cách nào bỏ được, đến lúc đó lại quậy một trận đòi chia tay là xong. Để cắt đứt sạch sẽ với Se Jin, Chan Sik còn đưa Tae Kyung đích thân qua xin lỗi. Rất áy náy khoảng thời gian này đã làm tổn thương nhiều người như thế. Hoa ra một lòng muốn bồi thường, đe dọa đủ kiểu, cũng muốn đòi hàng tỷ won mới được. Se Jin vốn không yêu Tae Kyung nhưng từ đầu tới cuối cũng không cam lòng khi hết cách để gả vào nhà giàu. Cô ta thề chắc chắn sẽ không dừng tay lại, mọi người cứ chờ mà xem. Ông Giang Ho cũng tức giận đập vỡ ly, ra hiệu duyên phận hai người đã chấm dứt. Kết thúc hoàn toàn, hy vọng sau này đừng gặp lại nhau nữa. Jeondu mang thai con của bạn trai cũ gả vào hào môn. Hôm nay chuẩn bị chuyển đến biệt thự sống chung với ông chồng Tae Kyung, nhưng không ngờ có một nhóm khách không mời mà tìm đến tận nhà. Anh cả, chị dâu, cả chị hai và anh rể và cô út vừa mới tốt nghiệp. Thấy nhiều cặp mắt nhìn chằm chằm vào phía mình, Jeondu chợt thấy sởn cả gai ốc. Không hiểu họ muốn làm gì thì ra biết được Jeondu muốn chuyển vào sống trong biệt thự. Su Jong là người đầu tiên cảm thấy không hài lòng. Cô ta chữa hiếm muộn 2 lần mà không có cách nào mang thai được. Ganh tị Jeondu có thể bất ngờ mang thai, hơn nữa Tae Kyung không phải máu mủ trong nhà này. Mọi người đều không có tình cảm tốt với anh, cho rằng Jeondu không cần phải dọn vào đây ở. Ji Mi Yeong vừa du học về còn muốn nghe ngóng cuộc sống của chị dâu mới, thì bị Ji Mi Yeong ngăn cản, nhưng cô ấy thật sự không hiểu anh trai mình thích Jeondu ở điểm nào. Cũng may Tae Kyung kịp thời xuất hiện giải vây, nếu không thì cô sẽ bị nuốt sống mất. Anh thẳng thừng mắng Jeon Mi Yeong và Ji Mi Yeong một trận. Dù gì tình cảm cũng không tốt, không cần thiết phải duy trì tình thân giả tạo. Tae Kyung còn cảnh cáo nếu con của mình gặp nguy hiểm gì, chắc chắn anh sẽ cướp toàn bộ tài sản của cái nhà này đi. Su Jong và Chun Mi Yeong bỗng dưng bị đàn áp.
Hai người họ vốn không mấy thông minh, nếu thật sự đấu thì đấu không lại. Chỉ có Hyun U đứng về phía Tae Kyung, lúc nãy anh ấy không nhìn tiếp được nữa nên lén liên lạc cho anh. Thấy nhà chồng khó giải quyết đến vậy, Jeondu càng thấy áp lực lớn hơn. Nhưng để che giấu điều đó, cả hai đành bất chấp thỏa thuận kết hôn 3 tháng. Để bà Eun Jeum đồng ý cho con dâu vào ở In-ok tuyệt thực không ăn uống gì. Bà cụ kiêu ngạo không chịu thua cũng muốn tuyệt thực phản kháng. Cả hai đói dã rời cả ngày trời, Jimmy Yeong không dễ gì mới dỗ được bà Eun Jeum ăn cơm. Hoa ra lại xông qua bà ấy không cam tâm con gái bị từ hôn. Không ngờ lại tới tống tiền bà Eun Jeum 5 tỷ bồi thường tổn thất tinh thần. Sejin bị bà mẹ không có chí tiến thủ làm tức chớt đến lôi bà ấy ra ngoài. Cô ta tuyệt vọng, vốn tưởng còn bà Eun Jeum làm hậu thuẫn, nhưng giờ đây quậy một trận ngay cả hy vọng cuối cùng cũng không còn. Bà Eun Jeum giận đến mức đau đầu, nghĩ rằng Sejin và Tae Kyung kết hôn thì sẽ dễ kiểm soát được anh. Nhưng bây giờ không cần thông gia kiểu này cũng được. Bà Eun Jeum ôm bụng đói suốt 2 ngày cũng đã dao động. Chính In-ok bưng cơm canh và nói thẳng rằng mình làm vậy không phải muốn phản kháng bà ấy. Bà Eun Jeum chỉ muốn thấy con trai được hạnh phúc, muốn chăm sóc đứa cháu trai duy nhất ra đời. Nếu đến lúc đó bà ấy vẫn không đồng ý, họ chắc chắn sẽ dọn ra ngoài ở, mới khiến bà Eun Jeum miễn cưỡng thỏa hiệp. Bà ấy ăn ngấu nghiến cơm canh do con dâu bưng qua, cuối cùng đồng ý để Jeondu dọn qua đây. In-ok không phụ lòng kỳ vọng của mọi người. Hôm nay phải thu dọn đồ đạc, Jeondu cực kỳ không đành lòng. Nhưng Bong Nim cũng không hề lưu luyến. Jongkook và Dae Sang còn giành nhau chiếm phòng của cô. Bong Nim còn muốn thay đổi thành phòng luyện hát, cả nhà cãi nhau ầm ĩ. Jeondu chợt thấy đau lòng, cô vốn không muốn gả qua đó, sao người nhà đều chờ mình rời đi vậy. Nhưng không ngờ đợi đến lúc nửa đêm Bong Nim lén qua đây. Vì họ hẹn nhau là phải mỉm cười tiễn Jeondu rời đi. Bà ấy thương con gái, khoảng thời gian này vất vả rồi chắc chắn phải sống thật tốt ở hào môn. Đột nhiên mọi người đều sang đây, Jeondu cũng bị tiếng ồn làm cho tỉnh giấc. Đương nhiên Bong Nim không đành lòng xa con gái, cả nhà khóc suốt cả đêm. Lúc Tae Kyung tới đón, người mắt của ai nấy cũng đỏ hoe. Lúc người nhà lưu luyến tiễn đưa, Jeondu lại không nhịn được muốn khóc. Tuy là thỏa thuận kết hôn nhưng cô cũng có cảm giác như phải gả đi thật. Cô dốc hết can đảm tiến vào cuộc sống sau hôn nhân với Tae Kyung. Rốt cuộc thỏa thuận kết hôn này là khởi đầu của hạnh phúc hay khơi mào của sự bất hạnh? Đâu ai biết. Bà Eun Jeum trực tiếp gia uy với Jeondu, không ngừng rắc muối lên người cô. Đám đông cũng bị hết hồn với thao tác này của bà ấy. Bà Eun Jeum cho rằng cháu dâu nghèo sẽ vì vậy mà sợ chạy mất dép. Không ngờ cô lại cười ra tiếng, còn khen cách chào đón mới của bà ấy thật đặc biệt. Còn bảo đảm sau này sẽ cố gắng làm một cô cháu dâu tốt. Chiêu bất ngờ này khiến bà Eun Jeum không kịp trở tay. In-ok cũng thấy ngỡ ngàng, Jeondu đã xem rất nhiều bộ phim mẹ chồng nàng dâu, cho nên đã có chuẩn bị trước những chiêu này. Cũng may hai vợ chồng ở căn biệt lập, không thường xuyên đến gần căn biệt thự chính, họ có thể sống cuộc sống thỏa thuận theo ước hẹn ở đây. Tae Kyung đã viết xong quy tắc thỏa thuận: thứ nhất, phải coi nhau như người vô hình, sống độc lập. Thứ hai, mạnh ai nấy nấu ăn và quét dọn, không can thiệp nhau. Thứ ba, tuyệt đối không được yêu mình. Jeondu tán thành những điều kiện khác. Chỉ có điều thứ ba khó tránh khó hiểu, cô là người mang thai con của bạn trai cũ. Sao có thể yêu Tae Kyung? Jeondu và nát tờ thỏa thuận dù sao cô cũng làm được. Không cần phải ký hợp đồng. Hai người còn chưa nói xong thì nghe có tiếng mở cửa. Trong tình thế cấp bách, Tae Kyung vội nuốt tờ thỏa thuận vào bụng. Là Jimmy Yeong qua đưa cơm canh do mẹ anh nấu. Cô ấy khá là tò mò, cứ cảm giác Jeondu không thuộc tiêu chí bạn đời của Tae Kyung, nên nghi ngờ mục đích của cô không đơn thuần. Nhưng Jimmy Yeong không có ác ý, ngược lại còn rất thích thái độ sống đúng mực của Jeondu, chủ động ngã bài lập trường của mình là đứng về phía họ. Sau khi cô ấy đi, Tae Kyung cho rằng phải đổi sang khóa mật mã mới được, nếu không thì có người thường xuyên ra vào sẽ bị lộ tẩy mất. Vì chỉ có một phòng một giường, Tae Kyung để cho Jeondu ngủ, còn mình chọn bon chen trong phòng sách, nghĩ rằng dù sao cũng chỉ nhịn 3 tháng là giải thoát. Nhưng làm sao người nhà bên chồng có thể dễ dàng cho qua. Hôm nay là ngày giỗ ông nội, vốn dĩ là công việc của Su Jong, nhưng cô ta cố tình đem ra làm khó. Jeondu bảo cô chọn ra từng con cá sấy khô ngon, mùi không nồng như bình thường. Jeondu nôn ngén rất khó ngửi mùi này, nhưng Su Jong ngồi bên cạnh theo dõi cô làm, dù sao cũng là ăn nhờ ở đậu, làm chút chuyện cũng chẳng có gì to tát. Không ngờ chẳng những cô ta ngoài miệng hùng hổ dọa người còn tự ý xem điện thoại của Jeondu. Đúng lúc Junha gửi tin nhắn đến nói mình rời khỏi Hàn Quốc, chúc cô may mắn. Jeondu chợt thấy căng thẳng định cướp điện thoại lại. Đương nhiên Su Jong không cho, còn lập tức báo cho người lớn biết, cho rằng Jeondu một chân đạp nhiều thuyền. Cô lập tức giở kỹ năng diễn xuất, khóc ra tiếng nói bạn trai cũ uống say nên nhắn linh tinh. Không phải Tae Kyung cũng biết chuyện này à? Su Jong nghĩ cũng phải, nhưng cô nói tiếp cô ta không mang thai nên không thông cảm cho mình, nào ngờ câu nói vô tình đâm trúng nỗi đau của cô ta. Su Jong sảy thai trải qua nhiều lần thụ tinh trong ống nghiệm, cho rằng Jeondu đang chê cười mình nên cô ta ghi mối thù này. Đúng lúc họ hàng qua nhà làm khách, bà Eun Jeum bảo Su Jong nhắc nhở Jeondu không được ra ngoài kẻo làm mất mặt, nhưng cô ta lại cố tình bảo cô mặc hanbok ra ngoài chào hỏi. Điều này khiến bà Eun Jeum mất hết thể diện, còn nổi trận lôi đình. Họ hàng cười nhạo In-ok, cho rằng bà ấy dẫn theo con trai gả vào nhà này cũng thôi đi, không ngờ còn để con trai lăng nhăng làm con gái người ta mang bầu. In-ok thật thấy ấm ức, bà ấy biết do Su Jong giở trò, lập tức bảo cô ta đi xin lỗi bà Eun Jeum. Tuy Su Jong thừa nhận do mình làm nhưng cũng hùng hồn nói là cảm thấy Jeondu có lỗi.
nghĩ rằng cô cười nhạo mình sảy thai lại không thể sinh con. Lúc này Jeondu mới biết cô ta bị sảy thai cô không phải cố ý. Nhưng cho dù có giải thích thế nào cô vẫn bị bà Eun và Su Jong mắng một trận tơi bời. Biết được Jeondu cãi cọ với người trong nhà, Tae Kyung rất mệt mỏi, anh không cần cô nịnh bợ người nhà. Sau này cũng đừng ngó ngàng đến là được. Jeondu vốn không muốn gây chuyện. Không ngờ hôm sau bà Eun lại chủ động qua đây để giúp Su Jong làm khó mình. Bà ấy cố tình bảo Jeondu làm món bánh cá trình. In Ok định ngăn cản nhưng lại bị sai đi làm chuyện khác. Bà Eun không ngừng làm khó làm dễ, lúc thì quá nhiều bột, lúc lại quá dày quá to quá dẹp. Jeondu đành ngoan ngoãn làm theo cô, bày một bàn thịnh soạn vừa mệt vừa đau lưng. Bà Eun vẫn cố moi móc lỗi trong trứng gà. Jeondu tức đến mức chỉ muốn bỏ cuộc nhưng cũng chỉ có thể tưởng tượng mà thôi. Cho dù giận đến mức nào cô cũng không dám nổi cáu với bà Eun hơn 80 tuổi. Đành ngậm bồ hòn tiếp tục rán bánh. Biết được Jeondu bị gây khó dễ, Tae Kyung kéo cô đi thẳng ra ngoài. Đã nói là đừng dây dưa với người nhà anh, vì sao còn phải đi rán bánh. Jeondu cũng rất bức xúc, cô không muốn để In Ok hiền lành bị trách mắng mới chịu để bà Eun ức hiếp. Hơn nữa suốt ngày mình ở trong nhà, không phải cô nói một câu từ chối là có thể giải quyết được. Jeondu suýt bật khóc, lúc này Tae Kyung mới cảm nhận được cô cũng không dễ thở. Anh tháo tạp dề ra tự mình chạy sang đây rán bánh. Bà Eun bỗng tỏ ra ngạc nhiên, giận cháu trai đang phản kháng chuyện mình làm khó vợ anh. Bà ấy cho rằng phụ nữ nên làm những việc lặt vặt trong nhà, đàn ông ở trong này làm gì. Tae Kyung mới không nghe lời khuyên còn đảm nhận mọi việc. Chan Sik nghe vậy nghĩ rằng con trai muốn chịu trách nhiệm, vậy hãy đến tham gia ngày giỗ của ông nội. Bà Eun lại tức giận, bà ấy không cho phép huyết mạch của người ngoài lại chồng của mình. Tae Kyung ngó lơ bà ấy và đồng ý tham gia. Đây cũng là lần đầu tiên anh tham gia lễ giỗ từ lúc vào nhà suốt nhiều năm qua. Chan Sik còn chủ động giới thiệu với bố mình đây là con trai và vợ của ông ấy. Bà Eun có giận đến mấy cũng không nói lại con trai. Những gì Chan Sik nói đã chạm vào trái tim của Tae Kyung. Anh dường như đã trở thành người trong cái nhà này, cảm giác này cũng khiến Jeondu cảm thấy kỳ lạ. Tuy nhiên Tae Kyung lập tức khôi phục lý trí, cho rằng đây chỉ là một lần hành lễ mà thôi. Không thể thay đổi sự thật, anh không phải con cháu ruột của nhà này, còn để Jeondu nhìn rõ tình thế. Đừng đắm chìm quá sâu vào việc trong nhà, dù sao họ cũng không phải là thật. Nào ngờ cả hai trò chuyện quá nhập vai cũng không phát hiện cả nhà đang đứng bên cạnh. Chất vấn cả hai rốt cuộc chuyện gì không phải là thật, bỗng chốc bầu không khí trở nên căng thẳng. Cũng may đầu óc của Tae Kyung nhanh nhẹn nói rằng mình đặt tên cho con là Jin Ia. Jeondu không đồng ý. Lúc này cô cũng hùa theo ngay, nói là có nhiều tên hay như vậy. Cái tên Jin Ia này đúng là không ổn. Ai ngờ In Ok nghe xong cảm thấy tên cũng hay, nên họ mới thoát được một kiếp nạn. Họ vừa định ra ngoài hít thở khí trời, không ngờ cô lại tình cờ thấy được bí mật không phải ai cũng biết. Ji Mi Yeong và Hyun U đang chuẩn bị lén ly hôn. Hơn nữa bây giờ Jin Mi Yeong còn mang thai, hai người luôn giấu người nhà. Jeondu định trốn thì điện thoại reo lên, lập tức bị Jin Mi Yeong đang nổi cáu phát hiện cô nghe trộm. Cô sợ đến mức lắc đầu, cô thừa nhận đã nghe hai người chuẩn bị ly hôn. Jin Mi Yeong thở phào, cũng may không bị nghe chuyện mang thai. Sau đó cả hai đe dọa Jeondu nhất định không được nói ra. Hễ trong nhà có ai biết thì đó là do cô nói. Jeondu ngây người, cô không ngờ mình lại biết bí mật động trời này. Ngay cả Tae Kyung cũng không dám nói, sợ bị Jin Mi Yeong đánh một trận. Hai người chuẩn bị tới bệnh viện kiểm tra thai nhi. Không ngờ lại đụng mặt Se Jin. Tae Kyung hận cô ta thấu xương, nếu không phải vì trốn kết hôn với cô ta, anh cũng không đến mức kết hôn hợp đồng với Jeondu. Anh nắm tay cô sâu ân ái các kiểu. Se Jin rất khó chịu, người nên gả vào nhà giàu là mình mới đúng. Cô ta còn mỉa mai Jeondu, nếu không phải tại cô bây giờ mình đã thành vợ chồng với Tae Kyung. Cô ta tự biên tự diễn nhắc đến chuyện ngày xưa hai người họ yêu nhau. Jeondu suýt nữa ngộp thở. Tae Kyung càng tức giận, bản thân anh từng đơn phương cô ta, nhưng ngay vì ganh tị còn nói dối thích mình, bây giờ càng không thấy mắc nợ cô ta chút nào. Se Jin hoàn toàn tuyệt vọng. Jeondu hơi tò mò về quan hệ của hai người. Cô vừa định hỏi thì bị Tae Kyung tâm trạng không tốt từ chối. Anh hờ hững bảo hai người chỉ là kết hôn hợp đồng mà thôi, từng tự luyến muốn tìm hiểu mình. Jeondu chợt thấy tức tối, vừa về tới nhà đã nhận được cuộc gọi của Jin Mi Yeong cáu kỉnh. Vì sợ cô tùy tiện nói ra bí mật nên cô ta luôn gọi đến canh chừng cô. Jeondu rất mệt mỏi, cô vừa cúp máy thì bị Tae Kyung nghe được. Anh tò mò tại sao cô lại có bí mật với Jin Mi Yeong. Jeondu vốn không chịu nói, dù sao anh cũng không nói bí mật giữa mình và Se Jin. Bầu không khí giữa hai người ngày càng bế tắc, dường như không thể ở chung đến một phút. Hôm nay là ngày Jin Mi Yeong ly hôn Hyun U vì đứa nhỏ, vẫn muốn duy trì cuộc hôn nhân và không chịu tới tòa án. Không ngờ anh ấy làm rơi điện thoại ở bệnh viện. Không ngờ bị Su Jong vô tình nghe được điện thoại. Biết được họ định ly hôn, cô ta bỗng thấy hoảng hốt, cúp máy xong lập tức chạy đi mách lẻo với chồng. Nếu họ ly hôn thành công chắc chắn sẽ khiến bà Eun nổi giận. Đến lúc đó khi phân chia tài sản thì hai người nhất định sẽ được nhiều hơn. Chun Mi Yeong và Su Jong ích kỷ vô cùng, mong đợi họ còn chạy tới mách. Bà Eun nghe chuyện này cầu xin bà ấy đừng tiết lộ là do mình nói, cả hai bị gọi về nhà ngay. Jin Mi Yeong cáu kỉnh lập tức nghi ngờ có phải Jeondu đã tố cáo họ không. Nhưng bà Eun không chịu nói, không ngừng truy hỏi tại sao hai người ly hôn. Trong tình thế cấp bách, Jin Mi Yeong lộ chuyện mang thai. Lúc này bà ấy mới vui mừng. Su Jong và Chun Mi Yeong chợt sụ mặt. Hai người mới là người muốn có con nhất, kết quả ngoài họ ra ai cũng mang thai.
Họ vốn muốn được chia nhiều tài sản một chút, lần này thì tài sản ngày càng ít đi rồi. Vừa giải quyết xong bà Eun Jin Mi Yeong cáu kỉnh xông qua nổi cáu lên với Jeondu. Cô ta cho rằng chắc chắn là cô tố cáo, cho dù Jeondu có giải thích ra sao cô ta cũng không tin. Jin Mi Yeong hùng hổ dọa người, Jeondu vốn có mâu thuẫn với Tae Kyung nên tâm trạng không được tốt lắm. Cộng thêm cơn nôn nghén rất khó chịu, cô bị mắng đến khóc. Đúng lúc Tae Kyung tan làm về nhà, Jeondu còn không chịu nói với mình thì làm sao đi nói với người khác. Biết được cô bị Woo Anh cãi nhau với Jin Mi Yeong, Hyun U nhanh chóng dẫn vợ mình ra ngoài. Jeondu rất bức bối, cô thật sự không ngờ người nhà này lại khó đối phó đến vậy. Dường như không thể ở lại thêm một phút nào nữa, cô định tiếp tục ăn cơm thì bị ngăn lại. Tae Kyung đau lòng vì thai phụ ăn kim chi với cơm. Hơn nữa anh đã biết lỗi sau vụ cãi nhau hôm qua, anh không nên tùy tiện nổi quạo với cô về chuyện của Sejin. Anh cũng chỉ từng thích cô ta trong một khoảng thời gian thời trung học mà thôi, chứ không phải cố tình giấu cô. Hai người đã làm lành. Để Jeondu vui vẻ trở lại, Tae Kyung đưa cô tới nhà ăn tối om. Họ vừa bật đèn lên, người nhà đã mang bánh kem đồng loạt đi ra chúc mừng. Thì ra hôm nay là sinh nhật của mình mà Jeondu cũng quên mất. Đương nhiên Bong Nim và Jongkook sẽ không quên. Họ đã hẹn với Tae Kyung là tạo bất ngờ cho cô. Jeondu suýt nữa bật khóc ở cùng với người nhà, thật sự cô mới cảm thấy cả người nhẹ nhõm. Còn Sejin bên kia, sau khi bị sỉ nhục không ngờ cô ta thật sự tỉnh táo hẳn, không muốn dây dưa với việc gả vào nhà giàu nữa. Cô ta quyết định nhận món quà lớn của bà Eun Jeong đi làm ở công ty chi nhánh ở Mỹ, còn nhận tấm chi phiếu mấy chục triệu của bà ấy. Cô ta định từ bỏ mọi thứ mới nhớ ra mình còn giữ chìa khóa của căn biệt thự. Đột nhiên Sejin muốn xem phòng tân hôn của Tae Kyung và Jeondu. Cô ta đi dạo một vòng còn đi tới phòng ngủ chính, còn cầm nhật ký mang thai của Jeondu lên xem. Không ngờ lại để cho cô ta phát hiện bí mật động trời. Nửa đêm nửa hôm đột nhiên Jeondu nôn ọe rồi thèm ăn. Vì Tae Kyung không phải bố của đứa nhỏ, cô không dám gọi anh dậy, đành lén chạy ra ngoài tìm đồ ăn. Không ngờ bị bà Eun Jeong thức dậy đi vệ sinh bắt gặp bà cụ tuổi tác đã cao, suýt nữa sợ đến nhũn chân. Bà ấy bật đèn thấy cô cháu dâu đáng ghét thì càng thêm tức giận, lập tức tiến lên muốn giật lại kim chi trong tay Jeondu. Bà ấy bảo rằng mình muối kim chi là cho cháu trai ăn chứ không phải cho cô. Trong lúc giành giật, Jeondu bị té kim chi rơi vãi khắp sàn. In Ok nghe thấy có tiếng động nên thức giấc. Bà ấy ngạc nhiên không ngờ hai người vì kim chi mà cãi ầm lên vào lúc nửa đêm. In Ok rất đau lòng khi biết Jeondu đang nôn nghén nên mới lén ăn vụng. Bà ấy còn muốn bà Eun Jeong xin lỗi, đương nhiên bà cụ kêu căng không chịu. Cứ nghĩ đều tại Jeondu ăn vụng kim chi của mình nên ra nông nỗi này. Cô chỉ cảm thấy quá mất mặt, cô lập tức xin lỗi. Buổi tối còn làm cả nhà mẹ chồng tỉnh giấc, cô cũng không muốn ăn nữa. Nhưng quả thật không kiềm được cơn nôn nghén. Tae Kyung không nhịn được muốn cười. Không ngờ anh lại cảm thấy dáng vẻ này của Jeondu rất dễ thương. Vì lúc nãy bị đụng trúng chân, Tae Kyung chính tay giúp cô chườm nóng. Là một bác sĩ, anh có thể hiểu hoàn cảnh thai phụ nôn nghén. Anh còn cố tình ra ngoài mua đồ ăn cho cô. Khẩu vị của Jeondu rất đặc biệt, buổi tối muốn ăn hết đủ vị tteokbokki. Tae Kyung đành chạy khắp các cửa hàng tiện lợi mua hết về. Jeondu ăn một bản tteokbokki thịnh soạn nhưng vẫn cảm thấy không phải vị này. Còn muốn nhờ anh giúp mua cái khác, Tae Kyung đành chiều theo và bị hành cả đêm. Sáng hôm sau đi làm anh không có tinh thần, Jeondu luôn gửi tin món mà mình muốn ăn qua cho anh. Không những là món ngọt còn có xiên chiên và gà rán. Bỗng dưng Tae Kyung hối hận khi đồng ý giúp cô mua đồ ăn nhưng anh không dám từ chối. Jeondu cảm giác dạo này rất hạnh phúc, luôn mong chờ sự ra đời của đứa bé. Tình cảm với Tae Kyung dần trở nên tốt đẹp. Không ngờ lúc này Sejin lại xông vào tìm đồ. Hôm qua cô ta phát hiện nhật ký của Jeondu, bên trong có viết 3 tháng là kết thúc. Cô ta lập tức nghi ngờ việc hai người kết hôn nên cố tình vứt lại bông tai ở trong này, lại trốn nghe lén hai người nói chuyện. Nhưng Tae Kyung và Jeondu không nói chuyện liên quan hợp đồng hôn nhân. Lúc này Sejin viện cớ qua đây tìm đồ, cô ta đánh một vòng để thăm dò tình địch. Tuy nhiên không thu được kết quả gì. Nhưng cô ta ngày càng cảm giác Jeondu đang che giấu chuyện gì đó. Sejin lại lên cơn không từ bỏ giấc mơ hào môn. Jeondu lại cảm thấy trong lòng rối rắm. Tae Kyung vất vả mua đồ ăn ngon về, cô cũng không muốn ăn. Cô lại không nói cho anh biết chuyện Sejin qua đây. Tae Kyung cảm thấy khó hiểu, cứ tưởng do thai nghén nên tâm trạng cô không ổn. Anh còn cố tình xuống bếp nấu món ngon cho cô. Tae Kyung vốn mong chờ được khen ngợi, không ngờ món ăn chẳng những bị khét lại còn khó ăn, còn bị mắng một trận. Anh tỏ ra bức xúc, mình vất vả nấu món ngon mà còn bị chê. Anh chạy ra ngoài uống rượu, cảm thấy bản thân thiệt thòi, sao lại bi thảm như thế. Tae Kyung uống say bí tỉ về nhà là nổi cáu, anh không hiểu rốt cuộc tại sao Jeondu lại giận. Cô cũng giận vì những gì Sejin nói, cho rằng anh là người lăng nhăng. Cô không nên ôm mong chờ ở anh mới phải. Hai người lại cãi nhau, cũng may In Ok kịp thời hòa giải chiến tranh lạnh. Biết được mấy hôm trước là sinh nhật Jeondu, hôm nay bà ấy muốn giúp tổ chức sinh nhật bù cho con dâu. Bà Eun Jeong cật lực phản đối để làm hỏng bữa tiệc sinh nhật. Bà ấy vội lôi kéo Soo Jong và Ji Mi Yeong từ chối tham dự. Ji Mi Yeong nói rằng ngày mai đã có hẹn, Soo Jong cũng nói là muốn về nhà mẹ đẻ một chuyến. Hai người đều sẽ không tham gia bữa tiệc sinh nhật. Lúc này bà Eun Jeong mới yên tâm. Nhưng không ngờ kế hoạch bị hỏng, Chan Sik ép mọi người phải có mặt. Soo Jong và Ji Mi Yeong không cách nào từ chối, chỉ có bà Eun Jeong cố chấp không chịu ra ngoài. Jeondu đang chiến tranh lạnh với Tae Kyung, nhưng cũng may người nhà bên chồng không phát hiện điều khác thường.
Lúc chuẩn bị dùng bữa, bà Eun Jeong bật dàn âm thanh trong phòng để phản đối. Bà cụ ấm ức khóc lóc kể khổ rằng mình bị phớt lờ. Bà ấy càng khóc lớn tiếng hơn. In Ok không cách nào khoanh tay ngồi nhìn. Bà khuyên nhủ đủ điều, thậm chí lôi kéo bà Eun Jeong ra ngoài. Bà ấy đói bụng quá nên vào cơm lia lịa. In Ok tặng cặp nhẫn kim cương cho con dâu, còn bảo hai người đeo cho nhau. Jeondu và Tae Kyung đang chiến tranh lạnh cũng không dám từ chối. Họ trao nhẫn cho nhau xong cả hai dường như cảm giác mình trở thành vợ chồng thật sự. Chiến tranh lạnh không cần phá cũng tan. Hôm sau Jeondu đang đi trên đường lại bị đồng nghiệp bất lương ngày trước cười mỉa cô không có chồng còn muốn một mình nuôi con. Anh ta cho rằng phụ nữ chưa chồng đã đẻ là một chuyện xấu hổ. Nghe thấy vợ mình bị ức hiếp, Tae Kyung chợt nổi giận, tự hào nói mình là bố của đứa bé, còn là gia tộc tài phiệt tài sản hàng trăm tỷ. Hai người đã kết hôn, anh ta có tư cách gì mà mỉa mai vợ anh? Cũng nhờ có Tae Kyung ra tay tương trợ, lúc này Jeondu mới không bị mất mặt trước tên đồng nghiệp bất lương. Nhưng nghĩ đến 3 tháng sau hợp đồng hôn nhân của cả hai kết thúc, cô cảm thấy hơi mất mát, không hy vọng Tae Kyung giúp mình nữa. Nếu không thì sau này một mình nuôi con sẽ càng khó khăn. Nghĩ đến những gì Jeondu nói, anh cảm thấy chua xót. Không ngờ anh không nỡ chia tay cô sau 3 tháng tình cảm của cả hai đang dần dần hình thành. Nhưng không ngờ Sejin lại đến gây chuyện. Cô ta hấp tấp xông vào biệt thự khóc lóc nói rằng mình sẽ không tới công ty chi nhánh ở Mỹ nữa. Thì đột nhiên bố mẹ ly hôn, cô ta không cách nào bỏ đi như vậy, nghĩ là sau này phải dựa vào bà Eun Jeong tiếp tục làm việc. Sejin ấm ức khóc lóc, chỉ có bà Eun Jeong bị gạt. Cô ta mau chóng xúi giục bà ấy cho mình điều tra. Jeondu 3 tháng sau sẽ rời đi. Tuy không biết dụng ý của Jeondu là gì nhưng rất có thể là đang lừa gạt tình cảm của Tae Kyung. Cô ta muốn điều tra rõ ràng để bà Eun Jeong trở lại tiếp quản cả nhà lần nữa. Sejin nói trúng tim đen của bà ấy, sự có mặt của Jeondu dường như đã khiến địa vị của mình bị dao động. Cô ta chẳng những muốn trở về làm việc còn muốn dọn vào biệt thự trợ giúp sinh hoạt nghỉ ngơi cho bà Eun Jeong. Biết được yêu cầu của Sejin, In Ok là người đầu tiên phản đối. Như vậy thì Tae Kyung và Jeondu càng ngượng ngùng thêm. Bà ấy còn biết được từ con trai mình Sejin vì muốn gả vào nhà giàu mà nói dối mình bị vô sinh. In Ok rất ghét cô ta thề rằng nếu cô ta dọn vào đây mình chắc chắn sẽ không ngồi yên chờ chết. Hoa Gia vốn không nghĩ đến chuyện sẽ ly hôn, lời nói dối này do Sejin tự bịa. Để che giấu sự thật, không ngờ cô ta bảo Hoa Gia và chồng ly hôn, mình sẽ để lại tài sản khủng. Ông Giang Ho không muốn bỏ cuộc. Sejin càng không muốn bỏ qua cơ hội lật ngược ván cờ. Lần này cô ta còn mắng bố mình vô dụng, bảo ông ấy thu dọn đồ đạc rồi nhanh chóng rời đi. Sejin thấy ấm ức, cho rằng mình đã trả không biết bao nhiêu nợ của Hoa Gia trong những năm qua. Nhưng ông Giang Ho chỉ trả có một ít. Cô ta chịu đủ cuộc sống nghèo khó này rồi, cần phải thay đổi cuộc sống của mình mới được. Giang Ho ngạc nhiên vì những gì con gái nói. Ông ấy mở học viện kiếm tiền trả nợ, nhưng không trả nhiều bằng con gái mà thôi. Nhiều năm qua ông ấy làm việc chăm chỉ nuôi sống gia đình. Trong mắt Sejin lại là người bố bất tài, cho dù ra sao Giang Ho cũng sẽ không đồng ý ly hôn. Đương nhiên Sejin sẽ không dừng lại ở đây, nói thẳng với Hoa Gia đi xử lý chuyện ly hôn, nếu không thì sẽ không cho bà ấy một xu nào cả. Dĩ nhiên bà mẹ ích kỷ này thấy tiền là sáng mắt. Hôm sau đã đóng gói vali và thỏa thuận ly hôn cho ông Giang Ho. Ông ấy không biết phải làm sao mình lại có vợ và con gái như vậy. Không ngờ những lời này lại bị Bong Nim nghe được. Bà ấy là học trò của ông Giang Ho, vừa giờ hay Jeondu cũng muốn tìm công việc giáo viên. Cô định đến gặp hiệu trưởng để phỏng vấn. Bà Eun Jeong tìm đến tận cửa hỏi thẳng Jeondu, rốt cuộc cô có đồng ý cho Sejin về công ty làm việc không? Jeondu kiên quyết không đồng ý. Cô còn kiên quyết phản đối chuyện cô ta thường ra vào biệt thự. In Ok và Chan Sik cũng không đồng ý. Bà Eun Jeong thỏa hiệp, bà ấy đành gọi điện cho Sejin. Nếu cứ muốn vào công ty thì phải giải quyết Jeondu mới được. Đương nhiên Sejin sẽ không dễ dàng từ bỏ, cô ta cần phải dùng thủ đoạn. Sejin gọi điện muốn gặp mặt Jeondu nhưng cô không chịu gặp. Jeondu ra ngoài gặp giáo viên phỏng vấn. Giang Ho không ngại chuyện cô mang thai, dù sao năng lực làm việc của cô rất mạnh, nhưng tiền lương không nhiều mà thôi. Lúc Jeondu ra ngoài nghe điện thoại, không ngờ lại xuất hiện triệu chứng chóng mặt. Phía đối diện có người chạy xe tới, cô không kịp phản ứng đứng ngây người tại chỗ. Cũng may ông Giang Ho ra mặt bảo vệ, Jeondu ngất xỉu. Sejin đúng lúc đi tới thấy cô hôn mê bất tỉnh, đột nhiên cô ta nghĩ ra cách muốn về công ty làm việc. Không ngờ Sejin giành công lao của bố mình, nói dối Tae Kyung là mình đã cứu Jeondu. Jeondu mang thai, không ngờ Tae Kyung lại xuất hiện tình trạng trào ngược dạ dày do nôn ngén. Cơm cũng không nuốt trôi còn thường hay nôn ọe. Tae Kyung bối rối, mình đâu phải bố của đứa nhỏ sao lại nôn ọe theo thế này. Nhưng người nhà vốn không biết sự thật lập tức cười mỉa. Tae Kyung nôn ngén theo Jeondu mắc hội chứng sinh nở. Hình tượng ngày xưa của Tae Kyung rất khác so với bây giờ, cũng khó tránh làm cho mọi người cảm thấy buồn cười. Tuy nhiên sự thật không phải như thế, anh chỉ là không tiêu hóa được mà thôi. Nhưng để che đậy hôn nhân hợp đồng, anh đành để cả nhà hiểu lầm. Jeondu chủ động lấy kim chỉ ra cột ngón tay cái lại rồi dùng kim chích vào, như vậy thì dạ dày sẽ thoải mái hơn. Tae Kyung đau đến mức kêu gào, nhưng hôm sau bụng anh quả thật thoải mái lên nhiều. Để cảm ơn sự hy sinh của anh, Jeondu đặc biệt nấu một bàn ăn thịnh soạn để cảm ơn. Tae Kyung định ăn một ngụm lớn thì In Ok qua đây. Anh ăn nhanh vài muỗng còn chưa kịp nuốt thì đã chạy ra ngoài đi làm. Jeondu nói rằng anh không có cảm giác thèm ăn mà thôi. Nhìn bàn ăn thịnh soạn, In Ok chợt tức giận, mẹ chồng sáng suốt muốn bắt chước trong phim làm khó dễ Jeondu.
Con trai mình không ăn thì sao cô lại có tâm trạng ăn chứ? Nhưng chẳng mấy chốc bà ấy không nhịn được cười. In Ok rất thích Jeondu làm con dâu, mình càng cho rằng tình trạng con trai là nôn ngén. Điều này chứng minh hai người rất ân ái. Bà ấy tha thiết ước mơ muốn con trai sống cuộc sống hạnh phúc. Dù gì từ nhỏ Tae Kyung đã không có bố. In Ok một mình nuôi anh lớn khôn, biết con trai thiếu tình thương. Trong lòng Jeondu không khỏi cảm thấy áy náy. Nếu bị In Ok biết hai người chỉ là thỏa thuận kết hôn vậy thì thảm rồi. Tae Kyung vừa tới bệnh viện đi làm thì nghe Hyun U đang tám chuyện mình nôn ngén. Sợ đồng nghiệp không biết anh ấy ấm ức không thôi. Tae Kyung đói bụng vì chưa ăn sáng, định lấy sô cô la trong tủ kéo ra ăn, bỗng dưng Se Jin đi vào. Bây giờ cô ta có thể ngang nhiên ra vào bên cạnh Tae Kyung. Vì cô ta nói dối hôm đó do cô ta cứu Jeondu. Còn nói vì cô mà mình bị thương ở tay, Jeondu rất áy náy. Mục đích của Se Jin đã đạt được, cô ta cố tình vì chuyện này mà yêu cầu Jeondu đồng ý cho mình trở về công ty làm việc hỗ trợ cho bà Eun Jeong. Jeondu vốn không muốn đồng ý nhưng không thể chịu được áp lực từ phía bà Eun Jeong. Nếu không thì mắng cô ích kỷ, thấy ân nhân cứu mạng của mình qua đời mà không cứu. Jeondu đành đồng ý cho cô ta trở về công ty. Se Jin thuận lợi ra vào biệt thự, điều đầu tiên cô ta làm là đến để phá hoại. Cô ta cố tình chạy đến thỉnh thoảng nói Jeondu vốn không yêu Tae Kyung. Đúng lúc Su Jong đi vào, cô ta đã có ý kiến với Jeondu, không nhịn được mà nhắc đến chuyện từng xem qua điện thoại của cô. Thấy có người đàn ông gửi tin nhắn đến, Su Jong nói bóp méo đủ thứ về đời tư hỗn loạn của Jeondu. Se Jin chộp lấy cơ hội rồi xúi giục các kiểu. Bà Eun Jeong rất khó chịu, lập tức gọi cháu dâu qua đây chất vấn. Jeondu lập tức đoán ra Su Jong tố cáo mình, cũng may cô không xóa tin nhắn, còn hào phóng đưa cho bà Eun Jeong coi cô không có gì sai về khía cạnh đời tư của mình. Lần này làm cho bà Eun Jeong tức muốn chết. Bà ấy không cam lòng vì không nắm thóp được Jeondu. Jeondu hoàn hảo tránh được một kiếp nạn. Cô định ra ngoài không ngờ lại thấy Bong Nim qua đây. Đã lâu không gặp bà ấy, Jeondu cực kỳ vui vẻ thì ra In Ok cố tình gọi điện cho Bong Nim, còn báo chuyện cô ngất xỉu vào mấy hôm trước. Biết được con dâu gần đây chắc chắn rất nhớ mẹ đẻ. Thông gia chu đáo thế này khiến Bong Nim thấy vui mừng. Bà ấy định qua chào hỏi bà Eun Jeong, bà cụ lại làm dáng cơ bản không nói chuyện với thông gia. Thấy bà Eun Jeong đang đọc sách, bà ấy lập tức nói đến việc học, còn nói mình cũng già rồi mới bắt đầu học nhận biết chữ. Không ngờ bị Bong Nim tình cờ phát hiện bà Eun Jeong là người mù chữ. Mỗi ngày cầm sách đều là giả bộ làm màu. Bong Nim định nói cho con gái nghe. Hai người cãi nhau ầm ĩ làm Jeondu và In Ok lo sốt vó. Bong Nim rất ngạc nhiên sao bà cụ lại mạnh như thế. Bà Eun Jeong là một người không chịu được ấm ức, rất khó chịu khi bí mật được bảo vệ cả đời bị phát hiện. Bà ấy cũng không dám đối đãi tùy tiện với Jeondu nữa. Mỗi ngày cứ thấp thỏm không yên, sợ cô biết mình bị mù chữ. Còn thường nằm mơ sau khi cả nhà biết tin này sẽ cười nhạo mình. Bà ấy thật sự không chịu nổi bèn đến tìm Bong Nim. Trên thực tế mẹ Jeondu không muốn vạch trần bí mật bà Eun Jeong bị mù chữ. Bản thân bà ấy cũng già rồi mới đi học nên không cảm thấy đây là chuyện xấu hổ. Bà Eun Jeong không chịu nghe, còn muốn lấy tiền bảo thông gia giữ bí mật. Bong Nim vốn không cần tiền, đây mới là chuyện bà ấy lo sợ. Bà Eun Jeong nghĩ mọi cách không thể nào khoanh tay ngồi nhìn. Biết được cháu dâu và cháu trai về thăm nhà mẹ đẻ một chuyến, bà Eun Jeong cố ý chuẩn bị xe sang của mình đưa đón. Jeondu thấy khó hiểu, nếu là lúc trước bà cụ chắc chắn sẽ mắng một trận tơi bời, sau đó không cho phép mình về nhà mẹ đẻ. Vậy sau khi Jeondu, bà Eun Jeong cố tình chủ động đến tận nhà thăm hỏi. Căn nhà nhỏ thế này lại có đông người ở thế kia, trong lòng bà ấy cực kỳ chê bai, nhưng cũng không dám thể hiện ra ngoài. Thấy Dae Sang đã hơn 40 vẫn chưa kết hôn, Jong Guk chưa cưới đã có con đang nuôi đứa nhỏ 7 tuổi. Bà Eun Jeong cực kỳ chán ghét bà ấy, cố tình tới là muốn bàn bạc với Bong Nim. Không dễ gì, đợi có cơ hội ở riêng với thông gia, bà Eun Jeong cũng không dám làm dáng nữa, ấm ức cầu xin đừng nói ra bí mật đó. Nhưng Bong Nim cũng có điều kiện, bà Eun Jeong lập tức nói rằng cho dù là chuyện gì bà ấy cũng đều đồng ý. Ai có ngờ một bà chủ của gia tộc Tài Phiệt lại có thể gượng ép nhân nhượng như vậy. Bà ấy cũng không dám đối đãi tùy tiện với cháu trai và cháu dâu nữa, còn tự mình qua chào tạm biệt hai người. Nếu là lúc trước bà ấy sẽ không dễ chịu như thế. Làm Jeondu rất khó hiểu vì đêm nay ở nhà mẹ đẻ Bong Nim, đặc biệt sắp xếp giường cho hai người ngủ, điều này làm Jeondu ngượng cực kỳ. Dù sao hai người chỉ là kết hôn theo hợp đồng mà thôi. Cô đành chạy qua ngủ chung với Bong Nim nhưng bị đuổi ra ngoài. Bà ấy rất vui khi con gái được gả cho người tốt. Nếu không phải mình ép buộc bức hôn, Jeondu phải một mình khóc lóc nuôi nấng đứa nhỏ. Trong lòng cô ngày càng trở nên khó chịu. Jeondu chạy ra ngoài hít khí trời vì ban ngày đúng lúc cô bắt gặp cháu gái. Con gái của Jong Guk bị bạn học ức hiếp, chúng chế nhạo cô bé không có mẹ. Tuy cô dùng cách của người lớn thành công cứu được cháu gái, nhưng nó cũng khiến Jeondu vô cùng xúc động, lo sau khi con mình được sinh ra mà không có bố có khi nào bị bạn bè cười chê. Tae Kyung có thể cảm nhận được cảm xúc của cô đứa cháu gái mà biết được chuyện xảy ra vào hôm nay. Anh vội chạy ra ngoài tìm Tae Kyung, càng đối tốt với mình Jeondu càng muốn khóc. Cô sợ sau khi thỏa thuận kết hôn 3 tháng kết thúc mình cũng chẳng còn ai để dựa dẫm nữa. Đến lúc đó cô sẽ làm thế nào đây? Jeondu khóc ròng đau lòng tột cùng. Bỗng nhiên Dae Sang xuất hiện từ phía sau, bỗng chốc cả hai lo sợ. Vốn tưởng chuyện hôn nhân hợp đồng bị phát hiện sẽ gây nên sóng gió, không ngờ anh ấy thấy cảm động ôm lấy Tae Kyung và cảm thán anh là đàn ông đích thực.
biết rõ không phải con của mình vẫn muốn sống chung với Jeondu, khiến mạch não của cả hai cảm thấy bối rối. Dae Sang còn chìm trong sự kích động nên kéo hai người ra ngoài uống rượu. Anh ấy bảo Jeondu nhất định phải đối xử tốt với chồng mình mới được. Trên đời không có người đàn ông nào bằng lòng làm bố của con người khác, còn không cho phép họ nói với người nhà và thông gia. Dù sao chuyện đã xảy ra rồi, không cần thiết phải nói ra, chỉ cần hai vợ chồng sống hạnh phúc là được. Tránh nhà thông gia ầm ĩ một trận. Jeondu vừa mừng vừa lo, cô không dám tin thật sự có thể gạt mọi người cả đời. Hơn nữa 3 tháng sau thỏa thuận hôn nhân sẽ mất hiệu lực. Thế sau này phải làm thế nào? Nhớ lại Jeondu ấm ức khóc lóc khi nãy, Tae-kyung cũng rất đau lòng. Đột nhiên anh không muốn kết thúc đoạn hôn nhân sau 3 tháng. Để xoa dịu tâm trạng cho Jeondu, Tae-kyung cố tình đưa cô tới công viên giải trí chơi. Lúc nãy hai người chợt thấy rung động nhưng cô vẫn chìm trong sự buồn bực. Cô đã suy nghĩ rất lâu và đã nghĩ thông suốt. Tuy hôm qua thuận lợi gạt được Dae Sang nhưng 3 tháng sau cuối cùng vẫn phải chia tay. Chi bằng tranh thủ cắt đứt quan hệ thì tốt hơn. Jeondu muốn tìm công việc ổn định rồi tuyên bố cả hai sẽ ly hôn. Tae-kyung có vẻ ngỡ ngàng nhưng vẫn tôn trọng ý kiến của cô. Không ngờ đột nhiên lúc này căn biệt thự cúp điện. In-ok định qua thăm hai vợ chồng trong biệt viện. Khi vào phòng sách thấy cả chăn và gối, Su-jong chợt nghi ngờ hai người đang chia phòng ngủ. In-ok không quan trọng chuyện này vì chỉ có thể cung cấp điện cho biệt thự chính, cho nên cả hai tạm thời phải ở trong này vài hôm. Jeondu bỗng dưng thấy ngượng vì không muốn ngủ chung một phòng. Cô bèn đề nghị có thể trở về ngủ hoặc đến khách sạn cũng được. In-ok đứng ra phản đối. Đầu tiên Su-jong còn nói chẳng lẽ vì chia phòng ngủ. Lúc này thu hút sự quan tâm của mọi người bao gồm cả bà Eun-jeong. Để không bị phát hiện sơ hở, cả hai đành phải đồng ý ngủ trong này. Tạm thời Jimmy Yeong qua ngủ chung với bà Eun-jeong một đêm. Tae-kyung chọn ngủ dưới đất để Jeondu ngủ trên giường. Đêm đầu tiên họ thuận lợi không bị phát hiện nhưng In-ok đã có nghi ngờ về quan hệ của cả hai. Vì lo hai vợ chồng cãi nhau, bà còn cố tình bảo con dâu đến thắt cà vạt cho con trai. Jeondu à, con muốn gọi tên chồng mình đến lúc nào đây? Bà ấy còn bảo Tae-kyung và Jeondu cùng tập yoga đôi cho bà bầu. In-ok đau lòng hao tâm tổn trí để đôi trẻ tăng tình cảm. Tae-kyung vừa tan làm về thấy Chan-sik mua một đống quà cho bé cưng. Jeondu có hơi mất mát vì áy náy sắp chia tay, cô không dám nhận quà. Lúc hai người sắp đi ngủ tình cờ Jimmy Yeong xông qua mượn điện thoại. Nhìn tấm chăn dưới đất, cô ấy chợt cảnh giác, chẳng lẽ hai người thật sự cãi nhau nên chia phòng ngủ rồi ư? Cô ấy nhanh chóng ra ngoài nói với In-ok. Bà ấy càng lo lắng hơn nhưng cũng không xông vào phòng xem ngay, vì không để cho người nhà nghi ngờ Jeondu cố tình không khóa cửa. Còn bảo Tae-kyung lên giường ngủ, cả hai ngượng ngùng không dám nhúc nhích. Nhưng cô tương đối bình tĩnh hơn, cô thật sự rất biết ơn anh đã hy sinh vì mình. Nếu không phải đứa bé trong bụng có thể cô sẽ rung động với anh. Tae-kyung bỗng ngớ người nhưng Jeondu bảo là nói đùa mà thôi. Hy vọng sau này mình sẽ gặp được gia đình tốt, không để bụng mình từng sinh con. Cô tự mình lẩm nhẩm rồi ngủ thiếp đi. Anh không nhịn được mà chạy ra ngoài uống nước. Vừa nghĩ đến sau này Jeondu sẽ ở cùng với người khác, Tae-kyung rất khó chịu. Anh không kiềm được mà tiến gần cô hơn, ngắm gương mặt của Jeondu. Anh phát hiện không ngờ mình thật sự rung động với cô, tim đập thình thịch loạn xạ cả lên. Nhưng cuối cùng họ chỉ là kết hôn giả theo thỏa thuận. Tae-kyung không dám bày tỏ tấm lòng, anh đành trốn ra ghế sofa bên ngoài ngủ một đêm. Hôm sau thấy Jeondu, Tae-kyung cũng tỏ ra xấu hổ không dám nhìn thẳng mặt cô. Jeondu chỉ cảm thấy khó hiểu vì In-ok đăng ký lớp yoga cho hai vợ chồng. Tae-kyung đành bất chấp mà qua đó anh không dám tiếp xúc với cơ thể của Jeondu. Nhưng từ đầu tới cuối anh cũng không tránh khỏi việc tiếp xúc gần cô. Giờ bé cưng trong bụng, đột nhiên Tae-kyung cảm thấy rất thần kỳ. Giây phút này anh hy vọng đứa bé là con của mình đến nhường nào. Cả hai là vợ chồng thật sự, anh đè nén sự rung động không dễ gì mới hoàn thành lớp yoga. Nhưng lúc đợi Jeondu thay đồ không ngờ có gái đẹp tới bắt chuyện. Đối phương da trắng xinh xắn là gu anh thích. Lúc trước thấy cảnh này Jeondu tỏ ra hóng hớt. Nào ngờ Tae-kyung thẳng thắn từ chối anh, khoe những cưới ý bảo đã suy nghĩ kỹ càng. Bỗng dưng anh chỉ về phía Jeondu và nói đó là vợ mình. Cô thấy vậy lập tức tránh đi. Tae-kyung rất tức giận chuyện cô bỏ đi nhưng Jeondu chỉ không muốn cản trở anh chọn bạn đời mà thôi. Lúc trước anh từng nói là mình thích gái đẹp ngực to, hơn nữa chẳng mấy chốc hai người sẽ tuyên bố ly hôn, cho rằng dù bây giờ có người theo đuổi cũng không sao. Tae-kyung càng nghe càng thấy giận. Anh khó chịu khi cô chẳng hề có tình cảm với mình chút nào. Jeondu không phát giác ra sự khác thường của anh. Trong lúc nỗ lực tìm việc định sống độc lập, cô và đàn em cố gắng chuẩn bị bài và đi làm thêm. Bất cẩn ngủ thiếp đi, thấy điện thoại của cô reo, đàn em chu đáo nghe máy. Sau khi làm rõ đầu đuôi mọi việc, anh lại thấy khó chịu. Tae-kyung giận vì không ngờ trợ giảng là đàn ông, anh vứt điện thoại và ra ngoài tản bộ. Đúng lúc Jeondu gọi điện tới, nào ngờ bị Sejin phát hiện. Cô ta đã nghi ngờ cuộc hôn nhân của hai người. Đúng lúc thấy được tin nhắn Jeondu nói là sẽ về muộn, không cần anh qua. Hơn nữa chẳng mấy chốc quan hệ của cả hai sẽ kết thúc, anh đừng quan tâm mình quá mức. Sejin bỗng tỏ ra cảnh giác, cô ta ngày càng nghi ngờ hai người là kết hôn giả. Không ngờ Sejin lại xóa đi tin nhắn để Tae-kyung không chờ được tin, định hẹn anh cùng ra ngoài ăn cơm. Nhưng Tae-kyung chỉ muốn đi mua bánh kem vì anh nhớ lúc trước Jeondu từng nói muốn ăn. Sejin rất khó chịu, cố tình chọn bánh kem rồi bảo anh mang về. Cô ta còn cố ý bảo anh đừng nhắc đến mình, nghĩ rằng sau này có thể khiêu khích ly gián. Tae-kyung ở nhà chờ hoài, chờ mãi cũng không chờ được Jeondu về. Vì lo lắng định ra ngoài tìm thì thấy cô điềm tĩnh trở về.
còn muốn ăn bánh kem của mình nhưng bị Tae Kyung đang giận dữ từ chối ngay. Hành động của anh khiến Jeondu và In Ok bối rối không biết anh đang bị gì nữa. Vì sự khiêu khích của Sejin làm cho quan hệ của cả hai rơi vào bế tắc, nhưng Jeondu vẫn cho rằng anh đang diễn vở cãi nhau mà thôi. Dù sao hai người cũng sẽ nhanh chóng tuyên bố ly hôn như vậy tốt hơn. Tae Kyung mắng cô một trận tơi tả, anh tỏ ra khó chịu vì cô không xem anh là chồng. Thậm chí anh còn hỏi trợ giảng có thân phận gì. Tự dưng bị anh mắng, Jeondu ngơ ngác, còn bà Eun Jeong bên kia vì bị Bong Nim phát hiện bí mật mình bị mù chữ, còn bị yêu cầu tới lớp học dành cho người cao tuổi. Ngoài miệng thì bà Eun Jeong kiêu căng rất ghét bỏ, trên thực tế vẫn rất muốn học, nhưng cần phải giữ bí mật mới được. Bong Nim vô cùng ngạc nhiên, xem ra bà Eun Jeong cũng không hẳn là người xấu tính. Cả hai giả bộ không quen biết nhau trong lớp học người cao tuổi. Nhưng điều mà bà Eun Jeong không ngờ đến là giáo viên đứng lớp là bố của Sejin. Bà ấy ngất ngay tại chỗ, không ngờ bí mật bị mù chữ lại bị người quen phát hiện. Nhưng ông Giang Ho là người hiền lành, đương nhiên sẽ không nói chuyện này ra. Ông ấy thề sẽ giữ bí mật, nhưng bà Eun Jeong có chút không yên tâm. Dù sao Sejin luôn tuyên truyền bố mình là người lòng dạ độc ác, không lâu trước đây mới ly hôn với Hoa Gia. Mục đích Sejin ép bố mẹ ly hôn đã thành công. Hoa Gia lập tức chạy đến tìm Tae Kyung ở mức khóc lóc kể lể mình đã ly hôn, còn bảo anh coi chừng tâm trạng của con gái mình. Mọi người đều bị lừa gạt, Tae Kyung quả thật có hơi đau lòng. Anh cũng dầu dĩ vì cãi nhau với Jeondu, một mình đến quán bar uống rượu giải sầu. Đúng lúc Sejin xuất hiện, xuất phát từ áy náy anh kéo cô ta uống rượu chung, nhưng cũng may không để lộ bí mật kết hôn giả. Sejin cố tình đưa anh về nhà, còn trộm điện thoại của Jeondu trong phòng. Thấy cô còn lưu tin nhắn trò chuyện với Junha, Sejin lập tức nghĩ ra thủ đoạn để gieo rắc mối bất hòa. Jeondu hoàn toàn không biết mình bị hãm hại, còn một lòng chăm sóc Tae Kyung uống say. Anh mơ mơ màng màng hỏi tại sao cô cứ muốn rời đi, chẳng mấy chốc Jeondu hiểu ra hàm ý. Cô tỏ ra ngơ ngác hỏi anh liệu có phải bắt đầu thích mình rồi không. Nào ngờ Tae Kyung hoảng hốt phủ nhận, hỏi ngược lại sao Jeondu lại có suy nghĩ này, còn nói cô vốn không phải gu anh thích. Lúc này Jeondu mới thở phào nhẹ nhõm, dù sao hai người cũng là kết hôn giả. Không lâu sau cô phải dọn ra ngoài. Hôm sau Tae Kyung tỉnh rượu mới nhớ đêm qua mình nói năng linh tinh. Bỗng dưng anh thấy mất mặt, In Ok nổi giận xông vào gọi con trai ra ngoài hỏi tại sao đêm qua uống say, không ngờ còn để Sejin đưa về nhà. Điều này làm Jeondu thấy đau lòng. In Ok hết mực bảo vệ con dâu cô thì không quan tâm, còn nói là không để bụng. Tae Kyung chợt thấy ghen khó chịu khi cô nói mình không để tâm. Lúc này không ngờ Sejin còn chủ động tìm đến tận nơi. Cô ta cố tình đến xin lỗi Jeondu, giả bộ nói là mình đã đi quá giới hạn, sau này cô ta sẽ duy trì khoảng cách với Tae Kyung. Jeondu hơi cảnh giác, đêm qua Sejin xem trộm điện thoại của mình. Cô thấy bỗng dưng điện thoại ở bên ngoài nên hơi nghi ngờ. Jeondu hỏi thẳng cô ta có động qua nó không, đương nhiên Sejin thẳng thắn phủ nhận. Nhưng lúc cô mở điện thoại lên xem, không ngờ còn phát hiện mình đã block Giang Ho. Cô lại nghi ngờ lần nữa, thật ra đã rất lâu trước đó Sejin lén sử dụng điện thoại của cô để block Giang Ho. Chính vì sợ để lộ chuyện mình nói dối là lần trước cứu Jeondu, cô nghi ngờ cô ta động tay động chân, nhưng cuối cùng không có bằng chứng. Lúc này Chan Sik còn tuyên bố tại nhà muốn chia cổ phần công ty cho con của Jeondu. Bỗng chốc gặp phải sự phản đối của cả nhà. Bà Eun Jeong cho rằng tài sản không nên chia cho người ngoài, dù sao Tae Kyung cũng đâu phải cháu ruột. Lần này Chan Sik rất kiên quyết, ông ấy đã xem Tae Kyung là con trai mình từ lâu, cho dù thế nào cũng phải chia cổ phần. Bà Eun Jeong tức đến mức sỉ nhục Jeondu, cho rằng đều tại người chưa kết hôn mà đã làm mẹ như cô cứ phải gả vào đây cố tình làm rối gia đình này. Tae Kyung không nhịn được nữa, bước tới của trách bà ấy một trận. Có chuyện gì thì cứ nhắm vào mình là được, tại sao phải nhục mạ Jeondu? Nếu không phải cô ở đây thì mình đã không ở lại đây làm gì. Tae Kyung nổi trận lôi đình, nói thẳng là chẳng những cần cổ phần còn muốn quyền kinh doanh công ty. Chun Mi Yeong thấy anh chẳng biết lớn nhỏ cũng tức giận lên, chẳng mấy chốc hai người uýnh nhau. Cũng may Jeondu kịp thời kéo anh ra ngoài. In Ok cũng không cách nào chịu được nữa, đe dọa bà Eun Jeong nếu dám coi thường con dâu lần nữa, mình cũng sẽ không dễ dàng bỏ qua cho bà cụ. Nhưng bà ấy rất vui vì biểu hiện hôm nay của con trai. Lúc trước đều chịu nhục chịu khổ và rút lui là Jeondu khiến Tae Kyung có dũng cảm. In Ok vừa vui mừng vừa muốn khóc, bà ấy thật sự rất an ủi khi cô làm thay đổi con trai mình. Jeondu mới là người muốn khóc. Cô áy náy vì đứa nhỏ trong bụng không phải cháu ruột của In Ok. Tae Kyung lần đầu tiên qua đêm bên ngoài, Jeondu định qua đó xem thử, không ngờ lại bị Sejin tới trước một bước. Cô ta cố tình tranh thủ khiêu khích, nói rằng tình cờ thấy tin nhắn của Jeondu, phát hiện quan hệ với đàn ông của cô rất phức tạp, hơn nữa còn để lại tin nhắn mờ ám của bạn trai cũ. Tuy nhiên Tae Kyung chẳng thèm quan tâm, cần gì phải chuyện bé xé ra to. Anh có năng lực cực mạnh phân biệt con giáp 13, hoàn toàn không bị cô ta khiêu khích chút nào. Kế hoạch thất bại, Sejin định rời đi thì Jeondu qua đây. Cô ta cố tình tỏ ra mờ ám và ngạc nhiên. Đột nhiên Jeondu nhớ đến hôm nay Jimmy Yeong từng nói với mình Sejin rất xấu xa, hình như luôn lén xúi giục bà Eun Jeong phát động chiến tranh. Cô ấy cho rằng cô ta vẫn chưa từ bỏ anh trai mình. Nhớ lại điện thoại bị người khác động vào, Jeondu biết mình đã gặp đối thủ. Cô đuổi thẳng Tae Kyung ra ngoài muốn hai người nói chuyện riêng với nhau. Tại sao cô lại lén xem điện thoại của tôi? Sejin cũng không phủ nhận, nói thẳng ra mình còn xem qua tin nhắn cô gửi cho Tae Kyung, nghi ngờ tình cảm của hai người không đơn thuần. Nếu đã muốn chia tay còn mỉa mai muốn chia tay thì hãy nhanh chóng.
Cũng may Jeondu phản ứng nhanh nói Sejin biết hai người chẳng qua chỉ là cãi nhau. Mình nhất thời giận nên mới nói muốn điều chỉnh mối quan hệ. Còn bảo Sejin hãy từ bỏ ý đồ của mình thì hơn mình cũng thật lòng với Tae Kyung. Cô khuyên cô ta đừng chia rẽ quan hệ của hai người nữa. Sau đó còn ra lệnh tiễn khách. Sejin bị hai vợ chồng sỉ nhục cùng một lúc đành tức tối bỏ đi. Không cách nào tin được mình không thể chia rẽ tình cảm của họ. Cô ta vẫn chưa từ bỏ mở xem tin nhắn của Junha, còn không ngừng gọi điện qua ước gì mình tìm được chứng cứ nào đó. Nhưng đối phương không nghe máy, cô ta gửi tin nhắn trực tiếp muốn hẹn gặp mặt đối phương. Mới nhớ đến bạn trai cũ của Jeondu cũng là bạn trai cũ của mình. Sejin còn có thể tìm cơ hội khiêu khích được chăng? Còn Tae Kyung ở trong phòng vì lúc nãy nghe được Jeondu nói thích mình. Anh vốn rất vui nhưng cô lại nói chỉ là bạn bè giúp nhau mà thôi. Hy vọng anh có thể sống chung với người tốt hơn. Tae Kyung lại thấy mất mát lần nữa, anh lưu luyến nhìn ảnh chụp chung của cả hai. Nào ngờ anh lại xông qua chỗ Jeondu kiên quyết đề xuất muốn giải trừ hợp đồng hôn nhân giả của hai người. Anh muốn thu lại mối tình đơn phương không có hy vọng này. Jeondu chợt thấy hụt hẫng, cô cũng không biết mình đã yêu Tae Kyung, nhưng cảm giác cơn nôn nghén sau khi mang thai cũng không khó chịu như hôm nay. Lần đầu tiên cô trằn trọc không ngủ, không thể hiểu tại sao đột nhiên anh muốn giải trừ hợp đồng. Vì Tae Kyung cãi nhau với bà Eun Jeong còn dọn ra khách sạn ở. Hai người không có cơ hội nói chuyện tử tế. Không ngờ vào lúc này Jongkook tình cờ đụng mặt anh rể tại khách sạn. Cậu ấy lập tức gọi điện cho chị mình hỏi dò xem Tae Kyung đang ở đâu. Jeondu chẳng buồn giải thích bèn nói dối ông xã còn đang tăng ca. Jongkook hiểu lầm Tae Kyung ngoại tình, không ngờ còn xông vào phòng và lục lọi tủ. Thế là sẽ tìm cho ra người phụ nữ mà anh giấu. Tae Kyung thấy khó hiểu, anh vốn vì thất tình nên sầu não uất ức, bị Jongkook hiểu lầm nên càng giận hơn. Tae Kyung gọi cho Jeondu bảo cô giải thích rõ ràng, nhưng cho dù chị mình có nói thế nào Jongkook cũng không chịu tin. Còn điều tra điện thoại của Tae Kyung, cậu ấy bảo anh chính miệng nói ra mình không ngoại tình. Tae Kyung đau lòng làm theo, lúc này Jongkook mới yên tâm. Cậu ấy lo sợ chị gái tội nghiệp của mình bị tổn thương. Dù sao mang thai cũng rất vất vả, hơn nữa lúc đó bạn gái của anh ấy phản bội, còn vứt con gái lại và chạy theo người khác. Jongkook chỉ không hy vọng người anh rể khiến mình tự hào cũng phụ lòng chị gái. Tae Kyung cho cậu ấy uống ly rượu để bình tĩnh lại. Lúc Jeondu tới nơi, Jongkook đã say bí tỉ từ lâu, còn kéo chị gái và anh rể của mình nắm tay nhau làm lành rồi thì về nhà. Hai người không dễ gì mới có thời gian ở riêng. Jeondu nhịn rất lâu cuối cùng cũng nói ra cô rất muốn biết tại sao bỗng nhiên Tae Kyung trở nên lạnh nhạt. Lúc trước rõ ràng nói dù có giải trừ hợp đồng thì cũng trở thành bạn tốt. Điều khiến Jeondu trở tay không kịp là không ngờ Tae Kyung lại nói anh đã có người mình thích. Jeondu bị đả kích, cô không kiểm soát được sự khó chịu trong lòng. Sáng nay bà Eun Jeong vì sự xúi giục của Chun Mi Yeong còn ép hai người dọn ra ngoài. Xem ra bây giờ chỉ có mình rời đi thì không cần tuyên bố ly hôn nữa. Mọi chuyện sẽ quay về vạch xuất phát một mình cô về biệt thự và nói là sẽ dọn ra ngoài với Tae Kyung. Hơn nữa cũng đừng nói với In Ok. Chun Mi Yeong và Su Jong cười rất tươi, vui vẻ khi dễ dàng giải quyết được vấn đề nan giải. Như vậy thì Chan Sik cũng sẽ không nói chuyện tặng cổ phần. Jeondu vì độc lập cuối cùng cô vẫn chọn đến làm giáo viên trong trường người cao tuổi. Không ngờ lại gặp phải bà Eun Jeong ở đây, bà ấy suýt nữa sợ đến nhũn chân. Lại có thêm một người biết bí mật mình bị mù chữ. Jeondu tốt bụng khuyên bà Eun Jeong học tử tế, đừng lo lắng. Nào ngờ bà cụ cho rằng cô nắm được thóp của mình để đe dọa. Cô cũng tò mò tại sao bà Eun Jeong lại ghét Tae Kyung đến vậy. Chính vì anh không phải cháu ruột của mình à? Không ngờ bà ấy nói ra lý do khiến Jeondu vô cùng ngạc nhiên. Là do anh quá xuất sắc đến mức bà Eun Jeong cho rằng Tae Kyung bướng bỉnh không nghe lời, cũng không tôn trọng cháu ruột Su Jong. Còn đặc biệt nhờ Ji Mi Yeong đi tìm Tae Kyung, nhất định không thể để anh nhận được tài sản do Chan Sik tặng. Đúng lúc In Ok nghe được vụ việc, biết được con trai và con dâu dọn ra ngoài, bà rất lo lắng, bà vội gọi điện cho Jeondu, bà càng sợ Chun Mi Yeong và Tae Kyung quýnh nhau. Jeondu nhanh chóng qua đó. Chun Mi Yeong ích kỷ ép em trai mình không được nhận cổ phần, còn mỉa mai không phải máu mủ thì không có tư cách ở trong nhà này. Nếu biết điều thì chủ động cuốn gói, còn giả bộ nói rằng sẽ giúp anh chăm sóc In Ok. Tae Kyung lẳng lặng gật đầu, thề là cả đời này sẽ không trở về nữa. Jeondu nghe toàn bộ quá trình từ đầu tới cuối, cô không cách nào ngoảnh mặt làm ngơ. Jeondu kéo luôn Tae Kyung dọn dẹp đồ đạc về nhà. Ở trước mặt mọi người mắng một trận vả mặt từng người một. Miệng cô giống như khẩu súng được nạp đạn, còn thẳng thắn nói rằng nếu không xin lỗi Tae Kyung thì mình sẽ không rời khỏi căn nhà này. Jeondu không nhịn được thấy đau lòng cho anh, mắng đến mức cả nhà chồng đều im bặt. Chỉ có In Ok cảm động đến rơi nước mắt, lần đầu tiên có người đứng về phía hai mẹ con. Ngay cả chồng bà lần nào cũng im lặng chịu sự ức hiếp của người nhà. Tae Kyung nhanh chóng kéo Jeondu ra ngoài, anh thấy khó hiểu tại sao cô lại giận dữ như thế. Dù sao hai người cũng sắp giải trừ hợp đồng, sau này không còn liên quan gì đến nhau nữa. Tại sao phải vẽ vời thêm chuyện? Jeondu cũng không biết lý do, cô chỉ không kiềm được lo lắng cho anh mà thôi. Tuy nhiên Tae Kyung đã nhìn thấu tâm tư của Jeondu. Bầu không khí đúng lúc để anh bày tỏ, còn nói hôm đó anh nói có người mình thích. Thật ra là Jeondu mẹ đơn thân mang thai 3 tháng. Không ngờ có thể được cậu ấm có tài sản lên tới hàng trăm tỷ bày tỏ. Còn nói thẳng mình có thể là bố của đứa nhỏ, cô kích động đến mức khóc ra tiếng. Rồi nhanh chóng tỉnh táo lại, vội đẩy Tae Kyung ra và chạy vào phòng. Hai người là hợp đồng kết hôn giả, sao có thể diễn giả thành thật được.
Tae Kyung cứ luôn gặng hỏi cô, chỉ nói hai người quá manh động rồi, chỉ là tình cảm ảo tưởng trong phút chốc mà thôi. Jeondu rất vui khi được Tae Kyung bày tỏ, nhưng cô thấy buồn hơn mình mang thai con của Junha. Sao có thể ở bên cạnh anh được, chuyện này quá hoang đường. Đương nhiên Tae Kyung hiểu rõ mọi chuyện, anh đã muốn làm bố của đứa bé từ lâu. Anh không cho rằng đứa nhỏ sẽ trở thành vật cản trong tình cảm của cả hai. Và hôm sau lúc anh định tìm Jeondu để nói chuyện, nào ngờ lại phát hiện không thấy cô đâu. Bỗng dưng Tae Kyung gọi điện cũng không ai nghe máy, chẳng lẽ cô đã bỏ nhà đi rồi sao? Anh vội chạy đến biệt thự, lúc này mới thấy Jeondu đang nấu ăn cho cả nhà. Suýt nữa Tae Kyung bị dọa sợ, ăn cơm xong anh ngăn cô lại, muốn nói cho rõ ràng. Rõ ràng biết tâm ý của mình, tại sao cứ luôn tránh mặt, chẳng lẽ em không thích tôi? Jeondu không hề chần chừ mà phủ nhận tình cảm của mình. Sau khi cô ra ngoài, mặt mày đỏ ửng, rất khó tin sao Tae Kyung lại nghiêm túc nói thích mình kia chứ. Cô không dám về phòng, chỉ có thể chạy qua dính lấy In Ok làm việc lặt vặt. Chun Mi Yeong và Su Jong vẫn còn hống hách ra lệnh các kiểu cho In Ok làm món bạch tuộc xào cay, còn đòi ăn cơm xào và cháo hải sản. Jeondu không chịu nổi nữa bèn giúp In Ok đình công mẹ chồng nàng dâu cùng nhau hẹn hò. Mọi người muốn ăn gì thì ra ngoài gọi, người nhà mẹ chồng tỏ ra bàng hoàng. Định nổi giận mắng chửi thì Chan Sik đi tới duy trì trật tự. Ông ấy còn ủng hộ vợ và con dâu đi hẹn hò, ngay cả bà Eun Jeong cũng không dám phản bác. Dù sao đêm qua Jeondu hung hăng mắng cả nhà mẹ chồng té tát, mọi người đều thấy hổ thẹn. Biết được In Ok và Jeondu ra ngoài, Tae Kyung mặt dày cũng muốn đi theo, lập tức bị cô ngăn cản làm anh vô cùng dầu dĩ. Jeondu duy trì khoảng cách đủ kiểu Tae Kyung trở nên ghen tuông, không ngờ cũng tìm Bong Nim cùng nhau đi hẹn hò. In Ok cực kỳ thích nàng dâu này, rất cảm kích cô cứu mình ra khỏi nhà bếp. Bà còn chạy đến chỗ học đan áo len muốn chính tay đan giày cho đứa nhỏ trong bụng. Mẹ chồng và nàng dâu rất hòa hợp. Tae Kyung đưa Bong Nim đi dạo siêu thị. Dạo này mẹ Jeondu đang học ở trường dành cho người cao tuổi, thích nhất là mua văn phòng phẩm, thật không ngờ họ tình cờ gặp được Jeondu. Thông ra hiếm khi gặp mặt, hai người lớn rất biết điều, lập tức rời đi để tạo thời gian riêng tư cho đôi trẻ. Bầu không khí chợt trở nên ngượng ngùng. Jeondu bảo Tae Kyung cố gắng giữ khoảng cách với người nhà của mình, nếu không sau này chia tay sẽ rất đau khổ. Anh hỏi ngược lại cô tại sao cô lại thân thiết với mẹ của người mà mình không thích. Cho dù là vì muốn giúp In Ok rời khỏi nhà bếp, sao lại để tâm chứ? Jeondu á khẩu không nói nên lời nên đành bỏ đi, cô không để anh phát hiện ra tình cảm của mình. Tae Kyung vẫn không từ bỏ, anh đã nghĩ thông suốt, thể là sẽ không giải trừ hợp đồng. Anh cũng sẽ tiếp tục thích cô, sau này sẽ dùng cách của đàn ông tiến hành theo đuổi mãnh liệt cô gái mình thích, cho đến khi cô thỏa hiệp mới thôi. Nghe đến đây Jeondu chẳng những không rung động, còn tức tối đòi xuống xe. Điều mà cô luôn để tâm là đứa con trong bụng mình không phải cốt nhục của Tae Kyung. Cô cũng xem tâm ý của anh là một sự thương hại, đó vốn không phải tình yêu. Tuy Tae Kyung bị mắng tơi tả một trận nhưng anh vẫn không định bỏ cuộc. Anh đã nghĩ kỹ muốn làm bố của đứa nhỏ, anh càng quan tâm hơn trong việc khám cho bé cưng. Hôm sau anh còn để lại tờ giấy bảo Jeondu nhớ hôm nay phải đi khám thai. Cô rất bất đắc dĩ nhưng cũng phải qua đó, không ngờ đúng lúc trong khoa có liên hoan. Tae Kyung còn cố tình bảo cô tới ăn cơm, các đồng nghiệp rất tò mò về tình cảm của cả hai. Anh tùy tiện nói dối hai người quen nhau lúc đi dã ngoại, yêu nhau từ cái nhìn đầu tiên rồi tiến đến hôn nhân. Tae Kyung còn chủ động gắp đồ ăn cho Jeondu để sâu ra tình cảm ân ái. Các đồng nghiệp nhao nhao ngưỡng mộ. Jeondu ngượng ngùng tột cùng đúng lúc nghe được tiếng xe Jin nghiến răng ken két. Cô ta khó chịu không thể tìm được cơ hội khiêu khích chia rẽ. Họ bắt gặp Jeondu giận dữ hung hăng bỏ đi, cô ta lại theo dõi và muốn nghe trộm. Cô ta cho rằng hai người chắc chắn có bí mật, cũng may cô ta không nghe được chuyện liên quan kết hôn giả. Chỉ là Tae Kyung một lòng bày tỏ tâm ý của mình, thật lòng muốn dùng sự chân thành làm Jeondu rung động. Nếu như được bắt đầu từ bây giờ mình là bố của đứa bé, để cô xem thử rốt cuộc mình có tùy hứng nhận vị trí này hay không. Jeondu dao động, cô mặc cho Tae Kyung theo đuổi mình. Sejin hận đến mức nghiến răng vẫn không từ bỏ mà gọi cho Junha. Cô ta ước vướng được bằng chứng liên quan đến Jeondu, như vậy thì mình có thể thuận lợi gả vào hào môn. Sejin, tại sao cô lại gấp rút tìm tôi như thế, lúc trước vô tình dùng bỏ tôi như vậy? Bên này Jeondu lại đề nghị giải trừ hợp đồng kết hôn giả, đợi tìm được nhà thì tuyên bố ly hôn với người bên nhà chồng. Tae Kyung điềm tĩnh đồng ý, còn bảo cô làm chuyện mình muốn làm là được. Jeondu rất buồn bực, chẳng lẽ nhanh vậy mà anh đã từ bỏ việc theo đuổi mình rồi ư? Sau khi cô chạy ra ngoài tìm nhà, phát hiện Tae Kyung cũng đang ở đây. Cho dù bị từ chối vô số lần, anh cũng không từ bỏ việc theo đuổi. Anh còn mặt dày đi theo cô xem nhà, anh cảm thấy không hài lòng căn nào hết. Hoặc là cảm thấy xa xôi, hoặc là chia xa tàu điện ngầm, nếu không thì cảm thấy hướng nhà không ổn. Bé cưng sẽ không thấy ánh nắng cho dù có căn nào thích hợp đi nữa. Tae Kyung cũng moi cho ra khuyết điểm môi giới, tức giận bỏ đi ngay. Jeondu không cách nào nhịn được nữa, vừa định mắng thì anh liền mặt dày đòi ăn tteokbokki. Nghĩ rằng vất vả đi chung với cô tìm nhà thế này cũng phải có báo đáp một chút. Nhưng Jeondu bó tay toàn tập, sao lại có người mặt dày như vậy, cô giận dỗi định bỏ đi ngay. Tae Kyung lạnh lùng, ngày trước giờ miệng lưỡi lại trơn tru đến vậy. Cái miệng nhỏ trăm đường lắt léo khiến Jeondu đành phải đồng ý buổi hẹn tối nay. Hơn nữa trái tim cũng rung động, cô nghĩ xem hay là mình làm giả hóa thật đi. Dù sao đứa bé cũng có bố, không ngờ người yêu cũ Junha lại quay về nước. Và lúc này đứa con trong bụng là của anh ta. Thấy thư ký Sejin gửi hàng trăm tin nhắn cho mình, Junha đã gọi điện lại, anh ta không biết người phụ nữ xấu xa này tìm mình làm gì.
Dù sao lúc đó cũng do anh ta chân trong chân ngoài với cô ta, rồi bị Jeondu phát hiện nên họ mới chia tay. Cô ta lập tức hỏi có phải đứa trẻ trong bụng Jeondu là của anh ta đúng. Junha lập tức kiên quyết phủ nhận, anh ta cũng nói chính miệng. Jeondu thừa nhận, còn hả hê nói Tae-kyung gà quá mới ngủ một lần đã phải chịu trách nhiệm cả đời. Điều khiến anh ta buồn cười là Sejin vẫn nhớ nhung Tae-kyung. Ai cũng biết cô ta bị bỏ rơi ngay đám cưới. Sejin bị sỉ nhục nặng nề, không thèm quan tâm đến bí mật của Jeondu nữa, mà cô ta muốn đến gặp bà nội để hòng chia rẽ, nhưng bà nội đã chấp nhận đứa cháu dâu từ lâu. Dẫu sao bây giờ Jeondu còn là cô giáo của bà ấy. Bà Eun không muốn nghe thư ký gây xích mích, thế nên đuổi thẳng cổ đi. Sejin lập tức tức giận, cô ta không hiểu tại sao bà già này có thể cần thì gọi mình, không cần thì đuổi như thế. Rồi còn kể lại một chuyện đã xảy ra cách đây rất lâu. Hóa ra lúc còn học trường cấp 3, cô ta và mẹ sống dưới tầng hầm của một biệt thự. Nhưng bà Eun lại tưởng cô ta thích cháu trai lớn của mình nên lập tức tàn nhẫn đuổi hai mẹ con đi. Cô ta chạy đến giải thích rõ ràng với bà nội người mình thích là Tae-kyung. Nhưng bà nội càng khó chịu hơn, cho rằng dù chỉ là con chó nhà mình thôi thì người ngoài cũng không có tư cách thèm thuồng. Cô ta hận đến mức nghiến răng nghiến lợi nên trút hết bất mãn lên Tae-kyung, chế giễu rằng mình quen anh là vì tiền, nhưng anh lại là một đứa cháu giả không có tài sản gì. Giờ chơi chán nên muốn chia tay. Tae-kyung cũng không muốn bị sỉ nhục, nên từ đó về sau không thèm để ý đến cô ta nữa. Sejin cho rằng đều do bà nội chia rẽ mối lương duyên của mình, nên lúc ra về khiêu khích Tae-kyung đứng trước mặt, cảnh báo Tae-kyung đừng chọc tức cô ta, chưa biết chừng ngày nào đó sẽ làm ra chuyện khiến mấy người không ngờ tới. Tae-kyung lười phản ứng cuộc trò chuyện giữa hai người, vô tình bị bố dượng nghe thấy, còn khó hiểu vì sao cô thư ký này trong ngoài bất nhất đến vậy. Ông ấy cũng nhận được một bưu kiện ghi là nhớ cẩn thận với người phụ nữ Sejin này. Thế là bố dượng cũng để tâm đến, lo lắng con trai nhỏ sẽ bị thư ký Sejin hãm hại. Anh đặc biệt hẹn Jeondu ra ngoài, anh sắp xếp một buổi hẹn cắm trại. Muốn hoàn thành lần gặp đầu tiên đã từng nói nếu như cuộc kết hôn giả đã bị bỏ, thì anh muốn họ bắt đầu lần lại cuộc hẹn hò nghiêm túc đầu tiên khi quen nhau. Tae-kyung hoàn toàn không có kinh nghiệm nướng thịt, nhưng anh cũng rất cố gắng nướng thịt cho người mình thích. Còn nấu một bàn lớn đồ ăn ngon, đều là những món Jeondu thích ăn. Sau khi ăn xong thì dọn dẹp sạch sẽ. Jeondu hoàn toàn cảm động trước sự dịu dàng của anh, không khỏi nhớ lại ngay từ đầu mình luôn được bảo vệ trong sự dịu dàng của Tae-kyung. Biết mình không thể sống thiếu anh, cô đã rung động từ lâu rồi, thế là chủ động nói muốn họ chính thức làm vợ chồng. Tae-kyung ngờ mịt. Jeondu nói mình không thể chấp nhận bắt đầu lại với anh lần nữa. Cô mong rằng 2 tháng còn lại họ sẽ sống chung với nhau như một vợ chồng thực sự. Ngày đầu hẹn hò của Tae-kyung và người mẹ đơn thân, hai người không nỡ buông tay người kia, thế rồi trở thành đôi tình nhân, dính nhau khăng khăng đòi bên nhau suốt 24 tiếng. Nhưng là phụ nữ có thai, Jeondu đã mệt nãy giờ chỉ muốn ngủ mà thôi. Tae-kyung lại không chịu anh bắt vợ phải đổi biệt danh cho mình. Không thể nào là một cái biệt danh lạnh lùng được, hai trái tim lớn màu đỏ ở giữa tên thật sự rất bắt mắt. Jeondu thực sự rất buồn ngủ, muốn nhanh chóng vào phòng ngủ để một mình Tae-kyung đang bị kích động lại. Mặc dù hai người đã đồng ý làm vợ chồng chính thức trong 2 tháng thôi, nhưng anh thề sẽ khiến Jeondu không nỡ chia tay, nhất định phải chính thức trở thành một người vợ. Anh còn bắt Jeondu gọi cho mình để xem biệt danh vừa đặt. Jeondu thật phiền phức. Sáng sớm Tae-kyung vào phòng tìm vợ, phát hiện vợ không ở đây. Anh lập tức chạy tới phòng ăn tìm người, rất không hài lòng khi vợ ra ngoài mà không báo với mình một tiếng. Mẹ chồng bị sốc luôn, đây có phải là đứa con trai lạnh lùng của mình không hả? Bây giờ Tae-kyung mới cảm thấy xấu hổ, mẹ chồng bị đút một miệng cẩu lương. Thấy con gái lớn đến, mẹ chồng rất muốn đăng ký tập yoga cho cặp đôi cho cô ấy và con rể. Chị hai nổi tiếng cáu kỉnh, lập tức chỉ trách mẹ kế xen vào chuyện của người khác. Jeondu không nhịn nổi nữa nên bảo vệ mẹ chồng. Chị hai đã không hài lòng với Jeondu từ lâu, rất khó chịu, cô lấy gì mà kiêu ngạo đến thế. Jeondu kiêu ngạo nói chị sợ thì tránh đi. Chị hai phát bực tiếng hét lớn thu hút cả nhà. Jeondu không sợ sệt mà đáp lại thì tôi cũng học lại thái độ đối xử với mẹ chồng tôi từ bà chị cả là chị đó. Hai người một lời không hợp, lập tức xảy ra xô xát, cả hai đều là phụ nữ có thai mà không ai nương tay cả. Vẫn do anh rể của chị hai và Tae-kyung tự kéo vợ mình ra, giả vờ cãi nhau vì vợ. Bấy giờ trò hề mới chấm dứt, hiếm khi chị hai thay đổi cái nhìn về chồng. Vốn dĩ cả hai đều định ly hôn, cô ấy rất kinh ngạc vì chồng có một mặt hung dữ như thế. Thiên vị cho mẹ chồng nên Jeondu liên tục chạy tới làm giáo viên cho bà nội, bắt buộc phải biến bà nội mù chữ trở thành học sinh giỏi trong thời gian ngắn. Nếu không chịu, cô sẽ lập tức nói với mẹ, điều này lập tức khiến bà nội sợ. Mẹ chồng vừa hay đi đến tưởng con dâu lại bị bắt nạt, còn định trách bà nội chỉ có thể đồng ý học mà thôi. Lúc này Tae-kyung cũng tan làm bận rộn nấu đồ ăn cho Jeondu. Ai ngờ cô vừa ăn một miếng thì suýt phải nôn ra vì đồ ăn dở tệ. Đây hoàn toàn không phải là thức ăn cho con người. Nhưng để không phụ lòng của Tae-kyung, cô vẫn cố ăn xong. Sau khi yêu vào, Tae-kyung trở thành một kẻ siêu bám người, còn chạy vào phòng ngủ muốn ngủ chung. Jeondu nào dễ dàng để anh thực hiện được, cô lập tức chạy đến phòng sách để ngủ. Không thể ôm nhau ngủ, Tae-kyung chỉ có thể đau lòng bỏ cuộc. Tình cảm giữa đôi trẻ vốn rất bền chặt. Cô thư ký Sejin yêu Tae-kyung vẫn chưa bỏ cuộc bạn trai cũ, còn cố tình vào làm trong công ty. Thư ký bối rối, chẳng lẽ anh ta muốn trả thù mình à? Bạn trai cũ không chịu nói, vẫn còn khó hiểu tại sao lần trước cô ta lại hỏi con của Jeondu có phải của anh ta không. Thư ký đành nói ra điều mình tò mò, cô ta nghi ngờ hai người kết hôn giả. Mục đích không phải kết hôn vì chính mình,
Nhưng tại sao Jeondu lại đồng ý đây là điều họ không hiểu. Junha bắt được manh mối sau khi chia tay với Jeondu, anh ta cũng vẫn còn vương vấn. Càng khó chịu vì Jeondu nhanh chóng mang thai con của người khác đến vậy. Anh ta lại một lần nữa nghi ngờ mình là bố của đứa trẻ. Thế nên chủ động đi tìm Tae Kyung, tất nhiên là Tae Kyung sẽ không nói cho anh ta biết. Bất kể quá khứ đã xảy ra chuyện gì, bây giờ Jeondu mới là người anh thích, là vợ của mình và là mẹ của con. Để tránh Jeondu chạm mặt với Junha, mặc dù rất ghét nhưng vẫn ở lại uống trà với anh ta, rồi vội vàng kéo Jeondu vào một căn phòng khác. Sau khi Junha rời đi, Tae Kyung ôm chặt Jeondu không chịu buông như sợ mất cô, khiến Jeondu mờ mịt. Nhưng cô rất thích cảm giác này. Lúc này tâm trạng thư ký Sejin rối bời, vì Chan Sik đã đưa bức thư nặc danh mình nhận được cho cô ta. Cô ta không chắc người kia muốn làm gì, đã biết bao nhiêu chuyện về cô ta. Hôm qua đã gặp Junha, tên đó nói không phải anh ta làm. Vậy rốt cuộc là ai? Có điều Sejin không tài nào ngờ tới người này chính là bố mình. Ông bố tự trách mình đã không nuôi dạy con gái tốt, vì giành lấy thứ mình muốn mà không từ thủ đoạn lừa gạt người ta. Thích một người không nên thích làm cô ta gần như phát điên. Ông ấy không muốn con gái mình đã đi sai đường, nay lại càng sai hơn. Nhưng thấy vẻ mặt thẫn thờ của con gái, ông ấy lại hơi hối hận. Trên đây Jeondu và Tae Kyung dính chặt lấy nhau, thể hiện tình cảm trong bữa ăn trước mặt mọi người, khiến người ta chú ý, ai ai cũng trợn mắt nhìn. Bà nội bảo Jeondu giúp mình tranh cử chức chủ tịch hội học sinh của trường, để những người coi thường mình phải lác mắt. Jeondu cho rằng xuất phát điểm của bà ấy là sai, hơn nữa vẫn chưa biết mấy bao nhiêu chữ nên cô từ chối giúp. Bà nội lại nghĩ rằng Jeondu làm thế vì đối thủ cạnh tranh của bà ấy là mẹ cô. Thế nhưng điều đó không quan trọng, bà nội hóa thân thành nữ tổng tài bá đạo, không chỉ tặng quần áo chơi golf đắt tiền cho bạn học, mà còn thay dụng cụ thiết bị trong văn phòng giáo viên thành đồ mới hết. Điều này khiến những bạn học vừa cổ vũ mẹ Jeondu lập tức làm phản. Động thái này khiến mẹ Jeondu hoảng hồn, lập tức chạy đến phòng hiệu trưởng nghiêm túc phản đối, nói hành vi này của bà ấy là trắng trợn phá hoại tính dân chủ trong bầu cử. Hiệu trưởng cũng không đồng tình với hành động này của bà ấy. Jeondu chạy tới càng phản đối hơn, bà nội bị cô mắng cuối cùng đành phải xin lỗi mọi người. Cho dù muốn trở thành chủ tịch thì cũng phải dùng cách đàng hoàng để tranh cử chứ. Trên đường về, Jeondu gian dạy bà nội bây giờ bà ấy phải vượt qua bài kiểm tra tiếng Hàn cơ bản. Dù là trong học tập hay bầu cử thì cũng đứng về phía bà ấy. Mặc dù ngoài mặt bà nội bị gian dạy tỏ vẻ không vui, nhưng trong lòng lại hân hoan lắm do được ủng hộ. Về đến nhà, chị dâu cả kéo Jeondu về phòng, cô ta muốn tặng chiếc giường đầy quần áo và túi xách cho Jeondu. Còn nói Jeondu giản dị quá, chỉ là cô ta mua quá nhiều thứ nhưng hết thích rồi vứt thì tiếc. Có điều mấy câu này khiến người ta nghe như đang bị cười vào mặt. Hai người nhanh chóng cãi cọ, chị dâu làm chuyện tốt nên vốn định để bà nội lấy lại công bằng cho mình. Ai biết bà ấy thiên vị mắng cháu dâu lớn một trận, cháu bị sảy thai nên bà luôn nhường nhịn cháu. Thế cháu không nghĩ đến do mình xấu xa nên mới không có con hả? Lần này thực sự làm tan nát trái tim của cô cháu dâu lớn, cuối cùng mọi người tan rã trong không vui. Ông cậu thất tình mượn rượu giải sầu đối phương cũng là chưa kết hôn đã có con. Nhớ đến cháu gái Jeondu của mình, cậu tâm sự với Tae Kyung, bảo anh nhất định đừng buông tay Jeondu. Tae Kyung bị xúc động, về đến nhà là ôm chầm Jeondu không chịu buông. Thậm chí đến tối còn leo lên giường Jeondu không chịu xuống. Anh kéo Jeondu đến gần mình, ôm cô trong vòng ngực. Hai người thủ thỉ lời yêu rồi cứ thế ngủ cả đêm. Ngày hôm sau trong bữa cơm gia đình thiếu mất vợ chồng đứa lớn. Hóa ra tối qua cháu trai lớn ở ngoài say xỉn, cháu dâu cả đau khổ đợi đến sáng mới đi ngủ. Ai nấy đều biết hai vợ chồng này đau đầu vì chuyện con cái. Trước đây mang thai ngoài ý muốn rồi lại sinh non, sau này đợi mãi vẫn chưa có lại. Thậm chí đứa cháu lớn còn định làm IVF để sinh con, nhưng do lần đầu làm bố mẹ họ không muốn phải hối tiếc vì không thể thực hiện được. Jeondu cũng nhận ra mình đã đi quá xa, ăn xong là đến xin lỗi chị dâu cả. May mà cuối cùng chị dâu đã tha thứ cho cô. Bên này Junha thành công vào làm công ty của bố Tae Kyung. Anh ta để Sejin làm thư ký cho mình. Lúc này anh ta chỉ muốn lợi dụng người phụ nữ Sejin thôi. Bởi vì Sejin luôn muốn kết hôn với Tae Kyung nên tàn nhẫn bỏ rơi anh ta. Anh ta yêu cầu Sejin nghe điện thoại của mình bất cứ lúc nào. Nếu không anh ta sẽ nói với Tae Kyung là Sejin luôn nghi ngờ mối quan hệ của anh và Jeondu cùng đứa trẻ trong bụng. Sejin buộc phải đồng ý nhưng quay người là lại hối hận. Junha tức giận chạy đến công ty chất vấn Sejin. Nhưng Sejin không muốn bị anh ta thao túng nên nói mình sẽ tạm thời từ chức. Không ngờ Junha lập tức gọi điện cho Tae Kyung. Sejin lập tức sợ hãi chỉ đành nhún nhường lần nữa. Lúc này Tae Kyung và Jeondu đến công ty ăn trưa với bố. Cả hai gặp Junha ở cửa thang máy, bầu không khí lập tức trở nên căng thẳng. Mẹ chưa chồng vừa gả vào gia đình giàu có và người bố ruột của đứa bé tìm tới cửa để tái hợp. Jeondu không hề dao động, cô cực kỳ ghét người yêu cũ Junha này. Cô dứt khoát dẫn chồng đi khỏi. Cô càng sợ người yêu cũ phát hiện đứa trẻ là của anh ta. Bị Jeondu phớt lờ, người yêu cũ Junha không cam lòng. Anh ta đã vào làm trong công ty bố Tae Kyung, còn cố tình bảo chủ tịch sắp xếp hoạt động chơi golf. Điểm mặt muốn Tae Kyung đến. Ông bố rất khó hiểu làm sao con trai mình lại quen đối tác của công ty. Anh vẫn chưa dám nói với bố rằng hai người họ đã gặp nhau vài lần. Một mình anh đến chỗ hẹn tình địch giận dữ gặp mặt. Junha còn cố tình nói trước mặt anh cả và bố anh là anh ta cảm thấy bị tổn thương nặng nề, vì bạn gái đang quen nhau cắm sừng mình còn đang mang thai đứa con của người đó. Người yêu cũ Junha cố tình làm xấu mặt Jeondu.
Tae Kyung lại không dám nói gì, chỉ chế nhạo gã đàn ông luôn đeo bám người phụ nữ của người khác. Là kẻ rất đáng thương với câu đầu tiên đã chọc giận Junha. Anh ta đuổi theo tới tận nhà vệ sinh để quýnh anh một cú, thề sẽ giành lại Jeondu. Dù không yêu cô nhưng anh ta cũng không muốn hai người sống hạnh phúc. Tae Kyung đã bứt rứt từ lâu, thế là uýnh lại ngay mà vừa hay cảnh tượng này bị bố thấy. Tae Kyung nhất định không chịu xin lỗi, vẫn do bố chủ động cúi đầu xin lỗi giúp thằng con. Bây giờ mới giải quyết mâu thuẫn rất khó xử lý tên người yêu cũ Junha. Jeondu ở nhà không biết chuyện này vẫn đang cố gắng dạy tiếng Hàn cho bà nội. Dù cháu dâu có nghiêm khắc thế nào đi nữa bà nội cũng không dám phản bác. Chị dâu cả cũng thay đổi nhiều lần, trước sau khi hai người ôm nhau khóc chị dâu cả đã thay đổi cái nhìn về cô. Còn đặc biệt tặng chiếc túi hàng hiệu mà mình thích nhất. Tìm cô tâm sự, cô ta nói chồng bạn mình bị hiếm muộn, luôn muốn vợ nhận của người khác rồi mang thai sinh con, người vợ rất đắn đo. Jeondu vừa nghe là biết đây là việc của chị dâu cả, thế là dứt khoát nói thẳng với chị dâu cả. Có thể thử coi nó như con của mình, nếu không phải là con của mình thì sao? Vợ chồng đồng lòng cùng nhau nuôi dạy là tốt rồi. Mà vì anh cả yêu chị nên mới có thể đưa ra đề nghị như vậy. Lời của Jeondu khiến chị dâu cả dao động, cô ta cũng hoàn toàn muốn có một đứa con. Anh về nhà thấy thế thì khó hiểu sao Jeondu lại làm được như vậy. Thuyết phục bà nội rồi lại thuyết phục chị dâu cả. Jeondu đương nhiên sẽ không kể lý do cho anh nghe. Đợi đến nửa đêm anh đang ngủ, cô còn lẻn chạy sang dạy kèm cho bà nội. Bà nội buồn ngủ lắm nhưng để tranh chức chủ tịch hội học sinh bà ấy chỉ có thể chăm chỉ học tập. Tae Kyung giật mình giữa đêm rất không vui vì bà nội hành hạ cô vợ đang mang thai của mình đến tận nửa khuya. Bà nội hoảng hồn ôm sách luyện tập, may mà anh không phát hiện ra bí mật của bà ấy bị mù chữ. Nhưng thực ra Tae Kyung đã biết từ lâu, chỉ là bà nội luôn không thân thiện với anh. Thế nên anh không quan tâm bà ấy có đọc được không. Thái độ có phần thờ ơ của anh khiến Jeondu có hơi bất mãn. Nhưng Jeondu không biết Tae Kyung cảm thấy bất an trước sự xuất hiện của người yêu cũ Junha. Anh luôn muốn vợ ở bên cạnh mình. Jeondu nào biết cô còn mắng anh là kẻ bụng dạ hẹp hòi, là đồ vô dụng. Tae Kyung tức giận đến mức quay lại phòng làm việc để ngủ. Bây giờ Jeondu mới nhận được tin nhắn từ Junha chế nhạo trận golf hôm nay của hai người, còn bảo cô an ủi người chồng vô dụng của mình. Khi đó Jeondu mới biết hôm nay Tae Kyung bị Junha sỉ nhục. Cô không nhịn được nữa hẹn gặp mặt đối phương nói chuyện một chút. Junha vẫn cho rằng Tae Kyung đã cướp Jeondu đi. Nói cách khác, dù cho anh ta từng cắm sừng cô, Jeondu cũng sẽ chờ anh ta. Nhưng Jeondu dứt khoát chỉ thẳng mặt Junha. Tae Kyung không xuất hiện thì hai người cũng không thể bên nhau. Còn cảnh cáo Junha đừng cố tình tiếp cận Tae Kyung. Nhưng hiển nhiên Junha này không muốn buông tha cô dễ dàng như vậy. Hiện giờ anh ta đầy bụng bực tức và ghen ghét, hoàn toàn không nghe lọt tai. Lúc này Tae Kyung đột nhiên xuất hiện, điều khiến Junha tức giận là cả hai thể hiện tình cảm trước mặt anh ta. Họ còn cố tình đút cho nhau ăn, còn nói em bé của họ sắp được 3 tháng tuổi. Người yêu cũ Junha lập tức tức giận, đang định rời đi thì bị Tae Kyung bắt thanh toán xong mới được đi. Người yêu cũ Junha luôn nghi ngờ Jeondu đang mang thai đứa con của mình. Jeondu và Tae Kyung rất căng thẳng, may mà không bị lòi đuôi. Dù sao miễn là anh ta không có bằng chứng thì sẽ không phát hiện ra sự thật. Do đầu óc Jeondu bị căng thẳng quá mức nên cô nhanh chóng ngủ mất. Hoàn toàn bỏ qua tiếng chuông điện thoại, Tae Kyung nhanh chóng mở nghe là bà nội kiêu ngạo gọi tới. Vốn dĩ anh không muốn nghe máy nhưng lại lo vợ sẽ phải kèm bà nội học vào đêm hôm khuya khoắt. Thế là anh chạy qua muốn làm giáo viên cho bà nội dùng vợ. Bà nội rất hoảng sợ, tưởng cháu dâu tiết lộ bí mật mù chữ. Vừa định gọi điện thì Tae Kyung đã giành lại, anh đã biết chuyện mù chữ từ lâu, chỉ là không muốn nói thôi. Nếu không chịu học vậy bây giờ anh sẽ đi nói với cả nhà chuyện này. Bà ngoại kiêu ngạo bị đe dọa, bà ấy đành phải chăm chỉ học. Nhưng cháu trai quá nghiêm khắc, mới nửa tiếng đã bị mắng rất nhiều. Còn bắt bà ấy chuẩn bị cho kỳ thi viết chính tả, bà ấy ấm ức khóc thành tiếng gọi Jeondu xin giúp đỡ. May mà cháu dâu xuất hiện nên bà nội mới thoát khỏi sự tra tấn. Jeondu rất tức giận cho rằng Tae Kyung gây rắc rối cho mình. Cô còn phải để bà nội nhanh nhanh học hết kiến thức. Thấy Jeondu sốt sắng, Tae Kyung lập tức sợ hãi. Chẳng lẽ cô còn băn khoăn chuyện chia tay sau 2 tháng nữa à? Mới hôm nay Junha chỉ nói đứa con trong bụng Jeondu là của anh ta. Tae Kyung đã sắp phát điên, anh không dám tưởng tượng cảnh Jeondu quay lại với Junha vào 2 tháng sau, còn Jeondu không ngờ anh lại bất an đến vậy. Nhưng cô thực sự không muốn dựa dẫm vào ai cả. Cô chỉ muốn chăm sóc con thật tốt sau 2 tháng nữa. Bên kia tên Junha vẫn chưa bỏ cuộc, anh ta không cam lòng vẫn muốn chia rẽ hai người. Lại gọi cho thư ký Sejin muốn hợp tác tách họ ra. Giác quan thứ 6 của anh ta rất mạnh, cho rằng đứa con của Jeondu là con của mình. Nghe điều này Sejin vốn đã tuyệt vọng nay lại dấy lên hy vọng. Cô ta đến khách sạn lúc nửa đêm thể dùng mọi cách để chia rẽ hai người họ. Nhưng điều kiện tiên quyết là Junha nhất định phải để mình quay về làm việc. Hóa ra cách đây không lâu bố Tae Kyung nhận được một điều kiện bí ẩn. Bên trong viết là hãy cẩn thận với thư ký Sejin, chủ tịch rất cảnh giác với cô ta. Sau khi tìm hiểu, ông ấy biết thư ký vẫn chưa từ bỏ con trai mình, thế là tìm cớ sa thải cô ta. Thư ký đã điều tra kỹ, lúc này mới nhận ra đó là người gửi là bố. Tất nhiên không vui khi bố cản trở tương lai của mình. Lúc này mới liên lạc hợp tác với Junha với tư cách là đối tác của công ty. Junha muốn kết thúc hợp đồng ngay lập tức, thư ký cố tình đứng ra hòa giải. Cô ta còn tỏ vẻ là do lần trước anh ta uýnh nhau với Tae Kyung nên giờ mới tức giận như vậy. Để dự án tiến triển thuận lợi, anh cả lập tức ép em trai mình đến xin lỗi.
Tae Kyung biết Sejin và Junha giở trò để không làm hỏng việc hợp tác của công ty. Anh đành đến đây một chuyến, thái độ cũng khá chân thành. Tên Junha cố tình sỉ nhục Tae Kyung rồi ép anh rót rượu cho mình. Ngay cả anh cả cũng thấy như thế là hơi quá đáng, hết ly này đến ly khác. Jeondu biết chuyện nên vọt thẳng vào trong, cô không nghĩ chồng mình đã làm sai. Nếu anh ta vẫn cần xin lỗi thì cô sẽ quỳ xuống thay chồng. Jeondu nói xong rồi dắt chồng rời đi. Chuyện này khiến tên yêu cũ Junha tức giận đến mức nghẹt thở. Anh ta khó chịu vì cô thiên vị cho Tae Kyung. Anh ta biết là Sejin cố tình gọi Jeondu tới, mục đích là để sỉ nhục anh ta, khiến Junha rất bực bội. Nhưng anh ta chỉ muốn hành hạ Tae Kyung chứ không nỡ làm Jeondu đau buồn. Còn thề rằng nếu thư ký tự tiện quyết định nữa thì sẽ khiến cô ta khổ sở chung. Jeondu cảm thấy vô cùng đau khổ, tất cả là tại mình mà Tae Kyung phải chịu nhục nhã như vậy. Sao Tae Kyung có thể chịu đựng được người phụ nữ mình yêu rơi nước mắt trước mặt mình chứ? Anh liền kéo Jeondu vào lòng. Junha muốn chia rẽ hai người nhưng lại bắt gặp cảnh này và cô cảm thấy mình đúng là một kẻ ngu ngốc mà. Tae Kyung quả thực là người đàn ông có tấm lòng lương thiện, mà cũng chẳng phải vì lý do cá nhân anh đã chịu kết hôn với Jeondu và còn đổ vỏ cho cái thai trong bụng cô. Bí mật về cái thai trong bụng không may cũng đã bị ông cậu của đàng gái nghe thấy. Tae Kyung thật ra không phải là cha của đứa bé, cha của nó là Junha mới đúng. Nhìn thấy biểu cảm kỳ lạ của ông chú, hai người chỉ đành cúi đầu xin lỗi. Tae Kyung tưởng rằng khi biết được bí mật này mình sẽ bị ăn đánh một trận tơi bời. Hành động tiếp theo của ông chú lại trái ngược hoàn toàn. Ông ôm Tae Kyung vào lòng rồi cảm ơn anh vì đã bao dung đứa cháu của mình. Đứa con trong bụng Jeondu không phải con của anh, thế mà anh vẫn chấp nhận làm cha của nó. Ơn đức này cả đời Jeondu cũng chẳng thể nào trả lại được cho anh. Để cảm ơn tấm lòng trượng nghĩa đó của anh, ông chú đã đưa hai đứa cháu đi nhậu. Mặc dù không phải cha của đứa nhỏ nhưng Tae Kyung vẫn có triệu chứng nghén y như cha đẻ. Ông chú trong cơn say miên man vẫn nhớ ra dặn hai đứa cháu nhớ phải giữ bí mật chuyện này tuyệt đối. Ngoài mình ra nhất định không được cho ai biết đến chuyện này, kể cả mẹ của cháu, nghe chưa? Nếu như một khi bí mật này bị bại lộ thì hai đứa khó mà sống yên ổn. Mãi đến đêm họ mới về nhà, ông chú lúc này đang trong trạng thái bất tỉnh nhân sự. Tae Kyung không còn chỗ ngủ đành phải nằm cùng phòng với chú ấy. Nhưng người anh ở đây mà trái tim lại ở phòng kế bên mất rồi. Trong đầu anh lúc nào cũng thấy hình ảnh Jeondu đang khóc nức nở trông vô cùng đáng thương. Cứ nghĩ đến lúc anh và cô chia tay sau 3 tháng nữa thì cô sẽ vô cùng tủi thân. Nhưng mình cũng đâu phải cha ruột của đứa trẻ, anh cũng chẳng biết mình phải làm gì mới đúng. Ngày hôm sau mới sáng sớm, mẹ Jeondu đã vội vàng ra khỏi nhà. Sáng nay bà ấy có cuộc hẹn với một người. Đi tới nơi rồi mới biết đó chính là bà nội của Tae Kyung. Bởi vì bà của Tae Kyung không biết chữ nên đã tham gia một lớp học dành cho những người lớn tuổi nhưng chưa biết chữ. Mẹ Jeondu nhiệt tình đưa bà vào lớp, hào hứng giới thiệu về những người học ở đây và không khí lớp học. Cũng chính bởi vì một câu nói rất ý nghĩa của hiệu trưởng trường này, mẹ Jeondu rất thích câu nói này, vậy nên mới lựa chọn học tập ở đây. Bà ấy giới thiệu tiếp trước đây mình cũng như bà không hề biết đọc biết viết, nhưng sau một khoảng thời gian gắn bó giờ bà ấy đã viết được rồi. Kể từ ngày biết chữ bà ấy mới thấy cuộc sống của mình ý nghĩa biết nhường nào. Nhưng bà Jeong vẫn bày ra bộ mặt lạnh tanh không cảm xúc. Nếu như không vì ngại rằng học chỗ khác sẽ bị mọi người phát hiện thì bà đây còn lâu mới đi học. Nói hết nước hết cái mà bà thông gia vẫn vô cùng cứng học. Mẹ Jeondu dọa rằng nếu như bà còn cố chấp như vậy nữa mình sẽ nói cho mấy đứa nhỏ biết chuyện này. Bà Jeong sợ hãi cuối cùng cũng chịu nhượng bộ. Mẹ Jeondu cầm tay bà ấy viết chữ ra giấy. Mẹ Jeondu còn không khách khí giật lấy điện thoại của bà rồi hiên ngang lưu số của mình vào đó, nói rằng nếu sau này phu nhân có đổi ý thì cứ gọi cho mình. Mẹ Jeondu vừa đi khuất khi bà Jeong đã tức giận ném tờ giấy trên bàn đi. Tae Kyung và Jeondu ăn sáng xong. Tae Kyung ngại ngùng lấy cớ rằng hôm nay ở bệnh viện có việc nên cần tới đó, nhưng sự thật chỉ mình Jeondu biết hôm nay bệnh viện không có làm việc. Hai người cùng nhau đi lang thang trên đường. Jeondu hỏi Tae Kyung có sở thích đặc biệt gì không. Tae Kyung trước kia dù có người yêu nhưng anh cũng chưa biết cảm giác được yêu là như thế nào. Những ngày được nghỉ như này anh thường ở nhà ngủ cho đã con mắt thì thôi. Jeondu nghe xong thì than phiền sao cuộc sống của anh lại nhạt nhẽo như vậy được chứ. Lập tức yêu cầu anh quay đầu xe tiến thẳng đến khu vui chơi. Tae Kyung dù là lần đầu được trải nghiệm những thú vui này, nhưng trình độ của anh thì không ai có thể sánh bằng. Không chỉ thông minh còn sở hữu cả tài năng chơi game đỉnh của chóp. Chưa từng có một ván game nào có thể làm khó được anh chàng đây. Jeondu nhìn thấy một gian hàng chụp ảnh bèn mặc kệ anh chạy đi chơi một mình. Tae Kyung một mình đứng trong khu vui chơi liền bị đám trẻ con tiến lại gần trêu chọc. Chú lớn như này rồi mà vẫn còn đến đây chơi game của con nít hay sao? Không còn gì để nói, Tae Kyung liền chạy vào bốt chụp ảnh cùng Tae Kyung. Chơi chán hai người liền ngồi lại nói chuyện với nhau. Tae Kyung thú nhận khi nhìn thấy Jeondu khóc trái tim anh thực sự đau nhói. Jeondu có chút xấu hổ vì bản thân đã làm phiền đến anh. Tae Kyung lấy hết dũng cảm của mình để nói với Jeondu mặc dù anh không phải cha của đứa nhỏ, nhưng có thể là người bạn đáng tin cậy để Jeondu dựa vào. Nếu như sau này có chuyện gì khó khăn cô có thể nói cho anh biết, anh sẽ xử lý giúp. Jeondu cũng vui vẻ đồng ý, nhưng không phải bây giờ mà là sau khi họ chia tay nhau chấm dứt cuộc hôn nhân giả dối này. Vì chuyện tối qua bị ông cậu phát hiện, Jeondu đã suy nghĩ rất nhiều. Cái kim trong bọc lâu ngày cũng sẽ bị lòi ra thôi, họ sớm muộn gì cũng bị người khác phát giác. Chuyện mà họ giấu nhẹm bao lâu này sẽ bị người khác phát hiện ngay thôi. Càng kéo dài thời gian thì càng thêm nguy hiểm cho cả hai.
Chỉ cần cô tìm được công việc vào một nơi ở khác thì hai người sẽ lập tức chia tay. Vấn đề bắt đầu xảy ra ngôi nhà riêng của hai vợ chồng đã bị ngắt điện, vì thế họ cần phải chuyển qua nhà chính sống tạm đến khi sự cố được khắc phục thì thôi. Nhưng gian nhà chính không còn phòng trống, họ chỉ có thể ghép phòng với người khác. Jeondu có chút ngại ngùng nên đã từ chối thẳng thừng. Cô con dâu lớn lại bắt đầu bật chế độ hóng hớt khịa đều. Em dâu không muốn đến nhà chính ngủ, phải chăng đã quen với việc phân phòng ngủ riêng với Tae Kyung rồi chăng? Hóa ra vừa nãy khi mất điện, chị dâu đi kiểm tra xung quanh thì phát hiện một bộ chăn ga gối khác trong phòng làm việc của Tae Kyung. Thế là mới bắt đầu tưởng tượng vớ vẩn, thấy chị dâu cứ làm khó. Tae Kyung và Jeondu cũng hết cách, chỉ đành đồng ý ở lại qua đêm. Kể từ khi nghe những lời nói đó của con dâu lớn, lòng bà In Ok cứ thấp thỏm không yên, sợ rằng Tae Kyung và Jeondu thực sự đang ngủ riêng, nếu tình cảm nhạt phai thì không tốt. Thế là ngày hôm sau bà ấy bèn đăng ký cho Jeondu một lớp yoga dành cho bà bầu. Nói cái gì mà phải cần chồng cùng tham gia gắn kết tình cảm vợ chồng. Mặt khác, dưới sự thúc giục của Sejin, ông Giang cuối cùng đã đồng ý ký vào giấy ly hôn. Khi đưa tờ thỏa thuận ly hôn cho con gái, ông còn cho cô một cơ hội cuối cùng để quay đầu. Nếu Sejin chấp nhận thay đổi thì dù ông ấy có mất cả ngôi trường cũng không là gì cả. Nhưng nếu Sejin tiếp tục bướng bỉnh muốn phá hủy cuộc hôn nhân hiện tại của Tae Kyung, vậy thì sau này ông không còn đứa con gái như cô nữa. Sejin không nói gì, lẳng lặng cầm tờ đơn ly hôn rồi đứng dậy bỏ đi. Trái tim ông Giang lạnh như tro tàn, có lẽ trong lòng con gái đã sớm bị hận thù lấp đầy. Đến cả sự lương thiện cuối cùng cũng chẳng còn bóng dáng. Bước thất thần dưới màn mưa, Sejin cứ thế đi đến trước cửa bệnh viện của Tae Kyung. Lúc ban đầu trong lòng cô ta còn có chút buồn phiền chán nản, nhưng sau khi gặp Tae Kyung thì liền bắt đầu giả vờ cố gắng lấy lòng anh bằng vẻ ngoài đáng thương của mình. Tae Kyung tốt bụng đưa cô đến cửa hàng tiện lợi cùng nhau ăn mì, còn ân cần để ô của mình lại cho cô sử dụng. Thấy bầu không khí không tệ lắm, Sejin bất ngờ nhắc về khoảng thời gian hai người yêu nhau trong quá khứ. Họ cũng thường cùng nhau đi ăn ở cửa hàng tiện lợi như vậy. Nhưng Tae Kyung dường như không muốn khơi lại chuyện quá khứ, ăn xong liền đứng dậy xách dép rời đi. Sejin có chút xấu hổ, cô không dùng ô mà Tae Kyung đưa mà lại dầm mưa về nhà. Đưa tờ giấy thỏa thuận ly hôn cho mẹ, dây điện trong phòng vẫn chưa sửa xong. Tae Kyung và Jeondu vẫn phải tiếp tục sống trong gian nhà chính. Hôm đó khi đang chuẩn bị đi ngủ, em gái Tae Kyung bất ngờ đẩy cửa đi vào. Cô bé rất ngạc nhiên khi thấy anh trai nằm trên sàn quay lưng, liền lập tức nói chuyện này với mẹ. In Ok nghe xong càng thêm lo lắng. Jeondu và Tae Kyung cũng bất lực vì sự nhầm lẫn không đáng có này. Vì để không tiếp tục bị lộ, cả hai quyết định tối nay sẽ ngủ chung. Jeondu rất nhanh đã chìm vào giấc ngủ trong cơn mơ màng, còn tiến lại gần Tae Kyung theo bản năng, khiến thanh niên tim đập loạn xạ. Tae Kyung rén ngang không dám tin, chẳng lẽ anh thích Jeondu thật rồi à? Hết cách anh chỉ đành xách gối ra ngoài, mình đơn gối trước lạnh lẽo trải qua một đêm. Ngày hôm sau, Jeondu nhìn thấy Tae Kyung ngủ trên sofa thì tự nhủ tò mò, chẳng lẽ đêm qua khi ngủ cô đã làm gì khiến anh không ngủ được sao? Tae Kyung bất đắc dĩ an ủi là do giường quá nhỏ, chân anh lại quá dài duỗi không thoải mái nên mới ngủ ở đây. Trên bàn ăn, In Ok háo hức nhắc con trai hôm nay phải đi cùng Jeondu đến lớp học yoga. Vốn định từ chối nhưng anh bố cũng trên lời thuyết phục, thế là Tae Kyung đành đồng ý đến lớp học yoga. Tae Kyung và Jeondu thay xong quần áo đứng đợi giáo viên vào lớp. Hai người nói qua một chút về thái độ của mẹ dạo gần đây rất hay gắn ghép bọn họ. Chẳng lẽ bà ấy đã nghi ngờ mối quan hệ giữa họ, suy đi tính lại đây cũng là một dấu hiệu tốt. Dù sao thì hai người cũng sắp ly hôn, bây giờ cần bắt đầu mở đường cho sự đổ vỡ tình cảm. Cả hai gật gù cùng đồng ý. Mặc dù ngoài miệng nói vậy nhưng trong lớp học yoga hai người cần tiếp xúc cơ thể thường xuyên. Mỗi lần chạm vào tay hay cơ thể của Jeondu, trái tim Tae Kyung lại bắt đầu loạn nhịp đập liên hồi. Trước khi kết thúc buổi học, giáo viên yêu cầu anh hãy đặt tay lên bụng vợ để cảm nhận chuyển động của đứa trẻ. Chỉ với động tác đơn giản như vậy thôi cũng đủ khiến trái tim Tae Kyung rung rinh, còn né tránh ánh mắt của Jeondu nữa. Đến khi ra ngoài thay đồ, tay chân anh vẫn không ngừng run rẩy. Anh nhà cảm nắng chị nhà thật rồi các bạn ạ. Đúng lúc này một người phụ nữ xinh đẹp bước đến ngồi cạnh Tae Kyung, lân la muốn làm quen xin số. Anh đẹp trai chứ đâu có dễ dãi. Tae Kyung dứt khoát từ chối, tuyên bố anh có vợ rồi. Nói xong thì chỉ tay về hướng của Jeondu, ai ngờ Jeondu chỉ cho anh một cái nhìn đầy ẩn ý rồi xách mông bỏ chạy. Cô không muốn phá hỏng nhân duyên tốt của anh. Vì hành động đầy quan tâm không cần thiết này mà Tae Kyung giận dỗi suốt dọc đường. Anh nghiêm mặt nhắc nhở Jeondu hiện tại bọn họ vẫn là vợ chồng hợp pháp, hy vọng cô hãy diễn tốt vai diễn của mình. Jeondu biết lỗi, dè dặt cúi đầu nhận sai. Đúng lúc này cô nhận được điện thoại từ trợ giảng ở trung tâm cũ, có chuyện cần hỗ trợ nên đồng ý nhận lời. Tự nhiên có công việc rơi vào đầu, Jeondu mừng còn không kịp. Có thể là do mệt mỏi khi mang thai mới làm được một lúc cô đã nằm trên bàn ngủ thiếp đi. Lúc này Tae Kyung gọi điện tới muốn nhắc nhở cô hôm nay đi khám thai. Thấy Jeondu vẫn chưa tỉnh lại, anh trợ giảng tốt bụng nghe máy dùm. Tae Kyung nghe thấy là giọng của đàn ông ở đầu dây bên kia điện thoại. Ngọn lửa ghen tuông trong lòng lập tức bùng cháy. Tae Kyung vừa rời đi, Sejin đã tới, cô ta đến văn phòng của Tae Kyung. Nhìn thấy điện thoại anh để quên trên bàn, vốn định không để ý lắm, nhưng vừa hay Jeondu nhắn tin tới nói rằng hôm nay cô có việc sẽ về muộn nên anh đừng chờ, và dặn mọi chuyện giữa họ có thể kết thúc sớm thôi. Lúc Tae Kyung mua đồ uống quay lại thì Sejin đã ngồi sẵn trên ghế chờ. Nhìn bộ dạng anh đọc tin nhắn nhưng cực kỳ bình thản khiến cô ta có chút nghi ngờ. Hôm nay cô ta đến là để trả chiếc ô hôm trước và mời anh ăn một bữa coi như lời cảm ơn.
Tae Kyung không do dự từ chối, chỉ hỏi rằng cô có biết quán nào bán bánh cà rốt ngon thì giới thiệu giúp mình. Sejin đưa anh đến cửa hàng bánh ngọt giữa đường, còn cố ý thăm dò hỏi anh mua bánh cho Jeondu à. Tae Kyung gật đầu mua xong bèn chào tạm biệt rồi rời đi luôn. Nhìn theo bóng lưng Tae Kyung, não Sejin bắt đầu nảy số suy luận. Đoạn tin nhắn hôm nay Jeondu gửi tới thêm cả thời gian 3 tháng viết trong nhật ký mang thai của cô. Hình như Tae Kyung đã sớm biết rõ, chẳng lẽ hai người này vốn định 3 tháng sau chia tay. Sao mối quan hệ của họ rốt cuộc là gì? Tối đó khi Jeondu chuẩn bị thưởng thức bánh cà rốt với mẹ thì Tae Kyung đột nhiên giận dữ xuất hiện. Không nhiều lời lấy lại chiếc bánh, nói rằng anh tự mua cho chính mình chứ chẳng phải cho cô đâu. Jeondu có chút sững sờ nhưng rất nhanh đã nhận ra Tae Kyung chỉ đang cố diễn vai cặp vợ chồng đang cãi nhau. Cô đuổi theo Tae Kyung vào phòng nhắc nhở anh lần sau có diễn thì ra hiệu cho cô tí. Anh trách Jeondu sao không lưu tên mình là chồng trong điện thoại, khiến anh phải tốn công giải thích với cậu trợ giảng. Còn trách cô sao có thể đặt công việc lên trước con cái chứ. Jeondu bất lực chỉ đành nhận sai, nhưng cũng thấy kỳ lạ, hình như Tae Kyung đang quan tâm đến cô nhiều hơn thì phải. Hôm đó mẹ Jeondu nhận được cuộc điện thoại từ bà Jeong. Hóa ra bà ấy cuối cùng cũng nghĩ thông muốn đến trường đi học, nhưng với hai điều kiện: một là phải giữ bí mật tuyệt đối mọi chuyện bà đi học, hai là ở trên lớp họ phải giả vờ như không quen biết nhau. Mẹ Jeondu vui vẻ đồng ý. Cứ như thế bà Jeong một thân đồ hiệu, ngồi chễm chệ một góc trong lớp, đeo quả kính râm sành điệu đắt tiền, bày ra bộ dạng quý phái của một lão phu nhân. Ai ngờ giây tiếp theo hiệu trưởng Giang bước vào lớp. Bà Jeong nhân nhìn thấy người quen mà sốc ngang ngất ngây. Tại chỗ lần lượt bị bà thông gia cùng ông thông gia cũ phát hiện bí mật không biết chữ. Đối với bà Jeong mà nói, thương trường kinh doanh đấu đá còn không đáng sợ bằng chuyện này. Ông Giang biết ý ngay lập tức hiểu thấu suy nghĩ của bà. Thề thốt đảm bảo rằng ông nhất định sẽ không đi kể lung tung, còn đề nghị sẽ mời cho bà một gia sư riêng để hỗ trợ. Bà Jeong nghe xong chỉ biết thở dài, chuyện đến nước này nếu muốn giữ gìn mặt mũi thì chỉ đành nghe theo thôi. Mặt khác, Jeondu đến tòa thị chính xin gia nhập tổ chức bà mẹ đơn thân. Cô nói chuyện này với Tae Kyung nhưng anh không chút vui vẻ gì. Jeondu không ngừng cố gắng chuẩn bị cho cuộc sống tương lai của cô. Điều đó có nghĩa là ngày chia tay của hai người cũng chẳng còn xa nữa. Nghĩ đến đây, tâm tình Tae Kyung hơi chán nản, quyết định tối nay sẽ đến quán bar giải sầu. Khi đang nói chuyện với anh trai trưởng khoa thì tình cờ bị mẹ Sejin nghe thấy. Bà ta ngay lập tức trình báo với cô con gái và cùng nhau lên kế hoạch tiếp cận anh. Quả nhiên Sejin đã xuất hiện ở quán bar với vẻ mặt ngây thơ. Tae Kyung chợt nhớ tới sáng nay khi mẹ cô ta đến tìm mình khóc lóc, nói rằng Sejin bởi vì chuyện vợ chồng họ ly hôn mà tâm trạng rất tệ, mong anh có thể an ủi cô ấy nhiều hơn. Trùng hợp tối nay gặp ở đây, Tae Kyung cũng nhiệt tình mời cô cùng uống một ly. Sejin muốn nhân cơ hội thăm dò về mối quan hệ giữa Tae Kyung và Jeondu, nhưng Tae Kyung do đã quá say nên chả nói được gì. Sejin bèn đưa anh về nhà. In Ok vừa nhìn thấy Sejin là lại hoảng hốt, chỉ cần người phụ nữ này xuất hiện chắc chắn chẳng phải chuyện tốt gì. Quả nhiên Sejin nhân lúc mọi người không chú ý lén lấy trộm điện thoại của Jeondu. Trước khi bạn trai cũ Junha rời đi đã gửi cho cô ấy một tin nhắn. Nếu cô ta mà biết bạn trai cũ của Jeondu cũng là bạn trai cũ của mình thì ngã ngửa ra đây mất. Jeondu đang giúp Tae Kyung lau người thì anh tỉnh dậy rồi mơ màng chất vấn cô. Tại sao cứ vội vã muốn rời bỏ anh như vậy chứ? Jeondu ngạc nhiên, lẽ nào anh đã yêu cô rồi sao? Nên cô cũng nhẹ nhàng hỏi có khi nào anh đã yêu cô rồi hay không? Tae Kyung lập tức vội vàng phủ nhận. Jeondu cũng thở phào nhẹ nhõm, hai người dù sao cũng chỉ là quan hệ hợp đồng, không nên nảy sinh những thứ tình cảm khác. Tae Kyung tỉnh bơ mà nói cô chắc chắn không phải gu của mình đâu. Đừng lầm tưởng sự tốt bụng của anh thành tình yêu nữa chứ. Mặt khác, Sejin lén kiểm tra điện thoại của Jeondu, nhìn thấy tin nhắn mờ ám của bạn trai cũ gửi tới cho cô liền vội vàng chụp lại. Sau khi trở về thì dùng điện thoại của mình gọi đến số lưu trong tin nhắn nhưng không có ai bắt máy. Jeondu tìm kiếm khắp nơi, nhìn thấy điện thoại của mình ở trên bàn phòng khách thì cũng hơi nghi ngờ. Cô nhớ rõ ràng đã để điện thoại di động trong phòng ngủ, đoán rằng có lẽ chính Sejin đã lén lấy điện thoại của mình rồi mang ra đây, trong lòng nảy sinh chút cảnh giác. Tỉnh dậy sau cơn say, Tae Kyung nhớ lại những gì đã nói tối qua mà xấu hổ không biết giấu mặt vào đâu. Vì để che giấu suy nghĩ thật của mình, anh lần nữa nhắc nhở Jeondu trước khi hợp đồng kết thúc, hai người tốt nhất vẫn nên diễn tốt vai diễn của mình. Không lâu sau, mẹ chồng gọi cả hai ra ngoài nói chuyện. In Ok rất không hài lòng với việc Tae Kyung để Sejin đưa về nhà lúc say rượu. Dây dưa mập mờ không dứt có thể sẽ khiến Jeondu cảm thấy tổn thương. Bà cũng thay mặt con trai xin lỗi Jeondu, thấy cô không những không tức giận còn nói giúp cho Tae Kyung. Bà chỉ đành tạm tha cho con trai. Sejin cũng đích thân đến cửa xin lỗi, thừa nhận rằng những gì mình làm đêm qua quả thực không phù hợp. Jeondu không để ý điều đó, cái cô quan tâm là tối qua Sejin có động vào điện thoại của mình không. Sejin kiên quyết phủ nhận, Jeondu cũng không tiếp tục truy hỏi nữa. Lúc này Jeondu nhận được điện thoại của hiệu trưởng Giang gọi từ văn phòng, nói rằng ông ấy không liên lạc được với cô. Jeondu hơi ngạc nhiên, điện thoại của cô đâu có nhận được cuộc gọi nào. Cô bấm gọi thử số của hiệu trưởng Giang lại phát hiện số ấy đã bị chặn từ khi nào. Đây rõ ràng không phải do cô làm, chắc chắn có ai đã động đến điện thoại của cô. Và người có khả năng lớn nhất chính là Sejin. Phía bên này, bố của Tae Kyung, chủ tịch Gong, đang bàn bạc với thư ký về việc chuyển nhượng cổ phần cho những đứa cháu sắp chào đời của mình. Anh cả đi ngang qua tình cờ nghe thấy thì cực kỳ phẫn uất. Là con trai cả, anh chưa bao giờ được đối xử ưu ái như vậy.
Anh ta gọi điện cáo trạng với bà nội. Bà Jeong biết tin ngay lập tức cho họp mặt gia đình. Vợ chồng anh cả ủy khuất khóc lóc rất buồn vì mãi không thể có con, chỉ có thể dương mắt nhìn bố chia tài sản cho người khác. Tae Kyung và Jeondu vừa về đến nhà thì nghe thấy cuộc trò chuyện. Bà Jeong chẳng thèm nhìn đã lớn giọng trách mắng vợ chồng Tae Kyung. Có con liền muốn tranh giành tài sản. Tae Kyung nhẫn nhịn kìm nén cơn giận, bà Jeong vẫn tiếp tục xỉ vả. Cô ta chính là người đã gây ra tất cả rắc rối này, con nhóc đó và đứa con trong bụng cô ta đều là thủ phạm. Tae Kyung nổi điên thật rồi, anh trách mắng bà tại sao có thể sỉ nhục Jeondu như vậy được cơ chứ? Nhờ có cô mà anh mới có thể sống tiếp cuộc đời vốn đã bị bà hủy hoại. Cũng là lý do để anh có thể tiếp tục ở cái gia đình này tới giờ. Lúc nào bà cũng nghĩ anh là bất tài vô dụng, vậy nên anh không muốn nhịn nữa. Anh sẽ lấy cổ phần của công ty, thậm chí là cả quyền quản lý công ty nữa. Câu nói này trực tiếp khiến ông anh cả giận dữ đứng dậy tới túm cổ và định xử lý anh luôn. Jeondu vội vàng kéo Tae Kyung ra ngoài để anh bình tĩnh lại. In Ok không thể chịu đựng thêm, dằn mặt mẹ chồng rằng mình nhất định sẽ không bao giờ quên bà đã sỉ nhục con trai và con dâu mình như thế nào. Jeondu đi vào an ủi mẹ. In Ok rất cảm ơn Jeondu vì chính cô đã thay đổi con trai mình. Trước giờ Tae Kyung toàn bỏ chạy nhưng giờ lại đứng lên đòi quyền lợi cho mình. Con làm tất cả mọi thứ để bảo vệ cô và đứa bé nên bà cảm thấy yên tâm vì đã có cô ở bên cạnh anh rồi. Tae Kyung một mình trở về khách sạn cảm thấy yên bình chưa từng có. Nhưng sự yên tĩnh này khiến anh cảm thấy hơi cô đơn. Nằm trên giường, Tae Kyung không ngừng nhớ đến lời đề nghị không cần phải đợi đến 3 tháng của Jeondu. Bây giờ lại có hơi do dự về quyết định này. Trong lúc ăn sáng, bà Jeong lớn tiếng trách mắng Tae Kyung vô trách nhiệm khi bỏ ra ngoài bỏ rơi vợ con ở lại. Jeondu đã đành mặt mà phản đối anh bỏ đi vì không muốn mẹ mình gặp rắc rối thôi. Còn cầu xin bà hãy đối xử với anh tốt hơn chút. Cô nhìn thấy rõ sự bất công của Tae Kyung trong ngôi nhà này. Sao những người được cho là người thân lại chẳng hiểu anh chút nào cơ chứ? Câu nói muốn giành quyền thừa kế ngày hôm qua của anh cũng chỉ là nói ra trong lúc tức giận. Jeondu tức giận mà nói ra hết nỗi bất bình khiến In Ok rất cảm động. Bà vui vẻ mà khoe với Tae Kyung rằng cô đã chẳng ngại ngần mà combat với bà nội, nói ra hết những điều mà chính bà ấy cũng chẳng dám nói trong suốt bao năm qua. Bây giờ bà rất yên tâm khi bên cạnh anh có một người hiểu mình đến vậy. Bà Jeong bị cháu dâu nói thẳng mặt trên bàn ăn như vậy đương nhiên cay cú lắm. Bà muốn gọi cho Se-jin đến cũng thú nhận với cháu dâu rằng Se-jin chưa từng từ bỏ Tae Kyung. Se-jin nhận được điện thoại biết rằng Tae Kyung qua đêm ở khách sạn. Bà Jeong vẫn còn lo sợ về những gì xảy ra ngày hôm qua, nên quyết định phải để Tae Kyung viết giấy miễn bảo lãnh tài sản mới có thể yên tâm được. Em gái Tae Kyung không hề thích Se-jin, cô nhóc thích Jeondu và anh trai là một cặp. Còn cẩn thận dặn dò Jeondu hãy giữ anh trai cô thật tốt, đừng để Se-jin lòng dạ độc ác lại tiến lại gần. Se-jin đến khách sạn tìm Tae Kyung, chủ động nói rằng Jeondu nhận được rất nhiều tin nhắn yêu thương từ những người đàn ông khác. Cô ta vốn muốn lợi dụng điều này phá hủy tình cảm giữa Tae Kyung và Jeondu. Không ngờ chỉ nhận lại phản ứng thờ ơ dửng dưng của anh. Tae Kyung biết rõ những điều này hơn ai hết. Đúng lúc này Jeondu cầm tới chút đồ cho anh theo lời dặn của mẹ. Khi thấy Se-jin xuất hiện trong phòng của Tae Kyung, cô lập tức biến sắc nhớ lại lời nhắc nhở của em gái. Jeondu ngay lập tức yêu cầu Tae Kyung ra ngoài để mình nói chuyện riêng với Se-jin. Se-jin cũng không thèm giả vờ nữa, đe dọa rằng mình đã đọc được tin nhắn của cô về việc kết thúc mối quan hệ sớm hơn rồi, còn trơ trẽn cảnh cáo Jeondu hãy mau rời đi ngay lập tức, bởi vì cô ta thật lòng yêu Tae Kyung mà. Jeondu đầu nảy số khẳng định chỉ là cãi nhau nên nóng giận yêu cầu chia tay thôi. Cô long trọng tuyên bố Tae Kyung là của riêng mình. Nếu Se-jin dám làm bất cứ điều gì chia rẽ mối quan hệ của họ nữa, cô sẽ không để yên đâu, bởi vì cô yêu Tae Kyung. Tae Kyung đã sớm mượn được thẻ phòng từ nhân viên phục vụ đứng đây và nghe thấy hết câu chuyện này. Anh tiến tới hỏi Jeondu rằng cô có thực sự yêu anh không. Jeondu vội vàng giải thích rằng đó chỉ là lời nói dối để giúp anh đối phó với Se-jin thôi. Với tư cách là một người bạn, cô thực sự mong anh hẹn hò với một người khác tử tế hơn cô ta. Tae Kyung không nghe được điều mình muốn nghe, bèn lạnh lùng kêu Jeondu rời đi. Se-jin tức điên khi mọi việc không theo kế hoạch. Cô ta không muốn thua, Jeondu tìm mọi cách để liên hệ với bạn trai cũ của Jeondu. Tất nhiên khi cô ta gọi tới vẫn là thông báo thuê bao nên chỉ đành nhắn tin yêu cầu liên hệ lại. Đến khi gửi rồi mới phát hiện bạn trai cũ của Jeondu cũng chính là bạn trai cũ của mình. Đồng thời lúc đó ở khách sạn, Tae Kyung nhìn chằm chằm bức ảnh chụp chung của mình với Jeondu, rồi lại lấy áo chạy nhanh ra ngoài với tốc độ ánh sáng. Jeondu thẫn thờ đi trên đường, cô cảm thấy những gì mình vừa nói có thể đã làm tổn thương Tae Kyung, nên muốn xin lỗi anh. Vừa quay đầu thì anh cũng xuất hiện. Tae Kyung vẻ mặt nghiêm túc mở lời rằng hãy kết thúc hợp đồng ngay lập tức. Se-jin phát hiện ra mối quan hệ giữa Jeondu và Junha, liền lập tức quay trở lại văn phòng tìm kiếm chiếc điện thoại của Junha lúc trước. Quả nhiên phát hiện bức hình chụp kỷ niệm 300 ngày của họ, hóa ra hai người này đã hẹn hò được 1 năm. Cái mớ hỗn độn này mới thú vị làm sao phía bên này. Tae Kyung quyết định chấm dứt mối quan hệ hợp đồng hôn nhân giả mà không đưa ra bất kỳ lý do gì, khiến Jeondu bối rối vô cùng. Mặc dù có hơi bất ngờ nhưng cô cũng chẳng có sự lựa chọn nào khác ngoài chấp nhận. Jeondu nằm trằn trọc cả đêm không ngủ được. Vốn định nhắn tin cho Tae Kyung hỏi cho rõ ràng nhưng cuối cùng vẫn thu hồi lại. Tae Kyung cũng đang uống rượu một mình, tự khích lệ bản thân rằng mình làm vậy là đúng đắn. Jeondu mất ngủ cả đêm, ngày hôm sau vừa tỉnh dậy đã bị bà và vợ chồng anh cả đến quấy rối.
Bà Jiung vừa mở miệng đã yêu cầu Jeondu rời đi, trách mắng rằng quả thật sai lầm khi không ngăn cản cô dọn về đây, khiến bà ăn không ngon ngủ không yên. Vợ chồng anh cả cũng đứng bên phụ họa, chỉ cần không sống chung dưới một mái nhà với họ nữa thì mâu thuẫn hiểu lầm giữa gia đình và Tae Kyung sẽ được xóa bỏ. Jeondu nói rằng cô sẽ thảo luận vấn đề này với Tae Kyung sau. Sau những gì xảy ra ở khách sạn đêm qua, Tae Kyung đã quyết định đến gặp Sejin. Anh mong rằng sau này hai người họ không cần phải gặp riêng nhau nữa, cũng sẽ không còn là bạn bè nữa, vì như vậy sẽ khiến Jeondu hiểu lầm. Cô ta mặt dày hỏi anh về ngày dự sinh của đứa bé. Tae Kyung trả lời là khoảng giữa tháng 11, sau đó thì đứng dậy rời đi luôn. Sejin bắt đầu đếm ngày hẹn hò giữa Jeondu và Junha. Phát hiện ra khi Jeondu mang thai thì hai người họ vẫn đang yêu nhau, rất rõ ràng đây là con của bạn trai cũ. Mà Tae Kyung cũng biết rõ sự thật này, vì để né tránh cô nên anh mới lựa chọn kết hôn với Jeondu. Vì để chứng thực suy đoán của mình, Sejin đã đích thân đi hỏi trưởng khoa cách làm xét nghiệm ADN cho đứa con còn đang trong bụng anh trai. Trưởng khoa nói thẳng rằng đây là việc vi phạm pháp luật. Sejin hết cách chỉ đành cố gắng liên lạc với Junha. Trong khoảng thời gian này, Tae Kyung luôn sống trong khách sạn, tình cờ bị cậu em trai của Jeondu nhìn thấy. Chắc bẩm ông anh rể gian gian díu díu mập mờ nên cậu em thẳng thừng tiến đến căn phòng đó, lao vào trong kiểm tra mọi ngóc ngách, thấy ông anh bỏ chị mình ở nhà một mình, bản thân thì vui vẻ trong khách sạn. Cậu em hỏi thẳng Tae Kyung có phải anh đang ngoại tình không. Có tiếng không có miếng, anh đã trực tiếp gọi điện thoại cho Jeondu để chứng minh sự trong sạch của mình. Có sự đảm bảo của chị gái cộng với thái độ kiên quyết của Tae Kyung rằng sẽ không bao giờ phản bội Jeondu, cậu em trai cuối cùng cũng tin. Sau khi nhận được điện thoại của em trai, Jeondu vội vàng chạy tới khách sạn. Người mở cửa lại chính là cậu em trong trạng thái say mềm, cậu nhóc đích thân giúp hai người làm lành, rồi nhanh chóng bỏ đi để lại không gian riêng cho đôi bạn trẻ. Tae Kyung định thông báo cho quan viên hai họ việc họ chưa đăng ký kết hôn, còn cẩn thận dặn dò để tránh mọi người nghi ngờ sau này anh sẽ chu cấp cho đứa bé. Jeondu thấy Tae Kyung thay đổi 180 độ, trở nên rất thờ ơ lạnh nhạt, còn tự nhủ lẽ nào mình đã làm gì sai. Anh đã lạnh lùng nhìn thẳng mắt cô mà nói anh đã có người mình thích. Câu nói như khiến tâm trạng Jeondu rơi thẳng xuống đáy vực. Cô cố bình tĩnh kể cho anh nghe việc bà nội yêu cầu hai người chuyển ra ngoài sống, nói xong liền lập tức quay lưng rời đi. Lặng lẽ lê từng bước chân trên phố. Tae Kyung suy nghĩ một lúc rồi cũng nhanh chóng đuổi theo. Nhưng Jeondu đã rời đi từ 8 đời. Jeondu không ngừng hồi tưởng lại những khoảnh khắc khi ở bên anh, rồi lại nghĩ tới việc anh đã có người mình thích, có lẽ kết thúc sớm cũng là một chuyện tốt. Ngày hôm sau, Jeondu thông báo rằng sẽ dọn ra khỏi nhà ngay lập tức, khiến vợ chồng anh cả cùng bà Jiung vui như được mùa. Đổi lại cô chỉ muốn mọi người hãy giữ bí mật để cô trực tiếp nói với mẹ, nếu không bà sẽ đau lòng lắm. Jeondu đến trường theo sự nhờ vả của hiệu trưởng Giang, không ngờ lại gặp được bà Jiung ở đây. Mà vị giáo viên hiệu trưởng Giang sắp xếp cho bà vừa hay chính là Jeondu. Ta nói trái đất tròn như bát bánh trôi mà lị, cũng may Jeondu là người công tư phân minh, rất nghiêm túc dạy chữ cho bà. Bà Jiung vẫn bày ra bộ mặt đầy ghét bỏ. Lý do bà ấy ghét Tae Kyung như vậy là bởi anh chưa bao giờ chịu khuất phục trước mặt bà. Hơn nữa còn xuất sắc về mọi mặt, vượt qua cả đám anh chị em cháu chót ruột của bà thì ai mà vui cho được cơ chứ. Tae Kyung hẹn gặp mặt, đề nghị muốn đưa cô đi xem nhà, tìm cho cô nơi ở tốt. Jeondu rất cảm ơn Tae Kyung vì đã chăm sóc cô trong thời gian này. Cô muốn làm gì đó cho anh để đền đáp ơn nghĩa, nhưng thật tiếc chẳng còn cơ hội bởi mọi chuyện đã kết thúc. Cô không cần Tae Kyung phải lo cho mình nữa, cô muốn tự mình tìm phòng. Bà In Ok hay tin con trai và con dâu sẽ dọn ra ở riêng liền ngay lập tức gọi cho Jeondu hỏi rõ tình hình. Anh đã cả hẹn gặp Tae Kyung, bà lo lắng họ sẽ xảy ra xô xát vì bà chẳng liên hệ được với anh. Jeondu vội vàng cúp máy rồi ngay lập tức đi tìm Tae Kyung. Anh cả rất xin lỗi vì luôn đối xử tệ với Tae Kyung, bởi vì từ khi Tae Kyung xuất sắc đến nhà, anh ta suốt ngày sống trong lo lắng sợ hãi vì bị so sánh. Những trận cãi vã trong nhà cũng ngày càng nhiều. Anh ta năn nỉ anh hãy rời khỏi nhà sống như người xa lạ để chừa đường sống cho người anh ngu ngốc này. Tae Kyung đã hiểu ý đồ của đối phương nên đồng ý sẽ không bao giờ đặt chân vào ngôi nhà đó nữa. Về tới khách sạn lại thấy Jeondu đang trầm tư ngồi đợi mình. Trong khi còn chưa hiểu chuyện gì thì Jeondu đã lớn tiếng yêu cầu anh dọn dẹp đồ đạc. Lúc này trong nhà đang tổ chức cuộc họp gia đình. In Ok cực kỳ tức giận chất vấn mẹ chồng tại sao cứ khăng khăng bắt ép con trai và con dâu mình rời đi, muốn bức ép họ đến mức nào mới chịu dừng lại. Chủ tịch Gong sau khi hiểu rõ đầu đuôi mọi chuyện liền nói sẽ chấp nhận cho con trai cả cổ phần, đổi lại phải đi xin lỗi Tae Kyung. Đúng lúc này Jeondu hùng hổ kéo Tae Kyung xông vào vứt thẳng hành lý xuống đất, tức giận chất vấn mọi người tại sao cứ luôn hành hạ Tae Kyung. Anh cũng là một phần của gia đình này, đã chịu những người manh danh anh chị đây ức hiếp suốt 20 năm như vậy vẫn chưa đủ sao? Bà nội thì luôn trách anh không tôn trọng, trong khi bà luôn muốn hủy hoại cuộc đời anh. Nếu cô mà là Tae Kyung thì đã quậy tung cái nhà này lên rồi. Chị hai thì luôn khinh miệt dùng lời nói làm tổn thương anh. Chị thô lỗ như vậy mà tự hào lắm à? Anh cả lúc nào cũng dựa vào địa vị là con trai cả của mình, liên tục gây khó dễ chỉ để che lấp cái sự bất tài vô dụng của mình. Tất cả họ đều phải xin lỗi anh một cách chân thành nhất, nếu không cô sẽ không rời khỏi đây. Jeondu vừa nói vừa khóc xót xa trước những bất công và tổn thương mà Tae Kyung phải gánh chịu ở cái nơi gọi là gia đình này. Họ đã khiến cô như phát điên khi cô lập và làm tổn thương cô, nhưng chẳng ai xin lỗi, còn thông đồng với nhau bắt nạt Tae Kyung, rồi lại bày ra bộ dạng vô tội như không biết gì câu, nói như tát thẳng vào mặt khiến mọi người trong nhà đều câm nín.
In ok không cầm được nước mắt vì những lời Jeondu nói chính là nỗi lòng của bà. Tae Kyung kéo cô ra ngoài hỏi cô tại sao lại giúp mình như vậy. Rõ ràng mọi thứ giữa họ đã kết thúc. Jeondu tuy vẻ ngoài yếu ớt nhưng khi cần cô sẽ đứng lên mà không chút do dự. Cô không muốn rời đi như thế này, cô hy vọng Tae Kyung khi không có mình ở bên vẫn có thể đứng vững trong ngôi nhà này. Tae Kyung từ tốn hỏi Jeondu có khi nào cô thích anh rồi không, còn anh thực sự có tình cảm với cô rồi. Nghe thấy Tae Kyung nói thích mình, Jeondu ôm mặt khóc nức nở. Anh dịu dàng ôm lấy cô vào lòng, cảnh tượng này đều bị Sejin đứng phía xa trông thấy hết. Một lúc sau định thần lại, Jeondu mới vội vã rời khỏi vòng tay Tae Kyung trở về phòng. Anh nhanh chóng đuổi theo cô truy hỏi có phải cô cũng thích mình hay không. Jeondu lạnh lùng nói hành động vừa rồi của hai người chỉ là nhất thời xúc động, kêu anh hãy coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Cô một mình trốn trong phòng nhìn ngắm bức ảnh siêu âm em bé, rồi nhớ lại lời tỏ tình ngày hôm nay của Tae Kyung, bối rối không biết nên làm sao mới phải. Tae Kyung bên này cũng buồn phiền không kém. Anh không thể nào che giấu tình cảm của mình mà coi như chưa có chuyện gì xảy ra được. Sáng hôm sau anh đến phòng tìm Jeondu lại phát hiện bên trong không một bóng người, gọi điện thì không ai nghe máy. Tae Kyung hoảng hốt thật rồi, sợ cô sẽ rời đi không lời từ biệt. Anh vội vàng tìm kiếm khắp nơi, cuối cùng nhìn thấy cô đang ngồi ăn sáng với mọi người trong phòng khách. Hốt hoảng một phen khiến anh có hơi lớn tiếng Tae Kyung to tiếng dọa mọi người giật mình thon thót. Chẳng lẽ hai đứa này lại cãi nhau nữa à? Jeondu vội vàng giải thích là do cô bất ngờ ghé qua nhà chính mà không báo trước với anh. Tae Kyung tìm không thấy cô nên mới lo lắng gấp gáp, chị dâu thấy vậy không nhịn được trêu ghẹo. Vợ chồng em dâu tình cảm tốt thật đấy, xa nhau một tí cũng không được. Trên bàn ăn, ông Gong trịnh trọng tuyên bố mọi người phải xin lỗi Tae Kyung vì những chuyện đã làm tổn thương anh trước đây. Anh cả và chị hai bị uy quyền của cha dọa sợ không dám cãi lại, chỉ có thể xuống nước xin lỗi Tae Kyung. Nhưng bà Jeong thì không chịu cho anh mặt mũi. Jeondu đành tung chiêu hiểm thông báo với mọi người rằng mình đã tìm được công việc mới. Mà công việc gì thì các bạn cũng biết rồi đấy. Bà Jeong nghe mà rén ngang vội vàng ngắt lời cô rồi xin lỗi Tae Kyung. Việc bà không biết chữ mà bị mọi người trong nhà biết được thì cái thân già này biết trốn đi đâu để tránh nỗi nhục này. Ông Gong yêu cầu vợ chồng Tae Kyung không cần phải dọn ra ngoài nữa. Tae Kyung vui vẻ đồng ý luôn, bây giờ anh không muốn xa Jeondu dù chỉ một phút. Jeondu khó xử trở về gian nhà phụ, Tae Kyung đuổi theo muốn nói chuyện với cô. Anh rất cảm ơn cô vì đã giúp mình lấy lại sự tôn nghiêm trước mặt người nhà. Rồi liên tục hỏi cô nghĩ sao về mình, ấm ức lẽ nào cô không thích mình chút nào sao? Jeondu nghiêm túc nói với Tae Kyung đúng vậy, cô không thích anh, rồi nhanh chóng quay người bỏ đi. Nhớ đến lời tỏ tình của anh mà mặt cô không ngừng nóng lên. Vì để né tránh Tae Kyung, Jeondu bèn vào bếp phụ mẹ chồng nấu ăn. Cơ mà người trong nhà mỗi người một ý, người thích ăn món này, người thích ăn món kia, khiến Jeondu đau hết cả đầu. Vì không muốn mẹ chồng chịu khổ, cô bèn lôi bà ra ngoài mua sắm vui chơi. Mặc kệ đám người kia thích ăn gì thì ăn, muốn ăn thì lăn vào bếp, không thì gọi đồ ăn ngoài, không liên quan gì đến bọn họ. Jeondu và mẹ chồng đến tiệm làm đồ handmade muốn đích tay làm tặng đứa cháu chưa chào đời của mình một đôi bao tay nhỏ. Tae Kyung đến cửa hàng văn phòng phẩm cùng mẹ vợ. Anh biết dạo gần đây bà đang học chữ vậy nên cố tình dẫn bà đến đây thoải mái lựa chọn. Jeondu và mẹ chồng đến quán cà phê uống nước, bà rất cảm ơn cô vì đã kéo mình ra khỏi cái nhà bếp đó. Và thở than rằng Tae Kyung cũng đã bị kiểm soát rất nhiều từ khi còn nhỏ, may mà bây giờ gặp được cô. Những ngày tháng sau này của con trai không cần bà phải bận tâm nữa. Bà có thể ngủ yên mỗi đêm đều là nhờ công lao của cô. Đang nói thì nhìn thấy Tae Kyung và mẹ vợ cười nói vui vẻ từ ngoài bước vào. Hai bà thông gia gặp nhau vui như chảy hội, còn lên lịch hẹn đi du lịch cùng nhau luôn. Hai bà cũng biết ý rời đi để lại không gian riêng cho đôi bạn trẻ. Jeondu mở lời trước cô không muốn hai gia đình xích lại quá gần, vẫn nên giữ khoảng cách thì hơn. Như vậy thì khi hai người chia tay bọn họ sẽ không quá khó xử. Tae Kyung chất vấn ngược lại Jeondu, nếu cô không thích anh, sớm muộn gì hai người cũng phải chia tay, vậy tại sao còn đối xử tốt với mẹ anh như vậy? Jeondu cứng họng nhất thời không biết nên trả lời sao, liền lần nữa lựa chọn bỏ chạy. Trên đường trở về nhà, Tae Kyung bày tỏ rõ lập trường rằng anh nhất định sẽ không chia tay với cô đâu. Anh đã nhìn rõ lòng mình rồi và sẽ không dễ dàng lùi bước nữa. Bắt đầu từ hôm nay anh sẽ chính thức theo đuổi cô như một người đàn ông đích thực. Jeondu nghe xong mặt căng như dây đàn, lập tức kêu anh dừng xe. Vội vàng bước xuống xe, Tae Kyung nhanh chóng đuổi theo cô. Jeondu vẫn giữ thái độ kiên quyết, cô không thể để anh buông thả tình cảm của mình như vậy được. Cẩn thận nhắc nhở anh rằng cô đang mang thai con của người đàn ông khác. Bố nó là ai, họ gặp nhau và chia tay thế nào, anh là người hiểu rõ nhất. Hơn nữa vốn dĩ ban đầu anh là người theo chủ nghĩa không kết hôn, bọn họ chỉ là quan hệ hợp đồng. Nói xong liền nhẫn tâm rời đi, bỏ lại Tae Kyung bơ vơ một mình trên phố. Sau chuyện đó, Jeondu bắt đầu tránh mặt Tae Kyung. Tưởng anh đi làm thì có thể thở phào nhẹ nhõm, ai mà ngờ anh lại để lại mảnh giấy nhắn cho cô hẹn chiều nay gặp mặt. Hôm nay Jeondu có buổi học riêng với bà Jeong. Vì để không cho mọi người phát hiện, cả hai chỉ đành lén lút thập thò như quân ăn trộm. Cô rất kiên nhẫn dạy bà Jeong biết mặt chữ. Sau buổi học mới đến bệnh viện gặp Tae Kyung, không ngờ y tá và anh rể trưởng khoa lại đề nghị cùng nhau ăn tối. Jeondu khó lòng từ chối, chỉ đành cắn răng chấp nhận. Trong bữa ăn ai cũng tò mò hỏi Tae Kyung và Jeondu gặp nhau rồi yêu nhau thế nào. Tae Kyung nhớ rằng cô từng nói rất muốn đi cắm trại bèn chớp mắt nói dối rằng cả hai gặp nhau khi đi cắm trại ở nơi hoang dã, vừa nói anh còn vừa ân cần gắp thức ăn cho cô.
Jeondu cố nén nhịn cơn giận, người khác nhìn vào đều cho rằng họ là một cặp đôi ân ái ngọt ngào. Có thể khiến Tae Kyung lạnh lùng thờ ơ trở nên dịu dàng và quan tâm như vậy, cũng chỉ có một mình Jeondu đây làm được thôi. Anh nhà thì hớn hở lắm, còn chị nhà thì hận không thể dùng ánh mắt xiên cho anh một cái. Trùng hợp thay, Sejin và chủ tịch Gong cũng đến nhà hàng này dùng bữa. Jeondu vẻ mặt không vui bèn cáo từ rời đi trước. Tae Kyung cũng vội vàng đuổi theo sau cô, lớn tiếng trách mắng anh vì màn biểu diễn quá lỗ vừa rồi. Hai người căn bản không còn khả năng phát triển. Nhưng Tae Kyung không quan tâm những gì anh làm vừa rồi, chỉ là để cho người khác biết anh thích cô bao nhiêu. Trước đây anh rất ghét kết hôn sinh con. Chính sự xuất hiện của Jeondu đã khiến anh thay đổi suy nghĩ đó. Cho dù cô mang thai con của người khác, anh cũng sẽ chịu trách nhiệm với đứa trẻ. Chỉ cần cô cho anh một cơ hội đối mặt với sự kiên quyết của Tae Kyung. Jeondu không còn cớ phản bác, chỉ có thể để anh tiếp tục với sự lựa chọn của riêng mình. Dù sao đi nữa cô sẽ không dao động đâu. Lần này gặp vợ chồng Tae Kyung tại nhà hàng, còn đích thân nghe anh nói rằng mình rất thích Jeondu, khiến Sejin lại rơi vào điên loạn. Cô ta không muốn từ bỏ Tae Kyung nhưng lại không biết cách nào cướp lại anh trong khi anh đã yêu người khác. Sejin đau lòng cố gắng liên lạc với Junha nhưng đều không ai bắt máy. Cô ta không biết rằng lúc này Junha đã trở về Hàn Quốc, chỉ là anh ta cố tình không trả lời điện thoại mà thôi. Tae Kyung chu đáo mua thuốc tiêu hóa cho cô khiến cô càng thêm bối rối. Bắt đầu phát động cuộc tấn công theo đuổi Jeondu, chủ động quan tâm hỏi cô ngủ có ngon không, bụng thế nào rồi. Jeondu không trả lời. Cô đã suy nghĩ cả đêm, quyết định vẫn sẽ tiếp tục tiến hành theo kế hoạch. Cô sẽ tìm nơi ở mới, một khi vấn đề nhà ở được giải quyết cô sẽ công khai chuyện kết hôn giả của hai người. Anh ở lời vừa nói ra, Tae Kyung không hề phản đối, bây giờ anh hiểu rất rõ tính khí của Jeondu. Chỉ cần chuyện cô ấy đã quyết, người khác có nói gì cũng vô dụng. Chi bằng cứ làm theo ý muốn của cô rồi tính. Không còn gì bàn cãi nữa, Tae Kyung đứng dậy xách cặp đi làm. Vừa ra cửa đã đụng mặt Sejin đến tìm bà nội. Cô ta thấy mãi không liên lạc được với Junha, vậy nên lại đánh chú ý lên người bà Jeong, muốn kể cho bà nghe chuyện của Jeondu và người yêu cũ, không ngờ còn chưa mở miệng đã bị bà ngăn lại. Bà ta không muốn nghe bất cứ điều gì về Jeondu nữa rồi nhanh chóng đuổi cô đi. Thái độ thờ ơ lạnh nhạt của bà Jeong khiến Sejin rất chán nản, không khỏi nghĩ đến chuyện của nhiều năm trước. Khi xưa gia đình cô khá giả, rất hay giúp đỡ gia đình của bà Jeong. Nhưng khi Saker thất thế phải ở tạm trong nhà của họ, trong một lần vô tình tìm thấy món đồ của cô trong phòng của cháu trai. Cả bà Jeong đã gọi mẹ cô đến rồi lạnh lùng đuổi đi với bộ dạng vô cùng kiêu ngạo. Trong mắt của bà ta, hai mẹ con cô không khác gì sói mắt trắng, cho chỗ ăn chỗ ở nhưng lại quay đầu quyến rũ cháu trai của bà ta. Bà Jeong ném một xấp tiền xuống đất khinh bỉ đuổi hai mẹ con cô rời đi. Lúc đó Sejin đang trốn ở bên cạnh, nhìn thấy mẹ mình bị sỉ nhục không chịu đựng được nên mới dứt khoát chia tay với Tae Kyung. Cô hành động như thể đang đùa giỡn tình cảm của anh, còn cười nhạo anh chỉ là đỉa hút máu, sống dựa vào ân huệ được ban phát cho của gia đình bố dượng. Từng câu từng chữ như nhát dao đâm thẳng vào trái tim Tae Kyung. Lần gặp mặt này cô đã chủ động chào hỏi với anh, đương nhiên Tae Kyung không cho cô sắc mặt tốt. Cô nghiêm túc cảnh cáo Tae Kyung đừng khiêu khích giới hạn của mình, nếu không hậu quả không lường trước được đâu. Sejin không ngừng gọi điện nhắn tin cho Junha nói rằng mình có chuyện quan trọng muốn nói. Lúc này anh ta mới chịu gọi lại cho cô. Biết rằng anh ta đã trở về Hàn Quốc, Sejin liền gấp gáp hẹn gặp mặt. Lúc ban đầu Junha không muốn nói chuyện với Sejin, nhưng khi nghe thấy cái tên Jeondu thì lập tức thay đổi chủ ý. Đối với hành vi chơi đùa mình rồi không ngần ngại mà đá anh đi của Sejin, Junha vẫn còn ghi hận. Sejin không muốn nhắc lại chuyện quá khứ, mối quan hệ cũ đó chỉ là trò chơi khi cô ta nhàm chán mà thôi. Hiện tại sự quan tâm của cô ta là Junha có phải cha đứa bé trong bụng Jeondu hay không. Junha không trực tiếp trả lời câu hỏi, ngược lại rất tò mò tại sao cô lại quan tâm chuyện này đến vậy. Sejin lại vòng vo không trả lời vào vấn đề chính, chỉ nói rằng bây giờ Jeondu và Tae Kyung đã trở thành vợ chồng. Tin tức giật gân này khiến Junha sốc há hốc mồm. Anh ta không biết rằng Jeondu đang mang thai đứa con của mình. Sau khi biết cô và Tae Kyung kết hôn, chỉ mặc nhiên cho rằng cha ruột của đứa trẻ chính là Tae Kyung. Vậy nên liền kiên định trả lời Sejin rằng anh ta không phải cha ruột của đứa bé. Và chính anh ta cũng đã từng xác nhận qua chuyện này với Jeondu. Junha bắt đầu cười nhạo Sejin, Tae Kyung bỏ rơi cô vào đúng ngày hôn lễ, vậy mà cô cứ nhớ mãi không quên. Từ khi nào mà Sejin thông minh lại trở thành người phụ nữ ngu ngốc bất chấp bám víu vào một người đàn ông vậy? Sejin bị nói cho cứng họng, chỉ đành tức giận đứng dậy rời đi. Phía bên kia, sau khi Tae Kyung đi làm, Jeondu đã đến công ty bất động sản theo địa chỉ mà anh cung cấp. Không ngờ vừa mở cửa lại nhìn thấy Tae Kyung tươi rói vẫy tay chào đón cô. Giúp Jeondu tìm nhà là nhiệm vụ cuối cùng của anh ấy. Chỉ sau khi hoàn thành xong chuyện này anh mới có thể thoải mái chia tay với cô. Người môi giới đưa họ đi xem rất nhiều nơi, nhưng cứ đi đến đâu là Tae Kyung lại liệt kê ra được một loạt danh sách khuyết điểm. Nào là nhà không đẹp, địa điểm không tốt, rồi đến cả tên nhà anh không thích anh cũng từ chối nốt, khiến người môi giới bên cạnh cũng phải câm nín. Jeondu cũng đến bó tay.com với thanh niên này, đi suốt cả một ngày cũng không tìm được căn hộ như ý. Tae Kyung mặc kệ sự tức giận của cô, vô tư nói rằng anh muốn ăn bánh gạo chiên. Jeondu chán chả buồn nói dẫn anh đi ăn luôn. Tae Kyung vừa ăn ngon lành vừa nhiệt tình đút cho cô, còn lấy khăn ăn giúp cô lau nước sốt trên khóe miệng nữa. Anh cứ thế này bảo sao chị nhà không rung rinh cho được. Jeondu cảm thấy hơi mất tự nhiên muốn rời đi.
Tae Kyung bèn bày ra bộ mặt đáng thương giữ chân cô. Chẳng phải cô từng nói sẽ không bỏ rơi anh lại một mình sao? Thấy Tae Kyung cư xử như vậy, Jeondu lần nữa nhấn mạnh, cô thực sự đang muốn giữ khoảng cách với anh. Tae Kyung chấp nhận cách nghĩ của cô. Ngoài mặt Tae Kyung tỏ ra rất thờ ơ về việc Jeondu muốn chuyển đi, nhưng trong lòng thì đầy tiếc nuối. Về phần Jeondu qua từng ngày thân thiết với anh, cô cũng rất lo lắng quyết tâm ra đi của mình sẽ bị lung lay. Thế là cô một mình đến trung tâm môi giới gặp quản lý, định bụng bí mật ký kết ngôi nhà mà không cho anh biết, còn dặn họ hãy giữ bí mà hay. Nhưng khi về đến nhà thấy mẹ chồng hào hứng mong chờ cháu trai ra đời, cô lại cảm thấy tội lỗi và buồn bã, vừa khóc vừa không ngừng xin lỗi bà. Bà In Ok thấy Jeondu tự nhiên khóc lóc thảm thương như vậy liền vội vàng ôm cô vào lòng dỗ dành. Bà kể cho con trai nghe chuyện Jeondu đột nhiên bật khóc, nghĩ rằng do cô mang thai nên áp lực căng thẳng, khuyên anh nên an ủi vợ nhiều hơn. Tối nay là buổi hẹn hò của hai người. Trên đường đi, Jeondu thỉnh thoảng lén nhìn Tae Kyung, bị anh phát hiện thì ngại ngùng từ chối. Anh lần nữa hỏi cô tại sao lại khóc, anh không muốn cô một mình thương tâm, chỉ cần cô không đẩy anh ra, anh rất sẵn lòng nghe cô tâm sự. Tae Kyung cố gắng xoa dịu cảm xúc của cô cho đến khi cô chấp nhận anh thì thôi. Jeondu mệt mỏi ngủ gật trong xe. Khi tỉnh lại đã thấy Tae Kyung lái xe đưa mình ra ngoại ô. Hóa ra mong muốn được một lần đi cắm trại dã ngoại ngoài trời của cô anh vẫn luôn nhớ rõ. Tae Kyung lần nữa nói ra đề nghị chấm dứt hợp đồng. Anh muốn cả hai có thể bắt đầu lại. Những lời nói chân thành của Tae Kyung khiến trái tim Jeondu như được sưởi ấm. Cả hai lần nữa vui vẻ giới thiệu lại bản thân. Tối nay Tae Kyung đích thân tự tay làm đồ ăn cho Jeondu. Cô ngồi một bên nhìn Tae Kyung lúi húi chuẩn bị đồ ăn mà trong lòng tràn đầy vui vẻ. Ăn uống no say xong, Tae Kyung xách đồ đi rửa. Jeondu thì ngồi bên đống lửa nhớ lại những khoảnh khắc khi cả hai ở bên nhau, nước mắt không nhịn được rơi xuống. Nếu không có Tae Kyung chỉ với một mình cô, liệu còn không chắc có thể gắng gượng đi đến ngày hôm nay được hay không nữa. Trước khi đi ngủ, Tae Kyung còn chu đáo bố trí đèn ngủ nhỏ trong xe. Cả hai nằm cạnh nhau cùng nhau ngắm sao trời. Anh muốn nắm tay Jeondu nhưng lại bị cô giục lại. Thấy Tae Kyung có chút tức giận, Jeondu bèn đề nghị trong 2 tháng tới cả hai sẽ sống như một cặp vợ chồng thực thụ, và thừa nhận rằng cô cũng thích anh, nhưng cô cũng chỉ có thể thích anh trong vòng 2 tháng. Bởi vì cô đã tìm được nhà, 2 tháng nữa sẽ chuyển đi. Trong khoảng thời gian 2 tháng ngắn ngủi này, cô sẽ sống theo cảm xúc thật của mình, không che giấu tình cảm với Tae Kyung nữa. Tae Kyung đối với chuyện Jeondu đã tìm được nhà và sẽ chuyển đi thì cực kỳ tức giận, nhưng thấy cô cứ kiên trì với quyết định của mình rồi lại bày ra bộ mặt đáng thương. Tae Kyung hết cách chỉ đành đồng ý, nhưng anh cũng rất tự tin 2 tháng sau anh sẽ khiến cô không thể rời xa anh được nữa. Thấy Jeondu suy nghĩ cho mình như vậy, Tae Kyung nắm chặt tay cô, cũng hy vọng mong cô sẽ mãi được hạnh phúc. Cả hai tay trong tay vui vẻ về nhà. Tae Kyung nghiêm túc sửa hết tên lưu trong điện thoại của cả hai, rồi cố ý kêu Jeondu gọi điện cho mình. Nhìn biệt danh ngọt ngào hiện trên màn hình điện thoại, Tae Kyung vui như nở hoa. Nửa đêm nửa hôm buồn ngủ díu cả mắt còn bắt người ta gọi điện cho mình, chỉ để xem tên lưu trên điện thoại. Jeondu bị làm phiền không thể ngủ yên, nhưng khi nhớ tới cảm giác khi hai người bên nhau, nội tâm cũng tràn đầy hạnh phúc. Sáng sớm hôm sau, Jeondu hào hứng sắn tay áo vào bếp giúp mẹ chồng chuẩn bị đồ ăn. Tae Kyung rất ghét cảm giác mỗi khi thức dậy không nhìn thấy Jeondu đâu, lại mặt nhăn mày nhó chạy tới gian nhà chính kêu cô sau này trước khi ra ngoài hãy báo trước cho mình một tiếng. In Ok thấy con trai yêu thương vợ như vậy nhịn không được mà trêu chọc. Lúc này chị hai đột nhiên đi vào. In Ok có lòng tốt giúp hai vợ chồng họ đăng ký một lớp học yoga để gia tăng tình cảm, cũng tốt cho sự phát triển của đứa bé sau này. Nhưng hai vợ chồng họ vì hiểu lầm mà tình cảm đã sớm có rạn nứt. Mặc dù ở chung một phòng nhưng ai làm việc nấy, không ai quan tâm đến ai. Vậy nên cô ấy hoàn toàn không quan tâm đến lời đề nghị của mẹ chồng. Thấy Jeondu dám lên mặt với mình, chị hai lập tức gọi cô sang một bên nói chuyện. Jeondu không một chút sợ hãi bày ra bộ dạng quyết chiến đấu tới cùng, khiến chị ta tức giận hét ầm lên. Mọi người trong nhà đều bị tiếng hét của chị ta đánh thức. 2 lần liên tiếp bị Jeondu công khai dạy dỗ, chị hai tức điên lên trách mắng cô quá kiêu ngạo không để ai vào mắt. Nhưng Jeondu vẫn bình tĩnh đáp trả đây chỉ là ăn miếng trả miếng mà thôi. Cả hai tranh cãi ngày càng kịch liệt, cuối cùng lao vào đánh nhau luôn. Mọi người vội vàng chạy tới ngăn cản, anh trai nhất quyết bảo vệ vợ mình. Trách Tae Kyung không dạy dỗ vợ thật tốt lại dám hỗn láo với chị dâu. Thấy tình hình không ổn, hai cô vợ lập tức chạy lên kéo chồng mình ai về nhà nấy. Tae Kyung mặc kệ anh trai, lo lắng hỏi Jeondu có bị thương ở đâu không, có ảnh hưởng đến đứa bé trong bụng không. Thực ra Jeondu không tức giận, cô chỉ là cảm thấy đau lòng thay cho mẹ mà thôi, muốn cảnh cáo chị dâu một chút để sau này chị ta đối xử lịch sự hơn với mẹ. Thực ra Tae Kyung và anh trai cũng chỉ là giả vờ cãi nhau mà thôi. Ở bệnh viện cả hai vẫn là đồng nghiệp tốt, Tae Kyung còn muốn giúp Jeondu và chị hai hòa giải, kẻo trong nhà sau này không có lấy một ngày bình yên. Anh trai trưởng khoa đề nghị bọn họ sẽ cùng đưa vợ đến lớp học yoga và giả vờ như tình cờ đụng mặt. Thông qua buổi học yoga xoa dịu mối quan hệ này, cả hai đều gật gù tán thành, bởi vì lo lắng 2 tháng sau rời đi sẽ không thể dạy bà nội biết chữ nữa. Jeondu bèn lén lút mang sách đến phòng bà nội. In Ok lại tưởng con dâu bị mẹ chồng khiển trách liền vội vàng vào phòng kiểm tra. Jeondu bất đắc dĩ đành nói dối, nói rằng cô đang cùng bà nội đọc sách và chia sẻ kinh nghiệm. Buổi tối các thành viên trong gia đình lần lượt trở về. Anh muốn ăn tối với cô, anh nhiệt tình làm cơm chiên kim chi cho cô. Tuy rất khó ăn nhưng Jeondu vẫn rất vui vẻ.
Anh còn muốn phát triển thêm một bước với cô, làm vợ chồng thật sao có thể không ngủ chung. Thế là Tae Kyung mặc kệ vẻ mặt bất lực của Jeondu, nhảy thẳng lên giường la hét đòi ngủ cùng cô. Cơ mà chị nhà chẳng tinh ý gì cả, quay người ra sofa ngủ luôn. Tae Kyung không thể cứ nhìn Jeondu đang mang thai ngủ trên sofa được, liền bất đắc dĩ lại đổi chỗ với cô. Ngày hôm sau như đã hẹn, hai ông chồng đưa hai bà vợ đến lớp học yoga. Đụng mặt nhau trong phòng thay đồ, cả hai đều cảm thấy lúng túng khó xử và định ra về. Hai ông chồng khuyên hết nước hết cái mới giữ được họ ở lại. Hai người phụ nữ âm thầm chiến đấu phân cao thấp trong lớp học yoga, liều mình tập những động tác khó, không ai chịu nhường ai. Chỉ khổ hai ông chồng bất lực nhìn vợ đang hừng hực khí thế chiến đấu, có vẻ như muốn hóa giải không phải chuyện dễ dàng. Hôm nay là ngày Jeondu đến bệnh viện khám thai, chưa đến giờ hẹn mà Tae Kyung không chờ được cứ gọi điện thúc giục cô. Không ngờ khi mở cửa định bước vào văn phòng, Junha không biết từ khi nào đang đứng lù lù ở đó đợi anh. Khoảnh khắc Tae Kyung mở cửa và nhìn thấy Junha, trong lòng anh lập tức nổi lên nỗi bất an khó tả. Lần ghé thăm bất ngờ này, Junha chỉ muốn biết cha của đứa bé trong bụng Jeondu thật sự là ai. Tính theo thời gian mang thai, khi ấy Jeondu và anh ta vẫn còn đang qua lại. Cộng thêm tin đồn anh ta chính là cha ruột của đứa bé, vậy nên mới đặc biệt đến tìm Tae Kyung làm rõ mọi chuyện. Tae Kyung không chút hoảng loạn phản bác bằng lý lẽ và bằng chứng. Theo suy nghĩ thông thường, không một thằng đàn ông nào chấp nhận chịu đổ vỏ mà kết hôn với người phụ nữ mang thai con của kẻ khác cả, nhìn tôi ngu lắm à. Junha bị nói đến cứng họng, không biết phản bác ra sao. Nghĩ cũng thấy có lý thật, không có bằng chứng xác thực, Junha cãi không lại Tae Kyung nên cũng không truy hỏi nữa. Khi đang định đuổi anh ta đi thì lại nhận được tin nhắn Jeondu nói mình đã tới. Tae Kyung hốt hoảng vội giữ Junha lại, sau đó chạy nhanh khỏi văn phòng, kéo Jeondu giấu trong phòng của anh trai trưởng khoa trước đợi. Sau khi Junha rời đi xong xuôi, Tae Kyung mới thở vào nhẹ nhõm tới dẫn vợ về. Người phụ nữ này có thể cho anh sức mạnh vô tận. Kể từ khi nhìn thấy Junha có ý đồ xấu xuất hiện, Tae Kyung ngày càng để ý tới Jeondu nhiều hơn, sợ rằng bí mật về cuộc hôn nhân hợp đồng của họ sẽ bị lộ, cũng sợ có chuyện không hay xảy ra khiến Jeondu rời bỏ mình. Thế là vừa tắm rửa sạch sẽ xong, Tae Kyung đã nằm trên giường đợi Jeondu từ sớm. Chỉ khi ở gần bên cạnh cô, anh mới dám chắc cô luôn bên mình và cảm thấy an tâm. Cả hai cứ thế ôm nhau ngủ cả đêm. Tay Tae Kyung bị đè tuy rất mỏi nhưng anh cảm thấy rất vui vì điều này. Được voi đòi hai bà trưng, anh nhà định từ giờ trở đi sẽ ngủ trên giường luôn, có vợ ôm ngủ ngon hơn hẳn các bạn ạ. Mối quan hệ của cả hai ngày càng thân thiết hơn. Thậm chí ngay cả trước mặt người nhà họ cũng không ngại thể hiện tình cảm, khiến không ít người phải lên tiếng ghen tị. Bà Jeong đột nhiên đứng ra bảo vệ hai vợ chồng, còn nháy mắt ám chỉ cho Jeondu lát hẹn gặp riêng. Jeondu đưa bà nội vào phòng mở sách định bắt đầu bài giảng. Không ngờ bà ấy lại kêu cô cùng đến trường để giúp tham gia chiến dịch bầu cử. Bà Jeong tuy tuổi đã cao nhưng hiểu rất rõ quyền lợi sau khi trở thành chủ tịch hội học viên. Nếu thành công trúng cử trong trường sẽ không còn ai dám coi thường bà ấy nữa. Mẹ Jeondu đang tích cực vận động bình chọn trong lớp học. Bà Jeong lại mang theo một đống quần áo chơi golf, xuất hiện muốn dùng cái này để mua chuộc mọi người bình chọn cho mình. Sau đó bà ấy còn vung tiền như nước giúp trường thay thế các thiết bị hàng hiệu. Mẹ của Jeondu cực kỳ tức giận, muốn đến đồn cảnh sát để báo cáo họ hành vi hối lộ làm trái với luật bầu cử. Các bà lão khác vừa nãy thấy tiền là sáng mắt, bây giờ lập tức quay ngoắt 180 độ nhanh chóng trả lại đồ cho bà Jeong. Hiệu trưởng Giang thân là hiệu trưởng thấy bà Jeong không những không biết sai còn hung hăng hơn trước, lập tức tuyên bố sẽ tước bỏ tư cách là ứng cử viên của bà ấy. Đúng lúc này Jeondu bất ngờ xuất hiện lên tiếng thay bà Jeong. Với tư cách là giáo viên hướng dẫn riêng của bà, cô tự nhận bản thân phải có trách nhiệm, không chỉ dạy bà ấy biết đọc biết viết mà còn phải dạy cả bà cách ứng xử trong trường học. Mặc dù bà Jeong mới chỉ biết được vài chữ nhưng cô tin rằng bà ấy sẽ ngày càng học tốt hơn. Jeondu kêu bà hãy xin lỗi mọi người, cô sẽ giúp bà tranh cử một cách đường đường chính chính. Thấy vậy hiệu trưởng Giang cũng đồng ý cho bà tiếp tục tham gia tranh cử. Nhưng bà phải hoàn thành tất cả các khóa học trước cuộc bầu cử, nếu không sẽ bị loại ngay lập tức. Mẹ của Jeondu sao có thể nuốt trôi cục tức này, cho rằng bà Jeong chỉ dựa vào chút tiền trong tay mà ức hiếp bắt nạt mọi người. Bây giờ ngay cả con gái cũng không đứng về phía mình, thậm chí còn giấu nhẹm chuyện làm giáo viên hướng dẫn riêng cho bà Jeong nữa. Liền mắng cho cô một trận te tua té tát, và lý do Jeondu xuất hiện giải vây giúp bà Jeong là vì cô biết bà ấy không muốn bị các bạn trong lớp bắt nạt, chính cô cũng đã từng trải qua loại cảm giác này nên mới lựa chọn kiên trì đứng về phía bà. Bà Jeong thấy cô mặc kệ trước kia bản thân có đáng ghét bao nhiêu mà vẫn cố gắng giúp mình, trong lòng dần thay đổi suy nghĩ về cô cháu dâu này. Thấy Jeondu cùng bà nội trở về nhà, chị dâu bèn gọi cô vào phòng nói chuyện. Chị ta lấy ra rất nhiều túi xách mà mình không thích rồi kêu Jeondu chọn một cái cho mình. Jeondu nhìn cũng không thèm nhìn một cái, quay đầu lựa luôn chiếc túi chị ta đang đặt trên bàn. Đây là chiếc túi chị dâu yêu thích nhất, đương nhiên sao có thể đồng ý đưa cho cô. Jeondu đã sớm nhìn ra ý đồ của chị ta làm như vậy chỉ là muốn thể hiện sự vượt trội của mình. Không lạ gì khi chị dâu bị những lời này chọc tức. Bởi vì tình trạng thể chất của chồng nên vợ chồng họ vẫn chưa có con. Từ con đã trở thành từ ngữ cực kỳ nhạy cảm trong từ điển của bọn họ. Chị dâu nổi cơn tam bành, trực tiếp trách mắng Jeondu phớt lờ lòng tốt của cô trước mặt mọi người. Thậm chí còn lấy đứa con ra làm lớn chuyện, ai ngờ bà Jeong đã sớm nhìn thấu suy nghĩ của cô ta. Đen mặt kêu cháu dâu mau xin lỗi Jeondu, người không coi ai ra gì chính là cô ta đó. Đen những đồ mình bỏ đi đưa cho người khác như bố thí là ai mà không tức cơ chứ.
Huống chi Jeondu còn đang mang thai, suy nghĩ nhạy cảm chị hai vừa mới về đến nhà cũng không dám tin. Bà nội luôn ghét cay ghét đắng Jeondu bây giờ lại ra mặt bảo vệ cô ấy. Cô biết chị dâu bởi vì chuyện không thể mang thai luôn rất phiền lòng. Nghĩ đến những lời mà bản thân đã từng nói, Jeondu nhất thời cảm thấy có chút tội lỗi. Thế là cô cùng bà nội đến trước cửa phòng muốn xin lỗi chị dâu. Đã tức giận thì chờ anh chồng còn ở ngoài uống rượu cả đêm không về. Jeondu thì vừa có con vừa có sự yêu thương của mọi người trong gia đình khiến chị dâu càng thêm ghen tị. Jeondu không nói gì, chỉ lặng lẽ ôm chặt chị vào lòng kêu chị muốn khóc thì cứ khóc đi. Nghe chị dâu nhắc đến chuyện sảy thai khiến Jeondu nhớ tới đôi bào thai song sinh của mình. Cô cũng từng mất đi một đứa con, cũng đã đau lòng thời gian rất lâu. Hai người phụ nữ đều có thể thấu hiểu nỗi vất vả và đau đớn khi làm mẹ, cũng có thể đồng cảm với nỗi đau xé lòng khi mất con. Cả hai cứ thế ôm nhau khóc lớn, chị dâu cũng không còn giận nữa, còn chủ động đề nghị sẽ tặng cho cô chiếc túi mới mà cô yêu thích. Hiểu lầm cuối cùng đã được hòa giải. Phía bên kia Junha sau khi bị Tae Kyung nghe dằn mặt thì trong lòng cực kỳ bực bội, bèn xin chủ tịch Gong cho Se-jin làm thư ký cho mình, mặc kệ vẻ mặt đầy không muốn của cô ta. Junha định lợi dụng Se-jin để moi ra bí mật thực sự. Lần này anh ta quyết tâm phản đòn dẫm nhụt nhuệ khí của Tae Kyung. Nhưng Se-jin hiện tại cực kỳ không muốn làm thư ký cho anh ta, cứ mặc kệ và phớt lờ các yêu cầu cũng như cuộc gọi của đối phương. Bởi vì cô đã nhìn thấu sự đạo đức giả và thất thường của người đàn ông này, không muốn bị anh ta dắt mũi nữa. Dù có vì chuyện này mà bị sa thải cũng chẳng vấn đề. Junha thấy Se-jin dám phớt lờ mình, thế là ở ngay trước mặt cô ta gọi luôn cho Tae Kyung, kêu anh hãy nói chuyện với kẻ nghi ngờ danh tính cha của đứa trẻ, bởi vì người này đang đứng ở ngay trước mặt anh ta. Câu nói khiến Se-jin sợ hãi, ngay lập tức giật lấy điện thoại rồi cúp máy. Cô ta sẽ ngoan ngoãn nghe theo sự sắp xếp của Junha, hy vọng anh hãy tiếp tục giúp mình giữ bí mật. Lúc này Junha mới nhận ra Se-jin đã yêu Tae Kyung một cách mù quáng điên cuồng. Và một cuộc điện thoại không đầu không đuôi vừa rồi của anh ta cũng khiến Tae Kyung lòng đầy bất an. Hôm nay anh cùng Jeondu đến công ty của bố. Jeondu thấy anh cứ thấp thỏm không yên liền quan tâm hỏi han đã xảy ra chuyện gì. Tae Kyung vừa định trả lời thì cửa thang máy mở ra. Junha bất ngờ đứng lù lù trước mặt, cuộc gặp gỡ bất ngờ khiến cả ba đứng hình ngay tại chỗ. Jeondu là người đầu tiên phản ứng lại, nhanh chóng kéo Tae Kyung rời đi. Junha không nhịn được mỉa mai, sắc mặt cô không tệ, chắc hẳn Tae Kyung đã chăm sóc cô rất tốt. Jeondu lập tức nghiêm mặt cảnh cáo cô và anh đã sớm kết thúc rồi, không nhất thiết phải dây dưa nữa. Sau này lỡ có gặp nhau thì cứ coi nhau như người xa lạ. Nói xong thì lập tức quay người rời đi. Jeondu gặp lại Junha nhất thời có chút hoảng loạn, bèn vào nhà vệ sinh bình tĩnh một lát. Tae Kyung lại đụng mặt Se-jin khi đang đứng bên ngoài đợi cô. Anh tiến tới hỏi chút tình hình về Junha, mới biết anh ta đã làm việc ở công ty được một thời gian rồi. Tae Kyung nghe xong trong lòng càng thêm bất an. Kể từ khi gặp Junha, Jeondu cứ luôn giữ im lặng. Tae Kyung đứng bên có chút lo lắng. Jeondu lại phải bình tĩnh an ủi anh, cô ấy vốn tưởng bản thân và Junha sẽ không bao giờ gặp lại nữa. Trong tình huống đụng mặt nhau mà không hề có chút chuẩn bị nào, cô ấy thực sự có hơi bất ngờ. Sau khi trở lại văn phòng, Junha lập tức kêu Se-jin sắp xếp một buổi chơi golf vào ngày mai. Se-jin chỉ có thể ngoan ngoãn nghe lời, gọi điện cho chủ tịch Gong mời hai bố con ông ngày mai cùng đi chơi golf. Chủ tịch Gong rất vui vẻ đồng ý, nhưng Jeondu có hơi lo lắng. Cô biết dây dưa không dứt với loại người như Junha chắc chắn không phải chuyện tốt gì. Hơn nữa với tính cách hiếu thắng của anh ta, làm chuyện này nhất định là có mục đích. Tae Kyung không muốn bố nghi ngờ về mối quan hệ của bọn họ, bèn định bụng sẽ giả vờ thân thiết với anh ta một chút rồi tự xin lỗi bản thân vậy. Anh an ủi Jeondu, Junha có lẽ chỉ đang muốn khiêu khích, không cần quan tâm quá nhiều đâu. Cơ mà ngoài miệng thì nói vậy thôi, nhưng trong lòng Tae Kyung vẫn có chút nghi ngờ. Lúc này Junha vẫn không biết rằng mình chính là cha của đứa con trong bụng Jeondu. Tất cả những gì anh ta làm chỉ là cố gắng hạ bệ Tae Kyung. Thấy dáng vẻ muốn bảo vệ Tae Kyung của Se-jin, Junha không nhịn được châm chọc thật là đáng thương. Nhưng đối phương thì chẳng quan tâm tới cô chút nào cả. Ngày hôm sau, Tae Kyung vừa đến sân golf đã bị ông anh mắng cho một trận vì cái tội đi trễ. Junha bước đến nhiệt tình bắt tay chào hỏi với anh. Cả hai bề ngoài thì lịch sự thân thiện, nhưng ánh mắt nhìn nhau đã tràn ngập mùi thuốc súng. Anh trai quan tâm hỏi chút về đời tư cá nhân của Junha, thắc mắc sao ưu tú giỏi giang như vậy mà đến giờ vẫn độc thân cơ chứ. Junha lại bắt đầu bí mật khiêu khích Tae Kyung, nói rằng do bản thân vẫn bị tổn thương bởi mối quan hệ cũ. Bạn gái cũ đã lừa dối anh ta, dù vậy nhưng anh ta vẫn rất yêu người phụ nữ đó và tin rằng cô ấy sẽ sớm quay lại bên mình. Tên khốn này rõ ràng đang ám chỉ mối quan hệ của hắn và Jeondu. Tae Kyung nghe xong cũng không hoảng loạn, còn nhiệt tình đề nghị sẽ giới thiệu bạn gái cho anh ta. Và bóng gió nói rằng có tình cảm với vợ của ai đó sẽ khiến người ta nghĩ rằng anh là một kẻ thất bại đấy. Nghĩ càng cay, Junha đi theo Tae Kyung vào nhà vệ sinh, không nhiều lời đấm cho anh một quyền. Anh ta muốn cá cược liệu xem Jeondu có muốn đến gặp mình nữa hay không. Vừa nghe tên này vẫn muốn quấy rầy tới Jeondu, Tae Kyung không một động tác thừa bồi trả lại cú đấm vừa nãy. Vừa hay bố và anh trai đi vào thấy vậy liền vội vàng ngăn cản hai người. Anh trai không hiểu nổi hành vi của Tae Kyung. Junha là nhân viên xuất sắc, khó khăn lắm anh ta mới mời về được. Anh ta không muốn vì chuyện của Tae Kyung mà ảnh hưởng tới biểu hiện của mình. Trước mặt bố, Tae Kyung với vẻ mặt bất đắc dĩ bị kéo đến trước mặt Junha, nhưng anh không xin lỗi Junha mà lại quay đầu xin lỗi bố. Junha mặc dù đang tức giận nhưng cũng không muốn làm lớn chuyện nên đành đồng ý bỏ qua.
Điều ngạc nhiên là chủ tịch Gong lại chủ động xin lỗi. Anh ta mong anh tha thứ cho hành vi bốc đồng của con trai mình. Chủ tịch Gong nhìn ra Junha mới là kẻ ra tay trước trong chuyện này nhất định có ẩn tình. Nhưng Tae Kyung không muốn nói, ông ấy cũng không truy hỏi nữa. Trong khi đó phía bên kia Jeondu cùng bà Jeum đến trường học. Cùng mẹ của cô tranh cử chức chủ tịch hội học viên. Bà Jeum bước lên bục giảng ở trước mặt mọi người bình tĩnh xé bỏ bài phát biểu mà Jeondu đã chuẩn bị trước cho mình. Lại lần nữa dùng tiền dụ mọi người bầu chọn. Dù là học phí hay phí khám sức khỏe bà ấy đều có thể bao hết. Nước đi này của bà Jeum thực sự khiến Jeondu không lường trước được. Cô tức giận cãi nhau với bà một trận, ai cũng có lập trường của riêng mình. Nhưng đến nửa đêm cô vẫn nhân lúc Tae Kyung ngủ say mà lén đến dạy chữ cho bà. Cơ mà Tae Kyung đã bị hành động của cô đánh thức rồi, anh lao nhanh ra phòng khách. Tưởng rằng bà nội lại trách mắng Jeondu liền không do dự kéo cô đi luôn. Trên thực tế Tae Kyung đã xem qua cuốn sách học chữ của bà từ lâu. Cũng biết cô đang dạy bà học, anh không hề quan tâm đến việc bà nội có biết chữ hay không. Anh chỉ hy vọng rằng Jeondu sẽ dành nhiều thời gian hơn cho mình. Jeondu phát hiện dạo gần đây Tae Kyung thay đổi rất lớn, rất đặc biệt quan tâm chú ý đến cô. Còn tưởng rằng là do sự xuất hiện tên bạn trai cũ Junha mới khiến anh cảm thấy lo lắng như vậy. Không nhịn được mà mắng anh là đồ thua cuộc. Tae Kyung tức giận lập tức trở về phòng. Lúc này Jeondu mới nhìn thấy tin nhắn Junha gửi cho mình. Bởi vì chuyện ở sân golf ngày hôm nay anh ta đã chế nhạo Tae Kyung là đồ thất bại. Tae Kyung chính là vì nhìn thấy tin nhắn này nên vừa rồi mới căng thẳng lo lắng cho cô. Nhưng Jeondu không biết lại vô tình nói ra lời lẽ xúc phạm anh. Jeondu suy nghĩ cả đêm cuối cùng quyết định sẽ đến gặp Junha. Nhưng cô không biết rằng cô đã rơi ngay vào cái bẫy mà Junha giăng ra cho mình. Những tin nhắn khiêu khích đó chính là do anh ta cố tình gửi. Anh ta biết rõ tính cách của cô, biết chắc chắn cô sẽ hẹn mình ra gặp mặt. Junha luôn cho rằng nếu không phải bị Tae Kyung cướp mất, thì Jeondu hiện tại vẫn sẽ ngoan ngoãn một lòng một dạ đợi anh. Jeondu lại không kiêng dè nói thẳng cô hy vọng anh đừng tới làm phiền và quấy rầy Tae Kyung nữa. Bọn họ tốt hơn là cứ coi nhau như người xa lạ. Đúng lúc này Tae Kyung bất ngờ xuất hiện hỏi anh ta rốt cuộc đang muốn làm gì. Vô dĩ ban đầu Junha chỉ hẹn Jeondu một mình gặp mặt, muốn mượn cớ khiêu khích Tae Kyung, chứng minh rằng anh ta vẫn có thể hẹn cô ra ngoài gặp mặt. Anh ta cố tình thông báo cho Tae Kyung về cuộc hẹn với Jeondu, muốn tận mắt chứng kiến bộ dạng thua thất bại thảm hại của anh. Nhìn hai người trước mặt ân ái đút thức ăn cho nhau, Junha tức đỏ cả mắt không nhìn nổi nữa, lập tức đứng dậy rời đi. Trước khi rời đi còn không quên chê một câu khiêu khích đứa trẻ đó nên phải là của tôi. Người nói vô tình người nghe hữu ý. Tae Kyung quả nhiên có chút tức giận, lo lắng Jeondu sẽ vì chuyện này mà suy nghĩ lung tung. May mà cô ấy không sao, cô không muốn cứ mãi dây dưa vướng bận chuyện quá khứ nữa. Bây giờ cô chỉ muốn ở bên cạnh Tae Kyung sống thật tốt. Buổi tối Jeondu buồn ngủ muốn nghỉ ngơi một lúc trước khi đến dạy bà nội học. Nhưng bà Jeum cứ gọi điện thúc giục mãi. Vì không muốn làm phiền cô nghỉ ngơi, Tae Kyung bèn đích thân đến phòng bà nội. Bà Jeum nhìn thấy là cháu trai đến bèn vội vàng thu dọn sách vở. Tae Kyung không do dự nói ra sự thật bà cất giữ bấy lâu nay rồi giành lấy sách vở. Hôm nay anh sẽ thay Jeondu dạy bà viết chữ. Bà Jeum cực kỳ ghét Tae Kyung, sao có thể để anh dạy được. Tae Kyung lập tức đanh mặt uy hiếp nếu bà không chịu ngoan ngoãn ngồi yên học thì anh sẽ nói cho cả nhà biết bà đang làm gì. Bà Jeum đã quen với sự nhẹ nhàng dịu dàng của Jeondu. So với Jeondu kiên nhẫn nhiệt tình chỉ dạy, Tae Kyung nghiêm khắc hơn cô nhiều. Sự trái ngược rõ ràng như vậy khiến bà Jeum càng thêm nhớ Jeondu tốt bụng hơn. Jeondu sau khi tỉnh lại thì lập tức chạy đến phòng bà. Thấy Tae Kyung đang ngồi chễm chệ ở đó bà nội thì bị anh chọc cho la khóc oai oái. Jeondu thấy tình hình không ổn rồi đấy, lập tức kéo anh đứng dậy. Cả hai vừa ra ngoài thì gặp ngay In Ok. Bà In Ok cho rằng vợ chồng họ lại bị mẹ chồng trách mắng. Ai mà ngờ bà ấy lại đang sụt sùi lau nước mắt trong phòng. Đối với việc Tae Kyung dạy bà nội đến bật khóc, Jeondu cũng có chút bất lực. Dù sao bà ấy tuổi đã cao mới bắt đầu đi học lại quả thực không phải chuyện dễ dàng. Hơn nữa Tae Kyung càng không nên tự ý xen vào, sẽ ảnh hưởng đến tiến độ giảng dạy của cô. Bọn họ phải hoàn thành khóa học trong vòng 2 tháng. Nói đến đây Tae Kyung mới nhớ tới chuyện Jeondu sẽ rời đi sau 2 tháng nữa, không khỏi có chút lo lắng. Liệu lúc ấy cô có quay trở về bên cạnh Junha hay không? Jeondu cạn lời, cô đã nói rất nhiều lần rồi là cô và anh ta mãi mãi không thể quay lại. Cho dù anh ta mới là cha ruột của đứa bé nhưng đối với Jeondu mà nói con của cô chỉ có mẹ chứ không có cha. Tae Kyung nên tin tưởng cô ấy mới phải, đừng có suốt ngày nghi ngờ lung tung. Junha ngồi ở nhà nhớ lại cảnh yêu thương ngọt ngào của hai vợ chồng Tae Kyung, hồi sáng tức không ngủ được. Anh ta bèn gọi cho Sejin bàn bạc kế sách làm sao để tách hai người họ ra. Bây giờ anh ta đang có linh cảm mạnh mẽ rằng đứa con trong bụng Jeondu chính là của anh ta. Sau khi suy xét cẩn thận, Sejin lập tức chạy ngay đến tìm Junha, cả hai bắt tay hợp tác, quyết tâm cùng nhau chia cắt cặp đôi Tae Kyung và Jeondu này. Junha muốn giở trò gì đó với Tae Kyung, thế là anh ta đến gặp chủ tịch Gong, đề nghị rút khỏi vụ mua bán sáp nhập NNA, chấm dứt hợp tác với công ty. Junha không nói rõ lý do mà cứ thế quay người rời đi luôn. Sejin nhân cơ hội thể hiện nói rằng cô ta rất thân với Junha và hứa sẽ hỏi giúp nguyên do. Anh trai nhớ tới Tae Kyung và Junha từng có xích mích, thậm chí còn xảy ra va chạm, nghi ngờ liệu chuyện đó có liên quan gì đến quyết định lần này không. Sejin vừa hay nghĩ ra một kế hoạch. Junha là người phụ trách dự án,
Nếu anh ta thực sự rút lui sẽ khiến công ty chịu tổn thất rất lớn. Chủ tịch Gong hết cách chỉ đành nhờ Sejin giúp tìm hiểu rõ tình hình. Sejin cố tình dẫn dụ ông đổ hết sự bất mãn của Junha với công ty lên đầu Tae Kyung, khiến mọi người đều cho rằng hai người họ có mâu thuẫn cá nhân riêng. Sau buổi chơi golf hôm đó, Junha bị tổn thương lòng tự trọng nên mới lựa chọn chấm dứt hợp đồng với công ty. Vì lợi ích của công ty, anh trai chỉ đành yêu cầu Tae Kyung xin lỗi đối phương. Dự án đang tiến triển rất thuận lợi, nếu theo tính cách trước kia của Tae Kyung, anh ấy nhất định sẽ từ chối. Nhưng nghĩ đến việc này quan đến một dự án của công ty, anh nguyện ý cúi đầu xin lỗi. Tae Kyung đến nhà hàng gặp Junha. Sejin cẩn thận nhắc nhở anh tốt hơn nên nhượng bộ một lần. Vì lợi ích của công ty cũng như vì thể diện của chủ tịch Gong, cô ta còn bí mật thông báo cho Jeondu. Cô ta muốn Jeondu nhìn thấy cảnh Tae Kyung bị làm nhục. Tae Kyung đứng dưới lầu làm thật tốt công tác chuẩn bị, sau đó mới bình tĩnh xuất hiện trước mặt Junha. Theo yêu cầu của anh ta, Tae Kyung phải vứt bỏ lòng tự tôn mà cúi đầu xin lỗi. Nhưng cho dù như vậy, anh ta vẫn tiếp tục sỉ nhục Tae Kyung, cố tình kêu anh rót rượu cho mình. Đúng lúc này, Jeondu đẩy cửa xông vào, cô mạnh mẽ yêu cầu Tae Kyung mau đứng dậy. Cô sẽ vì anh giữ vững lòng tự tôn, cuối cùng nguyện ý thay anh quỳ xuống xin lỗi. Nếu Junha cần thì cứ trực tiếp liên hệ với hiệu trưởng Giang là được. Nói xong thì kéo anh ra khỏi phòng ăn. Thấy Tae Kyung bị xúc phạm như vậy, Jeondu cực kỳ đau lòng. Cô biết tất cả là do mình, Junha mới nhắm vào anh. Chính cô là người khiến anh phải chịu nỗi bất bình như vậy. Jeondu tràn đầy tội lỗi, nước mắt không nhịn được rơi xuống. Tae Kyung dịu dàng ôm cô vào lòng, an ủi cô rằng mình có thể chịu đựng mọi thứ vì cô. Chỉ cần cô nguyện ý tiếp tục ở bên cạnh là được. Nhờ sự đả kích lần này khiến tình cảm của anh chị nhà càng thêm khăng khít. Junha nhìn thấy cảnh này mà mặt mày tái mét. Anh ta tức giận chỉ trích Sejin đã hấp tấp gọi điện cho Jeondu. Kế hoạch không những không thành công, ngược lại càng làm cho vợ chồng họ càng thêm thắm thiết. Sejin thừa nhận lần này đúng là sai lầm của cô, nhưng cô cũng hiểu rõ muốn chia tách hai người họ không phải chuyện một sớm một chiều là có thể làm được. Sau đó anh ta đã đến gặp chủ tịch Gong bày tỏ thiện chí sẽ tiếp tục hợp tác với công ty. Hôm sau là ngày nghỉ, Tae Kyung dậy sớm nằm trên giường ngắm nhìn Jeondu tận hưởng sự bình yên và hạnh phúc hiếm có này. Vốn định trải qua thế giới ngọt ngào, hai người mẹ chồng lại đột nhiên gọi điện đến hẹn Jeondu đến tiệm handmade lần trước. Lần này Tae Kyung quyết tâm đi cùng hai người luôn. Khi cả ba chuẩn bị ra ngoài, anh trai trưởng khoa hôm nay cũng rảnh nên muốn đi cùng luôn. Ra ngoài rồi mới nhớ để quên ví tiền nên đành quay lại lấy. Ai ngờ vừa ra khỏi cửa, ba mẹ con lại tình cờ nghe thấy một người đàn ông đang tỏ tình với chị hai. Cả ba sợ hãi vội quay đầu lại, nhìn thấy anh trai đang ở phía sau. Tae Kyung vội chạy tới kéo anh trai vào nhà, sợ anh nhìn thấy sẽ đau lòng. In Ok chủ động đi đến chào hỏi nam đồng nghiệp, ám chỉ rằng chị hai là người đã có chồng có con, làm gì cũng nên giữ khoảng cách. Sau khi đuổi đối phương rời đi, chị hai bắt đầu tỏ thái độ rất không hài lòng với việc mẹ xen vào việc của mình, khiến bà In Ok sốc suýt té ngã. Bà đã nghe rất rõ ràng nam đồng nghiệp kia nói rằng bọn họ đã không phải là vợ chồng thật nữa, rất hoang mang, chẳng lẽ hai đứa nó kết hôn giả sao? Jeondu không dám lên tiếng bởi chính cô và Tae Kyung cũng là vợ chồng giả mà. Mẹ chồng nàng dâu đồng ý tạm thời giữ bí mật chuyện này trước. Tae Kyung mới chỉ nghe đến đoạn nam đồng nghiệp tỏ tình với chị hai đã chạy tới kéo anh trai đi nên cũng không biết chuyện. Lúc này bên môi giới bất động sản gọi điện cho Jeondu, thông báo rằng chủ nhà cần cô thanh toán hết khoản tiền còn lại. Sau khi Jeondu rời đi, Tae Kyung lập tức bày ra bộ mặt thất vọng tràn trề. Điều đó có nghĩa là ngày cô rời khỏi nơi đây đã không còn xa nữa. Jeondu nói thật với chủ nhà rằng cô là mẹ đơn thân, ai ngờ bà ta lại hiểu lầm. Cô là người phụ nữ có đời sống riêng tư, buông thả trong lời nói tỏ rõ sự khinh thường. Jeondu tâm trạng không vui, nửa đêm mới mò về nhà. Tae Kyung vẫn luôn ở trong phòng đợi cô, anh yêu cầu cô hãy thôi mặc cảm, tự ti và cảm thấy có lỗi về bản thân. Anh không muốn thấy cô buồn bã, ngay cả khi hai người có thật sự chia tay thì trước thời gian đó anh muốn cả hai phải thật vui vẻ ở bên nhau. Jeondu mỉm cười nhẹ nhàng nắm lấy tay anh. Đôi tình nhân trẻ ôm nhau tận hưởng niềm hạnh phúc ngắn ngủi. Junha sau khi nhìn thấy bạn gái cũ và người đàn ông khác vui vẻ ngọt ngào thì càng nghĩ càng tức. Anh ta không muốn thua Tae Kyung, thề rằng nhất định phải tìm cách chia rẽ bọn họ. Vừa trở về liền lập tức gọi Sejin đến thảo luận biện pháp đối phó. Sejin đã sớm nhìn ra cô ta và Tae Kyung không còn hy vọng quay lại, thế là cũng quyết định dùng thủ đoạn tàn nhẫn để chia rẽ đôi uyên ương này. Gần đây Junha rất quan tâm đến dự án của công ty, mọi thứ tiến triển khá thuận lợi. Chủ tịch Yang cũng rất vui, Junha bèn nhân cơ hội đưa ra điều kiện. Anh ta muốn đến nhà ông làm khách. Jeondu và Tae Kyung vừa nhìn thấy Junha mặt mày lập tức biến sắc. Anh ta nhiệt tình chào mọi người như chưa có chuyện gì xảy ra, còn lấy lý do suốt thời gian qua luôn phải ở khách sạn nên rất nhớ hương vị cơm nhà. Chủ tịch Gong và vợ tiếp đãi anh ta nồng nhiệt, chỉ có cặp đôi Jeondu và Tae Kyung là cảm thấy bất an, không biết tên này rốt cuộc muốn làm gì. Trên bàn ăn, bà Jeong cảm thấy Tae Kyung cứ bày ra bộ mặt không mấy vui vẻ. Tae Kyung cũng không thèm giấu giếm, trực tiếp ghét ra mặt với Junha, luôn hỏi anh ta lần này đến đây có mục đích gì. Junha thẳng thừng nói rằng mình có chuyện muốn nói với anh nhưng không phải bây giờ. Sau khi dùng bữa xong anh ta sẽ giải thích rõ mục đích của mình. Lời vừa dứt, Jeondu và Tae Kyung lại càng thêm lo lắng. Tae Kyung lo lắng cho tâm trạng của Jeondu bèn kéo cô ra ngoài an ủi cô không cần để ý, có gì cứ để anh xử lý là được. Đúng lúc này Junha bước ra mời anh đi uống rượu. Tae Kyung kêu Jeondu về phòng nghỉ ngơi trước.
Jeondu run rẩy trở về phòng rất lo lắng cho tình hình của anh. Mấy người tụ tập uống rượu nói chuyện ngoài phòng khách. Chủ tịch Gong đề cập đến việc lần này Junha tới đây là muốn xin lỗi Tae Kyung. Anh cả còn hào phóng tặng mỗi người một vé xem buổi khai trương triển lãm bên nhà. Vợ Junha bày tỏ rằng cảm thấy có lỗi vì lần trước đã ép Tae Kyung quỳ xuống xin lỗi mình rồi muốn nói chuyện riêng với anh. Điều khiến Tae Kyung không ngờ tới là Junha đã thật sự xin lỗi anh vì hành vi thô lỗ ngày hôm đó. Còn thừa nhận tin rằng đứa con trong bụng Jeondu là của Tae Kyung. Anh ta chỉ là nhất thời không thể chấp nhận sự thật rằng Jeondu đã ở bên người khác, khiến lòng tự trọng bị tổn thương nên mới đối đầu với Tae Kyung. Junha hy vọng cả hai có thể bỏ qua hận thù trong quá khứ, bắt tay làm hòa. Thái độ của Junha thay đổi quá nhanh nhất thời khiến Tae Kyung không tiêu hóa nổi nên không giơ tay ra. Hành động bất ngờ của đối phương khiến cả hai vô cùng khó hiểu. Bọn họ quyết định sẽ từ từ quan sát thêm chờ thời cơ ứng biến. Junha ở trước mặt Sejin thích thú cười lớn. Anh ta đã thành công khiến vợ chồng Jeondu hoang mang bối rối không biết làm sao. Cả hai dự định sẽ dùng cách này xóa tan nghi ngờ của bọn họ rồi từng bước tiến hành kế hoạch tiếp theo. Hôm đó Jeondu và Tae Kyung đến buổi triển lãm trưng bày bằng cặp vé do anh cả tặng. Vừa hay bắt gặp Junha và Sejin cũng đang ở đây. Biết được bọn họ đang yêu nhau khiến Jeondu và Tae Kyung cực kỳ kinh ngạc. Thậm chí Junha còn yêu cầu họ hãy giữ bí mật giùm mình, nhỡ chẳng may bị đồng nghiệp phát hiện sẽ dẫn đến những tin đồn không hay. Nhìn hành động thân mật của cả hai từ phía xa, Tae Kyung thẳng thừng buông lời chê bai, đúng là nực cười. Mối quan hệ quả là rối tinh rối mù, những người bên cạnh đều đã đổi vị trí cho nhau. Quay đi quay lại là sự sắp đặt của số phận. Lúc này Jeondu nhận được điện thoại của chủ nhà. Đối phương chỉ muốn xác nhận cô có thực sự sẽ ở một mình không. Bởi hôm đi xem nhà cô đã đi cùng một người đàn ông, tò mò rằng hai người ly dị rồi sao. Jeondu vội vàng giải thích cô sẽ sống một mình và yêu cầu bà chủ nếu không muốn hủy hợp đồng thì đừng có hỏi những chuyện như vậy nữa. Ai mà ngờ cuộc trò chuyện này đã bị Junha vô tình nghe thấy hết. Sau đó bọn họ lại đụng mặt vợ chồng anh trai của Tae Kyung. Thấy cả hai đang hẹn hò, chị dâu tưởng rằng Sejin cuối cùng cũng chịu buông tha cho Tae Kyung, không phá hoại tình cảm vợ chồng em trai em dâu nữa. Junha nhân cơ hội hỏi chị ta có phải Tae Kyung và Jeondu sẽ dọn ra ở riêng hay không. Nhưng trong ấn tượng của chị dâu, vợ chồng em trai cũng được tính khá là hòa thuận với mọi người trong nhà. Chuyện chuyển đi chắc chắn không thể, lời nói này khiến Junha càng thêm nghi ngờ. Anh ta không kể chuyện mình nghe được cho Sejin. Bây giờ Tae Kyung và Jeondu biết họ đang hẹn hò nhất định sẽ buông lỏng cảnh giác. Bọn họ có thể dễ dàng thực hiện các bước tiếp theo hơn, quả nhiên đúng như những gì anh ta nghĩ. Đặc biệt là Jeondu, cô cho rằng Junha đã có bến đỗ thì liền chắc chắn anh ta sẽ không tìm họ gây rắc rối nữa. Cho dù có biết được sự thật thì có lẽ cũng sẽ không đến để tranh giành quyền nuôi con với cô. Jeondu cuối cùng cũng có thể thở phào nhẹ nhõm. Những ngày vừa qua cô luôn phải sống trong nỗi lo lắng bất an, sợ rằng Junha sẽ tới gây sự làm loạn. Vì để Tae Kyung không lo lắng, cô ở trước mặt anh luôn cố bày ra bộ dạng bình tĩnh như không có gì. Tae Kyung ôm chặt Jeondu vào lòng, rất xót xa khi cô cứ giả vờ mạnh mẽ. Nửa đêm tỉnh dậy không thấy Jeondu đâu. Tae Kyung có hơi hốt hoảng thì ra cô nàng đang ở phòng bên chơi với dụng cụ tập sinh mà Tae Kyung mang về từ bệnh viện. Cô dùng tai nghe thai nhi nói với em bé trong bụng, hy vọng con có thể biết rằng dù không có cha ở bên nhưng vẫn luôn có một người sẽ luôn ở bên bảo vệ và chăm sóc bé. Jeondu đối với người này cũng tràn đầy yêu thương và cảm kích, tiếc rằng cả hai sẽ sớm phải xa nhau. Người mà cô ấy nhắc đến đương nhiên là Tae Kyung của chúng ta rồi. Đồng thời lúc đó phía bên này Junha cũng đang đau đầu suy nghĩ hành vi của Jeondu thực sự rất kỳ lạ. Rõ ràng tình cảm hai vợ chồng họ rất tốt mà lại muốn dọn ra ở riêng. Sau một hồi vắt óc suy đoán, anh ta liền đưa ra kết luận Tae Kyung không phải là cha ruột của đứa bé, người đó có lẽ chính là anh ta. Tình cờ ngày hôm sau Jeondu đến công ty, khi rời đi thì đụng mặt Junha. Ngoài trời đang đổ mưa lớn, Junha bèn tốt bụng cho cô đi nhờ một đoạn. Nhưng Jeondu đang muốn giữ khoảng cách với anh ta liền quả quyết từ chối ý tốt. Vì lo lắng cho cô, Junha bèn bất chấp trời mưa mang khăn choàng tới, còn nhiệt tình muốn mua ô cho cô nữa. Jeondu vì không muốn làm phiền đối phương liền đồng ý lên xe đi nhờ một đoạn. Cảnh này vừa hay bị Sejin nhìn thấy. Cô ta không hiểu nổi Junha đang muốn chơi trò gì. Vì thở chung một bầu không khí với người mình ghét nên Jeondu cảm thấy khó chịu khắp người. Junha cũng nhìn ra cô căng thẳng liền nói rằng sau khi dự án này kết thúc anh ta và Sejin sẽ trở về Mỹ. Rồi lại vô tình như cố ý đánh lái sang vấn đề của đứa trẻ. Jeondu lập tức tỉnh táo bật chế độ cảnh giác. Lúc này cô nhận được tin nhắn quan tâm của Tae Kyung. Suy nghĩ một lát thì quyết định xuống xe luôn, cô sẽ tự mình gọi taxi về. Junha nhìn cô rời đi mà đầu đầy suy nghĩ. Sau khi chia tay với Jeondu, Junha đến cửa hàng mua mấy bộ quần áo trẻ con. Vừa quay trở về khách sạn đã nhìn thấy Sejin với vẻ mặt giận dữ đợi mình. Sejin rất không hài lòng với hành vi thể hiện tình cảm với Jeondu của anh ngày hôm nay. Cô ta sao có thể không nhìn ra Junha đang có ý đồ khác nào, có giống đang muốn hại người. Một khi nảy sinh tình cảm khác lạ, bí mật của cả hai nhất định sẽ bị bại lộ. Junha không chút hoang mang đáp trả anh ta vẫn lừa Jeondu suốt đấy thôi mà có bao giờ bị phát hiện đâu. Mua mấy bộ quần áo trẻ con cũng chỉ vì để cô ấy nghĩ tốt về mình. Sejin cẩn thận nhắc nhở Junha cô ta đã đánh cược tất cả vì chuyện này. Nếu vì cảm xúc cũ của anh mà phá hỏng mọi thứ thì nên cuốn gói rời đi thì hơn. Rồi lại buông lời cảnh cáo đừng có hành động liều lĩnh, nói xong thì đạp anh ta một phát rồi lạnh lùng rời đi.
Đến nửa đêm Jeondu lại một mình đến phòng bên cạnh lấy tai nghe ra bắt đầu trò chuyện với đứa con trong bụng. Hôm nay cô bị mắc mưa lo lắng con sẽ bị ảnh hưởng. Lúc này Tae Kyung chợt đi đến cũng muốn nói với đứa bé vài câu. Nhìn thấy vẻ mặt chân thành của anh, Jeondu cực kỳ cảm động không nhịn được rơi nước mắt. Tae Kyung bất ngờ kêu cô đứng dậy rồi nhẹ nhàng trìu mến mà ôm bụng cô. Từ tận sâu đáy lòng anh thật sự rất muốn yêu thương bảo vệ Jeondu và mong đợi sự ra đời của đứa trẻ. Anh thích cô đương nhiên cũng sẵn sàng chấp nhận sinh linh bé nhỏ bất ngờ trong bụng. Cả hai cứ thế nắm chặt tay nhau chìm vào giấc ngủ, mong rằng thời gian hạnh phúc sẽ kéo dài lâu hơn. Jeondu ngắm nhìn Tae Kyung ngủ ngon lành bên cạnh cảm thấy hơi bất an và lo lắng rằng sau này sẽ không bao giờ gặp được người đàn ông tốt như anh được nữa. Sáng sớm hôm sau, Jeondu đánh thức Tae Kyung dậy. Hôm nay bà nội sẽ mời hai vợ chồng họ ăn cơm cảm ơn vì đã giúp bà che giấu bí mật. Tae Kyung không muốn đi, Jeondu bèn bày ra bộ mặt đáng thương, nói rằng nếu đi một mình lỡ bà lại bắt nạt cô thì sao. Tae Kyung nghe xong không nhiều, lập tức bật dậy thay quần áo luôn. Vợ chồng Tae Kyung ra ngoài ăn cơm với bà nội khiến người trong nhà ai ai cũng vui vẻ. Đặc biệt là chủ tịch Gong rất mừng vì mẹ và con trai có thể hòa thuận. Jeondu hy vọng có thể nhân cơ hội này để xoa dịu mối quan hệ giữa Tae Kyung và bà nội. Nhưng cách cư xử của cả hai rất trẻ con, cứ mở miệng là cãi tới cãi lui không ngừng. Không ai chịu nhường ai khiến cô cũng bất lực. Jeondu vừa đi vệ sinh một cái là hai bà cháu nhà này lại bắt đầu đấu khẩu. Bà Jeum trách mắng Tae Kyung không làm gương tốt cho con cái. Lúc nào cũng chỉ gọi ba là chủ tịch, nghe chả có chút tình cảm gì cả. Ai ngờ những lời này khiến Tae Kyung hơi tổn thương, anh gọi bố là chủ tịch hoàn toàn đều là yêu cầu của bà nội. Lúc trước bà Jeum rất ghét đứa cháu trai là anh, làm gì muốn nhìn thấy cảnh hai bố con họ thân thiết. Nghĩ đến đây Tae Kyung mất hết tâm trạng ăn uống, đứng dậy đi về trước. Bữa cơm hòa giải, Jeondu mất công chuẩn bị coi như đổ sông đổ bể. In Ok rất quan tâm đến quan hệ giữa con trai con dâu và mẹ chồng. Vừa thấy Jeondu trở về liền lập tức đi tới hỏi han. Jeondu bộc bạch rằng cô hy vọng có thể sớm hòa giải mối quan hệ giữa Tae Kyung và bà nội để họ mở lòng với nhau hơn. Nhưng đó không phải chuyện ngày một ngày hai là có thể giải quyết được, cái gì cũng cần phải có thời gian. Nghe lời tâm sự của mẹ chồng, Jeondu cũng cảm thấy mình đã hành động quá vội vàng. Bản thân cô một lòng chỉ muốn giúp mối quan hệ của họ tốt lên mà lại vô tình bỏ qua cảm xúc của Tae Kyung. Cô chân thành xin lỗi Tae Kyung, anh không hề tức giận, chỉ hy vọng cô sau này đừng bao giờ để anh một mình với bà nữa. Khi đang ngủ, Jeondu bất ngờ cảm nhận được cử động của thai nhi. Cô vẻ mặt phấn khích kêu Tae Kyung mau sờ thử bụng mình để cảm nhận sự tồn tại của đứa nhỏ. Đúng lúc này bên ngoài truyền đến tiếng động. Hóa ra là Junha đang giúp đưa chủ tịch Gong xe mềm về nhà. Đương nhiên không phải ngẫu nhiên mà anh ta đưa ông ấy về tận nhà. Việc Junha lúc trước mua quà cho Jeondu đã khiến Sejin cực kỳ tức giận. Lo lắng cô ta sẽ làm điều bốc đồng, Junha chỉ đành xuống nước nhắn tin xin lỗi. Hy vọng cả hai vẫn có thể ngồi chung thuyền tiếp tục thực hiện kế hoạch. Sejin trực tiếp gọi điện đến nói rằng cô ta đang trên đường đến tìm Jeondu và sẽ tiết lộ sự thật rằng cả hai chẳng có quan hệ gì hết. Junha lo lắng không nghĩ nhiều vội vàng chạy ra ngoài, ai ngờ vừa mở cửa đã thấy Sejin đứng lù lù trước mặt. Sejin thấy anh ta hoảng hốt đến nỗi quên thay giày liền biết mánh khóe của mình đã có tác dụng. Cô ta muốn dùng cách này để Junha biết rằng nếu dám phản bội cô ta thì sẽ có kết cục gì. Sejin muốn Junha ở ngay trước mặt mình thẳng tay vứt đi món quà đã mua tặng cho Jeondu. Sau này mọi thứ phải nghe theo cô ta sắp xếp vì để xoa dịu tâm trạng của Sejin. Junha chỉ đành ngoan ngoãn đồng ý. Cả hai lại bắt đầu kế hoạch chia rẽ tình cảm của cặp đôi nhà chúng ta. Ngày hôm sau khi chủ tịch Gong đến công ty, bọn họ liền đưa cho ông xem một mẩu tin nói rằng đứa trẻ trong bụng Jeondu không phải của Tae Kyung. Chủ tịch Gong ngay lập tức hoài nghi Sejin là kẻ đứng sau chuyện này. Bởi vì ngoại trừ cô ta làm gì có ai cứ mãi dây dưa không dứt với con trai ông, tung tin hủy hoại danh tiếng của nó. Junha nhanh chóng giải thích chuyện này không liên quan gì đến Sejin, hai người hiện tại đang hẹn hò. Chủ tịch Gong nghe xong cũng cho rằng mình đã trách nhầm cô, bèn ngượng ngùng xin lỗi. Junha và Sejin lần nữa tránh được mọi hiểm nguy nhờ vỏ bọc hẹn hò. Nước đi lần này của Sejin quả thật hơi mạo hiểm, nhưng cô ta hiểu rõ cho dù mọi người rất tin tưởng Jeondu, nhưng với tính cách đa nghi của chủ tịch, chỉ cần có chút manh mối ông ấy nhất định sẽ điều tra đến cùng. Quả nhiên chủ tịch Gong đã nảy sinh nghi ngờ ông hủy tất cả lịch trình trong ngày một mình đến quán bar uống rượu. Sejin từ miệng tài xế biết tin lập tức thông báo cho Junha. Junha đi đến quán bar cẩn thận thăm dò chủ tịch, hỏi ông xem có phải vẫn để ý chuyện hôm nay hay không. Chủ tịch cũng không phủ nhận việc bản thân nghi ngờ ông biết con trai đối với chuyện nam nữ luôn rất mơ hồ, thậm chí còn từng có suy nghĩ không kết hôn. Nhưng suy đi nghĩ lại ông vẫn nên tin tưởng vào nhân phẩm con trai mình, bật cười khổ một tiếng. Junha nhìn ra tâm trạng ông đang rất rối bời, mọi thứ đều đang diễn ra đúng theo kế hoạch của bọn họ. Chủ tịch Gong nửa tỉnh nửa mê hỏi Tae Kyung có chuyện gì muốn nói với ông không. Tae Kyung hoang mang không hiểu bố đang nói gì nên cũng không để ý lắm. Khi tiễn Junha rời đi, anh ta mới vô tình tiết lộ việc có người trong công ty đang âm thầm lợi dụng đứa con của Jeondu, làm loạn tung tin rằng đứa bé không phải của Tae Kyung, và đương nhiên chủ tịch cũng đã biết chuyện này. Tae Kyung nghe xong vô cùng lo lắng, cộng thêm với thái độ khiêu khích của Junha, anh đoán rằng chuyện này nhất định không hề đơn giản, đối thủ đang ráo riết tấn công và bí mật họ che giấu bấy lâu nay có thể sắp bị phơi bày. Trời còn chưa sáng, chủ tịch Gong đã đến công ty lại phát hiện Tae Kyung đang ở văn phòng chờ ông ấy. Tae Kyung không muốn bố biết sự thật từ miệng người khác nên đã đích thân đến công ty, ở trước mặt ông thú nhận sự thật rằng
Đứa con trong bụng Jeondu không phải của anh ấy. Anh vì trốn tránh đám cưới với Sejin nên mới đồng ý kết hôn với Jeondu để lừa mọi người. Lời thú tội của con trai khiến chủ tịch Gong Suk không nói lên lời. Ông yêu cầu cả hai ngay lập tức ly hôn. Tae Kyung không đồng ý. Ban đầu đúng là vì mục đích cá nhân nên anh mới cùng Jeondu kết hôn giả. Nhưng bây giờ anh đã thật sự động lòng muốn cùng cô sống bên nhau thật hạnh phúc, biến lời nói dối đó thành sự thật. Chủ tịch Gong nghe xong càng thêm tức giận, nhất quyết yêu cầu Tae Kyung phải chấm dứt chuyện này càng nhanh càng tốt. Thấy bố khăng khăng không chịu chấp nhận, Tae Kyung hết cách chỉ đành tìm cơ hội khác thuyết phục ông. Khi ra khỏi cửa thì đụng mặt ngay cô nàng Sejin. Sejin thấy vẻ mặt Tae Kyung khó chịu thì đoán chắc đã có chuyện gì xảy ra. Nhưng Tae Kyung không chịu nói, cô ta chỉ đành đi hỏi chủ tịch. Dù sao cũng là chuyện xấu trong gia đình, chủ tịch sao có thể đi nói lung tung. Sejin không hỏi được gì, chỉ biết hai bố con họ đã cãi nhau, bèn bực bội gọi cho Junha, hỏi xem tối qua khi anh ta đưa ông về có xảy ra điều gì bất thường không. Junha nhớ lại tối qua anh ta đã nói với Tae Kyung về chuyện bài đăng trên mạng nhưng không nói lại với Sejin. Cúp điện thoại, anh ta nhận ra Tae Kyung đã cắn câu thành công, bị anh ta kích thích. Tae Kyung mới sáng sớm đã không thấy mặt mũi đâu. Jeondu có hơi lo lắng bèn gọi điện cho anh. Tae Kyung không dám nói ra sự thật, chỉ đành mượn cớ bệnh viện có việc gấp cần xử lý, kêu cô cứ yên tâm. Mặc dù giọng điệu của Tae Kyung rất bình tĩnh, nhưng Jeondu vẫn cảm thấy dường như anh có điều giấu mình. Không lâu sau, cô nhận được điện thoại từ chủ nhà. Bà ấy phát hiện cửa sổ trong nhà không đủ chắc chắn nên muốn nhờ Jeondu đến cửa hàng nội thất chọn cửa sổ mới để thay. Xui rủi thế nào lại đụng mặt ngay Junha và Sejin. Sejin vừa nhìn thấy Jeondu liền ngay lập tức khoác tay bạn trai đầy thân mật, vui vẻ nói với cô rằng họ đang chuẩn bị đồ trang trí phòng tân hôn. Junha không chút khách khí nhanh chóng giải thích, anh vừa đổi sang một căn phòng mới nên mới đến đây chọn đồ. Jeondu cảm thấy hơi khó chịu, khách sáo 2-3 câu liền lấy cớ rời đi trước. Junha cũng lấy cớ có việc gấp bỏ Sejin bơ vơ ở lại cửa hàng một mình, thực chất là đuổi theo Jeondu. Sejin nhìn ra anh ta đã động lòng. Jeondu vừa trở về liền đem chuyện hôm nay ở cửa hàng nội thất kể cho Tae Kyung nghe. Tae Kyung lại bất ngờ ôm chặt lấy cô, cầu xin cô hãy hủy hợp đồng thuê nhà, đừng rời xa anh. Mặc dù anh không biết làm cha thế nào, cũng không tự tin rằng mình có thể là một người cha tốt, nhưng chỉ cần Jeondu và đứa con ở lại, anh hứa sẽ cùng nhau cố gắng cho con một tương lai thật tốt. Nghe những lời bộc bạch chân thành từ tận đáy lòng của Tae Kyung, Jeondu cũng không che giấu tình cảm của mình nữa, cô đồng ý với anh sẽ ở lại. Bây giờ chủ tịch Gong đã biết bí mật của vợ chồng họ nên thái độ đối với cô cũng thay đổi, trực tiếp phớt lờ sự tồn tại của Jeondu. Thấy thái độ của cha như vậy, Tae Kyung cẩn thận dặn dò cô, hôm nay bất luận anh có nói gì cô đều phải tin tưởng anh vô điều kiện. Trên bàn ăn, Tae Kyung ở trước mặt mọi người trong gia đình thông báo rằng anh và Jeondu sẽ dọn ra ngoài ở riêng, chuyển đến một căn hộ lớn hơn sẽ thuận tiện hơn cho việc nuôi dạy đứa nhỏ. Ai cũng bày ra vẻ mặt đầy tiếc nuối, bà Jiung ngoài miệng thì thúc giục họ mau chuyển đi, càng sớm càng tốt, nhưng thực ra là đau lòng nên mới giận dỗi thốt ra những lời đó. Bà In Ok đem chuyện con trai con dâu dọn ra ở riêng nói với chồng. Chủ tịch Gong ngay lập tức gọi điện cho Tae Kyung, bởi vì Tae Kyung không chịu nghe lời kết thúc chuyện này bằng việc ly hôn. Ông ấy quyết định sẽ dùng cách của mình để giúp con trai xử lý. Ông giấu Tae Kyung bí mật gọi Jeondu đến công ty cho cô xem mẩu tin đang lan truyền trên mạng. Jeondu biết bí mật không giữ được nữa bèn chủ động cúi đầu nhận sai. Vì để che đậy vụ việc chẳng mấy tốt đẹp gì này, ông yêu cầu cô rời xa con trai mình ngay lập tức. Jeondu đau lòng bật khóc nức nở rồi đứng dậy rời đi. Junha và Sejin đến công ty vừa hay nhìn thấy Jeondu vẻ mặt buồn bã bước ra từ văn phòng chủ tịch. Junha lo lắng bèn lẳng lặng đi theo sau cô. Đồng thời lúc đó Tae Kyung thông qua cuộc gọi với Jeondu cũng phát hiện ngữ điệu của cô không đúng lắm, liền gọi thử cho Sejin thăm dò, biết được cô mới từ công ty rời đi không lâu. Anh liền lập tức lái xe như bay tới, chạy ngang đường vừa hay nhìn thấy Jeondu. Lúc này Jeondu đang cực kỳ đau lòng, cảm thấy đầu váng váng, mắt thì lại hoa hoa, phía dưới dường như đang chảy máu. Dưới ánh mặt trời gay gắt, cô ấy cuối cùng cũng không chịu nổi nữa, trực tiếp ngất xỉu rơi vào lòng Junha. Tình hình nguy kịch, Tae Kyung sắp xếp cho Junha ôm Jeondu lên xe, ngay lập tức đưa họ đến bệnh viện. Dù là tình huống cấp cứu nhưng khi đến bệnh viện, hai người đàn ông vẫn tranh nhau để ôm Jeondu đến bác sĩ. Tae Kyung với tư cách là chồng của Jeondu nên anh có quyền quyết định cao hơn. Anh vượt qua Junha và lao vào bệnh viện nhờ giám đốc bệnh viện kiểm tra cho Jeondu. Junha không hài lòng với thái độ của Tae Kyung, nhưng nếu có thể chứng minh rằng đứa bé của Jeondu là con của mình, anh ta sẽ khiến Tae Kyung hối hận. Chủ tịch Gong đã nhận được tin về Jeondu và đã chạy đến bệnh viện. Junha bực bội, anh biết rõ Jeondu bị ngất sau khi gặp chủ tịch Gong, anh ta nhất định sẽ không bỏ qua chuyện này. Ngay khi Junha nói xong, Sejin đã tặng anh một cái vuốt má khiến anh ta bình tĩnh để cô còn tìm hiểu sự việc. Sejin gọi điện thoại cho giám đốc bệnh viện để hỏi tình hình. Sau khi biết Jeondu và đứa bé đều an toàn, Junha mới thả lỏng lo lắng. Jeondu hiện tại vẫn trong tình trạng hôn mê. Tae Kyung vẫn ở bên cạnh y tá đưa túi đồ Jeondu mang vào phòng thăm khám cho Tae Kyung. Tae Kyung tình cờ phát hiện vòng tay đặt hàng đặc biệt của Jeondu cho mình. Đó là đồ kỷ niệm của gia đình ba người, điều này khiến Tae Kyung không thể kìm được cảm xúc mà nước mắt tuôn rơi. Lúc này Jeondu tỉnh dậy nhìn thấy mình nằm trong bệnh viện, cô lo lắng về sự an toàn của đứa bé. Tae Kyung nhẹ nhàng an ủi cô bé yêu của cô đã an toàn, chỉ cần Jeondu nghỉ ngơi tốt sẽ sớm hồi phục.
Tae Kyung không muốn để Jeondu thấy đôi mắt sưng lên do khóc của mình. Anh liền tìm cớ rời khỏi phòng bệnh. Khi mở cửa anh thấy giám đốc bệnh viện và cha đang đến. Để tránh Jeondu bị kích thích thêm, Tae Kyung đề nghị nói chuyện riêng với chủ tịch Gong. Ông chính là người gây ra sự cố này nên Tae Kyung cảm thấy đau lòng cho Jeondu. Lần đầu tiên anh giận dữ với ông và đuổi ông rời đi. Dưới sự chăm sóc tỉ mỉ của Tae Kyung, Jeondu dần dần hồi phục. Tae Kyung muốn biết chủ tịch Gong đã nói gì với Jeondu mà khiến cô ấy bị kích thích đến mức như vậy. Thấy Jeondu không yên lòng, Tae Kyung liền đưa ảnh siêu âm mới nhất của thai nhi cho cô xem. Nhìn thấy đứa bé đang phát triển khỏe mạnh, Jeondu không kìm được nước mắt. Hai vợ chồng họ đã cùng nhau vượt qua nhiều khó khăn để thành lập một gia đình 3 người như hiện tại. Trong lòng Tae Kyung không quan trọng có những điều đồn đại hay phê phán từ bên ngoài. Anh chỉ muốn cả 3 người không bị lung lay. Nhìn vào gương mặt chân thành của Tae Kyung, Jeondu gật đầu đồng ý trong nước mắt. Cha của Tae Kyung không tiết lộ việc Jeondu suýt sảy thai cho gia đình. Nhưng mẹ của Tae Kyung nhận cuộc gọi từ anh và biết về tình hình của Jeondu. Sau đó thông báo cho mọi người, cả gia đình lo lắng cho Jeondu, chỉ có cha là im lặng ngồi bên cạnh. Em dâu đã từng trải qua chuyện này nên đặc biệt gọi điện hỏi thăm Jeondu. Bà nội không thể chờ đợi, nhanh chóng lấy điện thoại và trách móc Jeondu vì không chăm sóc bản thân. Lời nói của bà nội vô cùng tức giận nhưng trong lòng thì chân thành lo lắng và đồng cảm với Jeondu. Jeondu đã hiểu rõ tính cách của bà nội nên cô cũng đoán được bà sẽ tỏ thái độ như vậy. Mẹ của Tae Kyung lo lắng cho Jeondu và muốn đến bệnh viện chăm sóc nàng dâu. Chủ tịch ông suy nghĩ kỹ và muốn thú nhận sự thật về cuộc hôn nhân giả của Tae Kyung và Jeondu với vợ. Ông đứng ngồi không yên, đang chuẩn bị nói ra thì lại nhận được tin nhắn của Tae Kyung. Đọc xong tin nhắn, chủ tịch Gong quay lưng và rời khỏi nhà. Ông nhìn Tae Kyung đang quỳ gối ở cửa thì tiến lên hỏi anh. Tae Kyung đến xin lỗi và nói ra tình cảm của mình với Jeondu. Anh đã chọn cuộc hôn nhân giả với Jeondu để thoát khỏi cuộc hôn nhân không vui vẻ. Trong quá trình sống chung với cô, anh dần có tình cảm với Jeondu, quý trọng cô và đứa bé. Tae Kyung hứa sẽ kể cho mẹ nghe sự thật và yêu cầu cha giả vờ không biết gì. Anh thể hiện lòng thành một cách chân thành, lần đầu tiên gọi ông là bố. Nhìn Tae Kyung quỳ khóc nức nở, người cha không còn lòng nào để từ chối và đồng ý yêu cầu của con. Buổi tối Jeondu đang ngủ say, Jun Ha lén cải trang mang cháo dinh dưỡng đến cho cô. Anh nhớ lại quá khứ của hai người, khi đó họ đã thảo luận về việc có con hay không. Anh không dám làm phiền Jeondu đang ngủ, sau khi để lại thức ăn liền rời khỏi phòng bệnh. Sau cuộc nói chuyện với Tae Kyung, cha gặp Jun Ha và Se Jin, hy vọng họ quên bài viết trên mạng và không đào sâu vấn đề này nữa. Ông đã xác định Tae Kyung là cha ruột của đứa bé và sẽ không tin vào lời đồn đại từ bên ngoài nữa. Chủ tịch Gong ra lệnh cho Se Jin tìm ra danh tính của người đã đăng tin. Ông tuyệt đối không cho phép những người tung tin đồn tự do thoát nạn, đồng thời yêu cầu hai người giữ bí mật về việc này. Ban đầu Jun Ha và Se Jin chắc chắn rằng chủ tịch Gong sẽ bắt hai người chia tay tới cùng, nhưng không ngờ lại không được như ý. Jun Ha nhận ra chủ tịch Gong đang nói dối, ông còn không biết việc anh ta từng hẹn hò với Jeondu. Cho dù Tae Kyung không phải là con ruột của ông thì ông cũng sẽ không đời nào ông ý một cô con dâu mang thai con của người khác. Jun Ha hoàn toàn tin rằng đứa bé trong bụng Jeondu chính là của mình. Anh ta quyết định phải lấy lại Jeondu và đứa bé bất kể cách nào. Nhưng trái tim Jeondu đã dành cho Tae Kyung, cô tặng món quà đặt hàng đặc biệt cho Tae Kyung để thể hiện sự xin lỗi. Cô đã nhiều lần không để ý đến tình cảm của Tae Kyung, chỉ tự lo nói những lời chia tay với anh. Tae Kyung bị tổn thương nặng nề nhưng vẫn tận tình, quan tâm và đặt an nguy của cô và đứa bé lên hàng đầu. Jeondu cảm động và biết ơn lòng tốt của Tae Kyung, cô quyết định sẽ không rời xa Tae Kyung. Vào đêm khuya, Jeondu đã ngủ say, Tae Kyung đến phòng khách phát hiện Jun Ha đang đợi anh. Jun Ha tỏ vẻ tức giận muốn giúp Jeondu hoàn tất thủ tục xuất viện và rời đi ngay. Bởi vì Jun Ha hoàn toàn tự tin rằng mình là cha ruột của đứa bé trong bụng Jeondu. Nhưng Tae Kyung không quan trọng vấn đề huyết thống của đứa bé. Anh chỉ muốn sống cùng Jeondu và nuôi dưỡng con. Khi hai người đàn ông đang xung đột với nhau, Jeondu xuất hiện ngăn chặn và đề nghị muốn nói chuyện riêng với Jun Ha. Gặp Jeondu, giọng điệu của Jun Ha ngay lập tức trở nên ôn hòa hơn. Bây giờ anh đã biết sự thật và muốn đưa Jeondu và đứa bé đến bên cạnh mình sống chung. Nhưng lời nói hoang đường này khiến Jeondu ngạc nhiên và ngẩn ngơ. Vì ngay từ đầu chính Jun Ha đã không muốn đứa bé này, là Tae Kyung đã luôn chăm sóc và bảo vệ đứa bé chứ không phải Jun Ha. Vì vậy Tae Kyung mới là cha của đứa bé. Ba người nhà cô là một gia đình thực sự, còn Jun Ha một người không chịu trách nhiệm, hoàn toàn không xứng đáng làm cha của đứa bé. Thấy Jeondu kiên quyết trong quan điểm của mình, Jun Ha tức giận và không ngừng đe dọa Jeondu. Anh nói nếu cô không đồng ý với yêu cầu của anh sẽ tiết lộ sự thật cho công chúng. Từ lúc Jun Ha yêu cầu Jeondu phá thai, anh ta đã mất hoàn toàn tư cách làm cha của đứa bé. Bất kể có Tae Kyung tồn tại hay không, Jeondu sẽ không bao giờ quay lại bên cạnh Jun Ha. Tae Kyung nhìn thấy tâm trạng xúc động của Jeondu và cảm thấy cô ấy không khỏe. Anh liền đến ngay bên cạnh Jeondu và ôm cô ấy thật chặt. Để tránh Jun Ha quấy rối Jeondu, Tae Kyung đã đưa cô ấy về nhà để nghỉ ngơi. Cả gia đình vây quanh Jeondu lo lắng cho tình trạng sức khỏe của cô. Chỉ có chủ tịch Gong không xuất hiện. Chủ tịch Gong đã quyết định giả vờ không biết chuyện Jeondu và đứa bé trước mặt những người trong gia đình. Ông sẽ coi đứa bé của Jeondu như cháu ruột và ông mong Jeondu nói sự thật với gia đình và được gia đình tha thứ. Vượt qua được ngăn cản của chủ tịch Gong thực sự không dễ dàng. Tiếp theo hai người còn phải đối mặt với các thành viên khác trong gia đình. Để chúc mừng Jeondu thoát khỏi hiểm nguy, gia đình đã chuẩn bị những món quà cho cô. Chứng kiến cảnh gia đình hạnh phúc, hòa hợp và vui vẻ,
Jeondu rơi nước mắt cảm động, cuối cùng Tae Kyung đã dám gọi cha mình là bố. Và điều này làm cho mẹ Tae Kyung cảm thấy xúc động. Chỉ mong gia đình họ sẽ được sống hạnh phúc và an lành cùng nhau trong tương lai. Trong khi đó, Sejin nghĩ ra một âm mưu mới, cô mời mẹ Tae Kyung gặp riêng và đưa Junha tới. Cô ép anh ta thú nhận sự thật trước mặt mẹ Tae Kyung. Junha suy nghĩ lại và hiện tại không phải là thời điểm tốt nhất để thú nhận với mẹ Tae Kyung. Junha giải thích rằng anh đã giúp đỡ Jeondu khi cô gục ngã trước cửa công ty và đưa cô đến bệnh viện. Mẹ Tae Kyung còn có chút nghi ngờ vấn đề này chưa quan trọng đến mức phải nói riêng. Khi nghe mẹ Tae Kyung đặt câu hỏi, Junha liền nói dối rằng mình và Sejin đang hẹn hò để bịt miệng cô. Anh biết rằng mẹ Tae Kyung luôn có thiện cảm với Sejin. Junha không muốn người mình trân trọng bị hiểu lầm. Vì vậy mới mời mẹ Tae Kyung ra ngoài và thông báo với cô ấy trước về mối quan hệ này. Giải thích này nghe có lý và làm mất hoàn toàn nghi ngờ của mẹ Tae Kyung. Bà không còn tiếp tục hỏi thăm về chuyện của Jeondu nữa. Kế hoạch của Sejin bị phá hủy, cô ta tức giận đến nỗi không nói được lời nào. Trái lại, Junha đã vượt qua kiếp nạn này một cách thành công, cười mỉa mai hành động của cô ta. Điều này khiến Sejin như bị lật đổ. Junha đã chán ghét vì cách Sejin làm việc một cách mù quáng và thích chuyên quyền. Anh ta không muốn tiếp tục hợp tác với cô ta nữa. Kể từ ngày hôm nay, Junha đã trở thành kẻ thù của Sejin, đồng nghĩa với việc anh sẽ phá hoại mọi hành động của cô. Hôm nay, Jeondu đưa bà nội đến quán ăn của nhà mẹ mình để tụ họp với các bạn học. Bà đã viết một lá thư muốn gửi cho người tên là Dâu Tây. Jeondu có thể cảm nhận được sự thương nhớ của bà nội dành cho người này. Trong lúc Jeondu đi vệ sinh, bà nội nhìn thấy một người phụ nữ đứng ngoài cửa ôm con nhỏ đi. Qua đó là một hình bóng quen thuộc với bà nội. Bà vội vã chạy theo người phụ nữ đó mà không thông báo cho Jeondu. Sau khi biết mình đã tìm nhầm người, bà nội còn nhận ra rằng mình đã lạc đường. Và Jeondu cũng đã nhận ra bà mất tích, cô hoảng loạn đi khắp nơi tìm kiếm. Không lâu sau, Tae Kyung tìm thấy bà nội đang khóc lóc bên lề đường. Bà đã rất sợ hãi khi bị lạc. Nhưng khi thấy tên Tae Kyung được viết trên tấm biển bên lề đường, bà ngồi ngoan ngoãn ở đó chờ sự xuất hiện của cháu trai. Lúc này bà nội không còn là một bà già nói lời cay độc như trước, mà trở thành một bà lão bình thường đang sợ hãi vì đã lạc đường. Mối quan hệ căng thẳng giữa Tae Kyung và bà nội suốt nhiều năm cũng được giải quyết. Bà nội tiết lộ bí mật trong lòng mình cho Tae Kyung và Jeondu. Dâu Tây là cô con gái bé nhỏ bị mất tích của bà nội từ nhiều năm trước. Lúc đó gia đình rất nghèo khó và không đủ ăn. Mẹ chồng đã giấu bà nội mang đứa bé mới sinh đến gửi cho người khác. Bà đã tìm kiếm con suốt nhiều năm mà không thấy. Sau đó bố Tae Kyung bị ốm khiến bà sợ mất đi cả người con trai này. Vì vậy bà không còn ý định tìm kiếm con gái bé nhỏ nữa. Không ai biết bí mật này, bà chỉ nói với Tae Kyung và Jeondu. Bà cảm ơn Tae Kyung vì sẵn lòng giúp đỡ bà. Trở về nhà, mẹ Tae Kyung kể cho anh về việc hôm nay Sejin hẹn gặp bà với Junha. Điều này khiến Tae Kyung và Jeondu lo ngại hai người kia không có ý đồ tốt. Vì vậy quyết định vào ngày mai sẽ thú tội với gia đình. Đồng thời lần trước Sejin đã lén ghi lại cuộc trò chuyện giữa cô và Junha. Trong đó có nội dung có thể chứng minh mối quan hệ giữa Junha và Jeondu. Cô ấy sẽ gửi thông tin này vào ảnh chụp của Junha và Jeondu vào ngày mai để tiết lộ hoàn toàn bí mật của họ. Mẹ của Sejin tốt bụng quan tâm tình cảm giữa cô và Junha. Nhưng Sejin lại nổi cáu với mẹ cô, nói rằng mình đã chia tay với Junha. Mẹ Sejin không hiểu tại sao Sejin và Junha đột ngột cắt đứt mối quan hệ, đành phải tìm Junha để hỏi rõ. Bà vô ý tiết lộ rằng đã nghe thấy tiếng nói của Junha trong phòng của Sejin và chuyện Sejin liên tục xác nhận xem mẹ cô có thực sự sẽ tham dự sự kiện ra mắt sản phẩm vào ngày mai không. Khi nghe Junha đã cảm nhận được sự nguy hiểm trong ngày sự kiện ra mắt, Sejin đang chuẩn bị đưa bằng chứng cho mẹ Tae Kyung thì Junha đột nhiên xuất hiện. Sejin chỉ có thể giấu chứng cứ chân tay đi. Sejin lợi dụng lúc Junha không chú ý lén rời khỏi hiện trường nhưng bị Junha phát hiện. Anh vội đuổi theo cô và lấy lại bằng chứng trong túi của cô. Sejin không từ bỏ dự định nói sự thật trực tiếp với mẹ Tae Kyung. Lúc này Jeondu nhìn thấy tin nhắn của Junha. Anh nhắc nhở cô rằng Sejin có thể có những hành động khác bất lợi cho cô. Vì vậy đã nhanh chóng chạy đến quỳ trước mẹ Tae Kyung và thú tội với bà rằng đứa bé trong bụng cô không phải của Tae Kyung. Bí mật của Jeondu đã không thể giấu được mãi. Cô quỳ dưới chân mẹ chồng xin lỗi bà, mong bà tha thứ cho những lỗi lầm của cô. Jeondu quỳ xuống trước mặt mẹ của Tae Kyung. Cô thú nhận đứa trẻ trong bụng của mình không phải là cháu của bà. Lời nói vừa được buông ra, bà In Ok nhất thời không thể đứng vững. Sejin vội chạy đến đỡ bà rời đi. Jeondu cũng đã chuẩn bị sẵn tinh thần cho chuyện này, nhưng khi nó xảy ra cô thật sự cảm thấy có chút hụt hẫng. Junha đứng ở phía xa nhìn thấy Jeondu làm như vậy thì có phần nào đó ủng hộ cô. Anh luôn mong hai người sẽ bỏ hết tất cả ở nơi này qua nước ngoài làm lại từ đầu. Đấy chỉ là suy nghĩ của Junha. Jeondu bây giờ đã yêu Tae Kyung mất rồi. Dù như thế nào đi chăng nữa nhưng bây giờ cha của đứa nhỏ chính là Tae Kyung. Mẹ Tae Kyung và Sejin chạy đến văn phòng riêng của Tae Kyung. Dù đã biết được sự thật nhưng bà In Ok vẫn muốn chính miệng con trai của mình nói ra sự thật. Tae Kyung cũng chẳng giấu giếm làm gì. Ban đầu anh đồng ý kết hôn với Jeondu cũng chỉ vì tránh cưới Sejin mà thôi. Nhưng mưa dầm thấm lâu, sau một thời gian hai người ăn ở sống chung, anh thực sự đã đem lòng yêu cô. Những điều này quá bất ngờ, mẹ Tae Kyung nhất thời không thể nào chấp nhận cho nổi. Bây giờ bà đang cảm thấy rất sốc, cần một mình để trấn tĩnh lại mới được. Tae Kyung lập tức nghĩ đến Jeondu, không biết hiện giờ cô có còn ổn không. Tae Kyung vừa chạy ra ngoài đã thấy Jeondu ngồi ngoài này.
Jeondu khóc thút thít cho rằng chính mình đã làm tổn thương mẹ của Tae Kyung. Tae Kyung liền ôm chặt Jeondu vào lòng an ủi rằng mọi chuyện sẽ sớm ổn thôi. Khi đã bình tĩnh, Jeondu đưa cho Tae Kyung đọc tin nhắn nhắc nhở mà Junha đã gửi cho cô. Tae Kyung cho rằng đây là mưu đồ của Junha và Sejin. Hai người đã chuẩn bị sẵn tâm lý để thú nhận với người nhà. Họ hứa hẹn với nhau dù bầu trời này có sập xuống thì hai người cũng sẽ ở bên nhau. Ngay khi Jeondu và Tae Kyung muốn thú tội với bà nội, bà In Ok mở cửa xông vào trong. Bà tức giận trách móc Jeondu muốn đuổi cô ra khỏi nhà. Bà nội không hiểu chuyện gì xảy ra cho đến khi cả nhà tụ tập lại, mẹ của Tae Kyung liền nói ra bí mật của hai người. Jeondu ngay lập tức trở thành tâm điểm của sự chỉ trích. Cô phải chịu đựng cơn giận từ gia đình Tae Kyung và những ánh mắt khinh miệt. Tae Kyung liền nhận trách nhiệm lên mình, cho đến hiện tại anh vẫn muốn bảo vệ Jeondu. Hành động này của anh càng khiến bà In Ok tức giận hơn. Bà cứ đinh ninh rằng Jeondu đã lừa dối tất cả mọi người và coi những quan tâm và yêu thương của mọi người là trò đùa. Tae Kyung rút ruột rút gan ra nói cho mẹ biết tấm lòng của Jeondu. Anh không mong mẹ có thể tha thứ cho lỗi lầm to lớn của anh, nhưng bà có thể đừng bắt hai người yêu nhau phải rời xa nhau có được không? Khi thấy hai người không chịu hối cải, mẹ đã tức giận đến mất hết kiểm soát. Bà tức rằng không thể đánh cho mấy cái đứa này một trận. Cả nhà phút chốc loạn hết cả lên. Bà nội là người lớn nhất liền nói đợi cho cả nhà mình bình tĩnh rồi nói chuyện tiếp được không? Anh trai muốn nói chuyện riêng với Tae Kyung, còn chị gái gọi Jeondu vào phòng. Sao em có thể cãi cha cãi mẹ làm ra cái chuyện tày đình này được chứ? Sao em có thể coi con người khác thành con của mình được? Chồng chị gái là viện trưởng sau khi nghe câu chuyện từ đầu đến cuối cũng phản đối cách làm của Tae Kyung. Nếu cha đứa bé không đồng ý với họ sau khi đứa bé ra đời, họ sẽ gặp rất nhiều rắc rối. Anh trai đề xuất Tae Kyung nên ly hôn với Jeondu. Dù Tae Kyung không quan tâm ý kiến của người khác nhưng cũng nên nghĩ đến cảm giác của mẹ. Kể cả là người khác cũng chẳng có ai chấp nhận được điều này. Nếu như em có thể nhẫn tâm nhìn mẹ của mình đau đớn thì cứ cố chấp đi. Tae Kyung đôi mắt ướt đẫm hỏi ý kiến của viện trưởng. Anh trai viện trưởng cũng cho rằng bây giờ ly hôn là tốt nhất cho cả hai. Bên kia chị gái cũng tức giận hỏi Jeondu về sự thật. Jeondu vì không muốn Tae Kyung nghĩ nhiều mà cũng chia sẻ. Cô thực sự kết hôn với anh cũng chỉ để con của mình có cha mà thôi. Cô cứ nghĩ rằng mọi chuyện nhẹ nhàng nhưng dường như nó đã vượt ngoài tưởng tượng. Jeondu thật sự mệt mỏi và muốn buông tay rồi. Nhưng làm sao đây, bây giờ cô đã yêu Tae Kyung quá nhiều rồi. Chị gái và chị dâu cảm thấy bị lừa dối nên không thể nguôi giận. Bà nội mới có chút hảo cảm với cặp đôi Tae Kyung bây giờ biết được sự thật động trời này cũng quyết định đuổi Jeondu đi. Jeondu đã phải chịu vô số lời nói cay nghiệt của mọi người, sắp không chịu nổi nữa rồi. Tae Kyung ôm chặt vợ vào lòng và an ủi cô, trao cho cô sự an ủi ấm áp. Hai người cùng biết đây chỉ là khởi đầu cho biến cố của cuộc đời họ. Việc họ cần làm bây giờ chính là đồng lòng để chiến đấu. Trong tình huống căng thẳng này, Junha đã thuyết phục Tae Kyung. Jeondu không thể chịu đựng sự trách móc của gia đình Tae Kyung. Thậm chí khi đứa bé ra đời không ai đảm bảo đứa bé không bị ngược đãi trong gia đình anh. Junha hy vọng Tae Kyung cân nhắc đề xuất của anh để Jeondu quay lại với anh ta. Như vậy Jeondu không cần đối mặt với nhiều lời chỉ trích. Tae Kyung nói rằng Jeondu không phải là đồ vật để mà trao từ người này sang người khác. Anh trách móc Junha là người ích kỷ, chỉ biết bản thân mình mà không suy nghĩ cho người khác. Khi mẹ Tae Kyung bình tĩnh lại, bà chỉ hy vọng cặp đôi Tae Kyung ly hôn. Chủ tịch ông nói với bà ông đã biết sự thật từ lâu và đã suy nghĩ rất nhiều. Ông thấy rõ ràng Tae Kyung và Jeondu yêu thương nhau chân thành. Cộng thêm việc Tae Kyung lần đầu tiên gọi anh là bố khi xảy ra sự việc này, điều đó cũng khiến ông rất vui vẻ. Nghe điều này, mẹ Tae Kyung càng không hiểu hành động của chồng. Tae Kyung là con riêng của bà nên trong gia đình không được đối đãi tốt. Bà cho rằng chồng không coi Tae Kyung là con ruột, vì vậy mới không để ý tới việc anh mắc lỗi và không chú ý tới anh. Mẹ Tae Kyung càng tức giận hơn, bà liền quyết định bắt Jeondu quay về nhà mẹ đẻ. Cho dù Jeondu khẩn cầu thế nào, bà vẫn muốn cho mẹ Jeondu biết sự thật. Sau khi gia đình Jeondu biết sự thật, mọi người liền rơi vào cảnh sốc. Thái độ của mẹ Tae Kyung rất kiên quyết, bà không thể chấp nhận Jeondu là con dâu của mình. Bà muốn mối quan hệ thông gia của hai nhà kết thúc từ đây. Nói xong bà tức giận rời đi. Cả gia đình đứng quanh Jeondu lắng nghe cô kể từ đầu đến cuối. Con gái đã gây ra một thảm họa, mẹ Jeondu cũng không biết phải làm gì. Sau khi Jeondu rời đi, mẹ không cho Tae Kyung gặp Jeondu nữa. Bà tuyên bố với anh nếu hai người gặp nhau, quan hệ mẹ con sẽ chấm dứt. Nhưng Tae Kyung vì Jeondu sẵn lòng rời bỏ gia đình này. Lúc Tae Kyung đang sắp xếp hành lý, Jeondu gọi điện thoại cho anh. Cô khuyên Tae Kyung không được rời khỏi nhà. Nếu mối quan hệ này không được gia đình chấp nhận, họ sẽ không bao giờ hạnh phúc. Vì vậy cô muốn Tae Kyung nên cố gắng thuyết phục gia đình. Và Jeondu cũng sẽ cố gắng kiên trì cho hạnh phúc của họ. Tae Kyung bị Jeondu thuyết phục và quyết định ở lại nhà. Ngày hôm sau, Jeondu bất ngờ đến nhà Tae Kyung và muốn gặp mặt mẹ của anh. Sejin ra mặt từ chối Jeondu, đồng thời khiển trách cô vô liêm sỉ nên mới có hành động ích kỷ như vậy. Jeondu không quan tâm đến sự ngăn cản của Sejin, trực tiếp đi đến cửa phòng mẹ của Tae Kyung. Cô không dám hy vọng nhận được sự tha thứ từ bà, chỉ mong được gặp bà một lần. Nhìn thấy trạng thái buồn rầu và hối lỗi của Jeondu, mọi người trong gia đình liền rời đi, để cô không phải đối diện với sự trách móc của họ. Jeondu không đợi được mẹ Tae Kyung ra ngoài, chỉ còn cách ở cửa và bày tỏ lòng chân thành của cô. Suốt thời gian qua, Jeondu luôn cảm nhận được tấm lòng của bà dành cho cô. Cô đã từng hy vọng đứa bé của mình là dòng máu của gia đình Tae Kyung.
Cô thực sự muốn sống cùng mọi người trong gia đình Tae Kyung. Tuy nhiên lời nói của mẹ Tae Kyung làm cô đau đớn tột độ. Những chia sẻ thật lòng của Jeondu không thuyết phục được bà, mà khiến trong lòng bà cảm giác bị phản bội càng mạnh mẽ hơn. Bà nói rằng cả cô và đứa bé đều khiến bà thấy ghê tởm, vì vậy bà đề nghị cô rời xa gia đình này. Khi Tae Kyung và mẹ Jeondu nhận được tin, họ vội vã trở về nhà. Nghe lời khiển trách của mẹ đối với Jeondu, Tae Kyung cảm thấy tức giận. Mẹ Tae Kyung đổ lỗi cho mẹ Jeondu và cho rằng đó là âm mưu của gia đình cô. Mẹ Jeondu thừa nhận mọi chuyện là lỗi của bản thân. Bà quỳ trước mẹ Tae Kyung, hy vọng mẹ Tae Kyung trách cứ bà đừng đổ mọi tội lỗi lên người Jeondu. Khi nhìn thấy mẹ Jeondu quỳ xin tha thứ cho mình, Jeondu càng cảm thấy tội lỗi. Ban đầu cô định tự gánh chịu hậu quả, hoàn toàn không nghĩ rằng mẹ mình sẽ bị kéo vào. Jeondu trước khi cùng mẹ rời đi, cô hứa với Tae Kyung sẽ không bỏ cuộc và cũng mong Tae Kyung ở lại nhà tiếp tục nỗ lực để xin lỗi mẹ của anh. Bà nội cho xe đưa mẹ con Jeondu về nhà. Mẹ Jeondu liền khuyên cô từ bỏ, bà không muốn con gái mình trở lại nhà Tae Kyung và chịu đựng sự đau khổ. Bà sẽ cùng cô nuôi dạy đứa bé thật tốt. Bất ngờ là Jun Ha xuất hiện tại nhà Jeondu và tự xưng là cha của đứa bé, muốn cùng Jeondu nuôi dưỡng con lớn lên. Jeondu vạch trần bộ mặt đáng ghét của anh ta trước mọi người trong nhà. Trước đây anh ta đã lừa dối cô và không muốn đứa bé này. Điều này hoàn toàn là hành vi của một người đàn ông tồi tệ. Jun Ha vì cố gắng trở lại bên Jeondu nên đã thú nhận rằng Se Jin biết anh ta là cha của đứa bé. Một khi sự thật được phơi bày, Jeondu sẽ không còn mặt mũi để quay lại nhà Tae Kyung. Là cha của đứa bé, anh ta sẽ mãi ở bên Jeondu, dù Jeondu có cố gắng như thế nào cô cũng không thể thoát khỏi anh ta. Sự xuất hiện đột ngột của Jun Ha làm tăng thêm phiền muộn cho Jeondu. Cô và Tae Kyung hẹn nhau cùng đi trò chuyện bên bờ biển. Hai người nhìn nhau cười, những phiền não của họ cũng được xua tan. Tae Kyung thích màu xanh và muốn đặt tên cho đứa bé là Heno. Nhìn cảnh hoàng hôn tuyệt đẹp bên bờ biển, Jeondu hơi tò mò xem liệu Tae Kyung có hối hận khi gặp cô không. Tae Kyung không do dự hôn nhẹ Jeondu bằng hành động thực tế, anh đã đưa ra câu trả lời của mình. Hai người ôm nhau thắm thiết, mong muốn thời gian dừng lại ở khoảnh khắc này. Thực ra trước đó Jeondu đã đưa ra quyết định, vì không muốn người con trai mình yêu thương bị tổn thương thêm nữa. Sau khi trở về, Jeondu quyết định sẽ rời xa Tae Kyung. Cô viết một lá thư chia tay, sau đó hẹn Tae Kyung ra bờ biển, tận hưởng những giây phút cuối cùng ấm áp với anh. Trên đường trở về, Jeondu lấy ra lá thư đã chuẩn bị sẵn và tháo chiếc nhẫn đặt vào trong phong bì. Cô có nhiều tiếc nuối, nhưng cô chỉ hy vọng trong thời gian cuối cùng gặp nhau, để lại trong anh hình ảnh đẹp và ấm áp của mình. Lúc chia tay, Tae Kyung thể hiện tình yêu sâu đậm đối với Jeondu. Cô hơi ngạc nhiên và nhẹ cười, cô không thể đáp lại và mong đợi gì từ Tae Kyung nữa. Tae Kyung về nhà và tưởng tượng về cuộc sống hạnh phúc sống chung với Jeondu. Khi đó mẹ Jeondu đột nhiên gọi điện, bà nói với anh Jeondu đã không quay về nhà. Tae Kyung cảm thấy hoang mang vì anh nhớ rõ đã đưa Jeondu đến trước cửa nhà và nhìn thấy cô ấy bước vào. Anh nhanh chóng đến nhà Jeondu, mọi người đều lo lắng và hốt hoảng. Vào thời điểm này, em trai Jeondu tình cờ phát hiện lá thư từ biệt mà Jeondu để lại trong hòm thư. Jeondu cảm ơn mọi người đã yêu thương và giúp đỡ cho cô. Cô hứa sẽ sống và chăm sóc tốt cho đứa bé và hy vọng mọi người đừng tìm cô. Tae Kyung cố gắng kiềm chế sự bối rối trong lòng, cùng mọi người tìm Jeondu ở các địa điểm như bến xe và nhà ga. Lúc này Jeondu đang ngồi ở nhà chờ xe khách với vẻ mặt mất mát và bất lực, cô không biết mình nên đi đâu. Jeondu lên một chiếc xe buýt. Lúc chiếc xe khởi hành, Tae Kyung và mẹ Jeondu vừa lúc đến nhà xe. Họ tìm kiếm Jeondu khắp nơi. Khi nhìn thấy hai người thân yêu nhất, Jeondu không kìm nổi nước mắt. Hai bên lướt qua nhau trên đường đi, tìm Jeondu cả một đêm, đến sáng sớm họ mới quay về nhà. Đột nhiên em trai Jeondu nghĩ rằng có thể Jeondu muốn trốn thoát sự rối ren của Jun Ha. Lúc này Jun Ha xuất hiện và tự xưng là cha của đứa bé, muốn hàn gắn tình cảm với Jeondu. Tae Kyung nghiêm túc nói với anh rằng Jeondu chọn cách rời đi vì rắc rối từ Jun Ha. Jun Ha thừa nhận đã nói rằng Jeondu suốt đời này không thể thoát khỏi anh ta. Tae Kyung kết luận Jeondu đã bị những lời đó làm cho khiếp sợ nên mới cố gắng trốn thoát. Jun Ha phản đối, anh chỉ ra rằng Tae Kyung cũng có trách nhiệm. Nếu không phải vì gia đình Tae Kyung đối xử tệ với Jeondu, cô sẽ không đau đớn đến như vậy. Hơn nữa là Tae Kyung đề xuất hợp tác giả mạo với Jeondu lừa dối gia đình. Vì vậy Tae Kyung hoàn toàn không có tư cách trách móc anh ta. Tae Kyung không muốn tiếp tục cãi vã, liền quay trở lại ô tô. Và đột nhiên nhớ ra tối qua Jeondu đã cố ý nhờ anh đi mua nước. Anh tìm trong xe và tìm thấy lá thư mà Jeondu để lại cho anh. Tâm tư của Tae Kyung rất phức tạp. Anh gấp lá thư lại và thông báo cho gia đình về việc Jeondu biến mất. Mọi người bắt đầu lo lắng về sự an toàn của Jeondu. Mẹ Tae Kyung nói rằng bà không quan tâm, nhưng thực chất trong lòng bà đang vô cùng lo lắng. Bà nội nói chuyện riêng với chủ tịch Gong để tìm hiểu xem mẹ Tae Kyung có thể chấp nhận Jeondu hay không. Bà hiểu rõ tính cách của Jeondu và dự đoán cô sẽ nuôi con một mình như mẹ Tae Kyung. Cha Tae Kyung hiểu được suy nghĩ của vợ. Jeondu thực sự đã làm sai và việc vợ ông không thể chấp nhận cô cũng là điều đúng đắn. Quay lại nhà, Tae Kyung nhìn vào lá thư mà Jeondu viết cho anh. Trên đó còn dấu vết của những giọt nước mắt. Tae Kyung có thể hiểu được tâm trạng khi Jeondu viết những dòng chữ đó. Anh tìm thấy chiếc nhẫn anh tặng cô được trả lại. Cầm nhẫn trên tay, anh không còn kiềm chế được cảm xúc mà khóc trong đau khổ. Chiếc nhẫn là biểu tượng của tình yêu giữa hai người. Jeondu đã trả lại nhẫn chính là biểu thị cô đã quyết định từ bỏ hoàn toàn tình cảm của họ.
Tae Kyung uống rượu giải sầu ôm theo hy vọng cuối cùng anh thử gọi điện cho Jeondu, nhưng chỉ nghe được tiếng nói của nhà mạng. Anh liền đến đồn cảnh sát thông báo tìm người và đi khắp các phòng khám phụ sản nhờ xin giúp đỡ. Sau mọi nỗ lực đến cuối cùng anh vẫn rời ra khỏi nhà đến căn nhà mà anh đã thuê và trang trí cho Jeondu và em bé để chờ đợi cô quay trở về. 5 tháng sau, Jeondu đã sinh được một bé gái vô cùng kháu khỉnh. Cô vẫn luôn âm thầm liên lạc với cậu để biết tình hình về mẹ hôm đó. Jeondu cùng con gái trở về Seoul để gặp một học sinh. Học sinh này nhận ra năng lực giảng dạy của Jeondu vô cùng xuất chúng. Vì vậy đề nghị hợp tác cùng cô thành lập một trung tâm gia sư cùng với người môi giới bất động sản. Hai người đi lựa chọn một căn nhà phù hợp làm địa điểm cho trung tâm gia sư. Lúc này học sinh phải đi sớm vì một việc gấp. Jeondu ôm con gái và theo người môi giới vào trong một căn nhà để tham quan. Jeondu tò mò về phòng cho em bé nên cô đã đi vào phòng và quan sát khắp nơi. Bất ngờ cô nhận ra những đồ trang trí trong phòng rất quen thuộc. Cho đến khi cô nhìn thấy 3 dây chuyền đặc biệt mà cô đã từng đặt hàng tặng cho Tae Kyung. Jeondu nhận ra đây là nhà của Tae Kyung. Cùng lúc đó Tae Kyung bước vào phòng. Anh vô cùng bất ngờ khi nhìn thấy người con gái mình nhớ mong suốt bao lâu nay đang đứng ở đây. Tae Kyung tức giận nên đã nói với người môi giới thuê nhà anh không muốn cho Jeondu thuê nhà. Người vợ cố ý mất liên lạc đã lâu bỗng nhiên xuất hiện khiến Tae Kyung vẫn chưa thể hết bàng hoàng. Jeondu cũng không biết làm thế nào để đối mặt với Tae Kyung. Cô nhớ lại chuyện Tae Kyung từng có những mong ước sẽ sống với Jeondu trong một ngôi nhà đủ rộng rãi và sáng sủa, một gia đình 3 người họ sống hạnh phúc. Tại thời điểm này Jeondu tự biết mình đã phụ lòng mong đợi của anh. Tae Kyung còn muốn nói chuyện với Jeondu, nhưng Jeondu có việc gấp nên không đợi Tae Kyung kịp phản ứng lại cô đã vội vã rời đi. Thái độ của Jeondu khiến Tae Kyung thất vọng. Jeondu rời đi vội vàng, khi ra đến ngoài mới nhớ túi đựng đồ dùng của con gái cô đã để quên ở nhà Tae Kyung. Tại thời điểm này Tae Kyung vô cùng khó chịu, anh liền đi vào phòng của em bé chuẩn bị cất toàn bộ những thứ đồ đó đi. Khi anh nhìn thấy chiếc vòng mà Jeondu đặc biệt làm cho 3 người, Tae Kyung suy nghĩ một chút vẫn quyết định dọn dẹp nó. Anh nhìn thấy túi xách trên mặt đất và biết được tên đứa trẻ là Heno. Anh đột nhiên nhớ tới đây là tên mà bà của anh đã đặt cho đứa trẻ. Không ngờ Jeondu vẫn còn nhớ và đã đặt tên cho đứa bé. Dù sao đi nữa Tae Kyung cũng quyết định phân định ranh giới với Jeondu, nên anh đưa túi xách cho nhân viên lễ tân để tránh phải gặp cô lần nữa. Jeondu cũng không cách nào đối mặt với Tae Kyung nên chỉ đành đi siêu thị mua một số đồ mới cho con. Tối nay Tae Kyung trằn trọc mãi đến sáng vẫn không thể nào ngủ. Anh liền muốn ra ngoài hít thở không khí trong lành. Anh lại phát hiện ra rằng Jeondu đã không đến để nhận túi xách của mình, nên đành theo số điện thoại trên túi xách gọi điện cho cô. Jeondu đang chăm sóc người quen bị thương tại bệnh viện, nên Tae Kyung đến bệnh viện trả lại túi xách cho Jeondu. Jeondu xin lỗi anh, lẽ ra cô phải tự mình đi lấy lại để anh mất công phải đưa đến đây. Hai người gặp nhau vô cùng ngại ngùng, cũng may y tá đến nhắc nhở Jeondu, nếu muốn tiếp tục ở lại bệnh viện chăm sóc bạn thì cô ấy cần phải giao đứa trẻ cho người khác chăm sóc. Y tá đã phá lệ cho Jeondu tối qua, hơn nữa hiện nay đã có một bệnh nhân mới đến phòng đó. Vì vậy cô ấy không thể để Jeondu mang theo đứa nhỏ ngủ ở đó nữa. Tae Kyung vốn đã rời đi nhưng sau khi vào xe anh lại trở lại trước mặt Jeondu. Anh yêu cầu Jeondu tạm thời giao đứa bé cho mình chăm sóc. Sau đó Tae Kyung tự mình cởi điệu của Jeondu ra và nói cô khi nào xong việc thì qua đón Heno. Nhưng Jeondu lại phản ứng mạnh mẽ, cô ấy không muốn làm phiền Tae Kyung, thậm chí còn nói đứa trẻ là con người khác. Những lời nói của Jeondu khiến Tae Kyung bị tổn thương nặng nề. Anh cũng đã từng nghĩ con người khác là con của mình và mong chờ sự ra đời của nó. Jeondu trong lúc nhất thời không tìm được người khác giúp đỡ, chỉ có thể giao đứa bé cho Tae Kyung và nhờ anh chăm sóc con gái mình một thời gian. Tae Kyung nhận đứa bé từ Jeondu, chính thức bắt đầu cuộc sống của một người bố. Trở về nhà, Tae Kyung cũng không nghĩ tới những thứ đồ mà anh định thu dọn vứt đi vào hôm qua tại thời điểm này lại có thể có ích đến như vậy. Tae Kyung kiên nhẫn cho trẻ ăn và dỗ cho đứa bé ngủ. Không ngờ đứa bé ăn xong lại nôn ra khiến anh phải một phen dọn dẹp vất vả. Sau đó anh đặt đứa bé vào trong nôi để du cho cô bé ngủ. Tae Kyung không biết quyết định của mình có đúng hay không. Khi anh nhìn vào đứa trẻ đáng yêu, nhớ lại khoảnh khắc mình đã cùng với Jeondu mong đợi sự ra đời của đứa bé. Phía bên kia, bố đẻ của đứa trẻ Junha vẫn đang kiên trì tìm kiếm tung tích của Jeondu và đứa bé. Một khi tìm thấy Jeondu và đứa bé, anh ta sẽ xác nhận mối quan hệ cha con với đứa bé và kiện ra tòa để đòi quyền nuôi con. Junha biết được từ luật sư nếu không có sự chấp thuận của cha ruột sẽ không ai được tự ý nhận nuôi con của anh. Điều này phù hợp với ý định của Junha. Anh ta tuyệt đối sẽ không nhường con gái mình cho Tae Kyung. Tae Kyung vẫn không biết chuyện này, tiếp tục chăm sóc đứa trẻ. Nhìn đứa trẻ đang ngủ, Tae Kyung không khỏi thấy ấm áp trong lòng. Lúc này Jeondu bỗng nhiên đi tới muốn mang đứa nhỏ rời đi. Tae Kyung vừa dỗ mãi đứa bé mới ngủ, vì vậy anh khuyên Jeondu chờ một lát cho đứa bé tỉnh rồi hãy đi. Jeondu cũng không đành lòng đánh thức con gái nên đành phải ngồi ở nhà Tae Kyung chờ một chút. Trong thời gian này cô giúp Tae Kyung dọn dẹp nhà cửa. Nhìn những đồ chơi trẻ con sắp bị anh vứt đi, Jeondu trong lòng vô cùng rối bời. Tae Kyung ở trong phòng nghĩ đến Jeondu cũng không thể ngủ được. Anh vừa mở cửa phòng liền phát hiện Jeondu đã thu dọn đồ đạc chuẩn bị đưa đứa bé đi. Tae Kyung và Jeondu liền ngồi xuống bình tĩnh nói chuyện. Tae Kyung rất muốn biết vì sao Jeondu lúc trước không nói gì mà âm thầm bỏ đi. Rõ ràng hai người đã thống nhất sẽ cùng nhau đối mặt với các khó khăn với nhau.
Taekyung nhìn Jeondu im lặng không nói gì nhưng mặt cô lại đầy nước mắt. Anh thậm chí còn tức giận hơn bởi vì anh mới là bên bị vứt bỏ. Jeondu đối mặt với Taekyung chỉ có cảm giác tội lỗi nên không ngừng xin lỗi anh. Cô nghĩ hai người sẽ không gặp lại nhau nữa nhưng hiện tại chắc hẳn sẽ khiến Taekyung đau lòng hơn. Vì vậy Jeondu muốn triệt để không quấy rầy xuất hiện xung quanh Taekyung nữa. Nhưng Taekyung không đồng ý, anh không muốn cô rời khỏi đây. Trong một năm qua Taekyung đã rất lo lắng cho Jeondu. Nỗi nhớ Jeondu làm cho Taekyung sống vô cùng vất vả. Chỉ là Jeondu có nỗi khổ của riêng mình. Cô lựa chọn chạy trốn là sợ Junha đến và cướp đứa bé với cô. Vì vậy chỉ có biến mất cô mới có thể nuôi dạy con gái mình tốt hơn. Jeondu bất đắc dĩ mới phải đưa ra lựa chọn khiến cho Taekyung đau lòng khổ sở. Anh yêu cầu Jeondu ở lại đây và nghỉ ngơi một đêm, sau đó đi về phòng. Hai người ở hai căn phòng khác nhau và cùng rơi nước mắt. Sáng sớm hôm sau bà nội đi đến nhà Taekyung, đúng lúc này Jeondu cũng tạm biệt Taekyung chuẩn bị rời đi. Biết bà đang đứng bên ngoài, Taekyung bảo Jeondu trốn trong phòng trước. Còn anh ra đón bà nội vào nhà, bà muốn Taekyung trở về nhà để làm hòa quan hệ với mẹ. Đồng thời muốn tìm hiểu xem Taekyung có lén lút qua lại với Jeondu hay không. Trong khoảng thời gian này bà nội cũng thỉnh thoảng nhớ đến Jeondu nên hay hóng tin tức của cô. Taekyung liên tục phủ nhận anh chỉ muốn nhanh chóng tiễn bà nội đi. Lúc này Heno bỗng nhiên khóc lớn làm dấy lên nghi ngờ của bà nội. Bà nội bất chấp sự phản đối của Taekyung mở cửa phòng. Bà nhìn thấy Jeondu và đứa bé đang ở trong phòng thì tức giận với cô. Bà tưởng rằng tình cũ của Jeondu và Taekyung sẽ được nối lại. Nhưng Jeondu trấn an đứa bé, sau đó cùng Taekyung giải thích cho bà nội hiểu mọi chuyện chỉ là tình cờ. Nên cô mới ở nhờ nhà anh một đêm. Bà nội không tin vào lý do của hai người. Dù sao bà cũng đã sống hai nửa đời người nghe vô số lời nói dối. Huống chi bà nhìn thấy phòng trẻ sơ sinh thì càng chắc chắn. Đó là sự chuẩn bị của Taekyung để nuôi dạy con cái với Jeondu. Taekyung thành thật thông báo cho bà nội biết mọi chuyện đã trở thành quá khứ. Và anh cũng chuẩn bị bán căn chung cư này rồi. Sau khi Taekyung rời đi, Jeondu khẳng định với bà mình và Taekyung là người dưng. Bà nội thấy hai người có thái độ kiên định như vậy cũng không còn gay gắt nữa. Bà quan tâm đến tình hình của đứa trẻ nên hỏi thăm qua Jeondu. Taekyung hồi tưởng lại Jeondu từng nói sẽ không xuất hiện trước mặt mình nữa thì không chịu được. Khoảnh khắc này Taekyung sợ mất Jeondu một lần nữa nên vội vã về nhà. Phát hiện trong nhà trống rỗng, mọi hy vọng của Taekyung lại thất bại một lần nữa. Sejin cũng được biết từ người nhà của Taekyung. Thông tin họ đã gặp một người phụ nữ giống với Jeondu. Trong bệnh viện, Sejin lo lắng Jeondu thật sự trở về sẽ ảnh hưởng đến kế hoạch của cô với Taekyung. Cô muốn xác nhận chuyện này nên gọi cho chị dâu và hỏi xem chị ấy đã gặp Jeondu ở đâu. Sejin cầm ảnh Jeondu đến bệnh viện tìm người, lại gặp được Junha cũng ở đây với cùng một mục đích. Junha đã sớm tìm một vòng ở chỗ này nhưng không thấy gì. Lúc này Jeondu đang ngồi trên xe cùng với bà nội. Bà nhìn đứa trẻ đáng yêu lại thấy vẻ mặt sầu não của Jeondu không khỏi có chút đau lòng cho Jeondu. Tính ra Jeondu cũng đã mất tích được hơn một năm nay, liền hỏi thăm tình hình của cô. Trong một năm qua như thế nào, bà đau lòng khi thấy một đứa con nít lại đi nuôi một đứa con nít khác mà không có sự giúp đỡ của ai. Bà nội đưa mẹ con Jeondu đến bệnh viện. Trước khi cô xuống xe, vì lo lắng cho cô nên bà nội đã nói cô để lại số điện thoại cho mình. Sau đó bà nội nhìn Jeondu đi vào bệnh viện, trong lòng không khỏi băn khoăn. Jeondu bước vào bệnh viện vừa vặn đi lướt qua xe Jin và Junha. Cả hai đang có ý định rời khỏi bệnh viện thì đột nhiên phát hiện ra xe của bà Taekyung cũng vừa vặn rời khỏi bệnh viện, khiến xe Jin nghi ngờ. Jeondu vẻ mặt mất mát trở lại phòng bệnh, cô ôm con gái mà nước mắt chảy dài. Mọi chuyện như bây giờ khiến Jeondu cũng rất buồn. Khoảnh khắc gặp lại Taekyung, Jeondu trong lòng lại có cảm giác hạnh phúc. Điều đó khiến cô ấy đã bị lung lay muốn ở lại bên cạnh Taekyung. Cuối cùng Jeondu quyết tâm từ giờ trở đi cô không thể gặp lại Taekyung nữa. Jeondu đưa con gái rời Seoul cũng nghĩ rằng những ngày này là một giấc mơ. Cô không bao giờ muốn trở lại Seoul nữa, gặp lại Taekyung sẽ chỉ làm cho cả hai bên đau đớn. Taekyung cũng vô cùng buồn bã, anh không thể tập trung vào công việc. Bà nội gọi cho Taekyung và nói rằng bà sẽ giữ bí mật về chuyện bà gặp Jeondu, cũng sẽ không can thiệp vào sự lựa chọn của anh nữa. Thực ra bà nội đã có tình cảm sâu đậm với Jeondu, luôn lo lắng rằng cô ấy và con nhỏ ở bên ngoài sẽ gặp phải nhiều khó khăn. Bà nội cũng nói được làm được khi Sejin thời muốn chứng thực nghi hoặc trong lòng. Liền trước mặt bố Taekyung hỏi thăm bà đến bệnh viện làm gì. Bà nội vì để tránh phơi bày hành tung của Jeondu nên không thừa nhận chuyện bà đã đến bệnh viện. Sejin nhận ra bà Taekyung đang nói dối nên đem chuyện này nói cho Junha. Hai người suy đoán bà Taekyung cũng đang tìm kiếm Jeondu. Trong số những người gần gũi nhất với Jeondu chỉ có mẹ của cô là không biết tung tích của con gái. Điều đó khiến bà luôn lo lắng cho Jeondu đến mức cơm nước cũng không cả muốn ăn. Bà Taekyung đã đến trường dành cho người cao tuổi để tìm mẹ Jeondu và quan tâm đến tình hình của cô ấy. Nếu mẹ Jeondu rất nhớ con gái thì bà sẽ nói với cô ấy số điện thoại của Jeondu. Bây giờ mẹ Jeondu vừa yêu vừa hận con gái. Cô vừa lo lắng Jeondu bên ngoài chịu khổ lại cảm thấy đau lòng. Vì Jeondu bỏ rơi gia đình và cắt đứt liên lạc. Mẹ Jeondu đổ lỗi cho gia đình, bà nội nhẫn tâm đuổi Jeondu đi nên mới dẫn đến tình hình hiện nay. Bà nội cảm thấy áy náy nên cố ý dặn dò tài xế mua một số thuốc bổ và thực phẩm. Sau đó nhắn tin cho Jeondu gửi địa chỉ của cô cho bà. Bà muốn gửi các loại thuốc bổ cho Jeondu. Lúc này Taekyung nhận được điện thoại của Hihi. Một năm qua Hu Hihi luôn ở bên chăm sóc Jeondu.
cũng chứng kiến sự đau khổ mà Jeondu đã trải qua. Cũng biết Jeondu có tình cảm sâu đậm với Tae Kyung như thế nào, nên cô muốn giải thích cho Jeondu một chút. Chỉ tiếc là Tae Kyung vẫn đang tức giận nên không muốn nghe bất cứ điều gì về Jeondu nữa. Hi Hi thấy Tae Kyung như vậy liền quyết định từ bỏ không đề cập đến vấn đề này nữa. Đúng lúc đó Tae Kyung lại xuất hiện trước mặt cô. Hi Hi liền nói lại với Tae Kyung về chuyện Jeondu đã gặp anh ngày hôm qua. Khi quay lại đây cô ấy khóc rất đau lòng. Cô ấy cũng nói rằng muốn được ở bên cạnh anh và rất vui khi gặp lại Tae Kyung. Nhìn và nghe thấy giọng của anh khiến bản thân Jeondu như đã quay ngược thời gian trở lại trước đó. Hi Hi cũng đã chứng kiến Jeondu khóc thầm nhiều đêm. Dù không hỏi nhưng Hi Hi cũng có thể nhận ra Jeondu vẫn luôn yêu Tae Kyung sâu đậm. Hi Hi cũng hiểu rằng Tae Kyung rất giận Jeondu. Khi cô không nói lời nào đã bỏ đi, sau đó đột nhiên lại xuất hiện. Cô ấy hy vọng Tae Kyung và Jeondu có thể đối mặt với cảm xúc của mình. Đừng giận dỗi vì nhất thời mà đánh mất hạnh phúc thuộc về họ. Nói xong Hi Hi gửi địa chỉ hiện tại của Jeondu cho Tae Kyung. Sejin lại đến nhà bà Tae Kyung, cô muốn tìm dấu vết từ bà Tae Kyung. Lúc này bà nội đang tự tay làm kim chi để cho người lái xe đưa đến cho Jeondu cùng thuốc bổ. Sejin phát hiện ra manh mối vội vàng đuổi theo người lái xe sắp rời đi. Lấy cuộc gọi của bố Tae Kyung làm cái cớ yêu cầu đối phương chở cô một đoạn đường. Trên đường đi Sejin tìm thấy một địa chỉ lạ trong định vị. Cô lặng lẽ ghi lại địa chỉ và hỏi người lái xe gần đây gia đình Tae Kyung có tin tức của Jeondu hay không. Nhưng người lái xe có ý thức nghề nghiệp nên không nói tin gì cho Sejin. Sejin đành phải bỏ qua. Ngay khi xuống xe cô đến nhà Junha thông báo với anh ta về hành động kỳ lạ của bà nội. Hai người suy đoán có thể bà nội biết bí mật về Jeondu. Sejin đọc cho Junha địa chỉ mà cô nhìn thấy trong xe của tài xế. Junha quyết định sẽ đi đến đó ngay lập tức để xác thực mọi chuyện. Người lái xe mang theo đồ của bà nội đến cho Jeondu. Jeondu cảm nhận được sự chân thành của bà nội dành cho cô nên vô cùng cảm động. Lúc này Junha đang tăng tốc vội vã đến nhà Jeondu. Jeondu nhận được điện thoại của cậu nói với cô Junha. Vừa gọi điện đến để hỏi về chuyện liệu cô có ở Seoul hay không. Cậu lo lắng hành tung của Jeondu bị lộ sẽ dây dưa với Junha không dứt. Vì vậy cậu khuyên Jeondu đưa con về nhà và bàn bạc làm thế nào để sống. Jeondu nghe nói chuyện này trong lòng rất lo sợ nhưng cô muốn suy nghĩ về chuyện này. Jeondu đi mua sắm đồ trong siêu thị. Khi về gần đến nhà cô phát hiện ra Junha đang la hét bên ngoài cửa nhà cô. Jeondu bị dọa liên tục lui về phía sau. Trong quá trình chạy trốn cô vô tình làm rơi túi xách và một chiếc giày của Heno. Chờ Jeondu phản ứng lại mới nhìn thấy Tae Kyung kịp thời xuất hiện. Anh nhanh chóng đưa cô tránh khỏi tầm mắt của Junha. Junha nhặt túi xách và chiếc giày của Jeondu rồi nhìn xung quanh tìm kiếm. Vừa lúc Tae Kyung lái xe rời đi cùng với Jeondu và đứa bé. Junha không từ bỏ ý định, anh ta ngăn cản hàng xóm của Jeondu và nói rằng mình là bố của đứa trẻ. Anh vẫn luôn đi tìm kiếm tung tích của Jeondu để nhận lại con mình. Hàng xóm thấy Junha ra tay hào phóng liền chủ động đem số nhà của Jeondu nói cho Junha, còn tiết lộ hành tung của Jeondu trong thời gian gần đây. Junha yêu cầu hàng xóm khi thấy Jeondu trở về hãy thông báo cho anh ta ngay lập tức. Anh ta sẽ trả công hậu hĩnh. Hàng xóm thấy số tiền thì vui vẻ đồng ý. Junha thông báo mọi chuyện cho Sejin, cả hai cũng đoán được Jeondu và bà Tae Kyung gặp nhau. Cô ấy cũng đã đến Seoul mà Junha vẫn không đợi được Jeondu. Về nhà liền chạy đến nhà mẹ Jeondu làm náo loạn. Anh ta muốn xem Jeondu có về nhà mẹ để trốn không. Tại thời điểm này Tae Kyung đưa Jeondu về nhà mình trú tạm. Vào ban đêm Jeondu trằn trọc không ngủ được. Cô đi vào phòng khách lại phát hiện ra Tae Kyung đã chuẩn bị quần áo cho cô ấy thay. Tae Kyung vẫn còn ngủ trên ghế sofa, cô đắp chăn cho anh. Tae Kyung bỗng nhiên tỉnh lại nắm lấy tay Jeondu, anh không muốn cô rời đi nữa. Khoảnh khắc này Tae Kyung thông cảm cho nỗi khổ tâm của Jeondu. Anh cảm thấy rằng cô đã đấu tranh cho tình yêu của hai người. Vì vậy Tae Kyung không muốn thả Jeondu nữa. Anh ôm chặt Jeondu mặc cho cô rơi lệ trong lòng mình. Cùng lúc với khoảnh khắc ngọt ngào và ấm áp của hai người, Junha chạy đến nhà mẹ đẻ Jeondu náo loạn. Junha nói với mẹ Jeondu chuyển lời đến cô rằng hắn nhất định sẽ tìm cách tìm ra Jeondu. Sau khi Junha náo loạn như vậy, người cậu liền nói cho người nhà biết chuyện mình liên lạc với Jeondu. Cậu còn chụp ảnh con gái Jeondu gửi cho mẹ cô. Nhìn đứa trẻ đáng yêu, sự tức giận của mẹ Jeondu cũng tiêu tan không ít. Cô cũng nhận ra Jeondu một mình ở ngoài sinh con chắc chắn đã phải chịu đựng rất nhiều đau khổ. Jeondu vẫn luôn chạy trốn, cuối cũng nghĩ rằng đó là một quyết định sai lầm. Sau khi cô ấy biến mất vẫn không có gì tốt hơn, ngược lại khiến gia đình và người cô yêu thương bị tổn thương. Jeondu quyết định gặp gỡ gia đình và chân thành xin lỗi họ. Cô cũng chính thức trước mặt gia đình giới thiệu con gái cưng của mình Heno. Jeondu cũng muốn thuyết phục gia đình, hy vọng họ sẽ chấp nhận tình cảm của cô với Tae Kyung. Còn với Junha, Jeondu cũng muốn cùng hắn nói chuyện trực tiếp. Tae Kyung sẵn sàng đi cùng cô ấy khi đối mặt với tình trạng khó khăn này. Hai người nói với nhau sẽ không bao giờ lùi bước trước khó khăn nữa. Có thể ở bên cạnh mẹ con Jeondu và bảo vệ họ, đối với Tae Kyung đó là một điều rất hạnh phúc. Ngay cả khi phải ngủ trên ghế sofa, Tae Kyung cũng có một giấc ngủ ngon. Ngày hôm sau cậu chuẩn bị xuất phát đi gặp Jeondu. Cậu khuyên mẹ Jeondu đi cùng mình nhưng mẹ Jeondu vẫn còn tức giận, liền nói coi như mình chưa từng sinh con gái này. Khi cô biết được rằng Jeondu đang ở Seoul nhưng lại không về nhà thì càng tức giận hơn. Vì vậy càng cự tuyệt đi gặp Jeondu.
Nhưng khi cậu rời đi, mẹ Jeondu lại đi theo phía sau. Bà vô tình bắt gặp Tae Kyung đang bế đứa bé. Cảnh này làm mẹ Jeondu vô cùng khiếp sợ khi bà biết được đứa trẻ trong vòng tay của Tae Kyung là cháu gái của mình. Và chuyện mẹ con Jeondu hiện vẫn còn sống với Tae Kyung. Điều này khiến mẹ Jeondu có chút tức giận. Cô ấy biết gia đình Tae Kyung không thể chịu đựng được sự tồn tại của Jeondu, nên lo lắng con gái sẽ phải chịu tổn thương một lần nữa. Mẹ Jeondu muốn Tae Kyung đưa đứa bé cho bà và chia tay với Jeondu. Nếu hai người ở bên nhau một lần nữa bà sẽ làm liều. Nhưng Tae Kyung quyết không giao đứa bé cho mẹ Jeondu. Đối với anh, đứa bé giống như đứa con ruột của mình nên anh sẽ chịu trách nhiệm nuôi dạy con cái của mình. Tại thời điểm mẹ Jeondu cùng Tae Kyung đang nói chuyện, thì bị Junha đi đến nghe thấy. Junha ngại mẹ Jeondu ở đây nên quyết định sau này sẽ tìm Tae Kyung tính sổ. Tae Kyung vẫn muốn thuyết phục mẹ Jeondu chấp nhận cho anh và cô ở bên nhau. Khoảnh khắc anh gặp lại Jeondu, trong lòng liền nhận định cả anh và Jeondu đều không thể mất nhau lần nữa. Tae Kyung không bắt mẹ Jeondu phải chấp nhận ngay chuyện này. Anh chỉ mong bà cho anh cơ hội chứng minh sự quan tâm chăm sóc của anh dành cho hai mẹ con Jeondu. Anh cũng chấp nhận cắt đứt quan hệ với gia đình nếu họ không đồng ý quan hệ của hai người. Nhưng thái độ của mẹ Jeondu vô cùng cứng rắn, hoàn toàn không để ý tới lời cầu xin của Tae Kyung. Lúc này Jeondu đi đến, khi nhìn thấy con gái mình, mẹ cô tức giận muốn tát cô để trút giận. Nhưng bà thu hồi cơn thịnh nộ của mình, chỉ nói rằng cô không phải con tôi rồi quay người rời đi. Cậu thấy chị mình quá cố chấp liền lùa theo và nói rằng bây giờ đứa con của Jeondu đã ra đời, mọi chuyện không thể thay đổi. Có thể Junha là bố ruột nhưng làm sao so được với Tae Kyung. Jeondu chọn Tae Kyung làm chồng và cùng với anh nuôi dạy đứa bé là thích hợp nhất. Đáng lẽ bà là bà ngoại của đứa bé phải ở bên cạnh Jeondu để tìm cách giải quyết mọi chuyện một cách tốt nhất thay vì đổ lỗi và phàn nàn. Ngay khi mẹ Jeondu đau đớn, Junha đột nhiên xuất hiện và yêu cầu được nói chuyện với bà. Junha cho bà thấy mình và bố của Tae Kyung quen biết nhau và là đối tác của nhau. Vì vậy nếu ông ấy và gia đình Tae Kyung biết đứa bé là con của anh ta thì mọi chuyện sẽ vô cùng thú vị. Nếu gia đình Tae Kyung biết Jeondu và Tae Kyung quay lại với nhau, chắc chắn cô ấy sẽ còn bị đối xử tệ hơn. Junha hy vọng mẹ Jeondu thấy rõ sự thật anh mới là cha ruột của đứa bé, và hy vọng mẹ Jeondu chia rẽ hai người bọn họ, trả lại đứa bé cho anh ta. Mẹ Jeondu bị Junha hù dọa một hồi thì bắt đầu lo sợ. Khi Junha đang khuyên mẹ Jeondu thì Sejin cố ý đi tới trước mặt bà nội. Cô ấy biết người mình gặp ở bệnh viện hôm đó chính là bà nội, cũng biết bà nội từng gặp Jeondu. Nhưng mặc kệ Sejin truy vấn thế nào, thậm chí đe dọa sẽ đem chuyện này báo cáo với mẹ Tae Kyung, bà nội vẫn kiên quyết phủ nhận chuyện bà đã gặp Jeondu và không biết thông tin liên lạc của cô ấy. Thấy vậy Sejin đành phải bỏ qua và rời đi. Cô đến bên ngoài cửa phòng mẹ Tae Kyung muốn nói chuyện với bà ấy. Mẹ Tae Kyung vừa nghe giọng nói của Sejin liền từ chối gặp cô. Gần đây Sejin thường đến nhà làm cho mẹ Tae Kyung rất không được tự nhiên. Mẹ Tae Kyung có thể cảm nhận được Sejin còn có ý với Tae Kyung. Để xua tan ý tưởng của Sejin, mẹ Tae Kyung lén lút giúp Sejin đi xem mắt. Sejin tức giận liền đến nhà đối chất trực tiếp với mẹ Tae Kyung. Mẹ Tae Kyung từ trước đến nay đều hiểu được tâm ý của Sejin đối với Tae Kyung, nhưng đối với bà ấy, Sejin dù có làm cách nào cũng sẽ không thể kết hôn với Tae Kyung. Chính mẹ Tae Kyung cũng không chấp nhận Sejin trở thành con dâu của mình, vì ngay từ đầu bà đã nhận ra Sejin chính là có mục đích muốn tiếp cận bà. Sejin lúc này mới hiểu được người nhà Tae Kyung đều giống nhau. Khi cần cô ấy thì sẽ lợi dụng, khi không cần thì sẽ đá cô đi. Tại thời điểm này, cho dù Sejin có tiết lộ ra chuyện bà nội và Jeondu có liên lạc riêng, mẹ Tae Kyung vẫn giữ quan điểm của mình. Sejin quá mưu mô nên tuyệt đối không thể ở lại bên cạnh người nhà của mình. Sau khi Sejin rời đi, mẹ Tae Kyung đến phòng bà nội làm ầm ĩ. Dưới sự truy vấn của mẹ Tae Kyung, bà thừa nhận rằng bà đã gặp Jeondu. Mẹ Tae Kyung rất tức giận, bà đuổi Jeondu đi vì không muốn Jeondu hủy hoại cuộc sống của Tae Kyung. Không ngờ bà nội lại đối nghịch với bà. Mẹ Tae Kyung nổi giận liền mất đi sự dịu dàng và hiền lành của quá khứ. Bà quyết định cắt đứt quan hệ với bà Tae Kyung. Ngôi nhà này bà và bà nội chỉ có thể ở lại một người. Trong khi đó mẹ Jeondu ở trong nhà lăn qua lộn lại suy nghĩ về những gì Junha nói. Tae Kyung đem địa chỉ nhà gửi cho mẹ Jeondu, hy vọng bà ấy có thể yên tâm giao con gái mình cho anh. Tae Kyung không thể ngờ mẹ Jeondu đến nhà anh để buộc hai mẹ con Jeondu rời đi. Jeondu khẩn cầu mẹ buông tha cho mình, cô không thể chia tay Tae Kyung. Nếu thật sự muốn hai người tách ra, đối với Jeondu đó là một điều khó chịu hơn bất cứ thứ gì. Sự kiên trì của Jeondu đã khiến mẹ cô buông tay, cuối cùng cô ấy bế đứa bé trở lại bên cạnh Tae Kyung. Ngay khi hai người cho rằng tạm thời yên ổn thì Junha đã đến tầng dưới căn hộ của họ. Cùng lúc này mẹ Jeondu đi tới trước mặt mẹ Tae Kyung và nói chuyện với bà ấy về chuyện Tae Kyung và Jeondu đã quay lại. Bà muốn bằng mọi giá phải tách Jeondu và Tae Kyung ra. Mẹ Tae Kyung vẻ mặt khinh liệt, trong mắt bà ấy Jeondu mới là người nói dối. Bà sẽ là người không để cho Jeondu tiếp cận với Tae Kyung một lần nữa. Nói xong bà lạnh lùng đuổi mẹ Jeondu rời đi. Mẹ Tae Kyung không thể nào ngờ dù mình phản đối cực lực như vậy, Jeondu còn có thể tái hợp với Tae Kyung. Tại nhà Tae Kyung, hai người đối diện với Junha đang đứng ở tầng dưới của căn hộ. Jeondu ngăn cản Tae Kyung ra mặt, cô muốn đối mặt với Junha một mình. Tae Kyung đã phải ở lại để chăm sóc đứa trẻ. Anh dặn dò cô dù có nghe chuyện gì cũng không được lung lay ý chí của bản thân.
Dù Jeondu không muốn nhưng cô vẫn phải thừa nhận cha ruột của con gái cô thực sự là Junha. Junha nghe nói tên con gái là do Tae Kyung đặt thì lập tức cơn ghen nổi lên. Junha vẫn đang ảo tưởng chuyện đưa Jeondu và đứa trẻ đến Mỹ bắt đầu một cuộc sống mới. Cho dù Jeondu không muốn đi, anh ta cũng phải làm mọi thứ có thể để lấy đi quyền nuôi con của cô. Jeondu cố gắng giữ bình tĩnh, cô ấy có thể cho phép Junha đến thăm con mình. Nhưng cô không thể rời khỏi Tae Kyung và mong muốn được cùng Tae Kyung nuôi dạy con cái. Jeondu hy vọng Junha sẽ hiểu được suy nghĩ của cô. Nhưng Junha vô cùng cố chấp, những gì anh ta muốn chắc chắn phải có được dù bằng cách nào đi nữa. Tae Kyung đang ở nhà chờ Jeondu trở về, không nghĩ tới người tới lại là mẹ của anh. Người mẹ nhìn thấy đứa trẻ trong vòng tay của Tae Kyung và phòng em bé thì hiểu được tâm ý của Tae Kyung. Tae Kyung thú nhận với mẹ phòng em bé đã được chuẩn bị khi Jeondu rời đi. Anh và Jeondu cũng cách đây không lâu mới quyết định ở lại với nhau. Mẹ rất thất vọng về Tae Kyung, bà quyết định muốn cắt đứt quan hệ mẹ con với Tae Kyung. Bà hy vọng Tae Kyung sẽ trải nghiệm tốt nỗi đau của việc nuôi dạy con của người khác. Mẹ Tae Kyung trên đường rời đi thì gặp Jeondu. Bà không quan tâm đến sự tồn tại của Jeondu mà trực tiếp bước qua. Lời nói của mẹ khiến Tae Kyung vô cùng đau lòng. Jeondu thông cảm cho khó khăn của anh, cô ôm anh để cổ vũ Tae Kyung. Lần này cả hai cùng quyết tâm sẽ chia sẻ mọi chuyện với nhau. Ngày hôm sau, Tae Kyung và Jeondu đưa con đến trước mặt mọi người trong nhà anh. Hai người cũng hy vọng được nói chuyện với mẹ Tae Kyung. Mẹ Tae Kyung tức giận muốn rời đi nhưng chồng bà đã lên tiếng ngăn cản người vợ. Ông khuyên bà nên lắng nghe những gì hai người muốn nói, sau đó đuổi họ rời đi cũng chưa muộn. Mọi người đến phòng bà nội nói chuyện. Bố Tae Kyung là người đầu tiên lên tiếng vì ông đã giúp Tae Kyung che giấu sự thật làm tổn thương vợ mình. Nên lần này ông quyết định theo ý của vợ mình vô điều kiện. Bà nội cũng lên tiếng đồng ý theo ý kiến của mẹ Tae Kyung. Bà nội bây giờ đã không còn bá đạo ngang ngược như trước. Trước kia bà nội đối với mẹ con Tae Kyung quá mức nhẫn tâm và nói những lời gây tổn hại đến mẹ con anh. Bây giờ bà nội rất hối hận về điều đó. Bà nội cũng có thể nhìn ra tình cảm của Tae Kyung và Jeondu vô cùng đậm sâu. Nên bà nội không hy vọng mẹ Tae Kyung giống như bà ngày xưa làm những chuyện để rồi phải hối tiếc. Bà nội hy vọng mẹ Tae Kyung cho hai người một cơ hội. Tae Kyung và Jeondu không nghĩ tới bầu không khí vừa dịu đi thì Junha đột nhiên đến thăm. Jeondu sắc mặt lập tức hoảng hốt, cô có một linh cảm xấu cho chuyện này. Junha trước mặt đại gia đình Tae Kyung liền nói ra sự thật mình là cha ruột của đứa trẻ này. Tae Kyung và Jeondu hít một hơi lạnh, tất cả mọi người trợn mắt há hốc mồm. Jeondu bị mẹ Tae Kyung chất vấn liền thừa nhận lời nói của Junha, bà nội bà bàng hoàng suýt ngất xỉu. Tae Kyung tức giận muốn kéo Junha đi nhưng Junha tiếp tục nói với mọi người. Tae Kyung và Jeondu hợp tác để cướp con của mình và lừa dối tất cả mọi người. Bây giờ hắn sẽ cướp đứa bé lại. Mẹ Tae Kyung rất tức giận liền nói với Junha. Bà không muốn nghe gì về chuyện này nữa và đuổi anh rời đi. Junha được Tae Kyung kéo ra ngoài, mục đích của hắn đã đạt được. Bất kể Tae Kyung đối xử với hắn như thế nào thì Junha cũng sẽ tìm mọi cách để đưa đứa bé đi. Những cú sốc liên tiếp khiến mẹ Tae Kyung mệt mỏi cả về thể xác lẫn tinh thần. Bà ấy không bao giờ muốn gặp lại Jeondu nữa. Jeondu thú nhận với mẹ Tae Kyung cha đẻ của đứa trẻ thực sự là Junha. Lúc đầu Junha yêu cầu cô ấy bỏ đứa bé, gia đình cũng không đồng ý cho cô làm mẹ đơn thân. Nhưng Jeondu không đành lòng từ bỏ đứa bé nên mới cùng Tae Kyung dùng kết hôn giả để che giấu sự thật. Mọi thứ cứ vậy cho đến bây giờ, bất kể Jeondu có thành tâm khẩn cầu như thế nào. Mẹ Tae Kyung cũng không thể chấp nhận cô ấy. Mọi người đều biết Junha là cha của đứa trẻ, nên không ai đồng ý để Tae Kyung đi nuôi con của người khác. Jeondu không có khả năng cứu vãn cục diện, chỉ có thể ôm đứa bé khóc lớn. Mọi người cũng khuyên Tae Kyung nên từ bỏ mối quan hệ này. Dù sao đứa bé và Junha mới có huyết thống ràng buộc, đó là một thực tế không thể chối cãi. Junha quyết tâm tranh giành con Tae Kyung, tốt nhất không nên xen vào. Tae Kyung đau lòng đưa Jeondu về nhà, tâm trạng hai người vô cùng nặng nề. Quyết định tạm thời không đem những thứ này nói cho mẹ Jeondu. Nhưng họ không ngờ rằng bà nội đã gọi đến và nói chuyện này với mẹ Jeondu. Nghe nói về điều đó, mẹ Jeondu lòng nóng như lửa đốt. Bà nhận ra Junha hèn hạ như thế nào. Không chỉ đe dọa, bà còn đến nhà cha mẹ Tae Kyung nói ra mọi chuyện. Mẹ Jeondu đau lòng vì con gái gặp người không tử tế. Bà đã hẹn gặp Junha và cổ trách hành vi quá mức của anh ta. Junha lúc này mới lộ ra bộ mặt thật, anh ta đang cạnh tranh với Tae Kyung để cướp mẹ con Jeondu. Vì thế mới ở sau lưng bày ra rất nhiều âm mưu. Cho dù mẹ Jeondu không tình nguyện, nhưng bây giờ có vẻ như cha đẻ của đứa trẻ mới là người có tư cách quan tâm đến mẹ con Jeondu nhất. Vào ban đêm, Tae Kyung và Jeondu đều có tâm sự trong lòng nên không thể ngủ được. Họ đột nhiên phát hiện ra Heno bị sốt cao, cả hai vội vã đưa đứa trẻ đến bệnh viện. Mẹ Jeondu gọi điện thoại cho Tae Kyung khi được biết hai người đang ở trong bệnh viện. Sau khi được bác sĩ chẩn đoán đứa bé chỉ bị sốt thông thường, lúc này hai người mới yên lòng. Jeondu vì lo lắng quá độ mà chảy máu cam. Lúc này mẹ cô đi đến, khoảnh khắc Jeondu gặp mẹ, áp lực tích lũy trong một thời gian dài của cô được trút xuống. Jeondu không tự chủ được mà bật khóc. Thấy con gái chịu không ít uẩn khuất, mẹ cô muốn đưa Jeondu đến một nơi khác để bắt đầu lại từ đầu. Nhưng Jeondu rất kiên trì, lần này cô ấy sẽ không từ bỏ Tae Kyung. Mẹ không thể ngăn cản được Jeondu nên đành phải nghĩ biện pháp khác. Sáng sớm hôm sau, mẹ Tae Kyung một mình hẹn gặp Jeondu, bà đưa mẹ con Jeondu đến gặp Junha. Jeondu không thể tin được mẹ Tae Kyung lại nhẫn tâm muốn mẹ con họ chia tay.
Jeondu phớt lờ yêu cầu của mẹ Tae Kyung đưa đứa bé rời đi. Junha cho rằng mẹ Tae Kyung đang giúp mình lấy lại đứa bé. Trong thực tế mẹ Tae Kyung chỉ muốn Jeondu từ bỏ đứa con. Tae Kyung mới không bị dính líu đến mối quan hệ phức tạp này. Junha đã thông báo cho Tae Kyung về vấn đề này. Nghe nói mẹ đã làm một hành động vô lý như vậy, Tae Kyung quả thực không dám tin. Jeondu tìm mẹ Tae Kyung nói chuyện, cô không ngờ bà lại tuyệt tình như vậy. Mẹ Tae Kyung vẻ mặt lạnh lùng, bà cảm thấy ghê sợ trước sự phản bội của Jeondu vì những lời nói dối của cô. Sau đó Jeondu biến mất, bà nhìn con trai mình vì nhớ nhung cô mà chịu không ít khổ sở. Vì vậy dần dần bà bắt đầu ghét Jeondu, bà càng chán ghét Jeondu ở bên cạnh Tae Kyung. Nghe vậy Jeondu xem như hiểu rõ cho dù cô có đem đứa trẻ giao cho Junha, mẹ Tae Kyung cũng sẽ không đón nhận con dâu như cô. Jeondu đoán không sai, mẹ Tae Kyung đã quyết định dù bằng cách nào nhất định bà phải chia rẽ Jeondu và Tae Kyung, không bao giờ để họ ở bên nhau. Điều này khiến Jeondu mệt mỏi cả về thể xác lẫn tinh thần. Vì không để Tae Kyung lo lắng, cô quyết định giữ bí mật cuộc trò chuyện vừa rồi của hai người. Mẹ Tae Kyung vừa về nhà, Tae Kyung đã theo sát phía sau. Anh chất vấn mẹ có đưa Jeondu và đứa bé đến chỗ Junha hay không. Mẹ không giấu giếm thừa nhận chuyện đó. Chỉ cần Jeondu trả lại đứa bé cho Junha thì có thể sống với Tae Kyung mà không hề có gánh nặng. Tae Kyung không thể tin được mẹ lại trở nên tàn nhẫn như vậy, ép buộc Jeondu và con mình rời xa nhau. Khoảng thời gian này anh và Jeondu đã chịu đựng sự thờ ơ của mẹ, chỉ hy vọng một ngày nào đó có thể nhận được sự cho phép hai người ở bên nhau. Bây giờ đối mặt với thái độ kiên quyết của mẹ, Tae Kyung từ bỏ việc tiếp tục thuyết phục với mẹ. Từ bây giờ trở đi anh sẽ không bước vào nhà nửa bước nữa. Hai mẹ con cũng không liên quan gì đến nhau. Thấy hai mẹ con cãi nhau như thế, bầu không khí trong nhà cũng vô cùng căng thẳng. Trong lòng bà nội có rất nhiều bất mãn. Đối với cách làm của mẹ, Tae Kyung cũng rất không hiểu. Ép buộc mẹ con Jeondu chia lìa đúng là quá mức tàn nhẫn. Lúc trước bà nội cho phép mẹ Tae Kyung gả vào nhà, nhưng chưa bao giờ để cho cô ấy từ bỏ con trai của mình. Bà nội là người từng trải cũng không thể hiểu được lý do tại sao mẹ Tae Kyung làm vậy với Jeondu. Nhưng mẹ Tae Kyung lại nói rằng bà nội là một người độc tài trong nhà, không bao giờ nghe bà nói. Lời này vừa nói ra khiến bà nội rất tức giận, liền dọn dẹp hành lý và chuẩn bị rời khỏi nhà. Thật vất vả mọi người trong nhà mới trấn an được cảm xúc của bà. Bên kia Tae Kyung bắt đầu lấy lòng mẹ Jeondu. Anh đã mua một đôi giày thoải mái cho mọi người trong gia đình Jeondu, cũng cố gắng giúp đón khách và dọn dẹp. Mẹ Jeondu thấy thế, đối với Tae Kyung cũng dần có cái nhìn khác về anh. Tae Kyung bận rộn trong cửa hàng, ngay cả khách hàng cũng khen ngợi anh. Tae Kyung chỉ hy vọng có thể làm cho mẹ Jeondu thay đổi tâm ý, chấp nhận anh một lần nữa như một con rể. Tae Kyung biết chuyện đó không dễ dàng để có được sự đồng ý của mẹ cô. Giống như Jeondu dù thế nào đi nữa cũng không giao đứa nhỏ cho người khác nuôi dưỡng. Tae Kyung cũng không bao giờ từ bỏ mẹ con Jeondu. Hai người là những người anh ấy cần bảo vệ suốt phần đời còn lại. Lời nói của Tae Kyung đã chạm đến trái tim mẹ Jeondu. Bà có thể cảm thấy Tae Kyung là một người đàn ông tốt bụng. Ngày hôm sau cả nhà hoảng hốt khi nhận được một tờ giấy nhắn của bà nội. Bà nội nói rằng mình phải rời đi trong vài ngày và dặn mọi người không phải tìm bà. Cả gia đình bị lo lắng khi bà nội bỏ đi. Nhưng lúc này bà nội lại chạy đến căn hộ của Tae Kyung ở nhờ. Tae Kyung vô cùng bất đắc dĩ với chuyến thăm đột ngột của bà nội. Bà không muốn ở nhà với cả chuyện mẹ Tae Kyung tức giận khiến cả nhà phải rón rén xung quanh mẹ Tae Kyung, nên bà nội đành phải ra hạ sách này. Bà nội nhìn gia đình bị chia rẽ cũng muốn khuyên Jeondu và Tae Kyung chia tay. Nếu không trò hề này sẽ không bao giờ kết thúc. Tae Kyung bất mãn với ý tưởng của bà nội. Thấy hai người xảy ra mâu thuẫn, Jeondu tiến lên ngăn cản, sau đó cô nói Tae Kyung đi làm. Trước mọi chuyện xảy ra như vậy, Jeondu cũng chỉ có thể tạm thời để cho bà nội ở lại. Tae Kyung đến phòng khám thì thấy mẹ Jeondu đang chờ anh ở đây. Bà có thể hiểu được thái độ cứng rắn của mẹ Tae Kyung. Dù sao hai mẹ con Tae Kyung đã trải qua chuyện tương tự như vậy. Bây giờ anh lại phải vất vả nuôi con của người khác, khiến mẹ Tae Kyung trong lúc nhất thời khó có thể tiếp nhận. Mẹ Jeondu hy vọng Tae Kyung nghĩ biện pháp thuyết phục mẹ mình trước. Chỉ có vậy bà mới sẽ không ngăn cản Tae Kyung cùng Jeondu ở cùng một chỗ. Trước mắt Tae Kyung đã vượt qua cửa ải mẹ Jeondu khiến anh có thể thở phào nhẹ nhõm. Bây giờ bầu không khí trong nhà vô cùng nặng nề. Để giải quyết mâu thuẫn giữa hai mẹ con Tae Kyung, chị dâu và em rể liền tình cớ đi đến nhà Tae Kyung. Jeondu và bà ngoại nhìn thấy hai người thông qua màn hình thì vô cùng lo lắng. Jeondu tạm thời giấu bà nội trong phòng trẻ sơ sinh, còn mình đi đối phó với hai người sau khi vào cửa liền cùng Jeondu hàn huyên một hồi. Họ nhìn thấy phòng trẻ sơ sinh thì muốn vào thăm. Ngay khi bà nội sắp bị phát hiện thì Tae Kyung trở về nhà kịp thời. Bà nội tuyệt đối không ngờ tới Tae Kyung trực tiếp mở cửa phòng trước mặt mọi người. Tae Kyung không muốn bà nội sống ở đây nên anh hy vọng bà nội sẽ về nhà sớm. Bà nội rất kiên quyết, hiện tại bà không muốn về nhà đối mặt với mẹ Tae Kyung. Jeondu thấy vậy đành phải khuyên Tae Kyung để bà nội ở lại một đêm, ngày hôm sau sẽ đưa bà nội trở về. Thấy bà nội tạm thời không chịu về nhà, hai người đành phải mặc cho bà nội ở lại nhà của Tae Kyung một đêm. Nhìn thấy Tae Kyung và Jeondu yêu nhau, chị dâu cùng viện em rể cũng vô cùng vui mừng. Sau khi về nhà, chị dâu đã kể cho chồng nghe về những gì đã xảy ra ngày hôm nay. Hai vợ chồng liền quyết định sẽ đi đón bà nội về vào ngày mai. Chị dâu bị ấn tượng bởi tình cảm chân thành của Tae Kyung và Jeondu.
Cô hy vọng họ có thể có một kết quả tốt. Cô cũng thuyết phục chồng chấp nhận chuyện của hai người họ. Vào ban đêm bà nội nhìn Tae Kyung mệt mỏi liền chu đáo dỗ dành đứa trẻ ngủ. Heno là con của người khác nhưng Tae Kyung vẫn coi đó là con của mình khiến bà nội không khỏi có chút xúc động. Ngày hôm sau mẹ Tae Kyung cuối cùng cũng bình tĩnh lại. Bà đã gửi tin nhắn cho bà nội và xin lỗi vì hành vi sai trái của mình. Mà vợ chồng nhà chị dâu và anh rể viện trưởng cũng đến nhà Tae Kyung đón bà nội về nhà. Nhân tiện chụp một số bức ảnh kỷ niệm cho con gái của Jeondu. Lúc này vợ của anh rể bỗng nhiên gọi điện thoại tới cô, nghe thấy giọng nói của bà ngoại qua điện thoại. Dưới sự tra hỏi của vợ, anh rể viện trưởng đành phải thú nhận mình đang ở trong căn hộ của Tae Kyung. Một lát sau chị gái đến, theo sau còn có mẹ Tae Kyung. Thấy cả gia đình ở đây, bà nội bỏ nhà đi cũng đến đầu quân cho Tae Kyung và Jeondu. Cảnh tượng này khiến mẹ Tae Kyung vô cùng khiếp sợ. Bà liền phát ra cơn thịnh nộ của mình trên người Jeondu. Mẹ Tae Kyung lầm tưởng mọi người cùng nhau đối nghịch với bà, tức giận nhất thời xoay người rời đi. Chị gái theo sát phía sau đuổi theo mẹ. Anh rể và mọi người sau khi bàn bạc quyết định đón bà nội về nhà trước để tránh mọi chuyện rắc rối. Nhưng mẹ Tae Kyung thấy họ trở lại càng thêm nổi trận lôi đình. Mẹ Tae Kyung cảm thấy ấm ức trong lòng liền đổ lỗi cho bà nội trước mặt mọi người. Lúc trước bà trải qua bao vất vả mới được gia đình này tiếp nhận. Thế nhưng Jeondu chỉ mất mấy tháng đã lấy được lòng mọi người. Mẹ Tae Kyung không thể chịu đựng được sự lừa dối của mọi người đối với bà ấy. Cũng không nghe con rể và con dâu giải thích, con trai cả chủ động lên tiếng. Hơn một năm nay mọi người mỗi ngày đều nhìn sắc mặt của bà để cư xử khiến cả gia đình mất đi tiếng cười. Mọi người chỉ muốn trở lại cuộc sống bình thường như trước. Nghe vậy mẹ Tae Kyung liền nói ra ấm ức trong lòng bà đã bị buộc phải sống như thế suốt 15 năm qua trong căn nhà này. Chưa bao giờ có người thông cảm cho cảm xúc của bà. Hiện tại mới có một năm mọi người trong nhà đã cảm thấy khó chịu. Điều đó khiến bà cảm thấy những tháng ngày qua bà bỏ ra cho gia đình thật là lãng phí. Mẹ Tae Kyung cũng không muốn ở lại nữa, bà bất chấp sự phản đối của tất cả mọi người chọn rời khỏi nhà. Mẹ Tae Kyung đi đến biệt thự ở ngoại ô ở để bình tĩnh lại tâm trạng của bản thân. Jeondu biết được mẹ rời khỏi nhà liền đi đến biệt thự thăm bà. Mẹ Tae Kyung vừa thấy người tới là Jeondu liền đóng chặt cánh cửa. Jeondu kiên trì tiếp tục gõ cửa và lấy lý do đứa trẻ cần thay tã cầu xin bà cho cô ấy vào nhà. Lần này đến đây Jeondu đã quyết tâm nhất định phải khiến mẹ Tae Kyung nguôi giận. Đối mặt với thái độ cứng rắn của mẹ Tae Kyung, Jeondu nhiều lần giải thích cho bà và khuyên bà nên chuyển về nhà trước. Mẹ Tae Kyung rất ngoan cố kiên quyết không về nhà, còn đuổi Jeondu đi. Jeondu không bỏ cuộc, cô liền đi chợ và mua đồ về nấu ăn cho bà. Nhưng đối với thái độ đối xử của Jeondu, mẹ Tae Kyung vẫn giữ nguyên thái độ lạnh như băng. Cho dù Jeondu bỏ công sức nấu bữa đầy đủ thức ăn bày lên bàn, bà vẫn không một lời cảm ơn mà đổ toàn bộ thức ăn đi. Jeondu biết mẹ Tae Kyung không muốn nhìn thấy mình, nên cô nói mình sẽ không chủ động xuất hiện trước mặt bà nữa. Jeondu rất biết ơn mẹ Tae Kyung khi cô ấy mất một thai nhi trong cặp song sinh. Là mẹ Tae Kyung đã an ủi cô rằng một thai nhi còn lại chắc đang cố sống sót. Bởi vì câu này mới khiến Jeondu lấy hết dũng khí để lại đứa bé trong bụng. Những lời nói của Jeondu khiến mẹ Tae Kyung càng thêm phẫn nộ. Bà vô tình làm vỡ đĩa thức ăn, Jeondu chủ động cúi xuống thu dọn đĩa vỡ. Vô tình mẹ Tae Kyung phát hiện ra rằng cô bị chảy máu. Điều này làm cho mẹ Tae Kyung khó chịu hơn, muốn Jeondu nhanh rời khỏi đây. Lúc này bà nội làm theo yêu cầu của Jeondu và gia đình đi đến biệt thự. Mẹ Tae Kyung cho rằng mọi người lại đến để bảo vệ Jeondu, chưa đợi bà nội nói chuyện bà liền lớn tiếng với bà nội. Chỉ thấy bà nội ôm cô vào lòng và xin lỗi bà vì bà nội đã biến mẹ Tae Kyung thành bộ dáng ngày hôm nay. Cũng vì bà nội quá nhẫn tâm luôn bắt nạt mẹ con Tae Kyung làm tan nát trái tim của bà, khiến cho bà phải sống một cuộc sống đau khổ suốt bao nhiêu năm qua. Anh trai và chị gái cũng xin lỗi mẹ Tae Kyung vì đã khiến bà buồn suốt thời gian qua. Mẹ Tae Kyung bật khóc nức nở, những ủy khuất và oán hận những năm qua của bà hoàn toàn được giải tỏa. Jeondu yên lặng đi theo Tae Kyung rời khỏi biệt thự. Nhìn thấy mẹ Tae Kyung và gia đình thể hiện tình cảm chân thành, hai người rốt cuộc cũng buông được tảng đá lớn trong lòng xuống. Cũng chân thành hy vọng một ngày nào đó mẹ Tae Kyung cũng có thể tha thứ cho cả hai. Jeondu đoán sau vụ việc này mẹ Tae Kyung có thể chủ động liên lạc với Tae Kyung để gặp mặt, vì vậy cô quyết định cùng con về nhà mẹ đẻ ở tạm vài ngày. Trong biệt thự bà nội nói thẳng là Jeondu đã tìm đến mọi người trong nhà và xin mọi người cùng đến biệt thự để an ủi cảm xúc của mẹ Tae Kyung. Trong khi Jeondu một mình sinh con, cô mới hiểu được cảm giác và sự vất vả của mẹ mình và mẹ chồng khi là một người mẹ đơn thân. Jeondu cũng có thể hiểu được cảm xúc mẹ Tae Kyung lúc này. Jeondu cũng đối xử với tất cả mọi người trong gia đình với sự chân thành và biết ơn, mà không quan tâm liệu cô có thể được đối xử tử tế hay không. Jeondu chỉ hy vọng rằng tất cả mọi người sống một cuộc sống bình an hạnh phúc. Khoảnh khắc này gia đình rất hiểu thành ý của Jeondu dành cho mọi người. Mẹ Tae Kyung cũng có chút xúc động trong lòng. Jeondu đưa con về nhà mẹ đẻ, Tae Kyung lo lắng cho tình hình của mẹ mình nên anh đã gọi cho bà. Thật ra hôm nay anh cùng Jeondu đến biệt thự nhưng anh lo lắng rằng mẹ không muốn gặp mình, vì vậy đành đứng ngoài chờ Jeondu. Trong cuộc trò chuyện giữa hai mẹ con, Tae Kyung tiết lộ Jeondu cố ý trở về nhà mẹ đẻ để cho bà có thể sang thăm anh. Jeondu thân thiết lại hiểu lòng người như thế, khiến trái tim lạnh lẽo của mẹ Tae Kyung đang dần tan chảy. Mẹ Tae Kyung sau khi suy nghĩ kỹ một đêm, sáng sớm hôm sau bà đến nhà mẹ đẻ của Jeondu xin lỗi gia đình Jeondu vì hành vi quá đáng của mình.
Bà còn một lần nữa gọi mẹ Jeondu là thông gia cũng đồng nghĩa chấp nhận lại Jeondu và đứa trẻ. Hy vọng sẽ đưa hai mẹ con Jeondu về nhà và sống với nhau. Jeondu rốt cục đợi đến ngày này vui mừng đến phát khóc, cô đem tin tốt này báo cho Tae Kyung. Hai người đang chuẩn bị gặp nhau thì bà nội đột nhiên gọi điện thoại cho Tae Kyung và nói muốn gặp anh. Khoảng thời gian này Junha thấy gia đình Tae Kyung lặng yên liền muốn đến tìm Tae Kyung tìm hiểu tình hình gần đây. Junha và bà nội gặp nhau ở tầng dưới của căn hộ. Junha tuyên bố sẽ đến tìm Tae Kyung để cướp Jeondu và đứa bé. Bà nội biết Junha là một tên cặn bã không biết xấu hổ. Lúc trước muốn Jeondu bỏ đứa nhỏ trong bụng, hiện tại lại muốn tranh quyền nuôi con với Jeondu. Bà nội tức giận cầm nạng định dạy dỗ Junha. Tae Kyung xuống dưới lầu đón bà nội, vừa vặn nhìn thấy cảnh này. Bà nội nói với anh phải ngăn tên cặn bã Junha tiếp cận mẹ con Jeondu. Tae Kyung an ủi bà ngoại bây giờ Jeondu và đứa bé không có ở đây nên Junha sẽ không gặp được. Sau đó anh đưa bà nội đang tức giận về nhà. Bà nội đã chủ động đến xin lỗi Tae Kyung. Nhiều năm trước bà đã mất con gái nên đau lòng cho con gái mình. Trong khi đó hai mẹ con Tae Kyung lại ăn no mặc ấm trong nhà bà, khiến bà không khỏi sinh lòng ghen tị. Bà nội thừa nhận lòng mình hẹp hòi nên trong những năm qua đã quá hà khắc với mẹ con Tae Kyung. Bà nội không mong đợi sự tha thứ của Tae Kyung, chỉ cần cởi bỏ những khúc mắc trong lòng bà. Nghe những gì bà nội nói trong lòng Tae Kyung cũng không dễ chịu. Dù sao ân oán nhiều năm như vậy không phải nói buông xuống là có thể buông xuống. Bây giờ anh chỉ hy vọng rằng bà nội có thể đối xử tốt với Jeondu cùng đứa trẻ và sống khỏe mạnh. Nghe Tae Kyung nói như vậy bà nội cảm thấy được an ủi. Chỉ có điều bà nội vẫn không thể quên được cô con gái dâu tây của mình. Tae Kyung thấy bà nội nhớ nhung con gái ruột của mình như thế, quyết định dành thời gian cùng với bà nội tìm kiếm đứa con gái đã mất tích trong nhiều năm. Hai người đã đến văn phòng đăng ký người mất tích của sở cảnh sát báo cáo. Cảnh sát cũng đã thu thập gen của bà nội để làm xét nghiệm. Bà nội lo lắng cho đến ngày mình nhắm mắt lại cũng không tìm được con gái, nên đưa lá thư và tín vật giao cho cảnh sát để nhờ họ chuyển cho con gái. Cảnh sát an ủi bà nội họ chắc chắn sẽ làm hết sức mình. Hiện tại mẹ Tae Kyung cũng chấp nhận Jeondu. Mọi người trong nhà cũng trở lại vui vẻ hòa thuận. Thái độ thay đổi của gia đình Tae Kyung làm cho Junha cảm thấy khó hiểu. Cách đây không lâu mẹ Tae Kyung còn buộc Jeondu còn đưa đứa bé cho anh ta, khiến Junha lầm tưởng hai người đứng ở cùng một phe với nhau. Mẹ Tae Kyung thành thật và thẳng thắn nói với Junha gia đình bà đã quyết định chấp nhận Jeondu. Bà cũng chân thành hy vọng Junha có thể cho phép gia đình Tae Kyung nuôi nấng Heno. Junha từ chối, anh ta không thể từ bỏ con của mình. Để giành lại quyền nuôi con, anh ta sẽ làm bất cứ điều gì. Sau khi nhận được sự chấp thuận của gia đình, Tae Kyung đề nghị kết hôn với Jeondu vào ngày mai. Vì sau khi đăng ký kết hôn 1 năm sau anh có thể được nhận nuôi Heno. Lúc đó họ thực sự là một gia đình 3 người hạnh phúc. Ý tưởng của Tae Kyung khiến Jeondu vô cùng xúc động. Nhân cơ hội này Tae Kyung lấy nhẫn ra đeo cho Jeondu. Jeondu có thể trở lại bên cạnh mình đã là hạnh phúc lớn nhất của Tae Kyung. Đối mặt với tình cảm của Tae Kyung, Jeondu cũng đeo nhẫn cho anh và chủ động hôn Tae Kyung. Ngày hôm sau cả hai chính thức đăng ký kết hôn trước sự chứng kiến của hai bên gia đình. Để cho vợ chồng Tae Kyung có một thế giới hai người, hai bà mẹ đề nghị họ có thể giúp chăm sóc con của hai người bất cứ lúc nào. Junha ở một bên nhìn thấy một màn cả nhà hòa hợp vui vẻ như vậy thì trong lòng sinh ra phẫn hận. Anh ta không quan tâm Jeondu kết hôn với ai mà chỉ muốn con mình. Junha đến văn phòng đăng ký quan hệ gia đình để nộp đơn đảm bảo quyền cha mẹ. Anh ta sẽ không để vợ chồng Tae Kyung được như mong muốn. Lúc này cặp vợ chồng Tae Kyung không biết gì vẫn đang đắm chìm trong sự ngọt ngào của cuộc hôn nhân mới. Ngay sau đó Junha lái xe đến trước cửa nhà Jeondu. Thấy mẹ Jeondu bế đứa bé ra ngoài liền đi theo bà đến trường dành cho người già. Hắn lấy ra giấy chứng nhận quan hệ huyết thống đưa cho mẹ Jeondu. Giờ đây hắn đã chính thức là bố của Heno nên muốn đến đưa đứa trẻ đi. Bà nội Tae Kyung cũng ở đây liền đứng ra bảo vệ nhà thông gia. Các bạn học trong trường cũng không thể nhìn Junha bắt nạt bạn mình, cùng nhau liên hợp đối phó tên cặn bã này. Junha không thể chịu đựng được nữa liền đưa mọi người đến đồn cảnh sát. Đám người Junha đến đồn cảnh sát vẫn còn ồn ào thì vợ chồng Tae Kyung đã đến để tìm hiểu tình hình. Junha đưa ra bằng chứng về mối quan hệ cha con của anh ta. Hiện tại Heno đã theo họ của anh ta và tuyên bố rằng anh ta bị bà nội và những người khác hành hung. Anh ta không đồng ý hòa giải trừ phi Jeondu nguyện ý trả lại con cho hắn. Jeondu thấy Junha cố chấp nên không muốn tiếp tục cãi nhau với anh ta nữa. Cô đồng ý mang theo đứa trẻ cùng đi với anh ta và yêu cầu Junha buông tha mọi người. Jeondu an ủi Tae Kyung cô ấy và đứa bé sẽ không xảy ra chuyện gì, để Tae Kyung không phải lo lắng cho hai mẹ con. Jeondu biết rằng chỉ cần để cho Junha biết được chăm sóc con cái là một điều khó khăn. Như thế nào anh ta mới có thể buông bỏ? Quả nhiên đối mặt với đứa trẻ sơ sinh, Junha hoàn toàn luống cuống. Anh ta vẫn chưa sẵn sàng để làm cha, ngay cả tã cũng không thể thay được. Đối mặt với sự chất vấn của Jeondu, Junha nghĩ rằng chỉ cần thuê một người giữ trẻ là có thể giải quyết tất cả các vấn đề. Jeondu phản bác nuôi dạy con cái không thể giao hết cho vú nuôi được. Chỉ cần Junha có thể trở thành một người cha thực sự, cô ấy sẵn sàng giao đứa bé cho Junha. Nói xong Jeondu mang theo đứa trẻ rời đi. Tae Kyung luôn chở cô ấy ở dưới lầu và đưa hai mẹ con cô về nhà. Mọi chuyện cũng đã được giải quyết tạm thời. Vợ chồng Tae Kyung nhận ra Junha không phải là một người tốt gì. Vì vậy quyền nuôi con sẽ là một cuộc chiến lâu dài của hai bên.
Junha đem chuyện xảy ra hôm nay nói cho Sejin. Cả hai đều không thể tin được gia đình Tae Kyung lại tiếp nhận Jeondu và đứa trẻ một lần nữa. Họ cũng đồng ý cho hai người kết hôn. Hơn nữa họ còn quyết tâm bảo vệ Jeondu và đứa trẻ trước Junha. Lần này hai bên gia đình chắc sẽ không dễ dàng để cho người ngoài đàn áp Jeondu. Lúc này Tae Kyung nhận được một cuộc gọi từ sở cảnh sát. Cảnh sát đã tìm thấy người phù hợp với ADN của bà nội Tae Kyung và tên hồi nhỏ của người đó cũng được gọi là dâu Tây. Tae Kyung căng thẳng chậm rãi thú nhận với bà nội cảnh sát đã tìm thấy một người tên là dâu Tây. Chỉ tiếc là người đó đã qua đời vào 25 năm trước rồi. Bà nội vô cùng đau lòng, bà đã chuẩn bị tâm lý kỹ càng, nhưng không ngờ nghe được tin này vẫn không thể chấp nhận điều đó. Tae Kyung đi ra phòng khách để bà nội bình tĩnh một mình. Anh nói dối gia đình vừa rồi cảnh sát gọi tới bảo bà nội bổ sung một ít thông tin cá nhân. Anh muốn giúp bà nội giữ bí mật về con gái mình. Jeondu nhận ra Tae Kyung cùng bà nội kỳ lạ nên cũng đoán được Tae Kyung có việc nói dối mình. Tae Kyung không muốn tự mình nói ra chuyện này. Anh tin rằng đến lúc bà nội sẽ tự mình nói với gia đình. Phía bên kia Junha gọi điện thoại cho Jeondu yêu cầu cô cho anh ta một cơ hội khác. Đây cũng là lần đầu tiên anh được làm bố nên còn nhiều thiếu sót. Đến bây giờ anh ta mới nhận ra cuộc sống của một gia đình ba người hạnh phúc như thế nào. Jeondu nghe ra được Junha đang uống rượu, nên hy vọng anh sẽ bỏ rượu trước khi nghĩ đến chuyện chăm sóc trẻ nhỏ. Jeondu không thể ngờ Junha đã liên lạc riêng với luật sư và sẵn sàng tranh giành quyền nuôi con với cô ấy. Ngày hôm sau, gia đình bố mẹ Tae Kyung nhận được thư từ tòa án, là đơn giành quyền nuôi con do Junha nộp. Mọi người đều hiểu ra Junha là muốn cùng Jeondu tranh quyền nuôi đứa nhỏ. Tae Kyung không quá ngạc nhiên về chuyện này. Anh cũng đã tham khảo ý kiến luật sư trước. Khi tranh giành quyền nuôi con, phía người mẹ sẽ được ưu tiên hơn. Anh trấn an tâm trạng Jeondu, họ sẽ không bao giờ để cho Junha thành công. Jeondu đem chuyện Junha muốn cướp quyền nuôi dưỡng nói cho mẹ biết. Junha vì tra tấn hai vợ chồng Tae Kyung nên đã làm mọi thứ có thể. Một người đàn ông như vậy không có tư cách làm bố. Mẹ Jeondu cho rằng có thể nhân cơ hội này để Jeondu cùng Junha phân định rõ ràng. Gần đây mẹ Jeondu từ chối đi học ở trường người già khiến Jeondu cảm thấy kỳ lạ. Dưới sự tra hỏi của con gái, mẹ cô mới nói sự thật. Hiệu trưởng trường người già là bố của Sejin. Sejin và Jeondu có quá nhiều ân oán với nhau, nên bà không muốn đến trường đối mặt với hiệu trưởng. Tin này khiến Jeondu rất sốc, cô quyết định một mình đến gặp bố của Sejin. Bố Sejin thừa nhận với Jeondu Sejin là con gái của ông. Jeondu bỗng nhiên nhớ tới một chuyện. Lúc trước khi cô gặp tai nạn trên đường, cô nhớ rõ cô ở bên bố Sejin, nhưng Sejin lại nói người giúp Jeondu là một người xa lạ. Hóa ra lúc đó Sejin đã nói dối Jeondu. Ba Sejin nhìn thấy Jeondu vẻ mặt nghi hoặc, ông mới nói ra sự thật. Sejin chứng kiến Jeondu gặp nguy hiểm nhưng vẫn đứng yên, vì vậy ông đã ra tay cứu cô. Ba Sejin có chút hổ thẹn với Jeondu, ông có ý tốt nhắc nhở Jeondu hãy cẩn thận với Junha. Junha từng xuất hiện trong đám cưới của Sejin, gây rối và cũng tuyên bố mình là bạn trai cũ của Sejin. Nghe những tin này, nội tâm Jeondu bị chấn động lớn. Cô đột nhiên nhận ra người tình bí mật của Junha lúc trước chính là Sejin. Đúng lúc này bố Tae Kyung gọi cô đến nói chuyện. Ông nghi ngờ Junha và Sejin đã âm thầm làm không ít chuyện xấu với Tae Kyung và Jeondu, vì vậy gọi hai người đến hỏi chi tiết. Tae Kyung thấy không cách nào giấu giếm đành phải thành thật khai báo. Lúc trước ở bảng tin của công ty, người tung tin chính là Sejin và Jeondu. Bố Tae Kyung nghe nói về chuyện này lập tức hẹn Junha và Sejin đến công ty, hỏi thẳng nguyên nhân hai người âm thầm tung tin trên bảng tin. Junha không phủ nhận anh ta thực sự đứng sau chuyện này, nhưng tất cả những gì anh ta nói là đúng sự thật. Về phần Sejin, ông hỏi cô ta vì sao lại nói dối chuyện bố cô đã cứu Jeondu khỏi vụ tai nạn. Sejin nghe hỏi vậy thì không biết trả lời như thế nào. Ông cũng vạch trần bộ mặt xấu xa của hai người khi ngoại tình với nhau và lừa dối Jeondu, sau đó làm những điều điên rồ chỉ để làm hại Jeondu và Tae Kyung. Bố Tae Kyung thất vọng vô cùng, sa thải Sejin ngay tại chỗ và yêu cầu Junha không được quấy rối Tae Kyung và Jeondu nữa. Về phần con của Jeondu, bố Tae Kyung hy vọng Junha sẽ từ bỏ quyền nuôi con, bởi vì ông đã coi Heno là cháu gái của mình. Junha tuyệt đối không nhượng bộ, hắn nhất định phải cướp đứa nhỏ với Jeondu. Bố Tae Kyung thấy anh ta vẫn còn ám ảnh liền ra tay giáo huấn hắn một chút. Nếu Junha còn dám tranh giành quyền nuôi dưỡng, ông nhất định dùng hết tiền bạc, quyền lực và các mối quan hệ ông có để chôn vùi hắn ta. Nói xong, Junha và Sejin bị bảo vệ đuổi ra khỏi công ty. Sejin biết bọn họ đã hoàn toàn không thể đối đầu được nữa, nhưng Junha còn muốn ngoan cường chống cự một phen. Cả gia đình Tae Kyung đang bảo vệ Tae Kyung và Jeondu làm cho hai người cảm nhận được sự ấm áp từ gia đình. Lúc này Tae Kyung nhận được một cuộc gọi từ trung tâm hỗ trợ tìm người mất tích. Phía bên kia nói rằng con gái của dâu Tây muốn gặp bà nội Tae Kyung. Bà nội thấy tội lỗi về sự ra đi của con gái mình nên luôn tự nhốt mình trong phòng, từ chối ăn uống. Để bù đắp cho những sai lầm của mình, thậm chí còn muốn đi theo con gái. Dưới sự thuyết phục của Tae Kyung, bà nội liền đi ra khỏi phòng và ăn uống. Sau đó bà nội nhận được một cuộc gọi từ Tae Kyung thông báo với bà con gái của dâu Tây muốn gặp bà. Bà nội nghe nói vậy lập tức đi đến nơi hẹn bà đến trung tâm hỗ trợ tìm kiếm người mất tích. Khi nhìn thấy Jeondu cũng có mặt ở đây, trong lòng bà nội cũng yên tâm hơn rất nhiều. Bà nội đi vào nhà vệ sinh một mình để bình tĩnh lại thì một nữ tu xin bà ít khăn giấy.
Bà nội không nghĩ nhiều đưa khăn giấy cho người đó, bà nội không ngờ nữ tu này là cháu gái của bà. Người phụ nữ nhìn thấy bà ngoại vui mừng đến phát khóc. Cô lấy chiếc váy của mẹ mình và đưa nó cho bà. Đây là chiếc váy mà bà nội năm đó tự tay khâu cho dâu tây. Dâu tây dặn dò con gái mình sau này khi gặp bà ngoại thì lấy ra vật này đưa cho bà. Bà nội về nhà với sự hộ tống của vợ chồng Tae Kyung. Bà nội chính thức thông báo với gia đình mình cũng từng có một cô con gái. Năm đó cô bé bị mẹ chồng trọng nam khinh nữ của bà nội vứt bỏ, hiện giờ hai người đã âm dương biệt. Sau chuyện này bà nội mới nhận ra sự quý giá của gia đình. Mọi người đều là một phần không thể thiếu của ngôi nhà này. Thật bất ngờ cháu gái vừa nhận của bà nội lại là chị gái mà Junha đã không gặp trong nhiều năm. Nữ tu là cháu gái của bà nội Tae Kyung, đồng thời nàng cũng là chị gái của Junha. Junha không thích chị gái này, chị gái đã nhiều lần sử dụng mẹ Junha như một cái cớ để cho Junha quyên góp rất nhiều tiền. Trong mắt chị gái, số tiền mà Junha kiếm được nên được trả lại cho xã hội. Junha đã chịu đủ sự dày vò từ người chị gái này nên không muốn nói chuyện với cô nữa mà đứng lên rời đi. Nữ tu thấy Junha vô cùng lạnh lùng với mình thì rủ Sejin ngồi uống trà với mình. Nữ tu cho biết cô và Junha có mối quan hệ rất thân thiết. Nữ tu cũng muốn giữ liên lạc với Sejin nên xin số điện thoại từ Sejin. Đúng lúc này điện thoại đổ chuông, Sejin nhìn thấy Tae Kyung đã gọi cho. Nữ tu liền cảm thấy người này cũng không đơn giản. Sau đó đưa số điện thoại của mình cho nữ tu còn nhờ Sejin đưa cô đến nhà ở Junha. Lúc này Junha đang vô cùng tức giận vì các công ty luật trong nước giỏi về quyền nuôi con đều bị bố Tae Kyung ngăn cản. Không có luật sư nào dám bào chữa cho Junha để giúp anh ta giành lại quyền nuôi con. Nữ tu đến nhà Junha đem chuyện mình và bà ngoại nhận nhau nói cho Junha. Cô muốn đưa Junha đi gặp người thân, nhưng Junha đang bận vào vụ tranh giành đứa nhỏ nên không rảnh bận tâm đến những thân chưa từng gặp mặt. Nữ tu thấy thái độ kiên quyết của anh ta cũng không miễn cưỡng nữa. Sau khi nữ tu và bà nội nhận nhau, mọi người trong gia đình cẩn thận đề nghị bà nội và nữ tu tiến hành giám định quan hệ huyết thống, nhưng cần phải có sự đồng ý của nữ tu nên nói Tae Kyung gọi điện cho nữ tu, nghe vậy nữ tu lập tức đồng ý. Vào ban đêm, vợ chồng Tae Kyung tận dụng thời gian con ngủ tận hưởng thế giới của hai người. Tae Kyung nằm trên đùi Jeondu muốn cô ngoáy tai cho mình. Khoảng thời gian ấm áp này khiến Jeondu cảm thấy rất hài lòng. Cô ấy không thể không nói với Tae Kyung rằng mình rất yêu anh. Nghe Jeondu thổ lộ, Tae Kyung ôm cô vào lòng, hai người nằm trên ghế sofa cùng nhau ngủ. Ngày hôm sau, Tae Kyung muốn lấy bàn chải đánh răng của bà nội để mang đến viện để làm xét nghiệm. Anh cũng đã hẹn gặp nữ tu tại bệnh viện. Trước khi đến bệnh viện, nữ tu gọi điện để gặp Sejin. Lần này nữ tu về nước một thời gian ngắn, sau đó sẽ quay về Mỹ. Cô thấy tính tình Junha càng ngày càng nóng nảy, bên cạnh cũng không có người thân. Nữ tu hy vọng Sejin có thể ở bên cạnh Junha, quan tâm đến hắn nhiều hơn. Hai người trò chuyện xong, Sejin xuất phát từ ý tốt đưa nữ tu đến bệnh viện. Điều làm cô ấy ngạc nhiên là cô thấy nữ tu gặp Tae Kyung, nơi hai người đi đến là viện xét nghiệm di truyền. Sejin đem tất cả những gì cô nhìn thấy nói cho Junha. Junha như hiểu ra chuyện nữ tu đã từng nói với anh ta, gần đây cô đã tìm thấy những người thân. Junha lập tức gọi cho nữ tu thì được biết cô ấy đang ở nhà người thân. Trong khi nói chuyện, Junha còn nghe thấy ở đầu dây bên kia bà nội Tae Kyung gọi một tiếng Jeondu. Điều này khiến Junha bị sốc, hóa ra chị gái đã tìm được bà ngoại và người đó là bà nội của Tae Kyung. Bà nội từ miệng nữ tu biết được mình còn có một đứa cháu trai nên rất mong được gặp cậu ấy. Sejin nghe nói chuyện này cũng khó có thể tin được, cho đến khi cô nhìn thấy Junha nhận được tin nhắn từ nữ tu. Nữ tu mời Junha đến nhà bà nội Tae Kyung để tụ tập, và địa chỉ mà nữ tu gửi đến đúng là nhà bà nội Tae Kyung. Hóa ra Junha là cháu ngoại của bà Tae Kyung. Tại thời điểm này, Tae Kyung nhận được tin tức từ bệnh viện, anh nhanh chóng báo kết quả cho mọi người. Nữ tu thực sự là cháu gái ruột của bà ngoại. Ngay khi gia đình đang đoàn tụ, Junha đi đến. Gia đình Tae Kyung nhìn thấy Junha thì cảm thấy vô cùng mất hứng. Lúc này nữ tu giới thiệu Junha là em trai của cô. Trong nháy mắt, gia đình Tae Kyung đứng yên tại chỗ, bà nội nhận được tin này thiếu chút nữa ngất xỉu. Mà Junha sau khi nhận người thân nhanh chóng mang theo nữ tu rời đi. Vợ chồng Tae Kyung bị sốc nặng, họ luôn muốn giữ khoảng cách với Junha, nhưng bây giờ lại cùng Junha trở thành người nhà. Điều đó khiến họ càng không thể thoát khỏi sự dây dưa với Junha. Tình hình hiện nay rất thuận lợi cho Junha. Sejin nói với hắn ta nếu Junha có quan hệ huyết thống với bà nội của Tae Kyung thì chính là cháu trai của tập đoàn. Nhưng Tae Kyung thì không phải là con ruột của chủ tịch Gong. Hơn nữa, Junha còn là bố của Hanel, trong lòng Sejin ít nhiều có chút hối hận. Nếu lúc trước cô không chia tay với Junha, bây giờ cô ta sẽ là một thành viên của gia đình tài phiệt. Sự xuất hiện của Junha đã khiến gia đình Tae Kyung vô cùng khó xử. Vào ban đêm, Tae Kyung tỉnh dậy không tìm thấy Jeondu và đứa bé thì vô cùng bối rối. Cho đến khi thấy Jeondu bước ra từ phòng khách, Tae Kyung mới thở phào nhẹ nhõm, vội ôm chặt lấy cô vào lòng. Jeondu biết Tae Kyung đang lo cô lại một lần nữa rời đi nên nhẹ giọng an ủi Tae Kyung. Cô sẽ không rời khỏi Tae Kyung nữa, cũng không để anh phải đối mặt với mọi chuyện một mình. Mặc kệ phía trước có gian nan hiểm trở như thế nào đang chờ đợi hai người, cũng không ảnh hưởng đến tình yêu của cô ấy dành cho Tae Kyung. Ngày hôm sau, bà nội khăng khăng muốn đến thăm một con gái quá cố của mình. Bà đến nghĩa trang ngạc nhiên khi thấy Junha đang thắp hương cho mẹ mình. Nhân cơ hội này, bà cũng muốn nói chuyện với Junha. Bà được con trai dìu đến linh vị của con gái mình. Đây là lần đầu tiên bà nội nhìn thấy con gái trưởng thành.
Bà không thể kiềm chế nỗi đau trong lòng nhìn vào di ảnh của con gái mà bật khóc. Bà muốn tìm hiểu thêm về mẹ con Junha. Junha tỏ ra lịch sự liền nói về cuộc sống của mình, bố mẹ hắn qua đời khi hắn còn nhỏ. Chị gái thì làm sơ nên hắn rất đau khổ vì có cảm giác mình bị bỏ rơi. Những lời nói của Junha đã chạm đến trái tim bà nội. Bà xót xa cho hoàn cảnh cô đơn không nơi nương tựa của Junha trong những năm qua. Thái độ của bà nội đối với Junha cũng ôn hòa hơn rất nhiều. Mà Junha chính là muốn dùng phương thức này để thu hẹp khoảng cách giữa anh ta và bà ngoại của mình. Junha tìm hiểu sở thích của bà nội với Sejin để thuận tiện tiếp cận bà hơn nữa. Anh ta tin rằng thời gian tới bà nội chắc chắn sẽ chấp nhận cháu trai và con gái của mình. Một khi được bà ngoại chấp thuận, hắn liền có biện pháp từ trong tay Tae-kyung cướp lại Jeondu và đứa bé. Junha cũng có kế hoạch thứ hai, đó là yêu cầu Sejin thay mình ra mặt tìm luật sư, âm thầm chuẩn bị cho vụ kiện đoạt quyền nuôi con. Sự xuất hiện của Junha khiến Tae-kyung sợ hãi bất an, vì không muốn Jeondu lo lắng anh giả vờ như không có gì xảy ra. Mặc dù Junha là cháu ruột của bà nội nhưng đối với các thành viên khác trong gia đình họ không quen thuộc với Junha, mà luôn coi Tae-kyung là anh em một nhà của họ. Với sự hỗ trợ của gia đình, vợ chồng Tae-kyung tạm thời thấy thoải mái hơn. Hai người trở về với cuộc sống ngọt ngào và ấm áp hàng ngày. Tae-kyung đang chuẩn bị tan làm thì bố anh gọi đến muốn anh cùng uống rượu. Hai người vừa ăn vừa uống và tâm sự với nhau. Tae-kyung mượn rượu liền thẳng thắn với bố mình. Anh thực sự sợ hãi khi đột nhiên trở thành người thân với Junha. Hai vợ chồng lại có nhiều khúc mắc với anh ta nên khi ở bên nhau sẽ rất ngại ngùng. Nhưng Tae-kyung lại không thể yêu cầu bà nội không quan tâm đến Junha. Nghe xong tâm sự của Tae-kyung, bố anh quyết định tự mình ra tay giúp hắn cùng Junha giải quyết mọi chuyện. Ông đến nhà của Junha gặp mặt. Ông hy vọng Junha sẽ không tranh giành quyền nuôi con với Jeondu nữa. Như vậy gia đình ông mới có thể hoàn toàn chấp nhận Junha. Mối quan hệ huyết thống trong mắt bố Tae-kyung không quan trọng, bởi vì với ông Tae-kyung là con trai ruột của mình. Junha bất mãn khi mình bị đối xử như vậy liền đến nhà bà nội Tae-kyung, không quan tâm đến sự thù địch của mọi thành viên trong gia đình. Junha đi thẳng vào phòng của bà nội vốn cũng không muốn để ý tới hắn. Nhưng vì hắn yêu cầu nhiều lần được nói chuyện với bà, nên bà không đành lòng mà đồng ý để Junha đưa đến trường học người cao tuổi. Junha nói mình quyết định từ bỏ việc trở thành cháu trai của bà và đem những lời bố Tae-kyung nói với mình kể lại cho bà nội nghe. Junha biết mình không được chào đón trong ngôi nhà này. Mọi thứ đã xảy ra cho đến bây giờ hắn cũng không cưỡng cầu nữa. Hắn luôn khao khát có được tình cảm gia đình, chỉ tiếc là đoạn duyên phận này quá ngắn ngủi. Junha bày ra chiêu khổ nhục kế này vì hắn biết rằng bà sẽ mềm lòng và thay đổi suy nghĩ của mình. Quả nhiên sau khi bà nội và Junha chia tay thì bắt đầu dao động. Ngay sau đó Junha lại đến cửa hàng của mẹ Jeondu. Anh ta đem thân phận của mình thông báo cho người nhà của Jeondu. Mẹ Jeondu vô cùng sốc liền đến nhà thông gia tìm hiểu tình hình. Khi thấy bà nội thất thần trở về nhà, mẹ Jeondu muốn nói chuyện với bà nội, nhưng bà đang rối như tơ vò nên chỉ muốn một mình suy nghĩ. Mẹ lo lắng cho Jeondu nên cố ý đi tới quan tâm con gái. Bà có thể nhận ra bà nội đang lung lay giữa Tae-kyung và Junha. Nghe vậy tâm trạng Jeondu trở nên nặng nề hơn. Tất cả bắt nguồn từ mối tình của cô và Junha nên bây giờ mọi thứ mới trở nên phức tạp hơn, cũng khiến Jeondu trong lòng vô cùng áy náy. Mà Tae-kyung cũng đang suy nghĩ về vấn đề này, anh cảm thấy mình vẫn nên đến gặp Junha nói chuyện một lần. Tuy nhiên khi đến nhà, Junha thấy anh ta đã chuẩn bị một phòng cho trẻ em tươm tất. Tae-kyung nhận ra Junha sẽ không từ bỏ quyền nuôi con trong mọi trường hợp. Vì vậy anh cũng phải đấu với Junha đến cùng. Anh tuyệt đối sẽ không để Junha cướp đi những người mình yêu nhất. Tae-kyung trở về nhà liền biết được chuyện bà nội đang rối bời từ phía Junha. Jeondu vẻ mặt áy náy bởi vì cô mà khiến bà nội rơi vào sự lựa chọn đau đớn. Tae-kyung không đành lòng nhìn thấy Jeondu tự trách. Anh quyết định đi tìm bà nội một mình để hỏi rõ ràng. Tae-kyung đến phòng bà nội và hỏi bà muốn làm gì với Junha. Bà nội không kìm được nước mắt xin lỗi đối với Tae-kyung. Bà không muốn bỏ Tae-kyung hay Junha, bà không có cơ hội đối xử tốt với con gái mình. Bây giờ Junha xuất hiện như là cháu trai của bà. Đối mặt với Junha cô đơn một mình, bà không đành lòng nên muốn có cơ hội để bù đắp cho anh ta. Nhưng Tae-kyung và Junha nhất định không thể hòa thuận với nhau, nên bà chỉ có thể chọn một trong hai điều này, khiến cho bà nội vô cùng khó khăn để lựa chọn. Tae-kyung thương bà nội nhưng anh cũng không thể sống hòa thuận với Junha, càng không thể cùng Junha trở thành người nhà. Tae-kyung không nói cho Jeondu biết cuộc trò chuyện giữa anh và bà ngoại. Trong lòng anh đã có quyết định của riêng mình. Ngày hôm sau, bà nội đưa Junha về nhà ăn cơm, cũng tuyên bố trước mọi người Junha cũng là một thành viên của gia đình. Điều này khiến các thành viên trong gia đình đều cảm thấy không xứng đáng với Tae-kyung. Bà nội làm điều này hoàn toàn không quan tâm đến cảm nhận của Tae-kyung. Ngay sau đó Tae-kyung đến gặp gia đình. Junha làm bộ hai người đều là cháu của bà và nói anh ngồi xuống cùng ăn cơm. Tae-kyung có thể chấp nhận chuyện bà nội coi Junha là một thành viên trong gia đình. Còn anh cũng hy vọng bố mẹ sẽ gạch tên anh ra khỏi hộ khẩu của gia đình. Từ hôm nay anh sẽ không còn là một thành viên trong gia đình nữa. Nghe vậy cả gia đình càng thêm bất mãn với Junha. Mọi người nghi ngờ Junha lợi dụng bà nội để có mục đích khác. Bà nội liền lập tức đứng lên bảo vệ Junha, không cho phép mọi người nói xấu anh ta. Bố mẹ phản đối sự ra đi của Tae-kyung. Họ không bao giờ có thể từ bỏ Tae-kyung và đối xử với anh ta như một người lạ. Tae-kyung kiên trì với quan điểm của mình, anh không muốn gây ra mâu thuẫn gia đình vì bản thân.
Dù mọi người khuyên giải thế nào, Tae Kyung cũng vẫn giữ nguyên quyết định của mình. Junha tỏ ra áy náy trước mặt mọi người trong gia đình, nhưng ở trước mặt Tae Kyung lại là vẻ mặt kiêu ngạo. Mọi người trong gia đình đều có thể thật lòng đối đãi với Tae Kyung, không có quan hệ huyết thống như vậy, chắc chắn hắn ta cũng sẽ rất nhanh được mọi người tiếp nhận. Junha đem chuyện xảy ra hôm nay nói cho Jeondu. Jeondu lập tức mang theo đứa nhỏ đi tìm Tae Kyung. Jeondu hiểu Tae Kyung làm trước rồi mới thông báo với cô vì sợ bị cô phản đối. Jeondu không thể trơ mắt nhìn Tae Kyung vì mình mà phải rời xa gia đình thân yêu, nhưng cô không thể thuyết phục Tae Kyung nên đành phải tự mình đi gặp Junha. Junha đang ở nhà thảo luận với Sejin về việc Tae Kyung yêu cầu chấm dứt quan hệ với gia đình. Jeondu đến nhà Junha hy vọng anh ta có thể rời đi, đừng làm phiền cuộc sống của mọi người. Junha không chút do dự từ chối, anh ta đã sống một cuộc sống cô đơn suốt bao nhiêu năm. Bây giờ cuối cùng đã tìm thấy người thân của mình nên muốn dành thời gian bên gia đình đó. Hơn nữa hôm nay bà đã chấp nhận anh ta trước mặt mọi người, tại sao anh ta phải rời đi? Jeondu nghe vậy có chút bất an. Điều này có nghĩa là tình hình của Tae Kyung sẽ khó khăn hơn. Vì vậy cô cầu xin Junha đừng gây khó dễ cho cô và Tae Kyung nữa. Cô sẵn sàng để Junha gặp con bất cứ lúc nào, chỉ cần anh ta đừng làm tổn thương Tae Kyung. Lúc này Tae Kyung đến đưa Jeondu đi, anh không hy vọng Jeondu vì chuyện của mình mà gặp mặt Junha. Lý do anh quyết định cắt đứt quan hệ với gia đình mình chính là vì muốn cùng Jeondu tránh cùng Junha dây dưa. Nhưng Jeondu bản tính thiện lương, cô không muốn Tae Kyung hy sinh cho chính mình. Jeondu vô cùng tự trách nên đưa đứa nhỏ về nhà mẹ ở tạm để bình tĩnh suy nghĩ mọi chuyện. Bây giờ điểm đột phá duy nhất là bà nội, mọi người đều cầu xin bà cấm Junha vào nhà. Nhưng bà nội cố chấp một mực muốn nhận Junha. Bà nội đã lớn tuổi nên luôn hy vọng con cháu vây quanh mình. Nhưng đối với Tae Kyung phải rất lâu bà mới đồng ý chấp nhận anh ấy. Còn Junha vừa nhận nhau không bao lâu bà đã giới thiệu anh ta là cháu trai mình. Cách làm này thực sự làm tổn thương Tae Kyung. Nhưng anh cũng là người hiểu biết nên sẵn sàng thông cảm cho cách làm của bà nội. Vì vậy nghĩ đi nghĩ lại anh mới quyết định rời khỏi nhà, để bà nội có thể chia sẻ niềm vui với Junha mà không hề e dè. Bà nội thấy Tae Kyung hiểu rõ lý lẽ như vậy trong lòng cũng cảm thấy được an ủi. Nhưng anh trai cùng chị gái không rộng lượng như Tae Kyung. Với hành vi trước đó của Junha, họ nghi ngờ Junha muốn tranh giành quyền thừa kế nên mới cố ý tiếp cận bà nội. Hơn nữa bà nội chỉ làm xét nghiệm ADN với nữ tu, còn Junha có phải là cháu của bà nội hay không vẫn chưa được biết. Sự nghi ngờ của hai người đã chọc giận Junha. Anh tuyên bố rằng mình gần gũi với bà ngoại của mình chỉ vì tình cảm gia đình. Anh ta chưa bao giờ tham lam tài sản của gia đình Tae Kyung. Để xua tan những nghi ngờ của tất cả mọi người, Junha liên hệ với Sejin muốn cô ấy làm giúp một việc. Junha giao bàn chải đánh răng của bà nội và bàn chải đánh răng của mình cho Sejin, yêu cầu cô ấy giúp gửi những vật dụng này đến phòng xét nghiệm di truyền. Sejin nhớ tới chuyện nhìn thấy Tae Kyung bên ngoài cửa nhà Junha, thì biết rằng anh ấy đang rất buồn vì sự can thiệp của Junha. Jeondu đưa con về nhà, Tae Kyung thấy Jeondu bình phục tâm tình thì cũng yên lòng ra ngoài làm việc. Tae Kyung vừa rời đi, mẹ Tae Kyung đến thăm Jeondu. Hôm nay là ngày giỗ của dâu tây nên mẹ Tae Kyung vừa nhìn thấy Junha liền nhớ tới chuyện con trai mình muốn cùng bà đoạn tuyệt quan hệ, vì vậy bà từ chối tham dự đám giỗ đến đây. Bà nội bận rộn chuẩn bị lễ cúng cho con gái đã mất. Mọi người đều có thể nhìn ra bà cảm thấy có lỗi với con gái mình nên càng u sầu trong lòng hơn. Jeondu lo lắng nếu cứ tiếp tục như vậy Tae Kyung sẽ hoàn toàn mất đi vị trí của mình trong gia đình. Cô bất chấp sự ngăn cản của mẹ Tae Kyung kiên trì đưa con đi dự đám giỗ. Mẹ Tae Kyung đành đưa mẹ con Jeondu về nhà, sau đó lập tức liên lạc với Tae Kyung. Bà đem chuyện Jeondu đến nhà tham gia đám giỗ nói cho anh biết, cả gia đình quỳ lạy trước di ảnh dâu tây. Junha bày tỏ những lời chân thành với mẹ làm cho bà nội không thể không rơi nước mắt. Bà nội hy vọng sẽ thay thế con gái chăm sóc tốt cho cháu trai mình. Sau khi cả gia đình hành lễ với dâu tây, Jeondu đề nghị mình cũng phải hành lễ. Lúc này Tae Kyung vừa vặn bước vào nhà. Mọi người nghe Jeondu tuyên bố trước di ảnh của dâu tây mình là vợ của Tae Kyung. Con gái của cô không phải là họ của Junha mà là họ của mình. Tất cả mọi người ở đây vô cùng khiếp sợ. Không ai nghĩ đến Jeondu thể hiện ý của mình theo cách này. Jeondu nói xong những điều trong lòng liền cùng Tae Kyung mang theo đứa trẻ rời đi. Cả hai đã quyết tâm dù có khó khăn gì cũng sẽ cùng nhau vượt qua. Cách làm của Jeondu khiến Junha bất ngờ. Anh ta muốn bà ngoại đứng về phía mình giúp anh ta lấy lại quyền nuôi con. Bà nội khuyên Junha bình tĩnh lại. Trong đêm khuya, cháu gái nữ tu đã gọi điện cho bà ngoại của mình. Bà nghĩ cháu gái của bà đã bận rộn với công việc nên ngày giỗ của mẹ không xuất hiện. Trong thực tế Junha hoàn toàn không thông báo cho nữ tu chuyện này. Nữ tu cảm thấy Junha có điều gì đó giấu giếm mình nên ngay lập tức gọi cho Junha để biết mọi chuyện. Lúc này Junha đang nhìn kết quả từ phòng xét nghiệm và vô cùng hoảng hốt. Kết quả được thể hiện rõ ràng anh ta không có quan hệ huyết thống với bà Tae Kyung. Đầu tiên hắn nghi ngờ Sejin đã động tay động chân vào chuyện này. Nhưng đối mặt với sự nghi ngờ của Junha, Sejin vội vàng đi đến chỗ máy tính xem kết quả. Nhìn kết luận không có quan hệ huyết thống, Sejin cũng vô cùng kinh ngạc. Sejin khuyên anh nên tìm hiểu thêm chuyện này từ chị gái. Junha có chút do dự không dám hỏi, nếu anh ta thực sự không phải là cháu trai của bà thì mọi thứ sẽ trở nên khó khăn hơn. Junha phiền lòng vội vàng đuổi Sejin rời đi, hắn đến phòng chuẩn bị cho con gái suy nghĩ. Bà sẽ là người giúp hắn ta giành lại quyền nuôi con. Nếu hắn không phải là cháu của bà thì sẽ mất đi trợ thủ đắc lực này.
Junha đang lúc khó chịu thì chị gái đến thăm. Vì không thể gọi được cho Junha nên chị gái mới phải đến tận đây. Sau khi hỏi thăm Junha vài câu nhưng nữ tu nhận ra Junha có biểu hiện không đúng. Hắn đang cùng bực bội nói chuyện với chị gái cũng chỉ lấy lệ. Chị gái nhận thấy căn phòng đầy đồ dùng cho trẻ em. Nhưng Junha nói dối rằng con cái của một người bạn đã sống tạm ở trong nhà vẫn chưa chuyển đi hết. Hai chị em đã sống với nhau từ nhỏ, nữ tu vừa nhìn liền biết Junha đối với mình có điều giấu giếm. Nữ tu cảm thấy em trai mình có chút bất thường. Sự bất thường này dường như có liên quan đến gia đình bà ngoại. Vì vậy cô đến gặp bà ngoại hỏi tin tức. Hơn nữa khi cả gia đình lần đầu tiên nhìn thấy Junha, phản ứng quả thực có chút kỳ quái, không giống như cảm giác lần đầu tiên gặp mặt. Bà nội biết che giấu mọi chuyện cũng không phải là kế hoạch lâu dài, nên thú nhận với nữ tu bố ruột của con gái Jeondu là Junha. Anh ta đang tranh giành quyền nuôi con với Tae Kyung. Đối với vấn đề quyền nuôi con, Junha quyết tâm trở thành cháu ngoại của bà nội để cướp con gái với sự giúp đỡ của bà. Tae Kyung cũng nhìn ra mưu mô này của Junha, vì vậy anh định cùng hai mẹ con Jeondu di cư đến Canada để sống những tháng ngày tốt đẹp hơn. Mẹ Tae Kyung suy nghĩ thật lâu, mặc dù bà không nỡ từ bỏ con trai của mình, nhưng nếu đó là yêu cầu của Tae Kyung, bà sẵn sàng đồng ý. Thấy mẹ đồng ý, Tae Kyung thở phào nhẹ nhõm. Anh tiến lên để an ủi người mẹ đang khóc của mình. Trên đường trở về, Tae Kyung nắm tay mẹ hai mẹ con đi đến tiệm chụp ảnh để chụp bức ảnh chung của hai người. Trong khoảng thời gian Tae Kyung vắng nhà, nữ tu đến gặp Jeondu muốn biết ý định của cô ấy. Jeondu bày tỏ thái độ cô ấy sẽ nuôi dạy đứa trẻ với Tae Kyung. Nữ tu hiểu được tâm ý của Jeondu, cô bị kẹt ở giữa chắc hẳn vô cùng khó khăn. So với những khó khăn của mình, Jeondu lo lắng hơn cho Tae Kyung. Khi anh quyết định từ bỏ gia đình và di cư, nữ tu không ngờ sự xuất hiện của Junha đã làm rối tung cả gia đình nhà bà ngoại. Nữ tu không muốn Junha khuấy đảo mọi chuyện nên khuyên Junha nên từ bỏ quyền nuôi con. Junha không cam lòng, tại sao anh ta phải từ bỏ con của mình? Chẳng lẽ chỉ vì hắn không phải cháu ruột của bà? Biểu hiện ngạc nhiên của nữ tu càng khiến Junha hiểu được cô đã biết điều này từ lâu. Nữ tu thú nhận năm đó cha mẹ nhận nuôi Junha. Junha trách cứ chị gái không nói cho mình biết điều đó. Nhưng đối với chị gái, chuyện đó không quan trọng. Cô vẫn coi Junha là em trai cho nên mới không đề cập đến thân thế của hắn ta. Vì quan hệ huyết thống không quan trọng nên Junha vẫn quyết nhận mình là cháu ngoại của bà. Thấy Junha không chịu tỉnh ngộ, nữ tu quyết sẽ không để anh ta sai lầm một lần nữa. Nếu Junha tiếp tục gây họa cho gia đình Tae Kyung, nữ tu sẽ nói ra sự thật. Nhưng Junha vẫn quyết tâm giành quyền nuôi con nên mặc kệ những lời nói của chị gái mà rời đi. Junha đi đến trước mặt bố Tae Kyung tỏ thái độ anh ta chỉ muốn lấy lại quyền nuôi con. Chỉ cần Jeondu ngoan ngoãn giao đứa bé ra, anh ta sẽ biến mất khỏi gia đình này. Và Tae Kyung cũng không cần rời khỏi nhà. Còn Tae Kyung, anh đã cố tình bảo vệ đứa trẻ khỏi bị cướp đi, nên mới quyết định từ bỏ gia đình, mang theo mẹ con Jeondu ra nước ngoài. Tae Kyung đi tới trước mặt mẹ Jeondu, nói với bà chuyện mình cắt đứt quan hệ với mọi người trong gia đình. Mẹ Jeondu vô cùng xúc động, cũng vô cùng tức giận đối với Junha. Nếu không phải hắn xen ngang, mọi người không cần phải trải qua khó khăn này. Mẹ Jeondu muốn ngăn cản bà nội cho Junha vào nhà. Bà không thể trơ mắt nhìn Tae Kyung vì bảo vệ mẹ con Jeondu mà cắt đứt với gia đình. Nhưng Tae Kyung ngăn cản mẹ vợ. Trong thời gian này anh đều mệt mỏi về thể xác và tinh thần. Chỉ cần mẹ Jeondu đồng ý, quyết định của anh đã là điều tốt nhất cho anh và Jeondu. Cậu cùng Tae Kyung uống rượu, Tae Kyung uống nhiều liền đi đến nhà bà nội, làm náo loạn mọi người đang ngủ, bị anh đánh thức dậy đi ra phòng khách. Tae Kyung bày tỏ tình yêu với gia đình mình, anh ôm lấy anh rể viện trưởng. Tiếp theo lại muốn ôm anh trai nhưng bị anh ấy đẩy ra, cứ vậy anh bị hai người đẩy qua đẩy lại. Sau đó Tae Kyung uống thêm vài ly nữa với bố mình rồi anh đi đến phòng của bà nội ôm chặt lấy bà. Anh muốn tối nay ngủ cùng với bà cũng không ngăn cản để Tae Kyung ngủ trong phòng mình. Khi Tae Kyung ngủ say, bà nội ngồi một bên nhìn cháu trai và giúp anh lau tay. Bà đau lòng vì Tae Kyung bị buộc phải chia tay gia đình. Tae Kyung đang ngủ trong miệng không ngừng lẩm bẩm mình không muốn đi. Nghe được lời trong lòng Tae Kyung, bà liền tự trách mình và rơi nước mắt, bởi vì quyết định của bà mà khiến cháu trai thành như vậy. Ngày hôm sau, Tae Kyung tỉnh rượu phát hiện bà nội không còn ở bên cạnh nữa. Anh nhớ lại những gì đã xảy ra đêm qua, hận không thể tìm một khe hở mà chui vào. Trong khi đó, bà nội đi ra ngoài vào sáng sớm và đến nhà Junha. Bà đã đến thăm phòng trẻ sơ sinh được chuẩn bị trước của Junha. Sau đó nói ra những lời trong lòng bà, hy vọng Junha sẽ từ bỏ cuộc tranh giành quyền nuôi dưỡng Heno. Jeondu cũng được gọi về nhà. Trước mặt mọi người, bố mẹ đưa ra tuyên bố gạch tên Tae Kyung ra khỏi hộ khẩu. Hiện tại đó là cách duy nhất để giải quyết vấn đề. Vợ chồng Tae Kyung quyết tâm bảo vệ đứa trẻ, sống cuộc sống mà họ muốn. Đúng lúc này, tu sĩ đã đến thăm cả gia đình. Cô đã nhìn ra em trai Junha gây ra rất nhiều rắc rối cho gia đình Tae Kyung. Vì vậy có một số chuyện cô cần phải nói rõ ràng với mọi người. Trong khi đó, bà đang ở nhà ở Junha cũng cố gắng thuyết phục Junha từ bỏ quyền nuôi con. Dù sao Jeondu cũng là mẹ của đứa trẻ, cô ấy muốn cùng đứa bé và Tae Kyung sống chung. Dù Tae Kyung không có quan hệ huyết thống với bà, nhưng tất cả mọi người đã có nhiều năm ở bên nhau nên đã có rất nhiều tình cảm với nhau. Bà không thể cướp đứa bé khỏi Tae Kyung, cũng xin Junha đừng cố chấp. Nhưng Junha vẫn không thể chấp nhận đề nghị của bà nội. Anh ta và đứa bé mới là cha con có quan hệ huyết thống. Vì vậy anh ta không bao giờ để cho con gái mình sống với một người đàn ông khác. Lúc này bà nhận được một cuộc gọi từ bố Tae Kyung.
Nữ tu đã giải thích với mọi người chuyện Junha không phải em trai ruột của cô. Bà nội sợ đến run rẩy vì tin tức này. Bà hỏi Junha rốt cuộc có phải là cháu ruột của mình hay không. Nhưng không đợi Junha giải thích rõ ràng, bà nội đã tức giận đến ngất xỉu. Bố Tae Kyung nghe thấy tiếng la hét của Junha qua điện thoại, nhận ra rằng bà nội có vấn đề. Ngay lập tức đưa gia đình đến nhà Junha. Ngay sau đó gia đình Tae Kyung đưa bà nội đi. Bây giờ trong mắt bố Tae Kyung, Junha đã trở thành kẻ cố tình nói dối để tiếp cận mẹ mình. Junha tự biện minh cho mình chuyện này anh cũng chỉ mới biết gần đây. Lời giải thích của Junha càng khiến bố Tae Kyung tức giận hơn. Mọi người trở về nhà, nữ tu thấy bà trở về đã khóc đỏ mắt. Bà gọi cô ấy một mình vào phòng để hỏi chuyện. Trước mặt bà ngoại, nữ tu đã nói ra sự thật Junha là đứa con được mẹ nuôi khi nhỏ. Vào thời điểm đó Junha còn nhỏ nên không biết gì về chuyện này. Bố mẹ cũng coi anh như con ruột mà đối đãi. Sau khi bố mẹ qua đời, chị gái không muốn Junha buồn nên cũng giữ bí mật chuyện này. Nếu như không phải Junha muốn cùng Jeondu cướp đứa nhỏ làm cho gia đình Tae Kyung náo loạn như vậy, cô ấy sẽ không bao giờ chủ động nói ra bí mật. Sau khi nghe lời giải thích của cháu gái, bà chỉ muốn được yên tĩnh một mình. Nữ tu ra ngoài gặp các thành viên khác trong gia đình và xin lỗi mọi người một lần nữa. Cũng may đã xác nhận Junha và bà nội không có quan hệ huyết thống, nên Tae Kyung không cần phải gạch tên ra khỏi sổ hộ khẩu gia đình. Đây cũng chính là điều mà Jeondu hy vọng. Thấy bà nội không trả lời điện thoại, Junha trực tiếp đến nhà, quỳ gối bên ngoài cửa phòng bà nội khẩn cầu và gặp anh ta. Trong mắt mọi người ở nhà, Junha là một người đê tiện và vô sỉ. Junha thấy bà nội không để ý tới mình liền bất chấp mọi người ngăn cản, trực tiếp xông vào phòng bà nội. Sau đó quỳ xuống trước mặt bà nói lời xin lỗi với một thái độ cực kỳ chân thành. Lời còn chưa dứt đã bị mọi người kéo ra ngoài. Thái độ của Junha đối với gia đình Tae Kyung vô cùng thất vọng. Thì ra một khi không có quan hệ huyết thống, mọi người sẽ xử lý anh ta như rác rưởi. Junha nghiến răng nghiến lợi cảnh cáo mọi người. Anh ta sẽ không bao giờ đồng ý để Tae Kyung nhận nuôi con gái ruột của mình. Bà nội Tae Kyung suy nghĩ hồi lâu quyết định gặp mặt Junha. Junha cho rằng bà nội đã nghĩ thông suốt nên cố tình nhắc đến khoảng thời gian hai người gặp nhau. Hy vọng bà tha thứ cho mình và coi anh như người thân. Bà nội lắng nghe những lời Junha nói nhưng không có biểu hiện gì. Lần này bà nội đến gặp Junha là có mục đích khác. Bà gọi vợ chồng Tae Kyung đến cũng yêu cầu Junha từ bỏ quyền nuôi con. Bà hiểu vì tranh đoạt quyền nuôi con với Tae Kyung, Junha mới cố ý tiếp cận mình. Những người có hành vi sai trái như vậy không xứng đáng là bố của một đứa trẻ. Tuy anh ta xấu xa như vậy, bà nội cũng không cắt đứt quan hệ với Junha, mà sẽ ở bên quan tâm và chăm sóc anh ta, giúp anh ta thoát khỏi những tật xấu. Đồng thời hy vọng Junha sẽ giao đứa bé cho Tae Kyung. Bà nội một lòng bảo vệ Tae Kyung làm cho Junha rất thất vọng. Kể từ khi bà không đứng về phía mình, hắn cũng không cần bà trở thành người thân. Junha chỉ muốn có được quyền nuôi con, anh ta sẵn sàng trả tất cả mọi thứ cho điều này. Sự tùy hứng của Junha khiến bà nội cảm thấy đau lòng. Mặc dù vậy, bà vẫn sẽ không từ bỏ Junha. Vợ chồng Jeondu hiểu nỗi khổ của bà đối với Junha. Họ chỉ có thể chờ đợi một ngày nào đó Junha có thể hiểu được trái tim của bà nội. Trước mặt bà nội, vợ chồng Tae Kyung hứa sẽ không bao giờ đề cập đến việc nuôi dưỡng một lần nữa. Cả gia đình sẽ sống hòa thuận và hạnh phúc bên nhau. Các thành viên trong gia đình rất vui khi nghe tin. Bà nội cũng lấy lại tinh thần, chủ động xin lỗi gia đình. Gần đây vì chuyện của bà và Junha làm cho ngôi nhà bị trao đảo. Bây giờ bà chỉ muốn gia đình trở lại cuộc sống bình thường. Nghe vậy cả gia đình rất ủng hộ quyết định của bà nội. Trong buổi tiệc gia đình, mọi người quây quần bên nhau. Junha bỗng nhiên đi tới, đứng ngoài cửa nhà Tae Kyung. Hắn muốn gặp Jeondu lần cuối vì sắp rời khỏi Hàn Quốc. Junha khiêm tốn đi tới trước mặt Jeondu xin cô cho hắn gặp đứa trẻ lần cuối. Anh ta sẵn sàng từ bỏ quyền nuôi con và rời khỏi Hàn Quốc, chỉ cầu xin Jeondu có thể cho hắn một cơ hội ở một mình với đứa nhỏ. Yêu cầu của Junha khiến mọi người vô cùng kinh ngạc, không khỏi hoài nghi đối phương lại đang chuẩn bị kế hoạch ác độc gì đó. Tất cả đều kiên quyết từ chối yêu cầu của Junha. Anh ta tức giận muốn xông vào phòng để bế đứa trẻ đi, lại bị đám người Tae Kyung đuổi ra ngoài. Tae Kyung đem lời nói của Junha nói cho mọi người. Anh trai liền gọi điện cho luật sư, từ trong miệng đối phương biết được Junha quả thật đã từ bỏ quyền nuôi dưỡng. Nghe điều này cả gia đình cười lớn, tảng đá lớn trong lòng vợ chồng Tae Kyung rốt cuộc cũng được hạ xuống. Hai vợ chồng thấy lần này Junha thật lòng hối hận, nên do dự về việc có nên để Junha gặp đứa bé hay không, dù sao anh ta cũng là bố của đứa bé. Hai vợ chồng bàn bạc cả đêm, cuối cùng gọi cho Junha, họ đồng ý đưa đứa trẻ đến gặp Junha. Nhưng hai vợ chồng cần phải đi cùng con, thời gian cụ thể cũng phải được họ sắp xếp. Thấy vợ chồng Tae Kyung cảnh giác như vậy, Junha bất đắc dĩ đành phải đáp ứng điều kiện của hai người. Vợ chồng Tae Kyung cuối cùng đã buông bỏ cảnh giác với Junha và đưa đứa trẻ đến gặp anh ta. Trên đường đi, Jeondu tâm tình phức tạp. Một mặt cô cảm thấy may mắn vì sau ngày hôm nay cô không cần phải đối mặt với Junha nữa. Một mặt lại cảm thấy áy náy với Junha, chính cô ấy đã ngăn cản Junha và đứa bé. Tae Kyung ấm áp an ủi cô, nếu đứa trẻ muốn gặp cha đẻ sau này anh ta sẽ tuân theo mong muốn của đứa trẻ. Junha cố ý chọn một nhà hàng cao cấp để chiêu đãi vợ chồng Tae Kyung. Trong phòng ăn, Junha ở một bên chăm sóc đứa bé. Những động tác thuần thục khiến vợ chồng Tae Kyung kinh ngạc. Junha lúc này mới thẳng thắn nói mình vì ngày hôm nay mà đã đọc rất nhiều tư liệu nuôi dạy con cái. Vợ chồng Tae Kyung nhìn Junha thay đổi mà mỉm cười. Hai vợ chồng cảm ơn sự hy sinh của Junha.
cũng hứa sẽ thường xuyên chụp ảnh của đứa trẻ trong tương lai để gửi cho anh ta. Hôm nay Junha đến gặp vợ chồng Tae Kyung. Dù hai vợ chồng Tae Kyung không muốn nhưng Junha không ngừng hỏi thăm về đứa trẻ. Lần này hắn tới thật ra là muốn giúp Tae Kyung chuyện nhận nuôi đứa trẻ và để đứa trẻ cùng họ với Tae Kyung. Qua chuyện vừa rồi anh ta thấy mình không đủ điều kiện để trở thành một người cha luôn làm tổn thương đứa trẻ. Cuối cùng anh ta yêu cầu hai vợ chồng nuôi dạy con của mình. Nghe xong những lời chân thành của Junha, oán hận của hai vợ chồng đối với hắn nhất thời tan thành mây khói. Họ hứa sẽ nuôi dạy đứa trẻ một cách cẩn thận lớn lên, đồng thời cảm ơn Junha vì những nỗ lực của anh. Đêm đó hai vợ chồng đã báo tin tốt cho gia đình. Bà nội có một tâm trạng phức tạp liền hẹn Junha ra ngoài nói chuyện. Bà cảm ơn vì anh đã từ bỏ đứa nhỏ. Trước khi Junha rời đi, bà chân thành gọi anh là cháu ngoại. Cũng nói rằng từ bây giờ Junha mới là cháu trai duy nhất của bà ngay cả khi không có huyết thống. Junha khóc nức nở, bao nỗi đau và bất lực trong thời gian này đều theo nước mắt chảy ra ngoài. Bây giờ anh đã biết trên thế giới này mình không còn cô đơn nữa. Có bà ngoại ở phía sau ủng hộ anh cũng như là chỗ dựa của mình. Lúc này cả nhà đều trang điểm để chuẩn bị chụp ảnh gia đình. Trước khi chụp, Jeondu thông báo gia đình cô quyết định trở về nhà bà nội sinh sống. Jeondu rất vui, cuối cùng cô ấy cũng có thể cho đứa trẻ lớn lên trong một gia đình lớn hạnh phúc. Jeondu nghĩ đến chuyện sau khi hai vợ chồng chuyển nhà, mọi người trong gia đình có thể giúp chăm sóc con của mình. Cô muốn nhân cơ hội này để trở lại nơi làm việc theo đuổi cuộc sống của riêng mình. Tae Kyung đương nhiên là đồng ý. Không lâu sau, gia đình Tae Kyung chuyển về nhà bà ngoại. Mọi người tụ tập để chào đón gia đình họ. Khi đang nói chuyện vui vẻ, Jeondu tuyên bố cô sẽ tổ chức một đám cưới với Tae Kyung khiến cả nhà rất vui mừng. Hai người thương lượng rốt cuộc muốn mời ai làm chủ hôn cho họ. Jeondu lén tìm bà nội nhờ bà làm chủ hôn cho hai vợ chồng. Hơn nữa đối với trình độ tiếng Hàn của bà nội thì khen ngợi không ngớt. Bà nội cuối cùng cũng gật đầu đồng ý. Không ngờ Tae Kyung cũng gọi điện cho mẹ vợ và muốn bà làm chủ hôn cho hai vợ chồng. Mẹ Jeondu sảng khoái đáp ứng. Cứ như vậy hai người vì muốn cho đối phương sự ngạc nhiên mà bí mật che giấu điều đó. Hôm nay hai người cùng nhau đi thử áo cưới. Lúc này hai vợ chồng cùng nhận được một cuộc điện thoại. Hai vợ chồng xích mích vì người làm chủ hôn cho mình. Hai người cứ thế cãi nhau như là trẻ em lên ba vậy. Trước mặt con mà bố mẹ cũng giận dỗi nhau cho được. Đứa bé khóc lớn, lúc này họ mới biết là mình đã làm sai, vội vàng xin lỗi con. Cùng lúc đó họ mới nhận ra người chứng hôn có hay không cũng đâu có quan trọng. Quan trọng là gia đình họ có nhau, bố mẹ hai bên lên sân khấu là được rồi. Sejin bây giờ cũng cảm thấy chuyện được gả vào nhà hào môn cũng không còn quá quan trọng nữa. Thời gian qua cô đã làm tổn thương hai vợ chồng nhiều rồi. Cô xin lỗi vì những gì mình đã làm khiến họ bị tổn thương nặng nề. Hai vợ chồng cũng không để bụng, tha thứ cho Sejin, chúc cô sau này sẽ tìm được hạnh phúc riêng của mình. Đêm đó Jeondu trở về nhà mẹ đẻ để ngủ. Hai mẹ con trong lúc trò chuyện, Jeondu nói chuyện người chủ hôn cho mẹ biết. Mẹ Jeondu lập tức ngồi dậy nghiên cứu lời chúc cả đêm. Ngay cả khi đến địa điểm đám cưới, bà vẫn ôn lại lời chúc mãi cho đến khi các vị khách đến bà mới vội vàng đi đón. Đám cưới bắt đầu, Jeondu kéo Tae Kyung lên sân khấu. Trải qua biết bao nhiêu khó khăn vất vả, cuối cùng họ cũng đã là của nhau. Dưới sự chúc phúc của cả nhà, hai vợ chồng nở nụ cười rạng rỡ hạnh phúc. Một năm sau, Jeondu trở lại lớp học tiếp tục giảng dạy cho trẻ em. Tan ca, hai vợ chồng cùng tới gặp Junha. Anh chàng này mới về nước chưa được bao lâu. Hóa ra lần này Junha về là để thực hiện lời hứa một năm trước. Anh làm các thủ tục để Tae Kyung chính thức làm cha của đứa trẻ. Vậy là Junha đã không nói dối. Vợ chồng Tae Kyung mời cả gia đình cùng ăn mừng. Trong phòng ăn, đứa bé lần đầu tiên mở miệng gọi Tae Kyung là bố khiến Tae Kyung vô cùng kích động. Các thành viên trong gia đình đều cảm thấy hạnh phúc cho Tae Kyung. Họ nhao nhao tiến lên bảo đứa bé mau gọi tên của mình đi. Ăn xong, hai vợ chồng Tae Kyung cùng ra ngoài đi dạo. Tae Kyung cảm ơn vợ vì khoảng thời gian qua đã đồng hành cùng anh. Hai vợ chồng ôm nhau tình cảm dưới ánh chiều tà. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.